Tôi bị vứt bỏ trong đống rác hôi thối. Mẹ ruột lại không chịu bỏ tiền thuốc men. Tôi hết lòng lấy lòng gia đình hừ. Thế mà lại trở thành người ngoài bị ghét bỏ nổi tiếng trong khu nhà ở. Tình yêu của cha mẹ đều dành cho cháu gái Mạnh Tử Hàm. Các em trai chưa bao giờ gọi tôi là chị gái. Mang theo đầy lòng hận thù, nhắm mắt rồi mở mắt ra. Thế mà lại quay về ngày trở lại Diệp gia. Kiếp này, tôi sẽ lạnh lùng xé nát những điều giả dối. Cái nhà này, tôi không cần nữa. Đứa nhỏ nhà ai lại đứng giữa trời mưa thế này? Mau về nhà đi. Lạnh thế này. Một người phụ nữ trung niên cầm ống bước đến chỗ Diệp Linh Thần và nhận ra cô bé Từ Ngọc Như, cán bộ công đoàn nhà máy, sống ở tầng trên nhà cô. Kiếp trước không ít lần trách mắng cô bé không hiểu chuyện. Dì ơi, cháu là con gái lớn của Diệp Chính Hoa. Tôi là Diệp Linh Thần. Tôi không biết nhà mình ở đâu. Con gái lớn của Diệp Chính Hoa, chủ nhiệm phân xưởng lò chuyển. Là đứa được nuôi ở quê đó à? Cháu về rồi à? Bố cháu quên để đón cháu rồi. Cháu tự hỏi đường từ bến xe khách đến đây. Quên đón cháu ư? Không thể nào, chắc chắn là hai người đi lạc nhau rồi. Việc lớn thế này sao dám quên được chứ? Dì đưa cháu về nhà. Nhìn cái mặt nhỏ này lạnh cống kia. Cháu cảm ơn dì ạ. Diệp Linh Thần cúi đầu đi theo. Cô ấy đương nhiên biết nhà ở đâu. Kiếp trước cô ấy đã khóc ở nhà ga. Đợi đến 9 giờ tối, Diệp Chính Hoa mới lề mề đến. Ngược lại còn trách mắng cô ấy. Lần này cô ấy trực tiếp tìm đến tận nhà. Từ Ngọc Như vừa dẫn Diệp Linh Thần lên lầu, vừa hỏi thăm chuyện của cô ấy ở quê. Diệp Linh Thần chẳng giấu giếm gì, kể hết tốt tuồn tuột. Mẹ cô Mạnh Tuyết Vân vì công việc mà bỏ cô ấy lại cho bà nội. 17 năm sau, tháng trước bà nội cô ấy mất. Họ lo liệu xong tang lễ rồi bỏ đi, để cô ấy tự đi xe đến Giang Thành. Từ Ngọc Như nghe xong chỉ biết thở dài. Chuyện này người trong thành phố ít nhiều đều biết. Mạnh Tuyết Vân bỏ con gái ruột ở quê, không ngó ngàng gì, nhưng lại nuôi cháu gái nhà ngoại bên mình như con gái ruột. Hai người bước lên tầng 2, Từ Ngọc Như chỉ vào một căn nhà trong số đó. Đây là nhà của cháu đó. Đứng ở cửa có thể nghe rõ tiếng nói cười vui vẻ trong nhà. Mùi thịt dê hầm thơm lừng thoát ra từ khe cửa, bay khắp hành lang. Bố mẹ cháu biết cháu sắp về, nên đặc biệt hầm thịt dê chờ cháu đấy. Hôm nay trời lạnh thế này, ăn vào là ấm hết người. Tiểu Mộng. Cửa mở rất nhanh. Diệp Chính Hoa xuất hiện ở cửa, mặt đầy nụ cười. Từ Ngọc Như, vừa hay nhà chúng tôi tối nay ăn lẩu dê. Cô vào ăn một chút nhé. Ông ơi, ông ở nhà sao? Không đi đón con gái mình à? Diệp Chính Hoa cũng nhìn thấy Diệp Linh Thần, đờ người ra. Tiểu Thần, con đã về. Bố quên mất, bố cứ thấy có việc gì đó chưa làm. Thì ra là chuyện này. Chuyện lớn thế này sao bố lại quên được? Bố làm người lớn kiểu gì vậy? Bà vứt một đứa con gái lớn như vậy ở nhà ga, cũng không sợ bị người ta bắt cóc mất sao? Lúc này, Mạnh Tuyết Vân và hai đứa con trai sinh đôi của bà ta là Diệp Lâm Nam, Diệp Lâm Bắc cùng với cháu gái Mạnh Tử Hàm xuất hiện ở cửa. Mạnh Tử Hàm là con gái của Mạnh Chí Quân, em trai của Mạnh Tuyết Vân. Mạnh Chí Quân mở miệng là mắng vợ mình, giơ tay là đánh. Vợ anh ta không chịu nổi, sau khi sinh Mạnh Tử Hàm, không lâu sau liền bỏ đi theo người khác. Mạnh Chí Quân đem con gái gửi cho Mạnh Tuyết Vân, tuyên bố là đi tìm vợ. Từ đó đi thì bặt vô âm tín. Diệp Linh Thần nhìn Mạnh Tuyết Vân trẻ trung xinh đẹp, nhớ lại kiếp trước lúc hấp hối, bà ta đứng trước giường bệnh của mình với vẻ mặt hiền thục tuyên bố: chúng tôi không có tiền, quyết định từ bỏ điều trị. Dù có cứu sống được thì giờ nó cũng chỉ thế này thôi. Không có chút chất lượng cuộc sống nào thì còn ý nghĩa gì nữa. Nếu con bé hận thì cứ hận tôi đi. Chỉ cần con bé không phải chịu tội nữa, tôi không sợ bị con bé hận. Tôi làm như vậy là vì tốt cho con bé. Lúc đó, con bé đâu phải hết cách cứu. Chỉ là Mạnh Tuyết Vân thả cho Mạnh Tử Hàm tiền làm của hồi môn, chứ không muốn cứu con gái ruột của mình. Tiểu Thần về rồi, con quên con bé rồi. Các người thật là hồ đồ. Con gái của mình mà không quan tâm chút nào. Bên ngoài nguy hiểm lắm. Một cô gái lớn như vậy, lại còn xinh đẹp thế kia. Các người không nói là đích thân đi đón ở dưới quê. Lúc về ít nhất cũng nên đi sớm. Ra ga đợi. Mạnh Tuyết Vân, Tiếu Long Giang nhất thời không biết đáp lời. Bản thân Từ Ngọc Như vốn dĩ đã lắm lời, nói cô ấy là một cái la phường cũng không quá lời. Hôm nay để Từ Ngọc Như bắt gặp chuyện này rồi, ngày mai chắc chắn sẽ lan truyền khắp nơi. Cô ơi, chị cả không phải đã nói với chú là ngày mai mới về sao? Chắc chắn là cô ấy tự nhớ nhầm thời gian thôi. Đúng, chúng tôi đều tưởng là ngày mai. Linh Thần, con nhớ nhầm rồi phải không? Cô ấy nhìn chằm chằm vào con gái mình, ánh mắt mang theo sự cảnh cáo. Diệp Linh Thần cười lạnh trong lòng, lại muốn cô ấy gánh tội thay. Kiếp trước, cô ấy ngu ngốc chịu mọi lỗi lầm, cuối cùng lại trở thành kẻ bị cả khu khinh ghét nổi tiếng. Kiếp này, đừng hòng. Không phải đâu mẹ. Con rõ ràng đã nói rõ với bố là hôm nay về mà. Tôi còn hỏi anh ấy có cần xin nghỉ phép ở nhà máy không? Anh ấy nói không cần, đi sớm một chút là được. Lại nói dối. Sao con không bỏ được cái tật đó? Chị Tư ơi, đứa trẻ này cứ thích nói dối. Ở quê bị nuông chiều hư rồi. Diệp Linh Thần cười khẩy trong lòng. Đây chính là mẹ ruột của cô ấy. Trước mặt người ngoài lại bịa chuyện, làm hỏng danh tiếng của con gái mình. Mặt không đổi sắc chút nào. Không có ai dạy tôi không được nói dối. Những gì tôi nói đều là sự thật. Chị cả lần này thật sự là chị nhớ nhầm rồi. Tất cả chúng tôi đều biết chị sẽ về vào ngày mai.
Chị Từ ơi, thật sự không phải chúng tôi quên đâu, là Linh Thần nhớ nhầm thời gian. Đúng vậy, chúng tôi cũng biết chị cả sẽ về vào ngày mai. Không sao, không sao, về là tốt rồi. Tiểu Trần mau vào nhà cho ấm. Diệp Chính Hoa cũng phản ứng lại, vươn tay kéo Diệp Linh Thần. Tiểu Trần đừng đứng ngoài đó, mau vào ăn cơm đi. Tôi đưa người đến rồi đi đây. Cháu cảm ơn gì? Từ Ngọc Như rời đi, trên mặt Diệp Linh Thần, nụ cười thận trọng cũng biến mất. Cô tự mình đi vào nhà, không thèm để ý đến gia đình này. Diệp Chính Hoa sờ sờ áo khoác bông của cô, mềm ướt sũng hết rồi, mau cởi ra đi. Diệp Linh Thần gật đầu, đặt ba lô xuống đất. Vừa mới cởi áo khoác bông ra thì nghe thấy tiếng Mạnh Tuyết Vân hét chói tai. Giờ quá đừng có vứt lung tung. Mạnh Tuyết Vân xông đến dùng hai ngón tay, nhấc chiếc áo bông lên rồi chạy thẳng vào nhà vệ sinh. Chị ơi, sao chị không đổi dép? Cô cả vừa mới lau nhà xong, giờ hết rồi. Mạnh Tuyết Vân vừa ném quần áo vào chậu, quay mặt lại nhìn thì lại hét lên. Tôi vừa mới lau nhà xong, người lớn thế này rồi, sao không biết trân trọng thành của lao động của người khác chứ? Diệp Chính Hoa thở dài một tiếng, lấy từ tủ giày ra một đôi dép bông mới đưa cho Diệp Linh Thần. Đôi dép mới, cái đó là tôi mới mua đấy. Đừng đi đôi đó, đi đôi này. Đây chính là mẹ ruột của không hỏi lấy một câu mình có lạnh không, ngược lại còn xót xa đôi dép. Diệp Linh Thần cảm thấy nhó lòng, nhưng lại cứ thế đi đôi dép mới vào. Mọi người xem này, mọi người xem này. Nó coi lời tôi nói như không khí, một câu cũng không chịu nghe. Vừa nãy cũng nói một câu là nhớ nhầm thời gian thì sao chứ? Nhất định phải tranh cho bằng được phần thắng. Bố con mất mặt trước người ngoài thì có ích gì cho con? Mẹ muốn con nói dối sao? Nói dối, con đến đây hôm nay, làm người phải thành thật, không thể nói dối. Mạnh Tuyết Vân bị nghẹn họng không nói nên lời. Mạnh Tử Hàm vội vàng hòa giải. Di cả đừng giận, ăn cơm thôi, vẫn là Tiểu Hàm hiểu chuyện nhất. Hôm nay nếu không có con nói giúp thì mặt mũi của dì cả đã mất hết rồi. Diệp Linh Thần không thèm để ý nữa, ánh mắt cô ấy rơi vào giữa bàn ăn. Trên tô canh thịt dê bốc khói nghi ngút. Kiếp trước khi cô ấy về nhà thì chỉ còn lại mì chay. Lần này cô ấy tuyệt đối không khách sáo. Cô ấy cứ thế cầm bát đũa ngồi xuống ăn ngay. Mạnh Tuyết Vân nhìn thấy thịt dê nhanh chóng vơi đi, tức đến nghiến răng. Đúng là chẳng coi mình là người ngoài. Mẹ con chưa ngồi xuống đã ăn trước rồi. Con là con gái của mẹ, sao lại là người ngoài chứ? Con đương nhiên không phải người ngoài. Con cũng ngồi xuống ăn đi, canh nguội rồi thì đổ đi. Mẹ không có đứa con gái vô phép tắc như con. Bố mẹ còn chưa ngồi xuống con đã ăn trước rồi. Mẹ không nhận con nhận mẹ. Mẹ có vô phép tắc đến mấy, con cũng không ghét bỏ. Diệp Linh Thần không hề lay chuyển, ăn rất ngon lành. Ba đứa trẻ cố ý tránh xa cô ấy. Cô ấy cũng chẳng bận tâm chút nào. Tiểu Hàm, mau ăn đi, không ăn nữa là hết đấy. Cái đồ ăn như thổ phỉ kia, 8 đời chưa được ăn thịt à? Mẹ không biết nó sống ở quê như thế nào à? Con ăn thịt mà mẹ sót à? Con không phải con ruột của mẹ sao? Đồ ích kỷ, không hiểu chuyện. Mẹ thà chưa từng sinh ra con. Diệp Linh Thần khẽ cười, không nói gì nữa. Cô ấy tự mình ăn no uống đủ, rồi đứng dậy. Bố, con ăn no rồi, con đi ngủ trước đây. Con đi đâu cơ? Mạnh Tuyết Vân thấy Diệp Linh Thần đi thẳng vào phòng. Sắc mặt cô ta thay đổi, theo sau cô ấy, xông vào. Ngủ ư, đây là phòng của Tiểu Hàm. Con không được ngủ ở đây, hôm nay con ngủ ghế sofa. Bố con có thể được chia căn nhà này, là vì có con gái là tôi đây. Người ngoài còn có thể ngủ, tại sao con lại không được ngủ? Theo chính sách của nhà máy thép, Diệp Chính Hoa có con khác giới, mới được phân phối căn hộ 3 phòng ngủ. Căn phòng này chính là điều cô ấy đã phải chờ đợi từ kiếp trước. Cô ấy đã ngủ trên ghế sofa suốt 1 năm, cô ấy tuyệt đối sẽ không nhượng bộ. Con vừa về nhà đã tính toán đến chuyện nhà cửa rồi sao? Chúng tôi còn chưa mất đâu. Con chỉ muốn ngủ ở phòng này thôi không được sao? Không được, đây là phòng của Tiểu Hàm. Con bé ngủ rất thính, không thể ở chung với người khác được. Hôm nay con cứ ngủ tạm trên ghế sofa một đêm đã. Mọi người trong nhà vẫn đang ăn cơm mà. Con có thể đi ngủ được không? Họ ăn cơm thì có thể ăn được bao lâu chứ? Con không thể đợi một lát rồi hẵng ngủ sao? Không được, sáng sớm con đã thức dậy trước 5 giờ. Đi bộ ra thị trấn, rồi ngồi xe buýt đến huyện. Rồi từ huyện lại ngồi xe 8 tiếng đồng hồ mới đến đây. Tôi buồn ngủ lắm, rất muốn ngủ. Chỉ còn một chút nữa thôi, trễ hơn nữa là tôi buồn chết mất. Đây không phải nhà của tôi sao? Tôi mệt rồi, nằm một chút cũng không được à? Tôi đã nói là ra ghế sofa mà ngủ. Đừng có giở trò với tôi. Gì mà nhà của mày? Đây là nhà của tao và ba mày. Còn căn phòng này là của Tiểu Hàm. Tôi sẽ ra ngoài hỏi mọi người xem căn phòng này có phải của Tiểu Hàm không? Và tôi có phải không được ở không? Cô ấy cứ cãi lại từng lời. Mạnh Tuyết Vân vốn đã rất tức giận, giờ thấy cô ta còn dám tìm người đòi công bằng. Cơn giận càng bốc lên ngùn ngụt. Bà ta không thể kiểm soát được nữa, giơ tay lên, chát một tiếng giòn tan. Trong phòng đột nhiên im lặng như tờ. Mặt Diệp Linh Thần đau rát, mắt cô ấy ứa nước. Mạnh Tuyết Vân nhìn lòng bàn tay tê dại của mình, hơi hối hận. Không nên mất bình tĩnh trước mặt con cái. Nhưng bà ấy thật sự không thể chịu nổi sự cãi lại của con bé này. Mẹ à, dù mẹ không nuôi dưỡng con, nhưng dù sao mẹ cũng đã sinh ra con. Cái tát này coi như con trả lại mẹ. Sau này con không nợ mẹ nữa. Mẹ mang thai con 10 tháng, một cái tát là xong sao? Không dễ dàng như vậy đâu. Bà ấy lại giơ tay định tát tiếp. Diệp Chính Hoa kịp thời chạy đến, nắm chặt lấy cổ tay bà ấy. Tiểu Mộng, bình tĩnh lại, đừng quá kích động.
Tiểu Thần còn nhỏ, dạy bảo từ từ thôi, đây là con gái của chúng ta mà, đây là con quỷ đòi nợ. Gia đình chúng ta đang yên bình. Nó vừa về đã khiến nhà cửa gà bay chó chạy, tôi không có phúc lớn đến vậy. Không thể làm mẹ nó, cút ngay. Thôi được rồi, bớt giận đi, Tiểu Thành. Con đang làm gì vậy? Sao con lại nói chuyện với mẹ như vậy? Trong mắt con còn có người lớn không? Diệp Linh Thần cụp mắt xuống, không còn biện bạch nữa. Cái tát này đã hoàn toàn đánh tan tia hy vọng cuối cùng trong lòng cô. Đợi làm xong thủ tục chuyển trường, cô sẽ rời khỏi căn nhà này. Diệp Chính Hoa thấy Diệp Linh Thần cúi đầu thuận theo không cãi lại, tưởng mình đã áp chế được cô nên rất hài lòng. Có gì thì không thể nói chuyện tử tế với mẹ con sao? Cứ phải so đo từng chút một. Cứ nói là căn phòng này là của chị làm vậy không phải là làm tổn thương chị người khác sao? Chị ích kỷ quá rồi, quá không nghĩ cho người khác. Mẹ đã nói với chị rồi mà, chị Tiểu Hàm ngủ không sâu giấc, không thể ở chung với người khác được. Sao chị không thể thông cảm một chút chứ? Vậy các người ngủ sofa đi, nhường phòng cho cô ta. Làm sao được chứ? Hai đứa tôi ngủ sofa kiểu gì được chứ? Chị chẳng giống một người chị cả gì cả, chỉ biết nghĩ cho bản thân. Các người không làm được thì đừng có đến đây mà yêu cầu tôi. Linh Thần, con thật là vô lý. Chúng ta đều là người một nhà, nên... Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc tranh nhau chỉ trích Diệp Linh Thần. Mạnh Tử Hàm lau nước mắt, tủi thân ngắt lời họ. Tiểu Nam, Tiểu Bắc, đừng nói nữa, cháu ngủ sofa, nhường phòng cho chị cả. Cháu không sao đâu, cháu sẽ từ từ quen thôi. Mọi chuyện giải quyết xong rồi, cô ta sẽ dọn ra ngoài. Diệp Linh Thần quay người đi đến cạnh giường, nhanh nhẹn cuộn chăn, gối trên giường thành một cuộn, rồi nhét thẳng vào tay Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm trừng mắt nhìn chiếc chăn trong tay, ngây người. Chuyện này không giống như cô ta tưởng tượng chút nào. Cô ta mới không muốn ngủ sofa, mọi người đều ngồi trên đó. Bẩn lắm, không được. Mình lớn như vậy rồi mà. Ngủ ở phòng khách thì ra thể thống gì, đúng là không phù hợp lắm. Bác ơi, cứ để cháu đi ngủ đi ạ. Cháu không sao đâu, mọi người đừng vì cháu mà cãi nhau. Con xem Tiểu Hàm kìa, rồi nhìn con xem, trông ra thể thống gì. Bà con đã dạy con thành ra thế này sao? Chỉ biết nghĩ cho bản thân, càn rỡ, vô lý. Diệp Linh Thần trong lòng không hề gợn sóng, mặc cho bà ta mắng chửi, đi đến trước tủ quần áo, lấy ra chiếc chăn ga mà Diệp Chính Hoa đã mang đến cho cô, rồi trải chăn ra giường. Nói nhỏ thôi, hàng xóm sẽ nghe thấy mất. Con bé vừa mới về đã làm ầm ĩ thế này, ảnh hưởng không tốt. Thôi đi, đừng nói nữa. Hôm nay con ngủ cùng Tiểu Hàm, tôi ngủ sofa. Không sao đâu. Dương ơi, cháu ngủ sofa là được rồi. Dì cả ơi, dì giúp cháu trải giường đi. Được rồi, dì cả sẽ giúp cháu trải. Giường vừa trải xong không kém gì giường của chú gì đâu. Cứ để cái con bé đó một mình trong phòng này đi, xem nó có hổ thẹn không. Mạnh Tuyết Vân liếc nhìn Diệp Linh Thần một cái đầy tức giận, rồi dẫn mọi người rời đi. Mạnh Tử Hàm quay đầu, nhìn chằm chằm bóng lưng bận rộn của Diệp Linh Thần, nụ cười biến mất, ánh mắt lạnh lùng. Diệp Linh Thần, cô có bản lĩnh thì cứ ở đây mãi đi, đừng có chuyển ra ngoài. Khi Diệp Linh Thần trải giường, cảm nhận được ánh mắt lạnh lùng của Mạnh Tử Hàm. Cái nơi quỷ quái này, ở thêm một khắc cũng thấy ngạt thở. Chỉ cần 3 ngày làm xong thủ tục chuyển trường là con sẽ dọn đi. Con ơi, giường đã trải xong rồi, lại đây bố có chuyện muốn nói với con. Diệp Linh Thần trong lòng đã hiểu rõ, lại sắp bắt đầu màn thuyết giáo bề trên đó rồi. Kiếp trước cũng vậy, bố mẹ một người đóng vai hiền, một người đóng vai ác, khiến cô ấy cam tâm tình nguyện hy sinh cho gia đình. Con à, bố biết con đang oán trách bọn bố, đã bỏ mặc con ở nông thôn, không quan tâm. Nhưng bố mẹ cũng không muốn như vậy. Khi ấy điều kiện gia đình không tốt, nếu bọn bố mẹ đưa con theo bên mình, thì không thể nào làm việc được, cũng không thể chăm sóc tốt cho con. Giờ con đã lớn rồi, càng nên hiểu chuyện hơn. Đừng tranh giành với các em trai em gái, đừng đối đầu với mẹ con, hãy làm gương tốt cho các em. Thấy Diệp Linh Thần luôn cúi đầu không nói lời nào, Diệp Chính Hoa thầm nhíu mày, đứa trẻ này sao lại không dễ lay chuyển như trước nữa rồi? Rốt cuộc là ai đã dạy hư con bé vậy? Diệp Linh Thần vẫn luôn im lặng, cái gì mà thịt dê hầm chào đón cô chứ? Gia đình này căn bản không biết hôm nay cô về. Lời nói dối thốt ra từ miệng cha thật nực cười. Lát nữa con đi xin lỗi mẹ đi. Hạ giọng xuống một chút, nói rằng vừa nãy con không hiểu chuyện đã cãi lại mẹ. Đều là người một nhà mà, không cần thiết phải làm căng thẳng đến mức này. Tốt, Diệp Linh Thần cười lạnh trong lòng. Ông ấy còn có chuyện muốn nhờ cô, bây giờ không phải lúc cứng đôi cứng. Cha, khi nào cha đi làm thủ tục chuyển trường cho con? Thứ hai đi nhé, con cứ yên tâm, chắc chắn sẽ cho con đi học. Mẹ con chỉ là khẩu xà tâm Phật thôi. Nói đến chuyện chuyển trường, bà ấy là người tích cực, đã tìm hiểu kỹ quy trình rồi. Nhưng nếu cháu làm phật lòng cô ấy không đồng ý cho cháu đi học, thì cô cũng không giúp được. Cháu tự cân nhắc đi. Diệp Linh Thần, đúng vậy. Bây giờ điều quan trọng nhất là làm thủ tục chuyển trường để thi đại học. Không cần thiết phải vì mấy chuyện nhỏ mà trở mặt với Mạnh Tuyết Vân. Xem ra mình phải nhẫn nhịn qua 3 ngày này là ổn. Sau này sẽ không như vậy nữa. Tài liệu của cháu đâu, mang đến chưa? Mang rồi, ở trong ba lô. Vậy được rồi, cô đưa cháu đến phòng giáo vụ. Cháu là người có hộ khẩu thường trú, không thành vấn đề. Ban đầu là mẹ cháu nghĩ chu đáo, đã chuyển hộ khẩu của cháu lên đây trước. Nếu không thì làm thủ tục sẽ rắc rối lắm. Trên đời này không có cha mẹ nào sai cả. Diệp Linh Thần thấy anh ta lại bắt đầu lải nhải không ngừng. Con không muốn nghe nữa, bố. Con đã lâu rồi không tắm. Con muốn đi tắm rồi ngủ. Đi, con có biết nhà tắm công cộng ở đâu không? Con biết, lúc con đến đã thấy rồi. Vậy được,
để bố đi lấy về tắm cho con. Anh ta vừa cầm đồ ra khỏi cửa, Mạnh Tử Hàm liền kéo kéo vạt áo của Mạnh Tuyết Vân. Nó đi tắm làm gì? Tắm rửa không phải là để ngủ sao? Con nhỏ này suốt ngày chỉ biết bày mưu tính kế. Mình vừa rồi không giữ được bình tĩnh đã tát nó một cái. Thế là nó nóng lòng đi ra ngoài cho mọi người xem rồi. Mẹ để nó ra ngoài làm gì? Mặt nó như vậy, người khác nhìn thấy sẽ nghĩ thế nào? Con đi tìm chú nó. Để mẹ đi, mẹ nói chuyện với chị cả dễ hơn. Để Tiểu Hàm đi. Lỡ mà cô đi, lỡ con bé đó ra ngoài làm loạn thì sao? Có Tiểu Hàm ở đây mà, chẳng ai tin con bé đó đâu. Cháu đi đây. Đi chậm thôi, coi chừng té. Nhìn bóng Mạnh Tử Hàm, Mạnh Tuyết Vân không kìm được tiếng thở dài. Con xem Tiểu Hàm nó chu đáo, hiểu chuyện biết bao nhiêu. Sao con bé đó không học hỏi nó một chút đi? Diệp Linh Thần đi về phía nhà tắm. Đến nhà tắm phải đi qua con hẻm nhỏ trong sân. Cô cố tình không che ông. Bây giờ khuôn mặt này càng sưng đỏ hơn. Khá nhiều hàng xóm đều chú ý đến khuôn mặt của cô gái lạ với vết tát rõ ràng. Diệp Linh Thần không hề né tránh, ngược lại còn ngẩng cao mặt hơn. Ngày mai đợi tin đồn của Từ Ngọc Như Lan truyền ra, Mạnh Tuyết, mặt nạ người mẹ dịu dàng của Mạnh Tuyết Vân nên được gỡ xuống rồi. Diệp Linh Thần, đứng lại. Diệp Linh Thần quay đầu lại, liền thấy Mạnh Tử Hàm vội vàng chạy tới từ phía sau. Nếu không phải sợ vết tát trên mặt Diệp Linh Thần khiến người khác bàn tán, liên lụy đến mình, cô ta đã chẳng muốn đuổi theo trong cái lạnh này. Cô ta thực sự rất ghét cái đồ nhà quê này. Chị Cao, Dượng có việc gấp tìm chị. Về nhà trước đi. Có thể có việc gì gấp chứ? Đợi tôi tắm xong rồi về nhà nói. Tắm rửa, mày chỉ biết tắm rửa thôi. Đứng lại, không được đi. Lúc này, Diệp Linh Thần thấy vài bóng người quen thuộc bước tới, lập tức đổi sang vẻ mặt tủi thân. Tiểu Hàn, con biết mọi người ghét con là người nhà quê, làm mất mặt mọi người. Nhưng con chỉ đi nhà tắm công cộng để tắm thôi, sẽ không gây ra rắc rối đâu. Đừng mắng con mà. Mạnh Tử Hàm còn chưa kịp phản ứng, Phùng Lâm Lâm, con gái chạy tới như vỗ tay cô ta ra. Thiếu niên dẫn đầu chính là Cố Nhất Phi, bạn học cùng lớp. Cha của Cố Nhất Phi là giám đốc nhà máy sản xuất thép ở Giang Thành, gia thế rất tốt. Thêm vào đó, cậu ta học giỏi lại đẹp trai, nên rất được yêu thích ở trường. Cô gái đi bên cạnh Cố Nhất Phi là lớp trưởng học tập của lớp họ, Lâm Tiểu Quyên. Cô ấy cũng có thiện cảm với Cố Nhất Phi. Còn cô gái bước tới vỗ Mạnh Tử Hàm chính là cán bộ công đoàn đã đưa Diệp Linh Thần về nhà trước đó. Con gái của Từ Ngọc Như, ngồi cạnh Phùng Lâm Lâm chính là Quan Minh Hạo. Tiểu Quyên, Lâm Lâm, các cậu hiểu lầm rồi. Đây là chị họ mình, mới từ quê về. Từ quê về thì sao chứ? Cậu có thể bắt nạt người ta à? Con đánh người ta ra nông nỗi này. Đúng vậy, còn không cho cậu ấy đi tắm. Tụi tớ nghe rõ một rồi đó. Người ta mới là con gái ruột của nhà họ Diệp. Sao? Thấy con gái ruột của người ta trở về là hoảng sợ rồi chứ gì? Không phải tôi đánh cậu ấy. Vừa về đã chọc chú tức giận, nên chú mới đánh cậu ấy một bạt tai. Tôi sợ cậu ấy xảy ra chuyện nên mới đặc biệt chạy ra đuổi theo cậu ấy. Nói xong, cô hơi ngẩng mặt lên, bất lực nhìn về phía Cố Nhất Phỉ. Diệp Linh Thần đương nhiên nhìn thấy hành động của hai người, khẽ cười lạnh một tiếng. Lại muốn như kiếp trước, đảo lộn trắng đen để có được thiện cảm của Cố Dĩ Phi, không dễ thế đâu. Chẳng phải cô giỏi diễn kịch sao? Tôi cũng vậy, không phải như thế. Tôi không nói dối. Tiểu Hàn, cậu đừng ghét bỏ tôi dơ bẩn, tôi sẽ đi tắm ngay. Tắm rồi sẽ không còn giờ nữa, cậu đừng bảo mẹ đuổi tôi đi. Đừng sợ, con mới là con gái của Diệp gia, không ai có thể đuổi con đi. Từ Hàm, có chuyện gì vậy? Giống như kiếp trước, hắn ta luôn ra vẻ công bằng, vô tư, thích đứng ra làm chủ công bằng. Chỉ là tại sao không đến hỏi tôi, người bị bắt nạt này, mà lại đi hỏi Mạnh Tử Hàm? Chẳng lẽ có ai lại tự động thừa nhận mình đã ức hiếp người khác sao? Cái đồ nhà quê này lại có nhiều mưu mẹo như vậy. Đây là muốn tôi gánh lấy tội danh ức hiếp người khác. Thật ti tiện. May mà cô phụ thiên vị tôi, chịu tin tôi. Là chị cả làm cô phụ tức giận nên mới chạy ra ngoài. Tôi lo lắng cho chị ấy nên mới gọi chị ấy về. Rõ ràng chúng tôi nghe thấy cô không cho chị ấy đi tắm rửa. Cô bình thường đã thích trắng trợn đổi trắng thay đen rồi, giờ còn không thừa nhận nữa. Con thấy ta là người như vậy sao? Ta tin con. Con cứ về với Tử Hàm trước đi, giữa đường trông không hay đâu. Diệp Linh Thần cảm thấy buồn nôn vì ghê tởm, nhưng chỉ biết cắn môi rơi lệ, không nói một lời. Cô ấy biết Phùng Lâm Lâm rất thích buôn chuyện, về nhất định sẽ kể cho Từ Ngọc Như nghe. Ngày mai chuyện này sẽ lan truyền khắp nơi. Lúc này giả vờ đáng thương hiệu quả hơn là biện minh. Thấy cô ấy khóc, Cố Diệp Phi có chút lúng túng, Mạnh Tử Hàm lại càng khó chịu. Cô ấy vươn tay kéo Diệp Linh Thần, đừng diễn nữa. Tôi biết mấy người không thích tôi đi là được rồi, không gây phiền phức cho mấy người nữa. Đến khi hoàn hồn lại, Diệp Linh Thần đã khóc lóc chạy đi, mất hút. Không phải cô ấy mới về sao? Biết đường không? Đúng vậy, lỡ chạy lạc thì sao? Không phải cô ấy nói đi tắm sao? Chắc chắn là đi tắm rồi. Mê mông, nó đau khổ đến mức này mà, làm sao còn tâm trí tắm rửa được chứ? Không cần lo lắng, nó đang diễn kịch để chiếm được lòng thương hại thôi, không phải thật sự đau khổ đâu. Cô đương nhiên là không lo lắng rồi. Tôi thấy cô chỉ mong là vậy. Người ta chạy mất rồi, nếu không quay về thì tốt để chiếm luôn chỗ của người ta. Cô nói linh tinh gì vậy? Tôi có nói sai đâu. Nó vốn dĩ không phải là con gái của nhà họ Diệp. Cô rõ ràng là kẻ chiếm chỗ của người khác, mà còn dám bắt nạt người ta.
Y Phê có phải là đã nói chúng tim đen không? Mới khiến Diệp Linh Thần tức giận bỏ đi. Nếu Diệp Linh Thần có chuyện gì thì chính mình sẽ là kẻ chủ mưu. Đương nhiên không thể bỏ mặc như vậy được. Căn nhà lớn như vậy, cậu ấy mới tới đây, có khi sẽ bị lạc đường. Lâm Lâm, cháu chạy nhanh đi nhà tắm hỏi xem cậu ấy có đi tắm không. Tụi cô đợi cháu ở đây. Hiện giờ, trên con đường nhỏ chỉ còn lại 3 người. Quan Minh Hạo rất bất mãn. Cái này gọi là xã hội gì vậy? Mấy lão già nhà quê này thật phiền phức. Cậu nói gì vậy? Bố mẹ cậu chẳng phải cũng từ quê ra sao? Sao nhanh quên gốc gác mà chê bai người khác vậy? Thôi thôi, đừng nói nữa. Hay là cậu về trước đi. Tôi và Tiểu Quyên đợi ở đây. Không sao, tôi sẽ ở lại với các cậu. Trong lúc nói chuyện, thì thấy bóng dáng Phùng Lâm Lâm và Mạnh Tử Hàm lần lượt lại xuất hiện. Về rồi, sao rồi? Cậu ấy không đi à? Không cố ý chạy đi đâu. 3 người hoảng hốt nhìn nhau, chẳng ai có chủ ý gì. Không lẽ con bé thật sự chót lạc rồi sao? Di từ trong nhà tắm nói. Không thấy người lạ nào vào. Ti đến tôi nghĩ con bé chắc chắn ở trong nhà tắm. Tao bảo mày vào tìm mà. Sao mày không vào? Mày cũng có vào đâu. Con bé không ở trong đó thì đương nhiên không cần vào. Chúng ta biết đó là nhà tắm. Con bé có biết không? Vừa nói xong câu đó, những người khác đều sực tỉnh. Đúng vậy, bọn họ biết đó là nhà tắm, biết đường chạy về phía đó. Thế nhưng Diệp Linh Thần hôm nay mới từ dưới quê lên, chắc chắn không biết. Dưới quê làm gì có nhà tắm như thế này? Con bé chắc chắn chưa từng thấy bao giờ. Phải làm sao đây? Nó sẽ đi đâu? Nếu nó thật sự lạc mất thì sao? Tử Hàm cứ đợi ở đây. Chúng ta chia nhau ra tìm. Nếu không tìm thấy, đến cổng lớn thì quay lại. Chúng ta sẽ tính cách khác. Tử Tinh đã chạy đi rồi. Nhanh tay lên. Mọi người đều là người trẻ, làm việc nhanh nhẹn quyết đoán. Nhận nhiệm vụ xong là cắm đầu chạy ra ngoài sân. Không cần tìm, nó quen diễn trò rồi. Cô tôi đã nói rồi mà. Cô cứ xuống dưới tòa nhà mà đợi đi, đừng để áo bị ướt mưa. Cái đôi nhà quê này vừa về đã khiến gia đình lục đục. Bây giờ còn bắt mọi người phải chạy đôn chạy đáo vì nó. Nó dựa vào cái gì chứ? Mạnh Tử Hàm quay lại dưới tòa nhà, đang tính toán trong lòng có nên kể chuyện này cho gì không. Dượng đang không quyết định được. Phùng Linh Linh, người chạy nhanh nhất, đã quay lại. Tiếp đó, mấy người khác cũng lần lượt quay lại. Đều về tay không? Các cậu cũng không tìm thấy sao? Phải báo cho người lớn cùng ra ngoài tìm. Kẻo lạc thật đấy. Di chỉ sợ người khác nhìn thấy khuôn mặt bị thương của Diệp Linh Thần. Nếu gọi người lớn ra, chuyện hắn đánh Diệp Linh Thần làm sao giấu được. Các cậu về ăn cơm đi. Không cần lo nữa, tôi sẽ gọi dì và Dượng ra ngoài tìm. Tôi gọi bố mẹ tôi đi. 3 đứa trẻ khác cũng chạy về nhà để báo cho người lớn. Mạnh Tử Hàm không khuyên được bọn họ, chỉ đành dậm chân đi báo cho Diệp Chính Hoa và Mạnh Tuyết Vân. Khi Diệp Linh Thần đến nhà tắm xưởng thép, bên trong đang rất náo nhiệt. Di Hứa, người trong nhà tắm, đang tranh cãi với một người phụ nữ trung niên xách một túi quần áo. Vì người kia đã phạm quy định giặt quần áo cho cả nhà trong nhà tắm, bị yêu cầu nộp phạt. Thấy Di Hứa không có thời gian để ý, Diệp Linh Thần đặt vé tắm xuống rồi đi vào. Đợi cô ấy tắm nước nóng thoải mái xong đi ra, trời đã tối hẳn. Cô ấy vừa đi lên con đường nhỏ thì thấy một người đàn ông cao lớn vội vã chạy đến. Dường như đang tìm thứ gì. Diệp Linh Thần nhận ra đây là Cố Dĩnh Nhiên, anh họ của Cố Diệp Phỉ. Trước, hai người họ không hề có bất kỳ liên hệ nào. Cô ấy đang định tránh đi thì Cố Dĩnh Nhiên lại dừng lại trước mặt cô ấy. Diệp Linh Thần giật mình, ngước nhìn Cố Dĩnh Nhiên. Diệp Linh Thần, mê mông, cô là ai? Tôi là Cố Dĩnh Nhiên, anh trai của Cố Nhất Phi. Cố Nhất Phi, cô có quen không? Bạn học của em gái cô. Mau về nhà đi, mọi người đang tìm cô đó. Tìm tôi, mọi người. Đúng vậy, cô đi tắm sao? Không thì còn đi đâu được nữa. Không sao, là Nhất Phi hiểu lầm thôi. Nói Tào Tháo đến, lời anh ta còn chưa dứt, Cố Nhất Phi và Lâm Tiểu Quyên đã vội vàng chạy tới. Diệp Linh Thần, tốt quá rồi, cuối cùng cũng tìm được chị không bị lạc thật là may mắn quá. Anh ơi, vẫn là anh có bản lĩnh, vừa ra tay là tìm được ngay. Các cậu vẫn luôn tìm tôi sao? Đúng vậy, vừa nãy em chạy mất rồi, bọn chị đuổi theo mà không kịp, sợ em đi lạc, nên cứ mãi tìm em. Lâm Tiểu Quyên đi đến bên cạnh Diệp Linh Thần, liếu lo kể về những chuyện vừa xảy ra. Cô đã đến nhà tắm, từ lúc vào cho đến lúc ra mất ít nhất 15 phút. Họ đã tìm kiếm bên ngoài suốt 15 phút, lại còn trong đêm mưa lạnh lẽo này. Diệp Linh Thần cảm thấy nhó lòng, mắt cô đỏ hoe. Không ngờ những người lo lắng cho sự an toàn của cô lại chính là những người quen mà lạ này. Trong lúc nói chuyện, mấy người đã đến dưới lầu nhà họ Diệp. Mau nói cho hai vợ chồng nhà họ Diệp biết đi, đứa bé đã tìm thấy rồi. Đứa bé đáng thương chịu khổ rồi. Những người vây quanh đều là do mấy học sinh gọi ra giúp tìm người. Cũng nghe từ Ngọc Như nói về chuyện buổi chiều rồi. Khi thấy vết tát trên mặt Diệp Linh Thần và khuôn mặt sưng tấy thì làm sao mà không hiểu được. Ánh mắt nhìn Diệp Linh Thần càng thêm thương xót. Đối với vợ chồng Diệp Chính Hoa vừa vội vã chạy đến, liền không còn sắc mặt tốt. Mạnh Tuyết Vân là người tinh ý đến nhường nào, bị hàng xóm láng giềng nhìn chằm chằm như vậy thì cứ như bị chọc đúng chỗ đau vậy. Con bé này vừa nói vài câu đã chạy ra ngoài, thật không hiểu chuyện chút nào. Nhìn xem mọi người đã lo lắng thế nào. Cố Diệp Phi ở bên cạnh ngượng ngùng gãi gãi đầu. Khi Diệp Linh Thần giải thích,
Con bé đi tắm rồi chứ không hề chạy lung tung. Là chúng ta hiểu lầm rồi, không phải lỗi của con bé. Con thật sự đi tắm sao? Tôi đã nói rồi, cô không tin. Tại sao dì Tuyết lại nói cô không vào nhà tắm? Cô đi mà hỏi. Diệp Linh Thần sao mà biết được? Cô có giỏi thì đi tìm người yếu mà bắt nạt đi. Là lỗi của tôi. Là lỗi của tôi cứ nghĩ Mạnh Tuyết Vân vì thân phận bố của Cố Diệp Phi là giám đốc nhà máy, luôn không ngừng nỗ lực lấy lòng ông ấy. Làm sao có thể đổ lỗi cho ông ấy được chứ? Đứa bé Y Phê này quen nói dối rồi. Lại còn thích làm bộ làm tịch nữa. Cô không hiểu về nó đâu. Hiểu lầm là chuyện bình thường thôi. Khi chúng tôi thấy cô ta lại đổ thêm tiếng xấu lên người Diệp Linh Thần thì không thể nhịn được nữa, bèn không khách khí ngắt lời cô ta. Tiểu Mộng, sao cô lại có thể nói con bé như vậy chứ? Có người mẹ nào như cô không? Đúng thế rồi, toàn đánh như thế. Còn giơ tay lên đánh ngay. Nhìn cái mặt sưng vù kìa, để con bé làm sao ra gặp người khác được. Có gì thì nói chuyện đàng hoàng chứ. Một cô gái xinh đẹp như vậy mà sao nỡ xuống tay. Thằng nhóc nhà tôi nghịch ngợm như thế mà tôi còn không nỡ đánh. Mạnh Tuyết Vân còn muốn biện minh. Diệp Chính Hoa vội vàng ngắt lời. Hôm nay đã làm phiền mọi người rồi. Đợi con bé ổn định lại tôi sẽ đích thân đến tạ ơn. Cháu cảm ơn các cô chú đã phải vất vả vì cháu ạ. Diệp Linh Thần cúi đầu xuống, nhưng trong mắt lại lóe lên một tia lạnh lẽo. Đêm đó, danh tiếng tốt đẹp của nhà họ Diệp coi như bị hủy hoại hoàn toàn. Người mẹ ruột thấy tôi làm hỏng danh tiếng của ông ấy, tức giận vội vàng chạy về nhà. Cái con bé đó vừa về được có một lúc, mặt mũi gia đình đều bị nó làm cho mất hết rồi. Nghĩ đến ánh mắt hàng xóm nhìn anh ta, cùng những lời bàn tán, mặt anh ta vẫn còn nóng gian. Tiểu Hàm rốt cuộc là sao? Chẳng phải đã bảo đừng làm lớn chuyện sao? Sao lại làm cả sân đều biết hết rồi? Dì ơi, cháu cũng không muốn vậy. Nhưng Diệp Linh Thần vừa ra ngoài đã đứng ngay trước mặt mọi người. Phùng Lâm Lâm hỏi mặt cậu ta bị sao thế? Cậu ta nói là dì đánh. Cháu không muốn dì bị oan, nên cháu tiến lên vạch trần, nói là cậu ta nói dối chọc dì tức giận. Ai ngờ cậu ta đột nhiên phát điên, khóc lóc rồi chạy mất. Bọn cháu đuổi theo mà không kịp, thế nên mới thành ra như vậy. Con nhỏ đó đúng là đồ quỷ đòi nợ mà. Cố tình không để chúng ta yên ổn. Dì ơi, dì cũng đừng tức giận quá. Cẩn thận kẻo tức giận mà hại thân. Sao mà tôi không tức giận cho được? Mỗi lần nghĩ đến việc phải bỏ tiền nuôi cái của nợ này, tôi lại hối hận vì ngày xưa không bóp chót nó đi. Cũng không cần cô chi tiền đâu ạ. Chẳng phải gì cả nói chị ấy tự kiếm tiền đi học sao? Mỗi tháng mấy ngàn lận đó, chị cả đã về nhà ở rồi. Thì số tiền này đương nhiên phải đưa cho gia đình. Đúng rồi, sao tôi lại quên mất chuyện này chứ? Diệp Linh Thần, xin lỗi nha. Là chúng mình hiểu lầm cậu rồi. Là mồ nào lớn như vậy? Mình tưởng cậu không tìm thấy phòng tắm, chắc chắn không ở trong phòng tắm, mà bỏ nhà đi rồi. Bọn mình lo muốn chết luôn, chạy khắp khu ký túc xá. May mà cậu không sao. Mình đã hỏi bố mình ở nhà rồi, anh ấy nói với tôi rất chi tiết. Ngay chỗ khói trắng bốc lên ngoài cửa. Ra là vậy. Cháu thông minh thật đấy, tìm thấy ngay. Các cháu chưa ăn cơm phải không? Chắc đói lắm rồi. Mau về nhà ăn cơm đi. Không sao ạ, lúc bọn cháu tan học ở trường, mỗi đứa đã ăn một tô bún ở quán bún trước cổng rồi. Vẫn chưa đói, không thể nghe lời Mạnh Tử Hàm đâu. Bất kể khi nào cũng đừng bỏ nhà đi. Nó chỉ mong cháu không về thôi. Cháu đừng ngốc, đừng để nó được như ý. Lời này đúng là không sai. Mạnh Tử Hàm vẫn luôn nghĩ như vậy. Trước đây, khi nó về quê, luôn đắc ý khoe khoang với Diệp Linh Thần rằng người nhà họ Diệp đối xử với nó tốt đến mức nào. Cháu biết rồi ạ. Lâm Tiểu Quyên, Phùng Lâm Lâm, cảm ơn hai bạn. Vậy thì tốt, bọn mình không làm mất thời gian của cậu nữa. Sau này có chuyện gì hoặc Mạnh Tử Hàm ức hiếp cậu cứ đến tòa nhà số 2 tìm mình nhé. Mình sẽ giúp cậu đòi lại công bằng. Đúng rồi, nhà mình ở tầng trên nhà cậu còn tiện hơn. Mình nhớ rồi. Mạnh Tuyết Vân lục soát xong cặp sách của Diệp Linh Thần, liền quay về phòng. Cô ấy đóng sầm cửa phòng lại và ngồi phịch xuống mép giường. Cả người con bé chỉ có 3 đồng 8 hào. Không phải nó nói tôi đã lục soát hết rồi sao? Thế thì chắc chỉ có ngần ấy thôi. Tôi cứ thấy nó đang giở trò với tôi. Chị dâu nói rõ ràng rồi. Trên người nó ít nhất còn mấy trăm đồng, biết đâu còn cả ngàn đồng nữa. Lời của chị ấy mà anh cũng dám nghe sao? Đó là một kẻ chỉ sợ thiên hạ không loạn, ngày nào cũng bị đặt chuyện tầm phào. Gia đình nhà sư trong làng cãi nhau, những chuyện cãi vã giữa các nhà đều do hắn ta gây ra. Mạnh Tuyết Vân nghĩ lại tính nết của chị dâu họ Diệp, không khỏi thừa nhận đúng là có khả năng đó. Tôi cứ nghĩ sao ông ta tự dưng lại tốt bụng thế. Hóa ra là vậy. Tôi thấy con bé không phải là đứa có khiếu học hành, học nữa thì chỉ phí thời gian. Anh tìm đại cho con bé một việc làm tạm thời đi, kiếm tiền phụ giúp gia đình, cũng không cần phải lo chuyện chuyển trường, đỡ phải tốn công. Thôi được rồi, bà cứ nói con bé mãi. Thế bà thử nhìn lại con bé nhà mình vừa về đã động tay động chân. Cũng không trách Tiểu Trần trong lòng có ấm ức. Bà nhìn xa hơn một chút đi, chỉ khoảng 2-3 tháng nữa là con bé tốt nghiệp cấp 3 rồi. Tốt nghiệp cấp 3 dù sao cũng nghe hay hơn tốt nghiệp cấp 2. Tìm việc cũng dễ hơn, lương cũng cao hơn. Cao được bao nhiêu? Vài đồng là cùng chứ gì. Nhà có 4 đứa con, cô chu cấp cho 3 đứa kia đi học mà lại không cho con gái ruột của mình học hết cấp 3. Người ta sẽ nghĩ sao về cô? Chi bằng cứ để nó lấy được bằng tốt nghiệp, rồi nói là nó tự học nhưng không thi đỗ đại học, không muốn học nữa. Người khác cũng không trách chúng ta được. Mạnh Tuyết Vân nghĩ, đúng là có lý.
Học sinh tốt nghiệp cấp 3 thực nghe hay hơn học sinh tốt nghiệp cấp 2. Có được cái thân phận này, con có thể tìm cho nó một người đàn ông có điều kiện tốt, có thể đòi thêm chút tiền xính lễ làm của hồi môn cho Mạnh Tử Hàm. Thôi được rồi, cứ để nó lấy cái bằng tốt nghiệp. Nhưng cô phải nói rõ với nó, lấy được bằng tốt nghiệp thì không học nữa. Đừng có tơ tưởng chuyện viển vông. Tôi biết rồi. Bố, con muốn ra ngoài đi dạo một chút. Xem trường học. Dạo cái gì mà dạo, ở nhà con cả đống việc kìa. Con đi đi, về sớm nhé, bố đợi con ăn trưa. Đợi Diệp Linh Thần đi rồi, Diệp Chính Hoa sầm mặt xuống, trút giận lên Mạnh Tuyết Vân. Cô có thôi đi không? Con bé về nhà là cô chẳng có lấy một lời hay. Thật sự nghĩ mọi người đều mù mà không nhìn ra sao? Em, tôi làm sao? Tôi chẳng qua là bảo nó giúp làm việc nhà một chút. Chẳng lẽ không phải sao? Nói về việc nhà mà không thể nói cho tử tế. Con bé vừa mới về, cho nó nghỉ ngơi 2 ngày không được à? Cứ nhất thiết phải vội vàng như vậy. Em đã bắt nó nghỉ học để đỡ đần gia đình rồi. 2 ngày nay nó nghỉ ngơi chút, mà em còn nặng lời. Có gì không được chứ? Mạnh Tử Hàm vốn thấy cô chủ cãi nhau, định tìm chỗ nào đó trốn đi. Nhưng nghe Diệp Chính Hoa nói vậy, trong lòng cô ta liền chấn động. Diệp Linh Thần không đi học nữa sao? Tại sao cô ơi? Chị cả thật sự không đi học nữa ư? Với cái thành tích học tập của nó, dù có bù đắp cũng vô ích, ngay cả bằng tốt nghiệp cấp 3 cũng chưa chắc lấy được. Nhà làm gì có nhiều tiền như vậy để nó phí phạm chứ? Tiểu Hàm, vài hôm nữa mẹ sẽ liên hệ thầy giáo Tống đến dạy kèm cho con. Con phải cố gắng lên, thi đỗ vào trường đại học tốt. Hy vọng của nhà họ Mạnh chúng ta đều đặt cả vào con đây. Con biết rồi, dì. Cô ấy vừa nói vừa khó xử nhìn phòng khách, lại nhìn vào ghế sofa. Dì ơi, con học ở đâu bây giờ? Chị Ngô đang dùng rồi. Tối con cũng ngủ không ngon, có chút động tĩnh là tỉnh ngay. Mạnh Tuyết Vân thương xót vô cùng. Đứa bé này từ nhỏ sức khỏe đã không tốt, bố mẹ lại không ở bên. Nếu không phải cô ấy chăm sóc tận tình thì không biết sẽ ra sao nữa. Bây giờ là giai đoạn nước rút ôn thi đại học, tuyệt đối không thể có bất kỳ sai sót nào nữa. Về phòng con mà học đi, có gì ở đây? Xem ai dám nói gì. Nhưng đó là phòng của chị cả mà. Hôm qua con dọn đồ cho nó thì nó không vui. Nó nói không có sự cho phép của nó thì không được động vào đồ của nó. Nếu con lại vào đó, con cứ đi đi, để mẹ xem nó có thể nói gì. Tối nay mẹ sẽ bảo nó dọn ra. Phòng này là của con. Con biết rồi. Con học hành chăm chỉ đi, đừng sợ, có mẹ lo tất cả. Năm nay nhất định phải thi đỗ vào một trường đại học tốt, để lấy lại sĩ diện. Mạnh Tử Hàm ôm tài liệu học tập của mình, trở về bàn học, nhưng lại không thể học vào. Nói đến chuyện học hành, Mạnh Tử Hàm cũng có cả một bụng khổ sở không biết giải bày cùng ai. Các công thức và định lý môn khoa học tự nhiên như một cuốn sách trời, cô ta căn bản không thể hiểu được. Theo tình hình của anh ta thì nên chọn ban xã hội. Thế nhưng vì muốn học cùng lớp với Cố Nhất Phỉ, anh ta đã kiên quyết chọn ban tự nhiên. Thế nhưng lựa chọn lần này lại trở thành cơn ác mộng của anh ta. Nếu không phải Mạnh Tuyết Vân bỏ tiền ra mời sinh viên Đại học Giang Thành dạy kèm một đối một cho anh ta, thì tình hình của anh ta sẽ còn tệ hơn. Diệp Linh Thần quen đường quen lối đi về phía khối cấp 3 của trường học khu tập thể nhà máy thép. Con đường này kiếp trước cô đã đi qua vô số lần, mỗi lần đều tràn đầy cay đắng. Khi đó, cô vì giọng nói địa phương và ăn mặc xê xoa mà bị bạn bè chế giễu. Mạnh Tử Hàm còn tung tin đồn nói cô bắt nạt người khác, khiến cô trở thành kẻ thù của cả lớp. Đời này cô tuyệt đối sẽ không đi vào vết xe đổ nữa. Cô phải cố gắng học hành hết sức mình, thi đậu đại học để thay đổi số phận. Mặc dù bố mẹ vẫn chưa nói rõ, nhưng cô ấy biết rõ, họ chỉ muốn cô ấy đi làm sớm để phụ giúp gia đình. Cô ấy phải dọn ra ngoài ở càng sớm càng tốt. Dựa vào ký ức, cô ấy rẽ vào một con hẻm nhỏ, biển báo ở đầu hẻm ghi là hẻm Hoa Lê. Đi bộ vào trong 10 phút là đến khu ký túc xá. Bây giờ không có nhiều người ở, tiền thuê rẻ, rất phù hợp với cô ấy. Cháu gái tìm ai đấy? Thưa bác cái, ở đây có phòng đơn nào cho thuê không ạ? Cháu muốn thuê nhà à? Chỉ có một mình cháu thôi sao? Bố mẹ cháu có biết không? Diệp Linh Thần không định nói sự thật với họ. Nếu biết cô ấy bỏ nhà đi, các bác gái chắc chắn sẽ khuyên cô ấy về nhà. Dạ biết ạ, đang yên đang lành không ở nhà lại chạy ra ngoài thuê nhà làm gì? Bố mẹ cô không lo cho cô sao? Nhà cháu hơi chật, thật sự không đủ chỗ ở. Cháu sắp thi đại học rồi, muốn cố gắng một chút. Bố mẹ cháu lo nhà đông người sẽ ảnh hưởng đến cháu, nên cho cháu ra ngoài thuê một phòng đơn. Bố mẹ cháu cũng là công nhân nhà máy thép, họ yên tâm cho cháu ở đây. Mọi người nghe cô bé nói vậy, lại nhìn khuôn mặt trắng trẻo và nụ cười ngọt ngào của cô bé, ngay lập tức tin lời. Một cô bé xinh đẹp, dịu dàng và lễ phép như vậy, sao có thể bịa chuyện lừa người được? Con bé muốn thuê nhà bao lâu? Vừa đúng lúc có một căn nhà chồng mới trả lại. Bây giờ cô có thể dẫn cháu đi xem. Vậy thì làm phiền gì dẫn cháu đi xem ạ? Bà cụ không nói gì, đứng dậy rồi dẫn Diệp Linh Thần đi vào trong hẻm. Tôi họ Thẩm, cô cứ gọi tôi là dì Thẩm là được. Theo lời dì Thẩm nói, căn hộ này vốn là của một cặp vợ chồng mới cưới, người vợ đã có thai nên đã dọn về nhà chú rể ở rồi. Trước khi cưới mới dọn dẹp kỹ lưỡng, không ở được bao lâu nên nhà rất sạch sẽ, cô dọn vào ở là rất thích hợp. Căn này tôi thuê. Dì Thẩm, tiền thuê nhà bao nhiêu một tháng? 100 tệ, đặt cọc 1 tháng, trả trước 3 tháng. Rồi cho tôi thêm 50 tệ phí giới thiệu. Diệp Linh Thần bắt đầu tính toán trong lòng. Số tiền cô giấu được chỉ có 560 tệ. Đặt cọc 1 tháng, trả trước 3 tháng cộng thêm phí giới thiệu sẽ tốn 450 tệ. Sau đó cô ấy phải sắm thêm chút đồ đạc, mua tài liệu học tập và còn phải chi tiêu sinh hoạt. 110 tệ còn lại rõ ràng là không đủ rồi.
Di Thẩm ơi, có thể giảm giá thêm chút không à? Thế này đi, cháu là học sinh, lại là người nhà của nhà máy thép. Di giảm giá cho cháu một chút, 75 tệ một tháng. Tiền đặt cọc gì cũng không thu của cháu nữa. Phí giới thiệu cháu đưa gì 30 tệ là được. Sao nào, đây đã là cái giá rẻ nhất rồi đấy. Cháu thuê à, cháu cảm ơn dì Thẩm. Không có gì, học hành chăm chỉ nhé, cố gắng thi đỗ đại học. Đến lúc đó dì sẽ đốt pháo trước cửa cho cháu. Vậy được rồi, cháu tự dọn dẹp đi. Có vấn đề gì thì cứ ra cửa tìm dì nhé. Di Thẩm đã thu tiền xong, không nán lại lâu, chỉ dặn dò vài câu rồi rời đi. Diệp Linh Thần đứng trong căn phòng nhỏ mình vừa thuê, bắt đầu tính toán xem nên sắm sửa thêm những gì. Vừa tính toán, cô vừa bước ra khỏi căn phòng trọ. Cô ấy đã ra ngoài một lúc rồi, tranh thủ thời gian mua sắm đồ dùng cần thiết. Đợi đến thứ hai làm xong thủ tục chuyển trường rồi dọn ra ngoài là có thể dọn vào ở ngay để tránh chạm mặt Mạnh Tuyết Vân. Diệp Linh Thần đặc biệt chọn một chợ cách, nhà máy thép khá xa để mua sắm. Diệp Linh Thần đã chọn đặt may 4 món ga trải giường và rèm cửa, còn đặt thêm nệm lót 2 cân và chăn 5 cân. Chỉ riêng tiền mua đồ dùng trên giường đã là 100 tệ. Thứ hai có thể lấy hàng không? Ít nhất 3 ngày. Cô xem, tôi có bao nhiêu đơn hàng chất đống ở đây này. 3 ngày lận à, vậy thứ hai dọn ra ngoài để làm gì? Phải làm sao đây? Tôi đang cần dùng gấp. Hay cô trả thêm 10 tệ phí làm gấp? Tôi sẽ làm gấp đơn của cô trước, đảm bảo. Cô có thể nhận vào trưa mai. Bông không dễ mang về lắm, may mà ông chủ chịu giao hàng tận nhà. Nhưng phải trả 2 đồng phí vận chuyển. Diệp Linh Thần vừa xót tiền, vừa xách đủ thứ lớn nhỏ về nhà thuê. Vừa đặt đồ xuống thì đã đến giờ ăn trưa. Diệp Linh Thần không dám chần chừ nữa, liền vội vã đi về nhà. Tiểu Trần về rồi, mau rửa tay ăn cơm đi, chỉ đợi con thôi đấy. Đây là canh đúng giờ ăn cơm mà về à? Trong nhà nhiều việc như vậy, con không nói giúp một tay. Con mặt mũi nào mà ở ngoài đi chơi hả? Đúng đấy, bọn tôi đều đã giúp rồi. Con à, không gây thêm rắc rối là tốt rồi. Con giúp đỡ cái gì? Tất cả đi rửa tay ăn cơm đi. Nếu tôi không làm gì thì tôi sẽ không dám ăn đâu. Nghĩ đến thứ hai là phải chuyển ra ngoài rồi. Ở nhà này cũng chẳng ở được mấy ngày. Sau này cũng không cần phải chịu đựng kiểu tức tối như Diệp Linh Thần cảm thấy tâm trạng rất tốt. Cô lời phí lời với anh ta. Diệp Linh Thần về phòng chưa được bao lâu, Diệp Chính Hoa và Mạnh Tuyết Vân đã vào phòng. Linh Thần, có chuyện này muốn bàn với con. Từ Hàm nó ngủ nông giấc, ngủ ở phòng khách không quen. Con là chị cả, con nhường em đi. Hay là con ra phòng khách đi. Chiều nay bố sẽ đi tìm một chiếc giường xếp, không để con ngủ sofa đâu. Quả nhiên là chuyện này, vẫn phải tự mình dọn ra ngoài thôi. Chúng ta là người một nhà, con ngủ ở ngoài sẽ tiện hơn một chút. Từ Hàm dù sao cũng là cháu, Tiểu Nam, Tiểu Bắc, tuổi còn nhỏ, con hãy thông cảm cho bố mẹ. Đúng vậy, bố mẹ cũng không dễ dàng gì, phải nuôi 4 đứa con. Con là chị cả, nên làm gương cho các em. Con hiểu chuyện. Để bố mẹ được thảnh thơi, bố mẹ cũng vui lòng. Diệp Linh Thần sớm đã đoán trước được những lời lẽ này, trong lòng chẳng có chút cảm động nào, ngược lại còn thấy hơi chua xót. Có biết ngày này sẽ đến, chỉ là không ngờ lại nhanh đến vậy. Dù sao cũng chỉ một đêm thôi, ngủ phòng khách thì cứ ngủ phòng khách vậy, miễn là chuyển trường bình an là được. Diệp Linh Thần ngẩng đầu nhìn Diệp Chính Hoa, chậm rãi gật đầu. Xem ra con nhỏ đáng ghét này là loại mềm nắn rắn vuông, chỉ cần tìm được cách khống chế nó thì sẽ dễ giải quyết thôi. Vì Diệp Linh Thần đã đồng ý dọn ra, Diệp Chính Hoa không chần chừ đi tìm giường xếp. Diệp Linh Thần cũng không muốn ở lại trong căn phòng này. Dưới ánh mắt đắc ý của Mạnh Từ Hàm, cô thu dọn đồ đạc của mình và mang ra phòng khách. Diệp Chính Hoa đoán là đã chào hỏi người khác từ sớm, chẳng mấy chốc đã mang theo chiếc giường quân dụng quay về. Ông ta không về một mình, phía sau còn có một người theo sau. Di Mạnh. Lâm Lâm à, cháu đến tìm Tiểu Hàm à, con bé ở trong phòng đấy. Cháu đến tìm Tiểu Trần, cậu ấy có ở nhà không à? Con bé này đúng là có thủ đoạn, vừa về đã lấy lòng được người khác rồi. Phùng Lâm Lâm thấy Diệp Linh Thần liền đi tới, tò mò nhìn Diệp Chính Hoa lắp giường quân dụng. Sẽ lắp một cái giường trong phòng khách à? Đúng vậy, ngủ ghế sofa khó chịu lắm, vẫn là ngủ giường thoải mái hơn. Gì cơ? Anh vẫn ngủ sofa à? Hôm qua còn ngủ trên ghế sofa ở phòng khách à? Không phải à? Hôm qua là Tiểu Hàm ngủ trên ghế sofa. Diệp Linh Thần liếc nhìn họ một cái, cúi đầu không lên tiếng. Phùng Lâm Lâm lại như đã hiểu ra, gia đình này lại bắt nạt Tiểu Thần rồi. Di Mạnh đúng là mẹ ruột của Tiểu Thần sao? Hai đứa con cái ngủ chung một phòng không được sao? Cứ nhất thiết phải đuổi Tiểu Thần ra phòng khách ngủ. Mạnh Tuyết Vân rất biết nhìn sắc mặt người khác, biết Diệp Linh Thần làm ra bộ dạng ấm ức này, khiến cho Phùng Lâm Lâm hiểu lầm. Tiểu Thần, rốt cuộc ai ngủ trên ghế sofa? Con nói rõ với Lâm Lâm đi. Là Tiểu Hàm ngủ ạ. Tiểu Hàm ngủ không sâu giấc, ở phòng khách sẽ nghỉ ngơi không tốt, còn con ngủ rất sâu, không sao thật mà. Giường gấp quân dụng đã rất tốt rồi, hơn cả ghế sofa. Diệp Linh Thần có thái độ rất chân thành, và những gì cô ấy nói đều là sự thật. Nhưng Mạnh Tuyết Vân lại cảm thấy có gì đó không ổn. Hơn nữa nhìn biểu cảm của Phùng Lâm Lâm, dường như hiểu lầm càng sâu sắc hơn. Diệp Chính Hoa cũng khá ngượng ngùng, không biết có nên trải cái giường gấp quân dụng này không. Tiểu Trần, sau này nếu cô có chỗ nào cần tôi giúp đỡ, cứ nói đi, tôi thật sự có chuyện muốn nhờ cô giúp. Giáo viên trường học ở thành phố của các cô dạy tốt quá, tôi muốn mượn sổ ghi chép học kỳ trước của cô để xem. Không vấn đề gì, đi thôi, đến nhà tôi sẽ cho cô mượn hết.
Không cần đâu, không cần đâu, ở nhà còn một đống việc. Để hôm khác đi. Tiểu Trần, cô cứ đi đi. Có cháu ở nhà. Anh ta trừng mắt nhìn Mạnh Tuyết Vân. Không có chút mắt nhìn nào sao? Tiểu Trần, vậy cháu cứ đi đi. Một lát sẽ về ngay. Đừng gây phiền phức cho người ta. Chú gì đều đồng ý rồi. Đi thôi, ở ngay tầng trên đó. Diệp Linh Thần sao lại không biết liêm sỉ như vậy? Tối qua là phòng cháu ngủ mà. Cô ta ngủ sofa sao? Tiểu Trần đến rồi. Mau ngồi đi, dì rót nước cho cháu. Mẹ ơi, Tiểu Trần đáng thương quá. Ở nhà đến một căn phòng cũng không có. Bị đuổi ra phòng khách ngủ giường xếp. Hôm qua còn ngủ sofa. Sao lại có thể như vậy chứ? Không sao đâu, không sao đâu. Phòng khách cũng tốt mà. Chỉ cần mẹ tôi chịu cho tôi đi học tiếp. Cho tôi tham gia kỳ thi đại học, thế nào cũng được. Bà ấy còn không cho cô đi học nữa à? Tiểu Trần đừng lo. Chỉ cần cô muốn đi học, công đoàn sẽ giúp cô đấu tranh. Đùa à, công đoàn chỉ để trưng bày cho đẹp thôi sao? Đến lúc quan trọng vẫn có thể phát huy tác dụng đấy. Cháu cảm ơn dì, cháu nhất định sẽ tiếp tục học. Phùng Lâm Lâm đưa Diệp Linh Thần về phòng mình. Từ trên giá sách, tìm ra cuốn sổ ghi chép các môn học kỳ 1 của lớp 12. Những chồng tài liệu dày cộp được xếp ngay ngắn. Những trang này ghi lại nội dung khá quan trọng. Tôi đã đánh dấu nên có thể lật đến ngay. Cách này hay đấy. Diệp Linh Thần nhận lấy cuốn sổ ghi chép từ tay Phùng Lâm Lâm. Cô ấy mở trang đầu tiên, nét chữ ngay ngắn. Biểu đồ rõ ràng quá. Đúng là tập ghi chú như tên lửa. Cái này sạch sẽ và rõ ràng quá. Tôi chưa bao giờ nghĩ ghi chú có thể như thế này. Đâu có quá đáng như cậu nói. Tôi chỉ thích bỏ tâm tư vào việc này. Mặc dù lúc đầu hơi phiền, nhưng sau này ôn tập sẽ đỡ tốn sức hơn. Tôi cũng phải học cách ghi chú như vậy. Tôi có thể mượn những quyển ghi chú này về nhà xem được không? Khi nào khai giảng tôi nhất định sẽ trả lại cậu. Đương nhiên là được. Nếu cậu có chỗ nào không hiểu, cứ lên lầu hỏi tôi. Chúng ta cùng giúp đỡ lẫn nhau. Cảm ơn cậu, Lâm Lâm. Tôi thực sự có một vấn đề muốn nhờ cậu giúp đỡ. Điểm tiếng Anh của tôi không được tốt lắm. Cậu có phương pháp học tập nào hay không? Tiếng Anh thì phải ghi nhớ, đọc nhiều và luyện tập thường xuyên. Bạn có thể chuẩn bị một cuốn sổ nhỏ như thế này, mang theo bên mình, viết những từ cần học thuộc vào đó. Khi rảnh rỗi thì lấy ra học thuộc, tận dụng thời gian rảnh để học từ vựng, sẽ nhớ lâu hơn đấy. Để hôm khác tôi đi mua một cuốn. Tốt nhất là mua thêm một cái máy nghe nhạc cầm tay, nghe nhiều băng tiếng Anh vào. Học ngôn ngữ không có bí quyết nào cả, chỉ là phải dành nhiều thời gian thôi. Lời vừa nói ra khỏi miệng, Phùng Lâm Lâm đã hối hận rồi. Diệp Linh Thần ngay cả phòng riêng cũng không có, chỉ có thể ngủ ở phòng khách. Quần áo cũng đều là của Mạnh Tử Hàm. Bỏ đi. Sao có thể mua nổi máy nghe nhạc cầm tay chứ? Diệp Linh Thần không đáp lời, chỉ lặng lẽ cúi đầu, không nhìn rõ biểu cảm của cậu ấy. Phùng Lâm Lâm nhìn, đột nhiên nhớ ra mình có một chiếc máy nghe nhạc cũ, là quà sinh nhật bố mẹ tặng từ hồi cấp 2, đã dùng mấy năm rồi. Tôi có một cái đây, cậu cầm dùng tạm đi. Học hành quan trọng. Không được, tôi không thể lấy. Tôi lấy rồi cậu học kiểu gì? Anh trai tôi mua cho tôi cái máy ưu đời mới, dùng thích lắm. Cái này để không nên. Cậu đừng khách sáo với tôi. Học hành chăm chỉ, nâng cao tiếng Anh mới là quan trọng nhất. Băng tiếng Anh cậu có không? Có, ở quê, tôi chưa mang lên. Cậu cầm băng của tôi mà nghe. Mỗi sáng thức dậy là mở ra để luyện ngữ cảm. Cảm ơn cháu, không có gì đâu. Sau này hãy học tập thật tốt nhé, để vượt qua Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm ta hàm hàm, thành tích học tập tốt lắm đúng không? Mạnh Tử Hàm học ở lớp chuyên từ trước đến giờ, chắc cũng không tệ đâu. Dù sao Mạnh Tuyết Vân cũng đã chi không ít tiền cho nó. Mời gia sư dạy thêm, không thể nào không có chút hiệu quả nào. Nó đã tụt hạng trong lớp rồi. Thi cuối kỳ môn hóa chỉ được có 18 điểm. Môn lý cũng chỉ được 30 điểm. 18 điểm, ít vậy sao? Đúng vậy đó, cháu cũng giật mình đúng không? Lâm Tiểu Quyên còn đặt cho nó biệt danh là Mộng Thập Bát. Thì ra là vậy. Sao nó lại thi được như vậy chứ? Ai mà biết được, học bao nhiêu năm rồi. Chỉ cần cố gắng một chút thôi. Cũng không đến mức kém như vậy. Tôi thấy tâm trí cô ta đều dồn vào việc hãm hại người khác. Đối với việc học thì một chút cũng không để tâm, thành tích mới kém như vậy. Diệp Linh Thần rất đồng tình. Nhưng thủ đoạn hãm hại người khác của Mạnh Tử Hàm vừa độc ác, vừa nham hiểm, nhưng lại còn luôn giả vờ làm ra vẻ là vì tốt cho mình. Bị cô ta hãm hại rồi còn phải mang lòng biết ơn cô ta. Diệp Linh Thần không muốn nói nhiều. Mạnh Tử Hàm lại hỏi Phùng Lâm Lâm vài bài tập chưa biết làm. Vấn đề đã được giải quyết, Diệp Linh Thần không nán lại lâu. Cảm ơn Phùng Lâm Lâm. Liền ôm tài liệu rời đi. Từ nhà họ Phùng đi ra, Diệp Linh Thần đi dọc theo đường trong khu dân cư về phía khu vườn ở cổng chính khu ký túc xá. Khu vườn nằm bên đường của khu ký túc xá. Những người ra vào khu dân cư đều sẽ đi qua đây. Nếu để mọi người thấy tôi không có nhà cửa, chỉ có thể học trong vườn, thì chắc chắn họ sẽ không chỉ nghĩ là tôi yêu thích học hành đâu, mà còn liên tưởng đến những chuyện khác nữa. Diệp Linh Thần mỉm cười. Còn liên tưởng đến chuyện gì thì cô ấy không quản được. Đến trong vườn, Diệp Linh Thần tìm cuốn sổ toán học rồi mở ra đọc. Cô ấy trông rất tập trung, ánh mắt di chuyển theo những dòng chữ trong sổ. Thỉnh thoảng cô ấy dùng ngón tay chỉ vào từng câu chữ, môi khẽ mấp máy, lầm nhầm điều gì đó. Hành động học tập nghiêm túc này lập tức thu hút ánh mắt của những người xung quanh. Cô xem, cô bé này học hành thật là chăm chỉ. Bây giờ những đứa trẻ chăm chỉ như con bé không còn nhiều nữa. Đúng vậy,
Thằng con nhà tôi mà được một nửa sự nỗ lực của cậu ấy thì tôi tạ ơn trời đất rồi. Đứa bé này thật đáng thương. Mẹ cậu bé thiên vị cháu gái bên ngoài, để cậu bé ở quê nhà dưới quê mười mấy năm. Hôm qua mới về, mà còn là cậu bé tự hỏi thăm tìm đến đây. Đúng là sau khi về, mẹ cậu bé lại đánh mắng cậu, còn đuổi cậu ra khỏi nhà. Trên mặt có vết tát lớn. Trời ơi, lại có người mẹ như vậy sao? Chẳng lẽ đứa bé này không phải con ruột của mẹ nó à? Không chừng đứa bé này là con của bố cậu ấy. Con đứa cháu gái kia mới là con ruột của mẹ cậu ấy, nhưng mà là cháu gái của mẹ nó chứ đâu phải con gái ruột. Vậy sao nói xuôi được? Chắc chắn là có vấn đề rồi. Tôi nghĩ là mẹ cậu bé chỉ biết lo cho nhà ngoại. Cậu không biết à, có những người vợ chỉ biết lo cho nhà ngoại, thậm chí còn muốn bưng cả nhà chồng về nhà ngoại. Khi cuộc bàn tán ngày càng đi xa, ngày càng có nhiều người tham gia vào, mỗi người một lời, chia thành hai phe đối lập. Đúng lúc Cố Nhất Phi và Đường Quân, Cố Dĩ Nhiên cũng đi ngang qua vườn. Cố Dĩ Nhiên lướt mắt một cái, liền nhìn thấy Diệp Linh Thần. Đó không phải là cô bé bỏ nhà đi tối qua sao? Học hành cũng khá chăm chỉ. Đúng vậy, là cô ấy, Diệp Linh Thần, hình như tên thật là vậy. Với sự chăm chỉ này, thành tích chắc hẳn sẽ tốt. Hừ, cứ mãi học ở nông thôn thì tốt đến đâu được chứ? Năm 3 cấp 3, học kỳ cuối mới chuyển đến, chắc chắn sẽ không theo kịp tiến độ. Có thể tốt nghiệp suôn sẻ là may mắn lắm rồi. Khóa học mới của khối họ đã kết thúc hết rồi, đang bắt đầu tổng ôn tập. Diệp Linh Thần chuyển trường vào lúc này, chắc là vào lớp bình thường cũng khó khăn. Cố Dĩ Nhiên không nói nữa, thu lại ánh mắt, bước đi. Cố Diệp Phỉ nhấc chân đi theo, nhưng lại nghĩ đến Mạnh Từ Hàm. Tiểu Hàm học cũng rất chăm chỉ, tiếc là thành tích không lên được. May mà không bị loại, nếu không Tiểu Hàm đã sớm bị lớp chuyên đuổi ra rồi. Cố Diệp Phỉ học giỏi, từng thừa kém Mạnh Từ Hàm. Bài vở, tiếc là trình độ giảng dạy của cô ấy có hạn, mỗi lần đều khiến Tiểu Hàm càng thêm bối rối. Sáng sớm thứ hai, Diệp Linh Thần đi cùng Diệp Chính Hoa đến khu trường cấp 3 của nhà máy thép. Lúc này đang là kỳ nghỉ đông, trong sân trường yên tĩnh lạ thường. Phòng giáo vụ mở cửa, người phụ trách làm thủ tục chuyển trường là một cô giáo họ Lý. Vì đã liên lạc trước, anh ấy đã kiểm tra xong hồ sơ của Diệp Linh Thần, liền lấy ra 2 tờ đề thi. 2 tờ đề thi này là đề khối tự nhiên. Đề bài bao gồm các môn ngữ văn, toán, ngoại ngữ, vật lý, Diệp Linh Thần, hóa học và sinh học. Đây có một bài kiểm tra tổng hợp. Em làm trước đi. Chúng ta kiểm tra năng lực, rồi dựa vào tình hình của em để phân lớp. Thưa thầy Lý, nếu em ấy thi không đạt thì sao ạ? Liệu có bị từ chối không ạ? Không đạt cũng có thể xếp vào lớp thường. Chỉ cần em ấy chịu khó học tập, việc tốt nghiệp sẽ không thành vấn đề. Đây là giấy nhắc, nhưng câu không biết em có thể suy nghĩ kỹ. Đừng quá căng thẳng, cứ thể hiện đúng năng lực thật của mình là được. Em qua bên kia làm bài đi. Thời gian là 1 tiếng. Tôi sẽ nhắc nhở bạn trước 10 phút. Cần thước kẻ không? Không cần. Em tự mang rồi ạ. Diệp Linh Thần ngoan ngoãn trả lời, nhận lấy đề thi và giấy nháp, rồi đi đến bàn làm việc ngồi xuống. Sau khi tuyên bố kỳ thi bắt đầu, thầy Lý sợ Diệp Chính Hoa đợi chán, liền lấy một chồng báo đưa cho Diệp Chính Hoa, bảo ông ngồi một bên giết thời gian, sau đó bận rộn với công việc của mình. Một lúc sau, ông ấy ngẩng đầu nhìn Diệp Linh Thần, phát hiện cô bé đang cúi đầu viết bài nghiêm túc, đầu bút sột soạt trên tờ đề thi. Đứa trẻ này làm bài nhanh thật. Ông ấy đứng dậy đi đến bên cạnh Diệp Linh Thần, muốn xem tình hình làm bài của cô bé. Diệp Linh Thần đã làm xong mặt trước của tờ đề thi thứ nhất, chuẩn bị lật mặt sau để làm. Thầy Lý kinh ngạc trong lòng, mới chưa đầy 10 phút thôi mà. Thầy nhìn những bài Diệp Linh Thần đã làm xong, phát hiện không chỉ chữ viết ngay ngắn, mà bài làm còn sạch sẽ, hơn nữa đáp án dường như đều đúng cả. Mê mơn, em cứ tiếp tục làm đi, không cần để ý thầy. Thầy khẽ khàng trở về chỗ ngồi của mình, lại không kìm được ngẩng đầu nhìn Diệp Linh Thần. Đứa bé này học giỏi thật. Bộ đề này đối với em ấy không hề khó. Sau đó, thầy Lý tiếp tục xử lý công việc của mình. Nhưng thỉnh thoảng, thầy vẫn ngẩng đầu nhìn Diệp Linh Thần một cái. Thầy phát hiện Diệp Linh Thần vẫn luôn cúi đầu viết bài, không hề có chút do dự hay suy nghĩ vắt óc nào. Bộ đề này đối với em ấy thật sự dễ dàng đến vậy sao? Cần biết rằng đây là bài thi tổng hợp mà trường đã chuẩn bị riêng cho kỳ thi đầu vào. Độ khó của nó rất cao. Chẳng lẽ lần này lại có một học bá chuyển đến sao? Khoảng hơn nửa tiếng sau, Diệp Linh Thần đã hoàn thành tất cả các câu hỏi. Cô ấy cẩn thận kiểm tra một lượt, sau khi xác nhận không có vấn đề gì liền giơ tay báo hiệu. Thưa thầy, em làm xong rồi. Nhanh vậy sao? Chắc không phải là không làm được gì đâu nhỉ? Diệp Chính Hoa cầm tờ báo, nửa ngày không xem được chữ nào. Ông ta chỉ sợ Diệp Linh Thần thi quá tệ, khiến ông mất mặt. Bây giờ nghe thấy cô ấy nộp bài nhanh như vậy, vội vàng ngẩng đầu lên nhắc nhở cô ấy. Thời gian vẫn còn sớm, kiểm tra lại một lần nữa đi. Những câu không biết làm thì nghĩ thêm một chút. Đừng bỏ trống, con đã kiểm tra rồi ạ. Đứa bé này sao lại thế này? Lát nữa chỉ có hơn 10 điểm thôi, để xem cô chấm thế nào. Cô giáo Lý nghe Diệp Linh Thần nói vậy, liền đến thu bài kiểm tra của cô bé. Em đợi ở đây một lát, tôi sẽ chấm bài kiểm tra xong, em cũng sẽ biết tình hình của mình. Trước khi khai giảng, nghiên cứu lại các câu sai. Nói xong, cô liền lấy ra cây bút máy màu đỏ, bắt đầu chấm bài kiểm tra.
Cô giáo lý càng xem bài kiểm tra, càng có ấn tượng tốt về Diệp Linh Thần. Bài kiểm tra này rất sạch sẽ, chữ viết cũng rất ngay ngắn, nắn nót, từng nét một. Xem rất dễ dàng, tỷ lệ đúng cũng cao. Câu hỏi trắc nghiệm và câu hỏi điền vào chỗ trống vậy mà đúng hết. Các câu hỏi tự luận cũng cơ bản khớp với đáp án. Chỉ tiếc là tiếng Anh hơi yếu một chút. Mấy thì không đúng. Môn văn cũng hơi kém, trả lời thiếu ý. Cuối cùng, bài kiểm tra 100 điểm này, Diệp Linh Thần được 83 điểm. Bạn Diệp, em được 83 điểm. Đây là số điểm của học sinh giỏi nhất trong lớp tên lửa rồi. Không được, phải nhanh chóng báo tin này cho hiệu trưởng. Trường trực thuộc nhà máy thép Giang Thành dù là tốt nhất, nhưng vẫn có vài đối thủ rất mạnh. Vì danh tiếng của trường, tỷ lệ đậu đại học và đại học trọng điểm là quan trọng nhất. Vì vậy, tất cả đều cố gắng hết sức để giành giật học sinh giỏi vì trường. Hiệu trưởng, học sinh mới là một nhân tài. Bài kiểm tra phân lớp em ấy được 83 điểm. Đây là nhân tài của các trường đại học hàng đầu đấy. Hiệu trưởng ban đầu nghĩ học sinh mới chuyển đến là từ nông thôn, điểm số chắc là bình thường. Không ngờ lại có niềm vui ngoài ý muốn như vậy. Không chỉ lập tức đồng ý cho Diệp Linh Thần chuyển trường, mà còn xếp em ấy vào lớp chọn. Hiệu trưởng trường đã đồng ý rồi. Chờ đến khi khai giảng, con sẽ vào lớp chọn học cùng các bạn. Tuy nhiên, môn ngữ văn và tiếng Anh của con hơi yếu, cần phải cố gắng nhiều hơn. Vừa hay sau Tết, lớp chọn có lớp phụ đạo miễn phí do trường tổ chức. Có thể bổ sung kiến thức cho những môn yếu của con. Hy vọng con có thể tham gia và học tập thật tốt. Cảm ơn thầy chia cô ạ, em nhất định sẽ học thật tốt. Tiểu Thần học giỏi như vậy sao? Sao anh cả chị dâu lại nói con bé học không tốt chứ? Cô Lý chia thầy Lý, bài kiểm tra này có phải chấm con bé này học không được mà. Ý gì vậy? Tôi vừa đối chiếu đáp án rất kỹ lưỡng rồi. Không thể nào sai được. Anh đang nghi ngờ năng lực làm việc của tôi sao? Không phải vậy. Con bé trước đây ở dưới quê thành tích bình thường thôi, làm sao có thể là học sinh xuất sắc được? Tại sao con học tốt? Bố lại không vui à? Con đã đạt 83 điểm trong kỳ thi đầu vào. Cha ruột lại nghi ngờ trình độ chấm bài của giáo viên. Không ngờ đứa con gái từ quê lên như con cũng có thể thi đỗ vào lớp chuyên. Câu nói này của Diệp Linh Thần khiến Diệp Chính Hoa ngẩn người. Thầy Lý cũng lập tức phản ứng lại. Con gái ruột thành tích cao ngất trời, lại không cho vào lớp chuyên, muốn giữ chỗ cho cháu gái. Ông bố này chắc đầu óc bị dỉ sắt, dính chặt rồi. Diệp Chính Hoa lúc này cảm nhận được ánh mắt của thầy Lý ngày càng không thân thiện, ngẩng đầu lên lại đối diện với ánh mắt lạnh lùng, bình tĩnh của Thái Dương bất giác giật giật. Ha ha ha, là tôi nghĩ sai rồi. Con bé có triển vọng. Tôi vui quá hóa rồ. Rõ ràng thành tích của Tiểu Thần tốt, tại sao lại nói thành tích con bé bình thường? Mạnh Tuyết Vân chẳng phải cũng bắt Diệp Linh Thần chỉ học hết cấp 3 thôi sao? Theo tình hình hiện tại thì có vẻ hơi đáng tiếc. Linh Thần à, con có bằng tốt nghiệp cấp 3 rồi thì đừng học nữa nhé. Tại sao à? Cô Lý nói con học giỏi, học hành chăm chỉ có thể đỗ Thanh Hoa. Tại sao lại không học nữa? Thật ra câu trả lời cô đều biết, nhưng cô vẫn muốn nghe chính miệng Diệp Chính Hoa nói ra, để ông ta dập tắt tia hy vọng cuối cùng trong lòng cô. Con còn mong đợi gì? Nhà mình nghèo mà, không nuôi nổi 4 đứa con ăn học. Con là chị cả, phải nghĩ cho gia đình nhiều hơn. Con có thể tự kiếm tiền, không cần gia đình lo học phí cho con. Nếu ở thành phố Giang không tìm được cách kiếm tiền, con sẽ về quê tìm. Kỳ thi tốt nghiệp cấp 3, chỉ còn khoảng 3 tháng nữa là đến kỳ thi đại học. Cho con thêm 3 tháng nữa. Nếu như không thi đỗ đại học, con tuyệt đối sẽ không đi học nữa. Con bé này thành tích kém quá, khó ăn nói với bên trường học. Được rồi, 3 tháng này con phải ở nhà làm bảo mẫu miễn phí, học phí đại học tự lo liệu. Diệp Linh Thần đều đồng ý cả, nhưng trong lòng lại chẳng hề để tâm. Đợi đến khi về nhà, Diệp Chính Hoa nhắc đến chuyện này, Mạnh Tuyết Vân chắc chắn sẽ làm ầm lên. Cô cũng có thể nhân cơ hội này mà dọn ra khỏi nhà họ Diệp. Sao vậy? Được tham gia kỳ thi đại học rồi sao con? Không vui, con đang nghĩ đến mấy câu làm sai ban nãy. Con có thể nghiêm túc học hành, bố rất vui. Thi đại học cố lên, bố tin con nhất định sẽ thi được điểm cao. Nghĩ đến đây, trong lòng Diệp Chính Hoa dâng lên một cảm giác tự hào. Anh ta dường như đã thấy con gái đỗ đạt cao. Cảnh tượng bước vào cổng trường đại học, con gái mình sắp vào Thanh Hoa, Bắc Đại, tiên thường thủ khoa đầu tiên của nhà máy thép sắp vào tay rồi, làm dạng danh tổ tông rồi. Diệp Chính Hoa càng nghĩ càng thấy sướng, nụ cười trên mặt không thể ngừng được. Hai người mỗi người một tâm sự, không nói gì nữa, lặng lặng đi về nhà. Chân trời mênh mông là tình yêu của tôi, yêu yêu chết ít ốt. Diệp Lâm Bắc cầm máy nghe nhạc, Diệp Lâm Nam theo nhịp điệu gật gù, trông bộ dạng rất say sưa. Mạnh Tử Hàm ngồi ở một bên, trong tay lật một cuốn sổ ghi chép, miệng thì lẩm bẩm. Máy nghe nhạc của mình, sổ ghi chép của mình. Cơn tức giận lập tức dâng lên trong lòng. Diệp Linh Thần nhanh chóng bước đến trước ghế sofa, giật lấy chiếc máy nghe nhạc, rồi giật lấy cuốn sổ ghi chép từ tay Mạnh Tử Hàm. Mấy ngày lục tối của tôi vốn đang vui vẻ, cặp song sinh thấy Diệp Linh Thần đột nhiên trở mặt, đều có chút không vui. Một cái máy nghe nhạc cũ rách, có gì to tát đâu chứ? Đồ keo kiệt, đồ nhà quê chưa thấy đời. Mấy người lấy đồ của tôi đã được tôi cho phép chưa? Không hỏi mà lấy chính là ăn cắp. Em chỉ xem sổ ghi chép của chị một chút thôi mà. Chúng ta là người một nhà mà, giúp đỡ nhau không phải là nên sao? Thôi nào Tiểu Trần, rộng lượng chuyện nhỏ thôi mà. Cãi nhau ồn ào cái gì? Là tôi lấy đồ đấy.
Đưa cho Tiểu Hàn dùng thì sao nào? Dựa vào đâu? Dựa vào đâu chứ? Cậu có thi đại học đâu? Giữ mấy thứ này thì có tác dụng gì? Tiểu Hàn còn phải thi đại học đấy. Cậu ấy mới là người cần. Thật ra Mạnh Tuyết Vân đã mua cho Mạnh Tử Hàm một cái máy để dùng học tiếng Anh, nhưng cặp song sinh cũng thích lấy ra dùng. Tần suất sử dụng máy nghe nhạc quá cao, không thể chịu nổi gánh nặng nên đã hỏng rồi. Hôm nay Mạnh Tử Hàm lục lọi túi của Diệp Linh Thần, phát hiện ra máy nghe nhạc vẫn dùng được bình thường. Chất lượng âm thanh cũng không tệ, còn có không ít vở ghi chép. Di ơi, con thấy cái máy nghe nhạc này của chị cũng được đấy. Hay là con dùng cái này đi. Không cần mua cái mới nữa, cũng tiết kiệm được một khoản tiền. Cái con bé này nói mình không có tiền. Kết quả lại có tiền mua máy nghe nhạc. Tiền đều lén lút tiêu xài một mình. Tự mình hưởng thụ, không đem ra phụ giúp gia đình. Đúng là ích kỷ. Được, con cứ lấy mà dùng. Mấy cuốn vở này là của Phùng Lâm Lâm, cậu ấy học giỏi, ghi chép rất rõ ràng. Con cũng muốn xem thử. Thành tích của Phùng Lâm Lâm đứng nhất nhì trong lớp. Nếu như Diệp Linh Thần học theo vở của cậu ấy, rồi để Phùng Lâm Lâm kèm cặp thêm, nói không chừng có thể vượt qua mình. Vừa nghĩ đến thành tích của Diệp Linh Thần cao hơn mình, cậu ta không kiềm được sự căm ghét. Không được, không thể để Diệp Linh Thần có cơ hội vượt qua mình. Con muốn lấy gì thì cứ lấy, không cần hỏi nó. Con muốn tham gia kỳ thi đại học, con cần những thứ này. Sao thế à? Mẹ chưa nói với cậu ấy à? Lần này thành tích thi của Linh Thần rất tốt, được 83 điểm. Thầy giáo đã xếp con bé vào lớp chuyên. Con nói nếu con bé cố gắng, có khả năng đỗ được cả Thanh Hoa, Bắc Đại. Nên mẹ nghĩ cứ để con bé tham gia thi đại học thử xem. Sao có thể chứ? Chị ta chắc chắn đã gian lận. Thành tích của chị ta không thể nào tốt như vậy được. Diệp Linh Thần mà vào được lớp chuyên, chẳng phải nói thành tích ở quê rất kém sao? Sao có thể giỏi hơn cả mình được chứ? Mê mông, anh đã tận mắt thấy 83 điểm. Thầy giáo lớp chuyên nói có thể vào được Thanh Hoa. Em đến cả lời của anh cũng không tin. Em không phải không tin anh, em là không tin nó. Nó xưa nay luôn thích nói dối. Lần này chắc chắn đã dùng mánh khóe gì đó để lừa mọi người rồi. Nếu nó thật sự vào lớp chuyên, đến lúc bị vạch trần, người mất mặt cũng là chúng ta. Mẹ tin hay không là chuyện của mẹ. Dù sao thì bố cũng đồng ý cho con thi đại học rồi. Đừng có mơ, nhà mình nghèo, không nuôi nổi con đâu. Đi làm thêm kiếm tiền cho Tiểu Hàm học phụ đạo đi. Con đã nói với bố rồi, con tự mình kiếm tiền, không cần bố mẹ tốn tiền. Nếu con đã có chí khí như vậy, tại sao không lấy tiền ra hỗ trợ gia đình? Tình hình kinh tế khó khăn thế nào con không thấy sao? Sao con lại ích kỷ như vậy? Diệp Chính Hoa nghe Mạnh Tuyết Vân nói vậy, trong lòng cũng do dự. Với thu nhập của ông ấy, gánh vác gia đình này của thật rất vất vả. Ông ấy nhất thời rối bời, bèn quay đầu đi ra ngoài. Tôi chỉ xin nghỉ nửa ngày, ở cơ quan có rất nhiều việc, tôi không ăn cơm ở nhà đâu. Mọi người tự bàn bạc đi. Thế nào cũng được, tôi không có ý kiến. Tao nói cho mày biết, mày đừng hòng tham gia kỳ thi đại học. Mạnh Tử Hàm là cháu gái của mẹ, mẹ sẵn lòng hy sinh lợi ích của mình, lấy tiền chu cấp cho nó là tự do của mẹ, nhưng bắt con phải hy sinh việc học, hy sinh tương lai để giúp mẹ nuôi con gái. Không thể nào, Mẫn Mẫn. Mạnh Tuyết Vân không ngờ cô lại nói thẳng thừng như vậy, mặt tức đến đỏ bừng. Sao trên đời lại có người mẹ như mẹ chứ? Điều kiện nhà mình không tốt, mẹ ngày nào cũng ngồi không ở nhà. Tại sao mẹ không ra ngoài làm việc? Mẹ ra ngoài làm việc ư? Mẹ ra ngoài làm việc thì cái nhà này phải làm sao? Tại sao mẹ của người ta có thể đi làm, còn mẹ lại muốn hy sinh cơ hội thi đại học của con? Mẹ bắt con hy sinh, tại sao mẹ lại không thể hy sinh? Chẳng qua là mẹ không muốn đi làm, tìm cớ cho sự lười biếng của mình mà thôi. Linh Thần, con lại dám tính toán cả trên đầu mẹ à? Đây mà là con gái sao? Đúng là đồ vô ơn mà. Mẹ nói rõ cho con biết, tôi sẽ không nuôi cháu gái cho bà. Bà đối xử với nó thế nào là tự do của bà. Đừng hòng bắt tôi gánh trách nhiệm này. Diệp Linh Thần đối chọi gay gắt, không chịu nhượng bộ một bước. Mạnh Tuyết Vân tức muốn nổ tung. Cút ra ngoài cho tôi không có đứa con gái như cô. Tôi cũng muốn hỏi, tại sao năm đó bà lại sinh tôi ra? Tôi có cầu xin bà không? Mạnh Tuyết Vân tức điên lên, giơ tay về phía Diệp Linh Thần, tát một cái. Móng tay của Mạnh Tuyết Vân đã để lại một vết hằn đỏ tươi trên mặt cô. Đây là cái tát thứ hai bà đánh tôi. Cái tát đầu tiên bà nói tôi trả không hết nợ cho bà. Bây giờ thì trả hết rồi, tôi không còn nợ nần gì bà nữa. Cút ra ngoài, tôi không có đứa con gái như cô. Cặp song sinh không ngờ rằng mọi chuyện lại diễn biến đến mức này. Cứ ngây người ra nhìn hai người cãi nhau. Lúc này mới như bừng tỉnh khỏi giấc mơ, vội vàng chạy tới kéo Mạnh Tuyết Vân. Mẹ ơi, đừng như vậy, mẹ bình tĩnh lại đi, con học giỏi. Mẹ không phải nên vui mừng sao? Tại sao không cho con đi học? Tại sao không cho con thi đại học? Cứ nhất quyết bắt con đi làm để nuôi cháu gái của mẹ. Cô im miệng cho tôi. Nếu thành tích của con không tốt, mẹ không cho con đi học, con không có ý kiến. Bây giờ con có thể vào lớp chuyên. Bố cũng đã đồng ý cho con thi đại học rồi. Tại sao mẹ lại không cho con học? Rốt cuộc con và cô ta, ai mới là con gái của mẹ? Lần lượt có hàng xóm xuất hiện ở hành lang, ngay cả hàng xóm bên cạnh cũng mở cửa đi ra. Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? Sao lại cãi nhau thế này? Bé Diệp, mặt cháu sao thế? Phùng Lâm Lâm và Từ Ngọc Như cũng từ trên lầu đi xuống. Nghe hàng xóm hỏi vậy, Phùng Lâm Lâm vội chạy tới, lo lắng xem xét vết thương của Diệp Linh Thần. Linh Thần, mặt cháu sao lại chảy máu rồi? Là mẹ cháu đánh ạ. Đã xảy ra chuyện gì? Di Từ,
cháu không được đi học nữa rồi. Tại sao chứ? Nghe cô bé nói là hôm nay Diệp Linh Thần phải tham gia kỳ thi tuyển sinh vào trường cấp 3. Lẽ nào thì không tốt? Trường không nhận. Mạnh Tuyết Vân cảm thấy mất mặt nên đã ra tay sao? Nhưng cũng không thể đánh con bé ra thế này được. Đồ nói dối. Không thấy mất mặt à? Mau về với mẹ đi. Chị, có gì về nhà nói đi. Diệp Linh Thần né người tránh Mạnh Tuyết Vân, nắm chặt lấy tay Phùng Lâm Lâm và Từ Ngọc Như, giống như níu lấy cọng rơm cứu mạng. Bác Từ, cháu thi đỗ vào lớp chuyên rồi. Mẹ cháu không cho cháu đi học, bắt cháu đi làm thêm để Mạnh Tử Hàm đi học phụ đạo. Cậu ta còn giật tài liệu mà Lâm Lâm cho cháu mượn. Mọi người đều xôn xao. Ai cũng cảm thấy không thể tin được. Khối 12 của nhà máy thép có 10 lớp, mà lớp chuyên thì chỉ có một lớp cho con em nhà máy thép. Ai mà không vắt óc để thi vào cho bằng được. Tiểu Mộng, chuyện học của con trẻ là chuyện lớn đấy. Nó ảnh hưởng đến cả đời con bé đó. Con không thể ngay lúc quan trọng này mà lại hồ đồ như vậy được. Mẹ cháu nói nhà mình không có điều kiện để dạy kèn cho Tiểu Hàm. Cậu không có tiền dư cho tôi đi học. Tôi nắm chặt giấy báo chuyển trường nhanh như tên lửa, tưởng rằng cuối cùng đã nắm được cọng rơm cứu mạng để thay đổi số phận. Nhưng vừa bước vào cửa, đã thấy em trai lấy máy nghe nhạc của tôi ra chơi. Cuốn sổ tay bị em họ nắm chặt trong tay. Cái tát của mẹ bất ngờ giáng xuống, gào thét bắt tôi bỏ thi đại học để nuôi em họ ăn học. Hóa ra ở nhà này, tương lai của tôi lại không bằng một lời yêu cầu của người ngoài. Chị, sao chị có thể nói như vậy? Rõ ràng là do chị gian lận trong thi cử. Hôm nay thi, thầy Lý và bố tôi đều ở trong văn phòng, trông chừng tôi từ đầu đến cuối. Làm sao có thể gian lận được? Nếu em không tin, bây giờ có thể gọi điện cho thầy Lý. Nếu thầy ấy nói tôi gian lận, tôi sẽ nghỉ học về nhà ngay lập tức. Còn cả máy nghe nhạc và sổ tay tôi mượn của Lâm Lâm nữa. Tại sao lại đưa cho Mạnh Tử Hàm? Cậu ấy thi đại học cần, chẳng lẽ con không cần sao? Con đã nhường phòng ngủ, phải ngủ ngoài phòng khách rồi. Chẳng lẽ đến cả cơ hội đi học của con cũng phải nhường sao? Mạnh Tử Hàm nghe cô ấy hét lên như vậy, tức đến nỗi nghiến nát cả răng hàm. Cô ta vốn tưởng Diệp Linh Thần sẽ nể mặt ba mẹ mình, không ngờ cô ấy lại bất chấp tất cả. Chị ơi, em tưởng chúng ta là người một nhà, có đồ tốt thì có thể cùng nhau chia sẻ. Là cô nói cho em dùng nên em mới nhận. Nếu sớm biết chị không đồng ý, em đã không bao giờ lấy. Chị Tử Hàm, rõ ràng là chị lục túi của chị em, rồi đòi mẹ em đưa sổ tay và máy nghe nhạc. Sao lại nói là mẹ em đưa cho chị được? Đúng vậy, em cũng thấy mà chị Tử Hàm. Đã làm thì cứ nhận đi chứ, cũng đâu phải chuyện gì to tát. Mạnh Tử Hàm không ngờ hai người họ lại đột nhiên quay xe, kinh ngạc đến há hốc miệng. Đây chẳng phải là đang nói thẳng mặt cô ta nói dối, không có trách nhiệm sao? Tiểu Nam, Tiểu Bắc, hai đứa, chị chỉ thấy mấy tài liệu đó hữu ích thôi, nên thuận miệng nói một câu, không ngờ cô lại cho là thật. Cho dù Tiểu Hàm thấy rồi muốn thì có gì sai sao? Linh Thần căn bản không dùng đến những thứ này, đưa cho Tiểu Hàm dùng là vừa đúng. Cô không phải là đang trực tiếp kết tội con rồi sao? Hàng xóm nghe đến đây thì còn có gì không hiểu nữa. Đối với Mạnh Tuyết Vân cũng không còn sắc mặt tốt như vừa rồi nữa. Tiểu Mạnh, đối xử với con cái phải công bằng. Tiểu Diệp cũng là con gái cô mà, cô phải tin con bé chứ. Mọi người không hiểu nó đâu. Đứa trẻ này nói dối đã thành tính rồi, giỏi nhất là đổi trắng thay đen. Nó ở quê thành tích kém, làm sao có thể thi vào lớp chuyên được? Không phải gian lận thì là gì? Tại sao Mạnh Tử Hàm nói dối mẹ không quản, ngược lại còn đổ tội lên người con? Con thì tốt mẹ không vui, còn muốn bôi nhọ con. Rốt cuộc con có phải con gái ruột của mẹ không? Câu nói này đã nói lên thắc mắc trong lòng mọi người. Nhưng đối với Mạnh Tuyết Vân mà nói, lại giống như một cái tát thẳng vào mặt bà ta. Đây chẳng phải đang nói tác phong của bà ta không đứng đắn sao? Con là cái đồ lòng lang dạ sói. Ta không có đứa con gái như con. Nếu mẹ đã không nhận con, thì nhà này cũng không có chỗ cho con đi là được chứ gì. Nói xong Diệp Linh Thần quay người chạy xuống lầu. Cô chạy rất nhanh, thoát cái đã không thấy bóng dáng. Mau đi tìm con bé đi, đừng để con bé chạy lạc. Tiểu Mộng, cô làm thế là không đúng rồi. Sao có thể vô cớ oan cho con bé chứ? Bây giờ thời buổi bất ổn lắm. Tiểu Diệp cứ thế chạy đi, nhỡ gặp chuyện gì thì sao? Nó quen thói giả vờ rồi. Hở ra là bỏ nhà đi để dọa người ta. Cứ chờ đi, lát nữa là tự về thôi, không cần lo đâu. Sắc mặt của hàng xóm lập tức thay đổi. Hóa ra Mạnh Tuyết Vân vốn không coi Diệp Linh Thần là con gái ruột của mình, bảo sao ra tay ác như vậy, nói năng cũng tuyệt tình như vậy. Mạnh Tuyết Vân thấy mọi người bất mãn, liền ôm chầm lấy Mạnh Tử Hàm mà khóc. Tôi chỉ có Tiểu Hàm là người thân duy nhất, phải nuôi nó khôn lớn thành người, nếu không thì làm sao có mặt mũi nhìn bố mẹ tôi, em trai tôi chứ. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc nhìn nhau, trong lòng thấy chua xót. Chẳng lẽ họ không phải người thân sao? Diệp Linh Thần nói như vậy họ mới muộn màng nhận ra, đồ tốt trong nhà lúc nào cũng ưu tiên cho Mạnh Tử Hàm. Bây giờ người hy sinh là chị gái, sau này không chừng sẽ đến lượt họ. Sức khỏe của Tử Hàm không tốt, mẹ tốn thêm chút len thì có gì sai sao? Nhà chúng ta không gánh nổi hai đứa học đại học, đây cũng là chuyện chẳng có cách nào. Sắc mặt Từ Ngọc Như càng khó coi hơn, không ngờ ngay cả hai đứa con trai của mình cũng bị ra sao. Đúng là hồ đồ hết chỗ nói. Nhà cô chỉ dựa vào một mình lão Diệp đúng là không dễ dàng, nhưng thành tích của Tiểu Diệp tốt như vậy, tuyệt đối không thể làm lỡ dở được. Hay là cô tìm một công việc để phụ giúp gia đình đi.
Ngày mai đến công đoàn đi, có khó khăn gì chúng tôi sẽ giúp cô giải quyết. Tôi chưa từng đi làm, không biết có thể làm gì. Mạnh Tuyết Vân vốn không muốn đi làm. Sau khi từ quê lên nhà máy thép, bà ta chưa bao giờ đi làm sao chịu được khổ đó. Không sao, chị thích gì, giỏi cái gì. Cô ơi, con chóng mặt quá. Chắc là bị con bé đáng ghét đó chọc tức rồi. Mau về nằm nghỉ đi. Sức khỏe của con mới tốt lên một chút, không được kích động. Từ Ngọc Như nhìn sắc mặt hồng hào của Mạnh Tử Hàm, rồi lại nghĩ đến dáng vẻ xanh xao của Diệp Linh Thần, sắc mặt bà càng xa sầm. Mạnh Tử Hàm này không thật thà, thảo nào tiểu thần ở nhà toàn bị bắt nạt. Tiểu thần vẫn chưa về. Chị thật sự không đi tìm tiểu thần sao? Không sao đâu, lát nữa nó tự về thôi. Để nó ở bên ngoài chịu chút khổ cực cũng tốt. Từ Ngọc Như không nói gì, sắc mặt tái mét quay về phòng. Chuyện đã đến nước này, tư tưởng của Mạnh Tuyết Vân có vấn đề rất lớn. Tôi là cán bộ công đoàn, tuyệt đối không thể để mặc chuyện này tiếp diễn như vậy. Mà ở một bên khác, Diệp Linh Thần đang cắm đầu chạy thục mạng. Đây là thời cơ tốt nhất để rời khỏi nhà họ Diệp. Cô chạy đến cửa hông của khu ký túc xá thì bị một bóng người cao lớn chặn đường. Tránh ra, mau tránh ra. Mặt cậu sao thế? Mau tránh ra, họ sắp đuổi tới rồi. Không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Cô dùng sức đẩy cố dẫn nam ra, rồi chạy đi như một cơn gió. Xảy ra chuyện gì vậy? Tiểu thần bị mẹ nó đánh. Nó thi đỗ vào lớp chuyên. Mẹ nó lại không cho nó đi học, bắt nó đi làm để nuôi Mạnh Tử Hàm ăn học. Nó không đồng ý, thế là làm ầm lên. Cô dĩ nhiên đã đoán được rằng lần này phần lớn cũng giống như lần trước, là do Mạnh Tuyết Vân vô lý, nhưng không ngờ lý do lại quá đáng đến vậy. Không khỏi sững sờ. Tử Hàm nói nó thế nào? Nó còn nói được gì nữa? Chuyện là do nó gây ra mà. Ngay cả sổ tay và máy ghi âm tôi cho tiểu thần mượn, nó cũng giật lấy để dùng, chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Thôi được rồi, bây giờ việc quan trọng nhất là đảm bảo an toàn cho Diệp Linh Thần. Tiểu Phi, cậu về trước đi. Linh Linh, tôi và cậu cùng đi tìm Diệp Linh Thần. Hai người đuổi theo hướng Diệp Linh Thần chạy. Rất nhanh đã đuổi kịp cô ở cổng khu ký túc xá. Diệp Linh Thần, cậu đừng chạy nữa. Có chuyện gì thì từ từ nói. Anh buông ra, đừng xía vào chuyện của người khác. Tiểu Thần, là tớ nhờ anh cố giúp đỡ mà. Bên ngoài không an toàn, cậu lại không dành nơi này. Chạy lung tung dễ xảy ra chuyện lắm. Về cùng tớ trước đi. Lâm Lâm, tớ không về được nữa. Tớ rõ ràng đã thi đỗ vào lớp chuyên. Mẹ tớ vì không muốn cho tớ đi học, liền bôi nhọ tớ. Bà ấy không hề nghĩ rằng danh tiếng của tớ bị hủy hoại. Thì sau này làm sao đi làm sao mà sống được. Vì để bắt tớ đi làm, chỉ để một mình Mạnh Tử Hàm thi đại học, bà ấy lại có thể làm đến mức này. Nhưng em có thể đi đâu được chứ? Nếu không có môi trường tốt, em cũng không thể học được. Tình hình của em ở nhà chị cũng thấy rồi đó. Ngay cả chỗ ở cũng không có. Đồ chị cho em mượn cũng bị ép đưa cho Mạnh Tử Hàm dùng. Em mà cứ tiếp tục ở nhà, chắc chắn sẽ không thể tham gia thi đại học được. Em đã nghĩ kỹ sẽ đi đâu chưa? Em có một ít tiền. Sau khi tốt nghiệp cấp 2, bố mẹ đã không muốn cho em đi học nữa. Không cho em tiền học phí. Em đã phải nhặt ve chai ở quê để kiếm tiền đi học. Em muốn dùng số tiền này để thuê một căn nhà rẻ, rồi tìm một công việc để kiếm tiền học và sinh hoạt phí. Cậu của chị có một căn nhà đang để trống. Nếu không thì không ổn đâu. Không thể làm liên lụy đến mọi người được. Em thuê nhà là được rồi. Anh không cần lo cho em đâu. Em sẽ tự chăm sóc tốt cho bản thân. Bây giờ tìm nhà không dễ đâu. Nhà nghỉ cũng không rẻ. Tiền em mang theo có đủ không? Tiền tạm bợ vài ngày thì em vẫn có. Chuyện ăn ở không thể tiết kiệm được. Em sắp thi đại học rồi, chỗ nào cũng cần tiêu tiền. Anh có 200 đồng đây. Em cầm trước đi. Có khó khăn gì thì cứ đến tìm anh. Anh có nói đúng đó. Muốn tìm một nơi có vị trí tốt, an ninh tốt, giá cả chắc chắn không rẻ. Hơn nữa anh Cố còn làm ăn kinh doanh, có tiền nên em không cần ngại đâu. Vậy em viết cho anh Cố một giấy vay nợ nhé. Số tiền này coi như em vay của anh. Khi nào có tiền em sẽ trả chị ngay. Diệp Linh Thần lấy giấy bút từ trong túi ra, viết giấy vay nợ, còn để lại số máy nhắn tin của Cố Dĩ Nhiên. Chữ viết đẹp đấy. Cố Dĩ Nhiên nhận lấy giấy vay nợ, nhẹ giọng khen một câu. Diệp Linh Thần cắn môi, nở một nụ cười ngượng ngùng. Em tự mình đi thuê nhà, lỡ chủ nhà thấy em nhỏ tuổi lứa em thì làm sao? Không đâu ạ, hồi ở quê em đã trải qua nhiều chuyện rồi. Sẽ không có vấn đề gì đâu, đợi qua Tết em mời chị đến nhà chơi. Chị về đi ạ, chị ra ngoài lâu như vậy rồi, mẹ chị sẽ lo lắng đấy. Đi thôi, bọn chị về đây, em nhớ cẩn thận nhé. Em biết rồi, chị yên tâm đi. Tiễn Phùng Lâm Lâm và Cố Dĩ Nhiên đi rồi, Diệp Linh Thần dự định về nhà thuê xử lý vết thương trước. Trong chiếc gương nhỏ ở nhà vệ sinh, 3 vệt máu, sưng đỏ nóng rát. Diệp Linh Thần dùng khăn ướt đắp lên vết thương. Nhìn bản thân thảm hại trong gương, khóe miệng lại nhếch lên một nụ cười kiên định. Tôi phải mãi mãi ghi nhớ ngày hôm nay. Từ nay về sau, sẽ không bao giờ mềm lòng với Mạnh Tuyết Vân và nhà họ Diệp nữa. Ở một diễn biến khác, Phùng Lâm Lâm cũng đã về đến nhà. Tìm thấy Tiểu Diệp chưa con? Tìm thấy rồi ạ. Cậu ấy bị bố mẹ làm cho tổn thương nặng nề, không chịu về, muốn ra ngoài thuê nhà ở riêng. Sau khi tốt nghiệp cấp 2, cậu ấy đã không xin tiền học phí của gia đình, toàn dựa vào tiền bán sản phẩm giảm cân để đi học. Bây giờ chỉ muốn dốc sức cho mấy tháng cuối cùng trước kỳ thi đại học, quyết không bỏ cuộc.
Hesi, đây là chuyện gì vậy chứ? Tôi đã gọi điện cho chú Diệp của cô để xác nhận rồi. Lúc thi, chú ấy và thầy Lý đã theo dõi Tiểu Diệp suốt cả quá trình, hoàn toàn không thể gian lận được. Tôi cũng đã nói chuyện này với phó giám đốc Lâm rồi, bảo ông ấy mau về nhà xử lý. Cô đã báo cho chú Diệp rồi à? Dấu tát trên má vẫn còn nóng rát. Mẹ ruột vì để lo cho em họ Mạnh Tử Hàm học hành thi đại học, lại tát mình một cái, còn trước mặt hàng xóm vu khống mình gian lận thi cử. Mà mình nhân cơ hội này đã thành công thoát khỏi nhà họ Diệp. Tất nhiên phải báo cho ông ấy biết con gái ông ấy bỏ đi rồi. Lỡ có chuyện gì thì biết làm sao. Phó giám đốc Lâm cũng nói sẽ gọi điện cho ông ấy, bảo ông ấy giải quyết cho ổn thỏa. Chuyện trong nhà mà còn không giải quyết xong thì làm sao mà làm tốt công việc được. Nếu Diệp Chính Hoa vẫn không chịu gánh vác trách nhiệm của một người cha, mình sẽ đi tìm chủ tịch công đoàn, tìm bí thư để họ ra mặt giải quyết. Ở một diễn biến khác, Diệp Chính Hoa cầm hộp cơm về văn phòng, định bụng sẽ thưởng thức một bữa ngon. Điện thoại trên bàn làm việc đột nhiên đổ chuông. Hello, có chuyện gì vậy? Tôi Từ Ngọc Như đây. Lão Diệp, ông trốn cũng nhanh thật đấy. Từ Ngọc Như không có tâm trạng nói nhảm với Diệp Chính Hoa, kể lại chuyện Mạnh Tuyết Vân đánh Diệp Linh Thần bị thương, còn đuổi cô ra khỏi nhà, vu khống cô ấy gian lận thi cử trước mặt hàng xóm. Ảnh hưởng vô cùng tồi tệ. Bây giờ lãnh đạo nông trường đã biết chuyện này rồi, bảo Diệp Chính Hoa tự xem mà giải quyết. Cái gì? Tiểu Vân nói vậy chắc chắn có hiểu lầm gì rồi. Có hiểu lầm thì giải thích cho rõ ràng, đừng có tùy tiện đổ oan cho con bé. Bây giờ nó đã bỏ nhà đi rồi, lỡ xảy ra chuyện gì, ông hối hận cũng muộn rồi. Từ Ngọc Như nói xong liền cúp máy. Diệp Chính Hoa ngơ ngác nhìn điện thoại, không ngờ sau khi mình đi lại xảy ra chuyện như vậy. Mạnh Tuyết Vân làm cái gì vậy chứ? Sao lại không biết nặng nhẹ như vậy? Lãnh đạo nhà máy đều biết cả rồi, sẽ không ảnh hưởng đến công việc của mình chứ? Diệp Chính Hoa đang lo lắng thì điện thoại lại reo lên. Là phó giám đốc Lâm. Phó giám đốc Lâm là cựu quản đốc phân xưởng, rất coi trọng Diệp Chính Hoa. Chính nhờ sự đề bạt của ông ấy, Diệp Chính Hoa mới có được vị trí như ngày hôm nay. Chính Hoa à, nhà cậu có chuyện gì vậy? Cậu đang ở độ tuổi sung sức, năng lực vượt trội, các lãnh đạo nhà máy đều nhìn thấy cả. Đừng vì chuyện nhỏ mà làm hỏng chuyện lớn, làm các lãnh đạo thất vọng đấy. Ý này là sao? Nếu chuyện này không xử lý tốt, sẽ khiến lãnh đạo thất vọng. Diệp Chính Hoa vội vàng trở về nhà, vừa mở cửa ra thì thấy Mạnh Tuyết Vân, Mạnh Tử Hàm và cặp song sinh đang ngồi ăn cơm ở bàn ăn. Em còn có tâm trạng ăn cơm mà. Diệp Linh Thần đi đâu rồi? Không phải anh đi làm rồi sao? Sao lại về rồi? Anh hỏi em Diệp Linh Thần đi đâu rồi? Sao không ăn cơm ở nhà? Mạnh Tuyết Vân không biết đã xảy ra chuyện gì, cứ nghĩ rằng Diệp Linh Thần đã tìm Diệp Chính Hoa mách lèo, muốn chia rẽ ly gián. Trong lòng cô ta càng thêm bất mãn. Con nha đầu lừa đảo đáng chết này, tưởng lôi Diệp Chính Hoa ra là mọi chuyện sẽ thay đổi sao? Đừng có mơ. Con gái ngoan mà anh nuôi đó, em chỉ nói nó vài câu thôi, nó đã khóc lóc rồi chạy ra ngoài rêu rao, nói rằng chúng ta bạc đãi nó. Hả? Nó chạy đi rồi mà mọi người không đi. Con có tâm trạng ăn cơm mà, sao tôi lại không có tâm trạng chứ? Con nhỏ đó lại đi nói với hàng xóm nó không phải do tôi sinh ra, mà là nhận được ở bên đường. Con nói Tiểu Hàm mới là con ruột của tôi. Anh xem đó có phải là lời con người nói không? Mẹ, là do mẹ tự nói mà. Chị Tiểu Hàm mới là người thân duy nhất của mẹ. Con có ý gì? Diệp Linh Thần này, lặng lẽ không tiếng động mà lại mua chuộc được Diệp Lâm Bắc. Đúng là đã xem thường nó rồi. Tôi vất vả bao nhiêu năm nay, sao lại nuôi phải hai đứa vong ơn bội nghĩa như các con chứ? Được rồi, tôi cũng lời diễn với cô nữa. Tôi chỉ mong nó ở bên ngoài không bao giờ quay về nữa. Tôi nói cho cô biết, Mạnh Tuyết Vân, nếu vì chuyện này mà làm hỏng việc thăng chức của tôi, thì chúng ta đi ly hôn đi. Mạnh Tuyết Vân không ngờ ảnh hưởng lại lớn đến vậy, sợ đến há hốc mồm, kinh hãi nhìn Diệp Chính Hoa. Anh nói gì? Anh muốn vì cái đứa vô ơn đó mà ly hôn với tôi à? Đúng, không sai. Nếu em không tìm con bé về thì chúng ta ly hôn. Dượng ơi, dì cũng chỉ là nóng giận quá thôi. Chị ấy thực sự là... Cháu im miệng cho Dượng. Chuyện hôm nay vốn dĩ là do Mạnh Tử Hàm gây ra. Bây giờ nó vừa mở miệng, Diệp Chính Hoa liền tức không có chỗ xả. Diệp Chính Hoa, anh điên rồi à? Đây là chuyện giữa chúng ta. Anh làm gì vậy? Cắt lớp gia sư của Mạnh Tử Hàm đi. Mặt Mạnh Tử Hàm trắng bạch, ngay cả khóc cũng không màng nữa. Nếu thật sự bị cắt lớp gia sư, mình chắc chắn sẽ không thi đỗ đại học. Lỡ như Diệp Linh Thần thi đỗ, mà mình không đỗ thì phải làm sao? Không được, Tử Hàm còn phải học đại học. Gia sư của con bé không thể dừng được. Vậy thì em ra ngoài đi làm, anh sẽ đi nói với công đoàn để họ sắp xếp công việc cho em. Diệp Chính Hoa, anh không có lương tâm. Có phải anh có người khác ở bên ngoài rồi không? Mượn cớ này để ly hôn với tôi. Tôi nói cho anh biết, ly hôn thì ly hôn, đừng tưởng tôi sợ anh. Mạnh Tử Hàm chỉ muốn lao lên bịt miệng Mạnh Tuyết Vân lại, nhưng cô không dám. Cô rên lên một tiếng, cắt ngang tiếng gào thét của Mạnh Tuyết Vân. Dì ơi, cháu chóng mặt quá. Tiểu Hàm, cháu sao vậy? Mạnh Tử Hàm dù sao cũng lớn lên bên cạnh Diệp Chính Hoa. Tuy có bất mãn với ông, nhưng cũng có tình cảm. Mau gọi xe cứu thương, mau đưa Tiểu Hàm đến bệnh viện. Mạnh Tuyết Vân đang gào lên, đột nhiên cảm thấy chân mình bị ai đó kéo. Bà ấy cúi đầu xuống thì thấy Mạnh Tử Hàm vốn đang nhắm chặt hai mắt, đang nháy mắt với mình. Con bé không phải ngất thật, mà là giả vờ.
Mạnh Tuyết Vân quả nhiên lập tức hiểu ra, vừa nãy trước khi Mạnh Tử Hàm ngất đi, bà ấy đang đòi ly hôn. Nếu không phải bị Mạnh Tử Hàm cắt ngang, có khi đã thật sự đi ly hôn rồi. Nếu thật sự ly hôn, mình không nhà không lương, lẽ nào lại dắt theo Tiểu Hàm ra đường ăn xin sao? Thế thì không được. Tiểu Hàm thật sự quá hiểu chuyện, giả vờ ngất quá đúng lúc. Thôi bỏ đi, đến bệnh viện còn phiền phức. Cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Tối mà tình hình không khá hơn thì hãy đến bệnh viện. Vậy thì cứ để Tử Hàm nghỉ ngơi ở nhà, em mau đi tìm người với anh. Tử Hàm như thế này, sao mà không có người ở bên được? Em ở nhà chăm sóc Tử Hàm, anh tự đi mà tìm. Diệp Chính Hoa biết không lay chuyển được cô ta, ông lời khuyên thêm, liền dẫn hai đứa con song sinh ra ngoài. Vừa bước ra khỏi cửa khu nhà thì gặp ngay Phùng Lâm Lâm. Chị Lâm Lâm, chị tìm thấy chị em chưa? Giả vờ cái gì? Lúc Linh Thần bỏ đi, hai đứa bay đi đâu? Cũng là hôm nay. Nhiều người nhìn thấy như vậy, kinh động cả quản lý rồi. Nếu không thì sao phải phiền đến chú Diệp ra mặt. Diệp Chính Hoa trong lòng không vui. Phùng Lâm Lâm, một đứa con nít lại dám nói chuyện với ông ta như vậy. Nhưng bây giờ ông ta đang phải nhờ vào người khác. Phải, hôm nay là chúng tôi không đúng. Tôi đã phê bình gì mạnh của cô rồi. Tôi rất lo cho Linh Thần. Nếu cô biết con bé ở đâu, làm ơn cho tôi biết. Không biết, thế này thì không nể mặt mình quá rồi. Diệp Chính Hoa chợt nảy ra một ý, có thể đến đồn cảnh sát báo án. Lãnh đạo hỏi đến thì ông ta cũng có cái để giải trình, chứ không phải là hoàn toàn không làm gì. Cũng không biết chị của các con đi đâu nữa. Chúng ta đừng lãng phí thời gian ở đây nữa, đến đồn cảnh sát hỏi xem. Trong khi đó, ở nhà họ Mạnh, Mạnh Tử Hàm đang kéo Mạnh Tuyết Vân nói chuyện riêng. Cô ơi, con biết cô làm vậy là vì muốn tốt cho con, nhưng mà cô không nên nóng vội như vậy. Sao mà không vội được chứ? Dượng của con vừa mở miệng đã đòi cắt gia sư của con. Làm sao mà được chứ? Con còn phải vào đại học nữa. Tuyệt đối không thể xảy ra sai sót vào thời điểm quan trọng này. Kết hôn với Diệp Chính Hoa bao nhiêu năm nay, không ngờ ông ta lại là kẻ lòng lang dạ sói như vậy. Nói trở mặt là trở mặt ngay. Mạnh Tử Hàm trong lòng vô cùng đồng tình. Cô ta đã sống ở nhà họ Diệp hơn 10 năm. Diệp Chính Hoa là người ích kỷ, chỉ cần không ảnh hưởng đến công việc của ông ta. Dù là cô ta hay Diệp Linh Thần vào đại học, ông ta cũng chẳng hề quan tâm. Mặc dù Dượng không thật lòng muốn ly hôn, chỉ là dọa cô thôi. Nhưng không chắc nếu cô cứ làm loạn thêm vài lần nữa thì lời đe dọa sẽ trở thành sự thật. Mình không muốn theo Mạnh Tuyết Vân ra ngoài sống khổ sở đâu. Cô ơi, cô nghĩ lại xem Dượng có thật sự là người như vậy không? Tại sao hôm nay Dượng lại như thế? Chẳng phải là do Diệp Linh Thần châm ngòi sao? Thảo nào con đã nói, Dượng đâu phải là người như vậy. Cả hai đứa em của cô cũng bị nó xúi giục nên không nghe lời. Cô à, nó làm vậy là muốn cô và Dượng cãi nhau, làm cho cả nhà tan nát. Như vậy là nó đã được tọa nguyện rồi. Nó đừng hòng. Mạnh Tuyết Vân càng mắng càng hăng, bao nhiêu lời khó nghe đều tuôn ra hết. Mạnh Tử Hàm nhìn bộ mặt hung dữ của bà, trong lòng vô cùng chán ghét. Cô ơi, đừng chấp nhặt với nó làm gì, chúng ta cứ đề phòng nó là được. Lát nữa Dượng về, cô lựa lời xin lỗi Dượng đi. Được rồi, cô sẽ nói chuyện tử tế với ông ấy, tuyệt đối không để con nhà đầu đó được tọa nguyện. Sự hỗn loạn bên nhà họ Diệp, Diệp Linh Thần hoàn toàn không hay biết. Cô đang ở trong phòng trọ, lấy sách giáo khoa và vở ghi chép của Phùng Lâm Lâm ra từ trong cặp để ôn bài. Mình ơi, hôm nay tôi có hơi nặng lời, bà đừng để trong lòng, đừng chấp nhặt tôi. Sau này tôi sẽ chú ý. Đừng như vậy, các con đều ở đây. Vậy hai người đừng cãi nhau nữa được không? Di ơi, Dượng ơi. Được rồi, chuyện này coi như qua đi. Đừng ai nhắc lại nữa. Linh Thần về rồi, bà đừng mắng con bé nữa. Có gì thì từ từ nói. Tôi nào dám chứ. Nó về rồi, tôi còn phải dập đầu nhận lỗi với nó nữa. Cảm ơn nó đã rộng lượng mà chịu quay về. Thái độ của bà là sao vậy? Bà nhớ là đừng làm ầm lên nữa đấy. Tôi đã đảm bảo với Phó Xưởng Lâm rồi, là sẽ đối xử tốt với con bé. Nhìn kim đồng hồ, xoay từng vạch một. Cả nhà họ Diệp đều tụ tập ở phòng khách, vẫn không có ai dừng bước trước cửa nhà họ Diệp. Có chuyện gì vậy? Con nhóc đó rốt cuộc có về không vậy? Cả nhà đều đang chờ một mình nó. Thật là quá đáng mà. Cô ơi, cô khuyên Dượng đi. Bảo Dượng đừng sốt ruột quá. Chị ấy không phải vẫn còn chút tiền sao? Biết đâu chị ấy đã ăn cơm ở ngoài rồi. Diệp Chính Hoa nghe thấy có lý, cộng thêm ông ta cũng đói rồi, liền gật đầu đi tới trước bàn. Chỉ thấy trên bàn có 3 món ăn, mỗi món đều thanh đạm đến nỗi không thấy một chút dầu mỡ nào. Càng không cần nói đến thịt. Nghĩ đến mấy trăm đồng tiền lương mình nộp mỗi tháng, Diệp Chính Hoa liền tức không chịu nổi. Sao toàn đồ chay vậy? Mẹ coi chúng con là thỏ sao mà không có chút thịt nào hết. Tiêu Hàn chẳng phải sắp phải đóng tiền học thêm sao? Là một khoản lớn đấy. Tiền này không thể tiết kiệm được. Chỉ còn vài tháng nữa là thi đại học rồi. Chúng ta tiết kiệm một chút đi. Đến cả thịt cũng không được ăn. Đã không có khả năng thì đừng có mà sĩ diện hão. Đừng để tốn cả đống tiền mà vẫn không thi đỗ. Mang theo viết tắt của mẹ ruột và lời vu khống của bà, tôi nắm chặt số tiền duy nhất mình có, rời khỏi nhà họ Diệp. Không ngờ rằng Di Từ đã kể hết mọi chuyện cho bố tôi. Càng không ngờ hơn, chuyện tôi bị đuổi ra khỏi nhà lại bị Phó Xưởng Lâm biết được, khiến cho việc thăng chức của Diệp Chính Hoa gặp trở ngại. Còn đòi ly hôn với Mạnh Tuyết Vân. Diệp Chính Hoa tôi còn chưa thi mà. Anh đã nói gỡ như vậy. Thôi được rồi, em biết rồi. Mai em xào thịt, bữa nay ăn tạm đi. Cô ơi, sau này cô đừng cãi lại Dượng nữa. Tiền trong tay cô quyết là được mà. Dượng làm sao quản được chuyện cô cho con học thêm hay không chứ? Với lại,
Dượng đi làm cả ngày về mà ăn mấy món này, chắc chắn sẽ không vui đâu, đến lúc đó lại cãi nhau nữa. Con nói cũng đúng, nhưng nhà mình chỉ có thu nhập bấy nhiêu thôi, nhà mình gần như chẳng tiêu gì nữa rồi, không tiết kiệm tiền ăn thì còn tiết kiệm được ở đâu nữa. Hay là cắt sữa của con đi ạ? Tiết kiệm được đồng nào hay đồng đó, dù sao cũng chỉ có mấy tháng thôi, con nhịn một chút là được. Không được, bây giờ con đang là lúc cần sức lực. Sao có thể ngừng uống sữa được? Hay là ngừng của Lâm Nam, Lâm Bắc đi. Hai đứa nó sức khỏe tốt. Bọn họ ở đây thì thầm bàn bạc. Diệp Lâm Nam cầm cốc nước, đứng ở cửa nhà bếp nghe rõ mồn một. Cậu ta không đi vào, rón rén đi về phòng khách, kể lại những lời mình nghe được cho Diệp Lâm Bắc. Chị cả của Nhiên không nói sai, hy sinh chị ấy xong, bây giờ đến lượt chúng ta rồi, làm sao đây? Em muốn uống sữa. Mẹ mà đã quyết định rồi, anh có nói gì cũng vô dụng thôi, ai bảo chúng ta không phải là người thân duy nhất của mẹ chứ. Trong lời nói của Diệp Lâm Bắc có vị chua lét. Vừa hay Mạnh Tuyết Vân đi ra, thấy hai người ngồi trên sofa thì thầm to nhỏ, khó chịu gọi hai đứa. Lâm Nam, Lâm Bắc sao không dọn bàn ghế đi? Việc khác không làm được, chút việc này cũng không làm được sao? Hai đứa xem chị hàm của hai đứa kia. Hai đứa đi đâu chơi thì đi. Đi đâu cũng được, dọn bàn ghế rồi hãy đi. Mạnh Tuyết Vân muốn gọi chúng lại, tiếc là đáp lại bà chỉ có tiếng đóng sầm cửa. Diệp Lâm Nam, Diệp Lâm Bắc xuống lầu, cũng không biết đi đâu chơi, cứ đi lang thang không mục đích gần nhà máy thép. Chẳng biết từ lúc nào, hai người đi đến bảng tin gần đó, mê mơ, thì phát trước bảng tin có một bóng dáng quen thuộc đang đứng. Hình như là chị cả, bố cứ ở nhà mong chị cả về. Nhìn muốn mòn cả mắt. Không ngờ, chị cả lại thành thơ đọc báo ở đây. Chị ấy đang làm gì vậy? Lại xem thử. Qua vai của chị ấy, hai người nhìn thấy rõ. Chị ấy đang chép vào một cuốn sổ nhỏ mấy mẩu quảng cáo tuyển dụng. Lẽ nào chị ấy định đi tìm việc? Không phải chị ấy đòi đi học, đòi thi đại học sao? Sao giờ lại đi tìm việc rồi? Diệp Linh Thần chép xong số điện thoại cuối cùng, cất sổ và bút vào túi. Hà hơi vào đôi tay lạnh cóng đỏ ửng, vừa định quay người rời đi thì kinh hãi phát hiện sau lưng có hai bóng đen. Chị đang làm gì vậy? Diệp Lâm Nam, Diệp Lâm Bắc đây chị. Chị có biết ba mẹ lo cho chị muốn chết không? Nhà cửa bị chị quậy cho gà chó không yên, chị còn có tâm trạng đọc báo à? Diệp Linh Thần cười khẩy một tiếng, hai đứa em trai này đúng là giống hệt trong ký ức của cô, vừa ích kỷ vừa lạnh lùng, chưa bao giờ đặt mình vào vị trí của cô mà suy nghĩ. Nếu đã nói tôi làm nhà cửa gà chó không yên, vậy thì tôi càng không nên về nhà. Ở bên ngoài không phải tốt hơn sao? Chị đừng nói vậy. Bố mẹ thật sự lo lắng cho chị ở bên ngoài một mình. Họ không phải lo lắng cho tôi, họ là đang tiếc cái ví tiền sắp có được lại chạy mất. Diệp Linh Thần, lòng dạ chị sao lại hẹp hòi như vậy? Lúc nào cũng nghĩ người khác xấu xa như thế. Chẳng lẽ không phải sao? Làm gì có chuyện không cho con cái đi học, ngược lại còn bắt con đi làm kiếm tiền chứ. Mạnh Tuyết Vân có tay có chân, cơ thể khỏe mạnh. Bà ta muốn nuôi cháu gái bà ta, sao không tự mình đi kiếm tiền? Bà ta ham ăn biếng làm, sợ khổ sợ mệt, lại muốn hy sinh tương lai của con. Con thật sự hiểu lầm mẹ rồi. Mẹ thấy con học không tốt, không theo kịp tiến độ dạy học trên thành phố. Bố có hiểu con không? Ở trường, lần nào thì con cũng đứng top đầu toàn trường. Thế mà gọi là không theo kịp. Con tham gia kỳ thi xếp lớp, thi được 83 điểm. Cô Lý nói, học sinh giỏi của lớp chuyên cũng chỉ thi được từng đó điểm. Thế mà gọi là không theo kịp à? Vậy là do con xa chúng ta lâu quá. Mẹ không biết những chuyện này. Cậu ấy thật sự không cố ý đổ oan cho chị. Cậu ấy đã xin lỗi ba rồi. Hi hi, nực cười. Người bị đổ oan, bị đánh là tôi. Cậu ta xin lỗi Diệp Chính Hoa làm gì? Cô không muốn lãng phí lời nói với họ nữa. Cô lo rằng họ sẽ giữ cô lại, rồi đi báo cho bố mẹ đến bắt cô về. Các cậu muốn làm vật hy sinh cho Mạnh Tử Hàm, tôi không quan tâm. Nhưng muốn hy sinh tương lai của tôi để thành toàn cho cậu ta thì tuyệt đối không thể nào. Các cậu nói với họ, tôi sẽ không về đâu. Bảo họ đừng tìm tôi nữa. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc muốn phản bác lại Diệp Linh Thần, nhưng vừa nghĩ đến việc Mạnh Tuyết Vân vì chuyện học thêm của Mạnh Tử Hàm mà hy sinh phần sữa của họ, hai anh em lại cùng lúc im lặng. Địa vị của Mạnh Tử Hàm trong lòng Mạnh Tuyết Vân dường như còn cao hơn cả hai anh em họ. Lâm Bắc, em không thấy vậy à? Có phải là hơi quá đáng không? Chị nói đúng. Dựa vào đâu mà chị ấy phải hy sinh bản thân để thành toàn cho chị Tử Hàm chứ? Anh cũng không biết nữa, trước đây không thấy có gì. Bây giờ nghĩ lại, hình như đúng là có chút. Anh cảm thấy nếu chị Tử Hàm xảy ra chuyện gì, mẹ sẽ không do dự mà đẩy chúng ta ra ngoài. Sẽ không đâu, chúng ta là con ruột của mẹ mà. Mẹ không thể nào không phân biệt thân sơ được. Diệp Lâm Bắc tuy biện hộ cho Mạnh Tuyết Vân, nhưng trong giọng nói lại đầy vẻ hoang mang. Có những chuyện một khi đã nảy sinh nghi ngờ thì giống như một vết nứt, sẽ không bao giờ có thể hàn gắn lại mà còn ngày càng lớn hơn. Ngày mai nếu Linh Thần vẫn chưa về thì đến đồn cảnh sát báo án, nhất định phải tìm chị ấy về. Đứa trẻ này thật không hiểu chuyện. Đêm hôm khuya khoắt một đứa con gái chạy lung tung khắp nơi. Lỡ như xảy ra chuyện gì, người ngoài kia chẳng phải sẽ chọc gãy xương sống của chúng ta hay sao? Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc trao đổi ánh mắt. Cả hai đều cảm thấy lạnh lòng. Chị gái bỏ nhà ra đi, bố mẹ quan tâm không phải là sự an nguy của chị ấy, mà là lo lắng danh tiếng của mình bị tổn hại. Bọn con vừa thấy chị rồi.
Ở đâu? Sao các con không đưa nó về? Chị nói chị không muốn về, bảo mọi người đừng đi tìm chị nữa. Hồ đồ, nó là con gái, có nhà không về là muốn để người khác chê cười hay sao? Hai đứa bay làm sao thế? Sao không cản nó lại, kêu nó về? Trên người nó chỉ có 3 đồng, có thể đi đâu được chứ? Khoan đã, nó có tiền mà. Chị dâu không phải đã nói rồi sao? Nó ở quê một tháng kiếm được mấy nghìn tệ đấy. Nó cố tình nói với chúng ta là không có tiền, nó giả nghèo đấy. Không được, chúng ta phải mau đi tìm nó, đòi tiền về. Muộn là nó tiêu hết sạch bây giờ. Cặp song sinh nhìn bộ dạng tham lam của Mạnh Tuyết Vân, trong lòng cảm thấy vô cùng chán ghét. Tiền chị cả vất vả kiếm được, tại sao phải đưa cho bà ta chứ? Rốt cuộc hai đứa thấy tiểu thần ở đâu? Thấy ở đâu? Hai đứa bị câm rồi à? Nói mau, đến ở trên đường thôi ạ. Chỗ nào? Đến không để ý. Lúc đi dạo linh tinh thì gặp thôi ạ. Hai đứa đi dạo mà không nhìn đường sao? Sao lại không chú ý được chứ? Vâng ạ, không được sao? Tiểu Nam, con làm sao thế? Có ý kiến với tôi à? Giọng điệu này có gì không đúng sao? Nói chuyện với chị nên dùng giọng điệu gì? Chị dạy chúng tôi đi. Tiểu Nam, Tiểu Bắc, đây là chị của các con. Thái độ của các con là sao vậy? Chỉ là không nhớ đã gặp anh ta ở đâu thôi. Tin hay không tùy mọi người. Rốt cuộc anh ta đã nói gì với các con? Có phải đã thông đồng với Diệp Linh Thần? Cố tình đến để chọc tức mẹ không? Tại sao chị lại cắt sữa của chúng tôi? Để cho chị Hàm học thêm. Chị Hàm và chị cả, rốt cuộc ai mới là con gái nhà họ Diệp? Hả? Cắt sữa của các con là sao? Con, mẹ đừng hỏi con. Là chị Hàm bày ra đó. Không phải như vậy đâu. Là Tiểu Nam, Tiểu Bắc nghe nhầm thôi. Con nói là dừng sữa của con. Không tin mẹ cứ hỏi gì đi. Nên mới dừng sữa của bọn Chẳng lẽ bọn con không cần bổ sung dinh dưỡng sao? Mẹ và chị Từ Hàm của con chỉ đang bàn bạc thôi, chứ không có nói là sẽ dừng sữa của các con. Tiểu Nam, Tiểu Bắc, chị là người như vậy sao? Dì và Dượng, hai người yên tâm. Ngày mai con sẽ đi tìm chị. Bạn học trong lớp con rất thân với con. Con sẽ rủ họ đi tìm cùng. Bảo họ đừng làm ầm ĩ lên, họ chắc chắn sẽ đồng ý. Sáng sớm hôm sau, Mạnh Từ Hàm vội vã đến nhà Cố Diệp Phi. Từ Hàm, sao đến sớm vậy? Có chuyện gì không? Diệp Phi, mình đến tìm cậu để nhờ giúp đỡ. Giúp chuyện gì? Chị họ của tớ là Diệp Linh Thần. Chị ấy bỏ nhà đi rồi. Bỏ đi rồi à? Chuyện khi nào vậy? Chị ấy chạy đi từ trưa hôm qua rồi không về nữa. Cả đêm cũng không về. Cậu ấy bỗng nhớ lại. Trưa hôm qua lúc cậu ấy và Cố Doãn Nhiên về nhà, đúng là có thấy Diệp Linh Thần chạy ra ngoài. Trên mặt còn có vết thương. Sau đó Cố Doãn Nhiên đã đi cùng Phùng Lâm Lâm để đuổi theo. Kết quả thế nào? Cố Nhất Phi cũng quên hỏi mất. Tớ nghe Phùng Lâm Lâm nói, vụ cãi nhau lần này là do cậu gây ra. Cô tớ còn đánh Diệp Linh Thần nữa, là do chị ta gian lận trong thi cử, bị cô tớ phát hiện. Cô nói chị ta vài câu, chị ta liền cãi lại cô. Cô tớ tức quá mới đánh chị ta một cái. Chị ta còn đòi cắt đứt quan hệ với gia đình. Nó gian lận cái gì chứ? Kỳ thi xếp lớp đầu vào, nó đã gian lận để thi vào lớp tên lửa. Gian lận để vào lớp tên lửa. Vừa bị Tiểu Nam, Tiểu Bắc hai anh em va phải ở quầy báo. Tôi vừa dứt khoát rời đi không bao xa thì đã không biết Mạnh Từ Hàm đã tìm thấy Cố Diệp Phi đang dùng những lời dối trá thấp hèn nhất để bôi nhọ tôi, nói rằng tôi hoàn toàn không phải dựa vào thực lực thật sự để thi vào lớp tên lửa, mà là gian lận để vào được. Không ngờ cậu ta vì muốn bôi nhọ tôi lại có thể bịa ra những lời lẽ trắng trợn đến vậy. Đúng vậy, ở quê điều kiện học tập kém như vậy, thành tích của cô ấy trước đây lại không tốt, sao có thể thi vào lớp tên lửa được chứ? Cố Nhất Phi suy nghĩ một lát, thấy Mạnh Từ Hàm nói có lý. Chắc là thầy Lý bị giáo viên của Diệp Linh Thần lừa gạt nên đã lơ là cảnh giác. Hơn nữa, cô ta còn cướp mất máy nghe nhạc di động mà dì mua cho tôi và tài liệu học tập. Bình thường cô ta cũng thường xuyên bắt nạt tôi và mẹ tôi, nói rằng chúng tôi không phải chiếm mất chỗ của tôi. Đừng buồn, tìm loại người đó làm gì? Đáng lẽ phải để nó ở ngoài nếm trải chút khổ cực. Ấy, nhưng dì và Dượng rất lo lắng cho nó. Hy vọng nó có thể về nhà. Tôi cũng không muốn nó vì lý do của tôi mà không chịu về. Nếu nó chịu, tôi có thể rời đi. Từ Hàm bị bắt nạt đến mức này mà vẫn nghĩ đến việc tìm Diệp Linh Thần về. Thật quá lương thiện, việc này thế nào tôi cũng phải giúp. Từ Hàm, cậu đừng lo. Hơn nữa, tớ gọi vài người bạn đến. Mọi người cùng giúp cậu tìm. Hello, Cường Sách, tớ là Tiểu Phi. Có việc gấp, gọi Tiểu Lượng và mấy người kia đến. Tập trung ở cổng ký túc xá. Đi thôi, tôi đã hẹn người rồi, phiền cậu quá. Nhìn thấy nụ cười ngọt ngào này, Cố Nhất Phi chỉ cảm thấy toàn thân xương cốt đều nhẹ nhõm hơn vài phần. Cậu ta chỉ muốn lập tức bay đến trước mặt Diệp Linh Thần, kéo cô ấy về để xin lỗi Mạnh Từ Hàm. Hai người cùng nhau đi ra khỏi nhà họ Cố, đến cổng ký túc xá đợi. Không lâu sau, mấy chàng trai 17, 18 tuổi vừa nói chuyện vừa cười đùa đi tới. Tiểu Phí gọi chúng tôi đến gấp gáp như thế. Có chuyện gì vậy? Hại tôi chẳng được ngủ nướng. Về rồi ngủ tiếp, tôi tìm các cậu giúp đỡ mà. Từ Hàm có chuyện rất quan trọng, chúng ta phải giúp cậu ấy. Chị họ tôi, Diệp Linh Thần, đã bỏ nhà đi rồi. Dì và Dượng tôi rất lo lắng cho cô ấy.
Mê mưng, bỏ nhà đi sao? Đang yên đang lành sao lại bỏ nhà đi? Không phải là vì tôi sao? Là tại tôi không tốt. Nếu không phải vì tôi, chị họ cũng sẽ không bỏ nhà đi. Nói rõ ràng đi, đừng khóc mà. Chị họ tôi ghen tị với tôi, vì gì tôi đối xử với tôi tốt hơn đối với cô ấy, nên cô ấy luôn gây sự với tôi ở mọi nơi. Khi thi phần lớp đầu vào, cô ấy đã gian lận để vào lớp chuyên. Dì tôi đã mắng cô ấy vài câu. Thế là cô ấy cãi lại dì tôi. Dì tôi tức giận quá mới đánh cô ấy một cái. Rồi cô ấy bỏ đi. Gian lận á? Cô ấy gian lận kiểu gì vậy? Tôi không biết. Cô ấy không chỉ gian lận, mà còn cướp mất máy nghe nhạc và tài liệu học tập của tôi. Bình thường cũng hay bắt nạt tôi. Chửi tôi không phải là người nhà. Linh thần này thật quá đáng mà. Ngày nào cũng có chuyện gây rối, không biết chừng nào mới xong. Anh ta đã có mặt ở vụ việc trong nhà tắm, rất không ưa Diệp Linh Thần. Hôm nay anh ta lại bỏ đi rồi, càng khiến họ có ấn tượng xấu về anh ta. Mới từ dưới quê lên được mấy ngày mà đã dám kiêu ngạo như vậy. Thật sự nghĩ không ai trị nổi anh ta sao? Anh ta dám ức hiếp cậu ư? Từ Hàm, cậu yên tâm, bọn tớ nhất định sẽ giúp cậu chút giận này. Đúng vậy, nhiều người thế này, tớ không tin không tìm được đến lúc đó sẽ cho anh ta biết tay. Thôi được rồi, trước hết đi tìm người đi, những chuyện khác để sau hãy nói. Cảm ơn các cậu, thật sự rất cảm ơn các cậu. Đông người thì sức mạnh lớn, họ nhanh chóng tìm thấy Diệp Linh Thần, ký túc xá cô ấy thuê. Thật không may, Diệp Linh Thần không ra ngoài vào buổi sáng, vì vậy, họ và Diệp Linh Thần đã bỏ lỡ nhau, không tìm thấy cô ấy. Buổi trưa hết thức ăn rồi, Diệp Linh Thần liền chuẩn bị đi chợ mua thức ăn. Vừa bước ra khỏi cửa, cô thấy bà dì già hàng xóm đang đứng ở cửa, đang trò chuyện rất sôi nổi với một bà thím khác. Tiểu Diệp đi ra ngoài à? Chào dì Vương, dì Thẩm ạ. Cháu đi mua ít đồ ăn ạ. Cô bé này thật giỏi giang, còn biết tự nấu cơm nữa. Đúng vậy, nhưng đứa trẻ giỏi giang và hiểu chuyện như thế này thật sự không nhiều. Tiểu Diệp, nghe nói một học sinh cấp 3 ở trường cháu vì thi cử gian lận mà bỏ nhà đi rồi. Cháu có biết không? Cháu không quen, trường cấp 3 có biết bao nhiêu học sinh. Một lớp có mấy chục người, tính ra phải đến mấy trăm người lận. Tiểu Yến sao mà biết hết được? Tiểu Diệp đang định ra ngoài mua thức ăn hả? Vậy chúng tôi không làm chậm trễ cô nữa. Cô đi đường cẩn thận nhé. Sắp thi đại học rồi, không được xảy ra bất kỳ sai sót nào. Cảm ơn, cháu sẽ cẩn thận. Diệp Linh Thần chào tạm biệt hai cô. Khi rời khỏi khu ký túc xá, cô ấy mới thả lỏng mình. Xem ra người nhà họ Diệp đã tìm đến rồi. Thật nực cười, đến nước này rồi mà vẫn không ngừng bôi nhọ tôi. Mua xong thức ăn, Diệp Linh Thần xách giỏ thức ăn nặng trĩu đi về. Ra khỏi chợ, vừa mới rẽ qua khúc cua, đã thấy Mạnh Tử Hàm đi ngược chiều đến. Chị, em cuối cùng cũng tìm thấy chị rồi. Sao cô biết tôi ở đây? Tiểu Nam, Tiểu Bắc tối qua đã gặp chị, về kể lại cho em biết. Em đã đi loanh quanh gần đây, không ngờ lại trùng hợp gặp được chị. Thực ra Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc không hề nói cho Mạnh Tử Hàm biết đã gặp Diệp Linh Thần ở đâu. Cô ta cố ý nói vậy, chỉ là muốn Diệp Linh Thần lầm tưởng rằng ngay cả em trai cũng đã bàn đứng cô ấy, để cô ấy nếm trải cảm giác bị người thân phản bội và bỏ rơi. Diệp Linh Thần không muốn tốn nhiều lời với Mạnh Tử Hàm, quay đầu bỏ đi. Hiện giờ cô ấy chỉ muốn nhanh chóng về nhà ôn bài. Mạnh Tử Hàm thấy Diệp Linh Thần định bỏ đi thì vội vàng. Chị, dì và Dượng thật sự rất lo cho chị. Chị mau về cùng em đi. Cô muốn làm gì? Chị à, chị đừng bướng bỉnh quá được không? Dì vì chị mà ăn không ngon, ngủ không yên. Dù sao dì ấy cũng là mẹ của chị mà. Chị hãy thông cảm cho cô ấy một chút, về với em được không? Không thể nào, chắc em mong chị đừng về thì hơn. Chị ơi, sao chị lại nghĩ về em như vậy? Sao em có thể không muốn chị về được chứ? Em còn mong chúng ta cùng nhau học tập, cùng tiến bộ, cùng đỗ đại học nữa chứ. Em không cần phải đóng kịch chị em tình thâm trước mặt tôi. Em giả tạo đến mức nào, tôi rõ lắm. Em làm vậy, chẳng qua là muốn tôi trở về, để Mạnh Tuyết Vân ngày nào cũng cãi nhau với tôi. Càng làm nổi bật sự hiểu chuyện và chu đáo của em, khiến mọi người yêu thích em hơn. Mạnh Tử Hàm bị vạch trần nên hơi hoảng sợ, nhưng trên mặt cô ta vẫn giữ vẻ hiền lành như trước, tiếp tục khuyên nhủ, nhưng trong lời nói ẩn chứa sự đe dọa. Chị à, em biết chị gian lận bị cô phát hiện nên cảm thấy mất mặt, nhưng chị ở bên ngoài càng lâu, chuyện này sẽ càng lan rộng, lúc đó mới thực sự mất hết thể diện. Tôi không gian lận, dù hai cô cháu các người nói thế nào, trắng cũng không thể biến thành đen được. Còn em thì sao? Dành hết những kinh nghiệm này vào việc học tập, biết đâu sẽ đỗ đại học đấy. Mạnh Tử Hàm bị nói trúng tim đen, mặt cô ta lập tức đỏ bừng, cũng mất đi sự kiên nhẫn giả tạo. Chị ở quê lâu rồi, không biết sức mạnh của dư luận đáng sợ đến mức nào đâu. Đợi chị về trường học, sẽ biết ngay em có bản lĩnh biến trắng thành đen không. Em không sợ bị của báo sao? Chỉ có kẻ ngốc mới tự hại mình thôi, em sẽ không đâu. Diệp Linh Thần nhìn Mạnh Tử Hàm với vẻ tự mãn, nhớ lại điểm kém môn hóa của cô ta, không nhịn được cười. Vậy thì cứ chờ xem rốt cuộc ai mới là người cười sau cùng. Mạnh Trạch Trạch Trạch, con nhà quê này sao lại biết biệt danh của mình chứ? Chắc chắn là Phùng Lâm Lâm, cái miệng rộng đó đã nói ra, thật đáng ghét. Mày học giỏi thì có gì hay ho chứ, cũng không thi đậu đại học đâu. Diệp Linh Thần không quay đầu lại, cứ thế đi thẳng, như thể không nghe thấy tiếng Mạnh Tử Hàm gọi. Cho dù dùng hết mọi cách,
cũng tuyệt đối không thể để Diệp Linh Thần thi đậu đại học. Tiểu Hàm, mau rửa tay ăn cơm, mọi người đang đợi con đó. Dượng ơi, con gặp chị rồi. Con gặp Tiểu Thần rồi à? Mọi người trên bàn đều ngẩng đầu nhìn cô bé. Mạnh Tử Hàm rất hài lòng với phản ứng mà lời nói của mình gây ra. Hôm nay cháu có gọi mấy bạn học, cùng cháu đi tìm chị. Mấy bạn hỏi cháu tại sao chị lại bỏ nhà đi. Cháu nói là chị gian lận trong thi cử bị dì phát hiện. Dì có nói, chị ấy mấy câu, chị cảm thấy mất mặt. Thế là bỏ nhà đi rồi. Con gặp nó ở đâu? Cháu gặp ở cổng chợ rau Tân Hồng. Cháu vừa nhìn thấy chị ấy liền vội vàng chạy tới. Bảo chị ấy về nhà với cháu. Nó làm gì ở cổng chợ? Mua rau, cháu thấy nó mua rất nhiều rau. Còn mua một tảng thịt lớn nữa, chắc là định về nấu cơm. Cái đồ vô lương tâm, đồ bạch nhãn lang này làm gia đình rối tung rối mù lên. Bản thân thì lại như người không có chuyện gì. Con có tâm trí đi mua rau nấu cơm ăn thịt. Tiểu Hàn, con làm tốt lắm. Con vất vả rồi, con có biết nó sống ở đâu không? Con thấy nó vào khu ký túc xá ạ. Mạnh Tử Hàm đã sớm đoán được, Diệp Chính Hoa chắc chắn sẽ hỏi thăm cô ấy về chỗ ở của Diệp Linh Thần. Sau khi cô ta trút hết giận, cô ta liền đổi theo hướng Diệp Linh Thần vừa rời đi. Lặng lẽ đi theo sau nó từ xa, nhìn nó đi vào một con hẻm nhỏ, rồi lại bước vào cổng khu ký túc xá. Mạnh Tử Hàm lúc đó mới chợt nhận ra, Diệp Linh Thần chắc chắn đã thuê phòng ở khu ký túc xá. Thảo nào hôm qua không về. Để xác nhận địa chỉ cụ thể của Diệp Linh Thần, Mạnh Tử Hàm đã không trực tiếp tìm Diệp Linh Thần, mà đi đến phòng quản lý ở cổng khu ký túc xá, tìm thấy cô quản lý Thẩm. Chào cô ạ, xin hỏi ở đây có phòng cho thuê không ạ? Cháu muốn thuê. Cháu thuê phòng một mình à? Vâng ạ, cháu có một người bạn học tên là Diệp Linh Thần, cậu ấy sống ở đây. Cháu cũng muốn thuê một phòng đơn như cậu ấy để chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Vừa trốn thoát khỏi căn nhà ngột ngạt đó, Mạnh Tử Hàm đã dẫn người đi khắp nơi tung tin đồn tôi gian lận trong kỳ thi. Tôi nắm chặt miếng thịt ba chỉ đi về phía nhà thuê, thế mà lại bị Mạnh Tử Hàm chặn ở ngã với vẻ mặt quan tâm giả tạo khuyên tôi trở về. Nhưng ánh mắt tính toán lại không thể che giấu. Càng không ngờ Mạnh Tử Hàm lại lén lút đi theo, tìm ra địa chỉ của tôi. Ồ, bà nói Tiểu Diệp à? Đúng rồi, cô bé đó vừa thuê một phòng. Bây giờ có 2 căn nhà cho thuê, nhưng không có nhà vệ sinh. Cô xem thế nào? Không có nhà vệ sinh thì hơi bất tiện. Tôi vẫn muốn tìm một căn nhà có nhà vệ sinh. Hay là một thời gian nữa tôi đến hỏi lại. Bây giờ chưa khai giảng, tạm thời không vội. Phiền dì giúp tôi để ý một chút. Dì ơi, Diệp Linh Thần ở phòng số mấy à? Cháu đi thăm chị ấy. Chị ấy đã nói với cháu rồi. Dì quên mất rồi, phòng số 56. Cháu đi vào hẻm. Tòa nhà thứ 2 bên tay phải chính là nó. Dì Thẩm rất nhiệt tình chỉ đường cho Mạnh Tử Hàm, hỏi rõ chỗ ở của Diệp Linh Thần. Mạnh Tử Hàm liền trở về nhà. Con không đi tìm chị, sợ chị ấy biết rồi lại trốn đi mất. Tiểu Hàm thật thông minh, mới có một buổi sáng đã tìm thấy Tiểu Thần rồi. Đợi lát chiều tan làm, chúng ta cùng đến chỗ Tiểu Thần ở để tìm chị ấy. Dù thế nào cũng phải đón chị ấy về. Mạnh Tuyết Vân không muốn đi. Diệp Linh Thần không có ở nhà, bà ta cảm thấy không khí cũng trở nên trong lành hơn, tính tình cũng tốt hơn. Tìm chị ấy làm gì? Chị ấy không muốn về. Vậy cứ để chị ấy xem chị ấy chịu đựng được bao lâu chứ. Bà không biết bên ngoài người ta nói gì về chúng ta sao? Sao bà vẫn chưa nhìn rõ? Mạnh Tuyết Vân định tranh cãi, nhưng lại thấy Mạnh Tử Hàm không ngừng nháy mắt cho bà ta, đành miễn cưỡng đồng ý. Con vừa liên tục ra hiệu là có ý gì? Thật sự muốn tìm con nhỏ đáng ghét đó về sao? Cô, cháu biết cô vẫn còn giận, nhưng dù sao đi nữa, chúng ta đều là người một nhà, vẫn nên để chị về nhà. Chị ở ngoài chi tiêu cũng tốn tiền. Đó không phải là một khoản nhỏ đâu. Con bé có thể có bao nhiêu tiền chứ? Cùng lắm là 2-3 ngày nữa nó sẽ tự về. Cháu đã hỏi dì Thẩm, người quản lý rồi. Chị ấy thật sự đã thuê nhà ở đó. Bây giờ tiền thuê nhà đều phải đặt cọc 1 trả trước 3. Tiền thuê nhà rẻ nhất ở đó cũng là 100 tệ. Chỉ riêng tiền thuê nhà đã là 400 tệ rồi. Con bé này dám lừa ta. Hồi trước ta hỏi nó có tiền không, nó nói với ta là trên người chỉ còn 3 tệ 8 hào. Từ miệng nó chẳng bao giờ nghe được một lời thật thà. Mạnh Tuyết Vân càng nghĩ càng thấy đau lòng. 400 tệ đó, tất cả đều rơi vào tay người ngoài rồi. Cô ơi, chúng ta có thể tìm chủ nhà đòi lại tiền mà. Đòi lại tiền được không? Tất nhiên là được chứ. Cô là mẹ ruột của chị ấy mà. Chị ấy ra ngoài thuê nhà không có sự đồng ý của cô thì là không hợp pháp. Lỡ như chủ nhà cũng là người tham tiền, không chịu trả lại thì sao? Thì đó là ông ta không có sự cho phép của cô mà dụ dỗ con gái cô đi. Cô có thể báo cảnh sát. Ngay cả khi cảnh sát đến thì cô cũng có lý. Ông ta không dám không trả lại đâu. Nhưng đừng báo cảnh sát thật. Điều này sẽ gây ảnh hưởng không tốt đến cô. Chúng ta cứ lấy lại tiền là được rồi. Trước đây, Diệp Linh Thần dám gây sự với cô là vì trong tay có tiền.
Hết tiền rồi thì chỉ có thể quay về. Đến lúc đó cô muốn nó làm gì? Nó cũng không có cách nào phản đối được nữa. Mạnh Tuyết Vân càng nghe càng thấy cách này vô cùng khả thi. Quả không hổ danh là cháu gái ruột của mình. Đầu óc thật là linh hoạt. Người thông minh và tinh tế như vậy mới nên vào đại học. Còn về cái con Diệp Linh thần bạc béo kia, có học đại học cũng phí công vô ích. Chỉ phí tiền mà thôi. Cô ơi, đợi đến lúc đó, cô cứ giữ thái độ tốt một chút, nói chuyện tử tế với nó. Nếu nó chịu tự nguyện về thì tốt nhất. Không được thì dùng biện pháp mạnh. Đều nghe theo anh. Diệp Chính Hoa vừa tan làm, đã bị Mạnh Tuyết Vân hối thúc ra ngoài. Ông xã, cuối cùng anh cũng tan làm rồi. Chúng ta mau đi tìm Tiểu Trần Diệp Linh Thần. Có gì mà vội thế, ăn cơm xong rồi nói. Đưa Tiểu Trần Diệp Linh Thần về càng sớm thì ảnh hưởng đến anh càng ít. Đợi nó về nhà rồi, cả nhà ngồi xuống ăn cơm vui vẻ hòa thuận không phải tốt hơn sao? Diệp Chính Hoa nghĩ thấy có lý, thậm chí còn nghĩ được đến mức này. Xem ra đã thay đổi tính nết rồi, hiểu được tầm quan trọng của sự việc. Với thái độ này của anh ấy, đón Tiểu Trần Diệp Linh Thần về, cô bé lương thiện đó sẽ thật sự dễ hòa đồng. Hôm nay Phó Giám đốc Lâm vẫn còn hỏi anh ấy, vấn đề của Tiểu Trần Diệp Linh Thần đã xử lý đến đâu rồi. Còn nói con bé thành tích tốt như vậy, phụ huynh nhất định phải bồi dưỡng thật tốt, đừng để lỡ mất con bé. Gì, Dượng, con đi cùng hai người nhé. Đi thôi. Tiểu Nam, Tiểu Bắc cũng đi cùng luôn. Đón chị về sớm thì chúng ta sẽ ăn cơm sớm. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc lại không muốn đi. Những lời Diệp Linh Thần nói hôm đó, bọn họ đều nghe thấy, biết Diệp Linh Thần căm ghét việc về nhà đến mức nào. Ban đầu bọn họ còn nghĩ Diệp Linh Thần là người hẹp hòi. Nhưng sau khi trải qua những chuyện của 2 ngày nay, đặc biệt là sau khi nghe lén Mạnh Tử Hàm và Mạnh Tuyết Vân bàn bạc bí mật trong bếp hôm nay, bọn họ đã hiểu cho Diệp Linh Thần. Thậm chí còn mong Diệp Linh Thần trốn đi càng xa càng tốt. Con không đi đâu. Con ở nhà dọn dẹp nhà cửa. Con cũng ở nhà. Hai đứa sao đột nhiên siêng năng thế? Thôi, trẻ con không muốn đi thì thôi. Chúng ta đi thôi. 3 người đều mang tâm tư riêng, suốt đường đi không nói chuyện mấy. Đến khi tìm thấy phòng trọ của Diệp Linh Thần, Diệp Linh Thần vừa làm xong bữa tối, đang vừa ăn tối vừa nghe tiếng Anh, không chú ý đến tiếng nói chuyện bên ngoài cửa. Vâng, dì ở nhà bên cạnh là Diệp Linh Thần phải không à? Cô ấy có ở nhà không? Cô nói Tiểu Diệp à? Các người là ai của nó? Họ là cha mẹ của Diệp Linh Thần, lo lắng nó ở một mình không an toàn, nên đặc biệt đến thăm nó. Nó ở nhà. Sau khi Mạnh Tuyết Vân nhận được câu trả lời khẳng định, bà ta lập tức sốt ruột đi gõ cửa nhà Diệp Linh Thần. Diệp Linh Thần mở cửa, thấy 3 người đứng ở cửa. Cô ấy sững sờ trong giây lát. Mạnh Tuyết Vân sải bước vào phòng. Bà ta nhìn quanh. Con nhà đầu này thật biết hưởng thụ. Phòng còn có cả nhà vệ sinh nữa. Ánh mắt bà ta chuyển sang, thấy hộp cơm đặt trên bàn học. Bên trong hộp là những lát thịt bóng dầu. Con đồ lang tâm cầu phế nhà cô. Sao cô lại có thể? Con làm loạn hết cả nhà rồi bỏ chạy, ảnh hưởng đến công việc của bố con. Một đống chuyện đang chờ chúng ta giải quyết. Còn con thì hay rồi, trốn ở đây ăn sung mặc sướng. Giọng bà ta rất lớn, nhanh chóng thu hút nhiều hàng xóm đi qua, tụ tập ở cửa. Diệp Chính Hoa nhìn theo hướng Mạnh Tuyết Vân chỉ, cũng thấy cơm canh trên bàn của Diệp Linh Thần, lập tức cũng tỏ ra không hài lòng. Tôi ngày nào ở nhà cũng ăn toàn củ cải luộc hoặc rau cải luộc, chẳng có chút dầu mỡ nào, sắp thành thỏ luôn rồi. Còn nó thì hay rồi, trong món ăn có từng miếng thịt mỡ lớn, nhiều hơn cả trong căng tin nữa. Diệp Linh Thần có tiền như vậy, mà lại ở đây một mình hưởng thụ. Tiểu Thần, con thật sự quá ích kỷ, thật quá làm mẹ thất vọng. Mạnh Tuyết Vân thấy người vây xem ở cửa đông hơn, càng thêm đắc ý. Sao tôi lại khổ mệnh đến thế này? Con gái không chỉ gian lận trong thi cử, mà còn trộm tiền trong nhà. Con bảo tôi sau này làm sao ngẩng mặt lên được. Gia đình khó khăn đến vậy mà con lại lãng phí hoang phí thế. Rốt cuộc con muốn làm gì? Mau trả lại mấy thứ này đi. Lấy tiền về rồi theo chúng tôi về nhà. Diệp Linh Thần lạnh lùng nhìn bà ta, khinh thường cười một tiếng, nói đi nói lại cũng chỉ vì tiền. Diệp Linh Thần đẩy Mạnh Tuyết Vân ra, lực mạnh đến nỗi khiến Mạnh Tuyết Vân không phòng bị mà lảo đảo vài bước, suýt chút nữa ngã. Đừng diễn kịch nữa. Tôi trộm tiền, tôi gian lận. Bằng chứng đâu? Tôi nói cho các người biết, tôi không hề trộm một xu nào. Tôi học tốt là nhờ tự mình cố gắng. Còn có vài người thành tích kém thì không chịu được người khác giỏi, vậy mà còn dám bảo tôi nghỉ học đi làm, kiếm tiền nuôi nó ăn học. Thật nực cười. Còn về căn nhà này là do tôi vất vả làm thêm kiếm tiền thuê, không liên quan gì đến các người một xu. Các người không có tư cách bắt tôi trả phòng, càng không có tư cách bắt tôi đưa tiền cho các người. Mạnh Tuyết Vân trước đó được Mạnh Tử Hàm chỉ điểm, ngay lập tức ngã xuống đất bắt đầu la hét.
Cứu mạng, động thủ rồi. Đánh người rồi, mọi người phân. Xử đi. Đứa con cái bất hiếu này gian lận thi cử còn trộm tiền. Bây giờ tôi chỉ muốn nó về nhà thôi. Mà nó đã ra tay đánh tôi. Sao tôi lại khổ mệnh thế này? Bà ta càng khóc càng lớn, thu hút nhiều người hơn đến xem mở cửa. Chuyện gì vậy? Trong con hẻm của chúng ta, từ bao giờ lại có người như vậy sống? Mấy hôm trước đến tìm đứa gian lận thi cử, bỏ nhà đi bụi là nữ sinh trung học. Chính là cô ta. Dì thầm xét duyệt kiểu gì thế? Cũng cho loại người này vào ở. Nghe thấy lời bàn tán của hàng xóm, rồi nhìn Mạnh Tuyết Vân. Vì một chút tiền mà không có giới hạn phỉ báng con bé, hủy hoại danh tiếng của hắn, trái tim Diệp Linh Thần vẫn đau nhói không kiểm soát. Những cơn đau đó như hàng ngàn mũi kim châm. Chấm trích khiến cô ấy khó thở. Những nỗi đau này khiến cô ấy chợt nhận ra, chỉ thoát khỏi nhà họ Diệp là không đủ. Mình nhất định phải rời khỏi thành phố này, đến một nơi mà người nhà họ Diệp không tìm thấy mình. Ầm ĩ cái gì mà ầm ĩ? Đám tang à? Diệp Linh Thần quay người lại, liền thấy Di Thẩm và một người phụ nữ trung niên lạ mặt chen vào giữa đám đông. Di Thẩm la hét xong, người quản lý vào nhà, một tay kéo Diệp Chính Hoa, một tay kéo Mạnh Tuyết Vân lôi ra ngoài. Bà làm gì thế? Bà là ai? Đây là chuyện riêng của gia đình chúng tôi, có liên quan gì đến bà? Tôi là quản lý ở đây, có chuyện gì thì nói với tôi. Đừng có làm ầm ĩ ở khu ký túc xá. Tôi không nghe theo mấy trò này đâu. Mạnh Tuyết Vân vừa nghe là người quản lý, lập tức lấy lại khí thế. Bà ta bật dậy từ mặt đất, chỉ vào mũi Di Thẩm, hậm hực nói: Được lắm, tôi cũng đang muốn tìm bà đây. Ai cho phép bà cho con gái tôi thuê nhà? Tôi nói cho bà biết, hành xáo này của bà là trái pháp luật. Tôi khuyên bà mau trả lại tiền, bằng không tôi sẽ đến đồn công an báo án. Mạnh Tử Hàm ẩn trong đám đông, nghe Mạnh Tuyết Vân la lối, với vẻ mặt hả hê. Lần này, để xem Diệp Linh Thần thoát thân bằng cách nào. Chuyện gì thế? Sao có thể để kẻ trộm ở đây? Lỡ một ngày nào đó nhà chúng tôi bị trộm thì sao? Đúng vậy, bình thường chúng tôi đều đi làm. Trong nhà thường không có người. Nguy hiểm lắm. Tôi không ăn trộm tiền, cũng không bỏ nhà đi. Là các người đuổi tôi ra ngoài. Các người hãy tự đặt tay lên lương tâm mà nói đi. Tại sao tôi lại phải bỏ nhà đi? Bởi vì các người không dung thứ cho tôi. Tôi vừa thoát khỏi cái nhà thiên vị đó, không ngờ cô em họ Mạnh Tử Hàm lại nhanh chóng tìm được nhà trọ của tôi, thậm chí còn kéo theo bố mẹ tôi đến gây sự. Trước mặt mọi người gán cho tôi tội ăn cắp tiền và gian lận thi cử. Đuổi con ra ngoài, chúng tôi việc gì phải đuổi con? Chẳng phải vì con gian lận thi cử sao? Con từ nhỏ đã lớn lên ở nông thôn, nhân cách đã hỏng bét rồi. Nhà họ Diệp chúng tôi không thể mất mặt vì người như con. Nông thôn thì sao? Ai trong chúng ta mà chẳng lớn lên ở nông thôn? Tôi lại thấy lạ. Gia đình các vị mười mấy năm trước đã chuyển đến thành phố rồi, mà con cái lại lớn lên ở nông thôn. Nói ra ai tin chứ? Mạnh Tuyết Vân bị anh ta hỏi cho nghẹn lời, khi thế kiêu ngạo ban đầu ngay lập tức giảm đi một nửa. Chuyện này là việc nhà của chúng tôi, không liên quan gì đến anh. Các vị gây sự ở chỗ khác thì không sao, nhưng gây sự ngay dưới danh nghĩa của tôi thì chính là có liên quan. Cô ấy vừa từ nông thôn trở về, các vị không đón cô ấy thì thôi, lại còn ngày nào cũng đánh cô ấy, bắt cô ấy ngủ ghế sofa. Dựa vào đâu mà vu khống cô ấy gian lận thi cử? Những chuyện này các vị phải nói rõ cho mọi người biết. Thì ra Di Thẩm trước đây từng nghe nói có đứa trẻ vì gian lận thi cử mà bỏ nhà đi, trong lòng thấy khá lạ, nên đã chạy đến khu ký túc xá gần đó hỏi thăm một chút. Vừa nghe xong thì lại nghe nói đến gây sự ở nhà trọ của Diệp Linh Thần. Thì ra Tiểu Diệp chính là cô gái bị oan ức đó. Nói bậy bạ, không có chuyện đó. Tiểu Thành, có phải con đã bôi nhọ chúng ta ở bên ngoài không? Rốt của con có ý đồ gì? Đó là chuyện tốt mà hai vợ chồng các vị đã làm. Cả khu ký túc xá đều đã truyền tay nhau rồi. Ngay cả lãnh đạo nhà máy cũng đã bị làm phiền. Còn cần người khác bôi nhọ các vị sao? Các vị ép con gái học giỏi bỏ học đi làm, lấy tiền của cô ấy để cho cháu gái học thêm. Không đồng ý thì đánh người, đuổi ra khỏi nhà. Trên đời này làm gì có loại bố mẹ như vậy? Tôi đánh con bé là vì nó gian lận thi cử và ăn cắp tiền. Giờ tìm đến nhà không phải cũng vì tiền sao? Đó là vì nó đã ăn cắp tiền của gia đình. Diệp Linh Thần, con cứ thế này để người ngoài phỉ báng cha mẹ con sao? Sao con lại bất hiếu đến vậy? Con không có trông tiền, con mới 1 tuổi đã bị cha mẹ vứt bỏ ở quê. 1 năm không gặp cha mẹ được mấy lần, mặc toàn đồ cũ rách mà các em để lại. Sau khi thi đậu cấp 3, cha mẹ đã cắt tiền học phí và sinh hoạt phí. Con phải đi nhặt ve chai mới đủ 300 tệ tiền học phí. Ngày đầu tiên về nhà, mẹ đã đánh con, lúc tối con để đòi tiền, không lấy được thì đuổi con ra ngủ ghế sofa. Con ép con bỏ học. Con có bằng chứng chứng minh tiền là do con tự kiếm được. Cha mẹ có bằng chứng nói con trông tiền không? Cha mẹ dựa vào đâu mà vu khống con? Những lời chất vấn đẫm nước mắt này khiến Diệp Chính Hoa cứng họng. Ông ta há miệng, nhất thời không biết phải trả lời thế nào. Diệp Linh Thần, mọi người nghe này, cha mẹ gì mà lòng dạ độc ác đến thế, chỉ sinh mà không nuôi, còn ngược đãi con gái. Họ hoàn toàn không xứng đáng làm cha mẹ. Những người hàng xóm nhìn chiếc áo bông mỏng manh của Diệp Linh Thần, nghe câu chuyện đau lòng của cô, đều lên tiếng chỉ trích vợ chồng nhà họ Diệp. Còn có người hàng xóm quá đáng hơn, nói rằng chiếc máy nghe nhạc và sổ ghi chép cá nhân của cô đều bị cháu gái của cô ấy giật mất.
Với cách đối xử như vậy, cả nhà có đời nào cho cô ấy biết tiền cất ở đâu. Không trông của cô ấy đã là may rồi. Mạnh Tử Hàm thấy tình hình mất kiểm soát, hoàn toàn khác với những gì cô ta dự tính, liền cuống quýt không thôi. Đúng là đồ rảnh rỗi sinh nông nổi, thích xen vào chuyện người khác. Đây là chuyện nhà của chúng tôi. Mấy người giúp nó chẳng qua cũng chỉ vì tiền thuê nhà thôi. Nó chính là gian lận, trông tiền. Nếu không thì sao chúng tôi lại không thể dung thứ cho nó được. Tôi lời nói chuyện vô ích với cô. Báo cảnh sát đi. Mấy người nói tôi trông tiền. Vậy thì cứ để cảnh sát đến điều tra, xem rốt cuộc tôi có trông hay không. Không chỉ báo cảnh sát, còn phải tìm lãnh đạo nhà máy đến để đòi lại công bằng. Làm gì có công nhân nào vô lương tâm đến thế, hãm hại chính con cái của mình. Chẳng phải làm ông danh công nhân chúng ta sao? Diệp Chính Hoa vừa nghe nói lãnh đạo nhà máy đến, lập tức sợ đến tái mét mặt, không dám hò hé gì nữa. Giờ đây không những không đón con về nhà, mà còn gây ra chuyện lơ là trách nhiệm. Nếu thật sự kinh động đến phó giám đốc Lâm, khiến ông ấy không hài lòng, con đường thăng tiến của mình em là chấm dứt. Diệp Chính Hoa thấy mọi chuyện thành ra thế này không còn dám ở lại nữa, quyết định bỏ chạy là thượng sách. Di Vương hàng xóm thấy Diệp Chính Hoa định chạy, bà ấy lập tức nhảy ra, nắm chặt lấy ống tay áo của Diệp Chính Hoa, chặn đường anh ta. Sao lại định đi thế? Cả nhà các người đến đây gây rối một trận, rồi bỏ mặc con cái mình cô độc ở đây. Các người có thấy xấu hổ không? Liên quan gì đến bà? Thấy chuyện bất bình thì phải ra tay. Các người làm chuyện không đúng, chúng tôi phải đứng ra. Bà muốn làm gì? Các người đã là bố mẹ của nó, chắc chắn không thể phủi mông mà đi được. Phải đưa tiền sinh hoạt cho nó. Hai vợ chồng các người không phải rất yêu tiền sao? Vậy thì để các người phải móc hầu bao ra một phen. Dựa vào đâu mà các người dùng tiền của cả nhà để thuê gia sư cho cháu gái, mà ngay cả tiền sinh hoạt cũng không chịu đưa cho Tiểu Diệp. Tiểu Diệp sống một mình ở ngoài, ăn gì uống gì. Hôm nay nếu các người không đưa tiền sinh hoạt cho Tiểu Diệp thì đừng hòng mà đi. Tiểu Diệp, con không thiếu tiền chứ? Cứ đi đi, tôi một ngày chỉ ăn một bữa, chính là để tiết kiệm tiền ăn. Cơ hội tốt như vậy để nhà họ Diệp phải tốn kém. Diệp Linh Thần đương nhiên không thể bỏ lỡ. Hàng xóm lại một lần nữa xôn xao, đồng loạt yêu cầu nhà họ Diệp đưa tiền sinh hoạt. Cơ bóc à? Mạnh Tuyết Vân chưa từng thấy cô ấy có vẻ mặt đáng sợ như vậy, theo bản năng liền móc ra 200 tệ duy nhất trên người, miễn cưỡng đưa qua. Diệp Chính Hoa giật lấy rồi đưa cho Diệp Linh Thần. Vừa vịn tay dì Vương thì chạy mất. Mạnh Tuyết Vân thấy vậy, vội vàng kéo Mạnh Tử Hàm đuổi theo. Sau khi người nhà họ Diệp đi, hàng xóm bàn tán vài câu rồi ai nấy tản đi. Tiểu Diệp, dì biết con không dễ dàng gì, con đừng để những người nhà như vậy ảnh hưởng đến mình. Con biết rồi, hôm nay cảm ơn các dì nhiều lắm. Không có các dì, con thật sự không biết phải làm sao. Ôi, không sao đâu, chỉ là tiện tay thôi. Con cứ yên tâm ở lại đây. Trước kỳ thi đại học, dì sẽ không thu tiền thuê nhà của con. Dì ơi, cảm ơn dì. Tiền thuê nhà là thứ dì nên nhận. Con đang tìm cách kiếm tiền, nhất định sẽ kiếm đủ tiền thuê nhà. Ba người lại trò chuyện với Diệp Linh Thần, dặn dò cô ấy vài câu, bảo sau này có khó khăn gì thì cứ nói, rồi ai nấy về nhà. Còn nhà họ Diệp lúc này lại rối như tơ vò. Ba người nhà họ Diệp vừa vào nhà, Diệp Chính Hoa liền tát Mạnh Tuyết Vân một cái. Tiếng tát giòn tan và tiếng kêu của Mạnh Tuyết Vân đã làm kinh động đến hai anh em sinh đôi. Hai người chạy ra. Em xem cái chuyện tốt em làm đi, anh đã dặn em thế nào trước đó. Em thì hay rồi, vừa vào nhà đã nổi nóng lung tung. Nếu em không muốn đón nó về thì đừng đi. Bây giờ mọi chuyện đã thành ra thế này, rốt cuộc em có ý đồ gì? Diệp Chính Hoa vậy mà vì Diệp Linh Thần mà đánh tôi. Thế này thì sau này tôi làm sao có thể ngẩng mặt lên trước mặt các con được. Diệp Chính Hoa, anh không có lương tâm, chẳng phải là vì anh sao? Vì cái nhà này. Ở đó anh mắng chửi vui vẻ, về nhà lại động tay động chân với tôi. Anh là cái loại đàn ông gì chứ? Em vì anh, vì chúng ta. Em đừng tưởng anh không biết, em đi đòi tiền là vì Mạnh Tử Hàm. Không học thêm nữa, sau này cũng không học thêm. Với điều kiện gia đình hiện tại, không đủ tiền trả học phí phụ đạo cho nó. Sau này một là con đi làm, hai là nó phải tự lo cho bản thân. Chúng ta đã nuôi nó bao nhiêu năm rồi, đã tận tình tận nghĩa rồi. Diệp Chính Hoa, anh muốn hủy hoại Tiểu Hàm sao? Bây giờ đang là thời điểm quan trọng nhất, sao có thể không đi học thêm được? Mạnh Tử Hàm bất lực nhìn Mạnh Tuyết Vân, trong lòng hoảng loạn vô cùng. Nếu không đi học thêm, mình chắc chắn sẽ không đỗ đại học. Khi đó Diệp Linh Thần đã vào đại học, còn mình thì chỉ có thể đi làm công nhân trong nhà máy. Khoảng cách giữa hai người lớn như vậy, tình cảm chắc chắn sẽ tan vỡ. Tiểu Hàm đáng thương của tôi, sao lại gặp phải một người phụ bạc nhận tâm như vậy? Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc đứng nhìn từ một bên, trong lòng không khỏi khó chịu. Mạnh Tuyết Vân đã bắt Diệp Linh Thần bỏ học đi làm để phụ giúp gia đình, hoàn toàn không cảm thấy đó là hủy hoại tiền đồ của cô bé, ngược lại còn cho rằng Diệp Linh Thần nên làm như vậy. Nhưng khi sự việc rơi vào Mạnh Tử Hàm thì cô ta lại thay đổi lời nói. Cô ơi, cháu phải làm sao đây? Nếu không đỗ đại học thì cuộc đời cháu sẽ tiêu đời. Con ngoài mắng chửi thì chỉ biết khóc, có chút tài cán nào khác không? Im miệng cho tôi. Mạnh Tuyết Vân không im miệng như lời anh ta mong muốn, ngược lại còn khóc to hơn. Diệp Chính Hoa không thể ở lại được, đóng sầm cửa rồi bỏ đi. Ra khỏi nhà họ Diệp, Diệp Chính Hoa lang thang vô định trên phố, trong lòng vô cùng bực bội. Anh ta suy đi nghĩ lại, thay vì để kẻ có lòng đến trước mặt phó giám đốc Lâm gieo rắc thị phi thì thà mình ra tay trước còn hơn. Phó giám đốc Lâm, vừa nãy tôi có đi tìm con gái tôi, con bé thuê nhà cũ, điều kiện cũng khá tốt. Ông biết đấy,
Nhà tôi 4 đứa con mà chỉ có 3 phòng. Thật sự không đủ chỗ ở. Tôi nghĩ thà cứ để con bé ở ngoài, cũng thuận tiện cho việc học của nó. Đương nhiên tôi sẽ không bỏ mặc nó, đảm bảo cho thằng bé yên tâm thi đại học. Phó giám đốc Lâm nghe lời Diệp Chính Hoa nói, có chút không hài lòng. Ông ta không hề quan tâm đến chuyện nhà của Diệp Chính Hoa, chỉ mong anh ta có thể xử lý ổn thỏa. Đừng làm mọi chuyện quá lùm xùm, đừng làm ảnh hưởng đến danh tiếng của nhà máy. Xem ra mình đúng là đã nhìn nhầm người, đã đặt quá nhiều hy vọng vào anh ta rồi. Vậy thì cứ thế đi. Sắp đến Tết rồi, đến lúc đó nhất định phải đón con về. Không thể để con một mình cô đơn đón Tết bên ngoài được, ảnh hưởng không tốt. Chắc chắn rồi, tôi nhất định sẽ lo liệu chuyện này thật tốt. Những ngày tháng bận rộn cứ thế trôi qua từng ngày. Trong khoảng thời gian đó, Diệp Chính Hoa lại đến tìm cô vài lần. Diệp Linh Thần đều đóng cửa không gặp, chỉ trốn trong phòng học bài. Thời gian trôi qua thật nhanh, thoáng chốc đã đến đêm giao thừa. Ngoài trời tiếng pháo nổ đi đùng không ngớt, không khí Tết tràn ngập khắp các con phố, ngõ hẻm. Đối với Diệp Linh Thần, ngày này cũng không khác gì ngày thường. Hôm nay là 30 Tết, Diệp Chính Hoa chắc chắn sẽ đến. Cô không muốn xảy ra xung đột với ông ta, càng không muốn về nhà để đối mặt với những chuyện không vui đó. Suy đi tính lại, cô quyết định ra ngoài lánh mặt một chút, tránh Diệp Chính Hoa. Diệp Chính Hoa lúc này đã đến. Cha mẹ ruột công khai vu, không tôi, may mắn được các cô nhiệt tình nói thẳng. Giúp tôi đuổi cặp vợ chồng độc ác này đi. Cha tức giận đến xấu hổ, về nhà lại tát mẹ một cái. Sau đó lại chạy đến nhà phó giám đốc, giả vờ làm người cha tốt quan tâm đến tôi. Tiếng pháo giao thừa nổ rộn ràng khắp phố, hẻm. Tôi đang định trốn ra ngoài để tránh Diệp Chính Hoa, thì cửa đột nhiên bị gõ gấp. Lòng tôi chợt thắt lại. Cô Thẩm, chúc mừng năm mới ạ. Chúc mừng năm mới nhé, Tiểu Diệp. Hôm nay không có việc gì chứ? Đến nhà dì đón Tết. Dạ được ạ, cháu cảm ơn dì Thẩm. Đây là một cơ hội tốt, vừa có thể tránh Diệp Chính Hoa, vừa có thể cảm nhận sự ấm áp của ngày lễ. Dì Thẩm càng vui hơn. Dì kéo tay cô ấy, vừa nói vừa cười đi về nhà. Vừa vào cửa, con trai dì Thẩm, Hà Vĩnh Cường và con dâu là Vĩnh Mai đang bận rộn trong phòng khách. Đây là Tiểu Diệp, Diệp Linh Thần. Đây là con dâu tôi, là Vĩnh Mai. Còn đây là con trai tôi, Hà Vĩnh Cường. Chào anh Hà, chị dâu ạ. Tiểu Diệp, chúc mừng năm mới nha. Chúc mừng năm mới ạ. Đang gói bánh chèo sao? Cháu gói cùng mọi người nhé, được chứ? Đông người sẽ vui hơn. Bánh chèo đã gói xong thì để ở đây nhé. Tiểu Diệp, chúng ta gói nhân hệ. Cháu có thích không? Cháu thích ạ, cháu cảm ơn chú Hà. Vậy được, ba đứa con phụ trách gói bánh chèo, còn dì và chú sẽ làm thêm vài món ăn nữa. Trong phòng khách, Diệp Linh Thần và vợ chồng Hà Vĩnh Cường vừa gói bánh chèo, vừa trò chuyện. Không khí đặc biệt ấm cúng. Chẳng mấy chốc, nắp nồi đã đầy ắp những chiếc bánh chèo trắng tròn. Vợ chồng dì Thẩm cũng đã làm xong vài món tủ. Đi ra ngoài đốt pháo. Phong tục của thành phố Giang Thành là trước bữa cơm tất niên phải đốt pháo, để báo cho mọi người biết bữa cơm tất niên sắp bắt đầu. Tiểu Diệp đi theo đi, chúng ta ở nhà đợi các con về. Diệp Linh Thần hăm hở đi theo vợ chồng Hà Vĩnh Cường ra khỏi cửa. Trong khu ký túc xá, tiếng pháo nổ đinh tai nhức óc vang lên liên hồi. Mùi thuốc pháo nồng nặc làm tăng thêm không khí lễ hội. Hà Vĩnh Cường đứng yên ở ngoài sân, Diệp Linh Thần và La Vĩnh Mai nép sang một bên, bịt tai, căng thẳng nhìn chằm chằm vào dây pháo. Vài giây sau, tiếng pháo nổ lách tách đột ngột vang lên. Những mảnh giấy đỏ bay tung tóe như bướm, báo hiệu năm mới đã đến. Diệp Linh Thần ngước nhìn pháo hoa bay lên từ xa, lòng đầy xúc động. Đây là năm mới đầu tiên cô trải qua sau khi trọng sinh, cũng là năm mới đúng nghĩa đầu tiên. Kiếp trước, sau khi về nhà, mỗi năm cô đều bận rộn trong bếp như con thoi vào dịp Tết, nhưng chưa bao giờ nhận được một lời khen ngợi. Đi về ăn cơm thôi. Ba người vừa nói vừa cười trở về nhà dì Thẩm. Chú Hà đã dọn sẵn bát đũa, gọi mọi người ngồi xuống. Tiểu Diệp ngồi đây. Diệp Linh Thần nhìn những đĩa sủi cảo nóng hổi và các món ăn thịnh soạn trên bàn, mắt cô chợt đỏ hoe. Cháu cảm ơn dì Thẩm, cảm ơn chú Hà, cảm ơn anh Hà, chị La. Cảm ơn dì, sau này không có việc gì thì cứ thường xuyên đến chơi với dì Thẩm nhé. Nào, ăn sủi cảo đi. Thử nhân sủi cảo của chị La làm xem sao. Diệp Linh Thần gắp một chiếc sủi cảo, nhẹ nhàng cắn một miếng. Ngon thì cứ ăn nhiều vào nhé. Còn lúc này, bầu không khí bên nhà họ Diệp còn thấp hơn cả nhiệt độ ngoài trời. Một chiếc giường dã chiến gấp gọn được đặt ở góc phòng khách. Trên đó vứt bừa bộn chăn gối. Diệp Chính Hoa đã ngủ ở đây suốt thời gian qua, hoàn toàn ly thân với Mạnh Tuyết Vân. Kể từ lần trước Diệp Chính Hoa tát Mạnh Tuyết Vân một cái, hai người đã rơi vào chiến tranh lạnh, mọi việc đều phải nhờ cặp song sinh truyền lời. Sự vô tình của Diệp Chính Hoa khiến Mạnh Tuyết Vân đầy tủi thân, suốt ngày suy nghĩ lung tung, thậm chí còn nghĩ đến cảnh anh ta ly hôn rồi tái hôn. Làm gì còn tâm trạng làm bữa cơm tất niên, mấy đĩa rau luộc trên bàn và một bát sủi cảo chay dính dính. Vẫn là do cặp song sinh giúp làm. Diệp Chính Hoa đứng ở cửa phòng trọ của Diệp Linh Thần, hóng gió lạnh một lúc, không đợi được người lại đói bụng không chịu nổi, mới miễn cưỡng về nhà. Vốn muốn ăn một bữa nóng sốt, nhưng lại thấy trên bàn toàn là những món ăn nhạt nhẽo. Cơn tức giận tích tụ bỗng chốc bùng nổ.
Mạnh Tuyết Vân, nếu cô không muốn sống cái cuộc sống này nữa thì đừng sống nữa. Không sống nữa thì không sống nữa. Tôi đã sớm không muốn sống rồi. Diệp Chính Hoa không ăn cơm nữa, bỏ lại câu nói này, rồi quay người đóng sầm cửa bỏ đi, để lại Mạnh Tuyết Vân một mình ngồi bên bàn, ôm mặt khóc nức nở. Thấy vậy, hai đứa sinh đôi vội đuổi theo Diệp Chính Hoa. Dì à, dì thật sự quyết tâm muốn ly hôn sao? Đâu phải là dì muốn ly hôn, nhưng con nhìn bộ dạng chú con kìa, cuộc sống thế này sao mà chịu nổi. Dì à, dì cố nhịn thêm chút nữa đi, đợi đến khi nhập học, con đảm bảo sẽ khiến chú hối hận. Đảm bảo sẽ khiến Diệp Linh Thần không thể ở lại trường được nữa. Một con nhà quê còn chưa đứng vững chân mà đã muốn đấu với tôi sao? Nằm mơ đi. Diệp Linh Thần, chúng ta cứ chờ xem. Diệp Linh Thần không hề biết Mạnh Tử Hàm đã gửi chiến thư cho mình. Sau khi ăn tối ở nhà họ Thẩm, cô khéo léo từ chối lời giữ lại rồi lên đường về nhà. Một là cô muốn nhân dịp năm mới không lơ là việc học, về nhà học bài. Hai là cũng muốn dành không gian đoàn viên cho gia đình họ Thẩm. Trên đường, cô thấy một nhà hàng hải sản có quảng cáo tuyển nhân viên phục vụ. Hơi do dự, cô liền rút giấy bút ghi lại địa chỉ, định sau Tết sẽ đến xem sao. Tiểu Trần, chúc mừng năm mới. Tiểu Trần, dạo này cậu sao rồi? Chúc mừng năm mới, tôi rất ổn. Sao các cậu lại ở đây? Tớ nghe thấy bố cậu và dì Mạnh cãi nhau. Ông ấy đóng sầm cửa bỏ đi rồi, biết họ không cho cậu về nhà, nên muốn rủ cậu đi bắn pháo hoa cùng. Tất cả là do anh Cố mua đấy. Đi thôi Tiểu Trần, chúng ta cùng đi. Diệp Linh Thần nghe nói người nhà họ Cố ở đó thì không muốn đi lắm. Không được đâu Lâm Lâm. Các cậu đi đi, tôi muốn về nhà đọc sách. Đọc sách thì cũng không vội lúc này. Cậu học giỏi như vậy, đừng tự tạo áp lực lớn cho mình. Phải biết cân bằng. Lúc cần nghỉ ngơi thì phải nghỉ ngơi. Đúng vậy Tiểu Trần, đi cùng đi. Đã lâu lắm rồi không gặp cậu. Con nói với Linh Linh là muốn đến tìm cậu. Hôm nay gặp được cậu ở đây cũng là duyên phận của chúng ta, là do ông trời sắp đặt. Phải đó chứ. Đây là ý trời, cậu không được từ chối đâu đấy. Diệp Linh Thần nghe thấy hai người vì muốn cậu đi mà ngay cả ông trời cũng lôi ra, liền bật cười. Tớ không muốn gặp Cố Diệp Phỉ. Tớ cũng không muốn. Phùng Lâm Lâm lập tức đồng tình, rồi liếc nhìn Lâm Tiểu Quyên đang có vẻ ngượng ngùng. Thật ra cậu có muốn gặp cũng không gặp được đâu. Cậu ta vừa bị Quan Minh Hạo kéo đi rồi. Chỉ có anh trai cậu ta ở đó, chính là người đã cho cậu vay tiền ấy. Vậy thì cung kính không bằng tuân mệnh, đi thôi. Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên reo lên một tiếng, cầm một bó pháo hoa que đưa cho Diệp Linh Thần, rồi kéo cậu cùng đi. Ba người vừa nói vừa cười, chẳng mấy chốc đã đến chỗ bắn pháo hoa. Từ xa, Diệp Linh Thần đã nhìn thấy Cố Dĩ Nhiên đang nửa ngồi xổm giữa khoảng đất trống, đang sắp xếp pháo hoa. Anh Cố, Tiểu Trần đến rồi. Pháo hoa chuẩn bị xong chưa à? Xong rồi, Tiểu Trần. Chúc mừng năm mới anh Cố, chúc mừng năm mới. Các cậu cứ đứng ở đó, không cần qua đây. Nói xong, anh ấy cúi người châm pháo hoa. Từng chùm pháo hoa bay lên không trung, nổ bùm một tiếng trên bầu trời, tỏa ra ánh sáng rực rỡ muôn màu, chiếu sáng rực rỡ cả bầu trời đen xanh thẫm. Diệp Linh Thần nhìn đến ngẩn ngơ. Kiếp trước ở dưới quê ít khi thấy pháo hoa, đến thành phố lại luôn bận rộn việc nhà, chưa bao giờ được xem đàng hoàng. Sống lại một kiếp, cậu không chỉ được đón giao thừa cùng hàng xóm, mà còn được cùng bạn bè xem pháo hoa, khóe mắt không khỏi cay cay. Cùng đốt pháo hoa que đi. Pháo hoa que nhỏ tuy không rực rỡ bằng pháo hoa lớn, nhưng mấy người vây quanh nhau cùng đốt cũng có một nét thú vị riêng. Dưới ánh lửa chiếu rọi, Diệp Linh Thần nở nụ cười rạng rỡ trên mặt. Sau khi tất cả pháo hoa đã bắn hết, mấy người vẫn còn lưu luyến chuẩn bị về nhà. Tiếc là đi muộn quá, không mua được pháo hoa màu xanh đẹp nhất. Pháo hoa hôm nay đã rất đẹp rồi. Đây là năm mới vui vẻ nhất mà em từng trải qua. Vậy năm sau chúng ta lại cùng nhau nhé. Năm sau chúng ta đều vào đại học rồi. Tiểu Trần, em đã nghĩ khi muốn học trường đại học nào chưa? Diệp Linh Thần nhớ đến học phí của mình vẫn chưa đâu vào đâu, vẻ mặt cô ấy trầm xuống. Em vẫn chưa nghĩ ra, vẫn còn nửa năm để nghĩ mà. Nếu chưa nghĩ ra thì trước kỳ thi đại học có thể hỏi ý kiến giáo viên. Kiểu gì cũng có trường để học mà. Mấy người vừa nói chuyện vừa đi, đến ngã ba đường. Trời cũng không còn sớm nữa, anh đưa Tiểu Xuyên về nhé. Linh Linh, em và Tiểu Quyên về ký túc xá trước đi. Vậy hẹn gặp lại khi khai giảng nhé. Hẹn gặp lại khi khai giảng. Cố đại ca, chỗ này không xa nhà em đâu. Em tự về là được rồi. Em đang lo lắng về học phí à? Sao anh biết? Vừa nãy Linh Linh nhắc đến đại học, tâm trạng em rõ ràng đã trùng xuống. Diệp gia không chịu trả học phí cho em sao? Cho dù họ có muốn trả, em cũng không muốn. Diệp gia giống như một vũng lầy vậy, chỉ có cắt đứt hoàn toàn liên lạc với họ mới có thể thoát ra được. Mê mơ, em định làm gì? Casey, trước tiên cứ tìm một công việc đã. Có công việc nào phù hợp không? Anh biết một cơ hội rất hợp với em đấy. Cơ hội gì à? Cố đại ca, anh nói là cơ hội gì vậy? Anh có một người bạn học mở công ty quảng cáo, đang tuyển chuyên viên quan hệ công chúng. Quan hệ công chúng, em có thể đi thử không? Đương nhiên là được. Sau Tết Nguyên đán em có thể đi. Em đã chuẩn bị sơ yếu lý lịch chưa? Diệp Linh Thần có chút ngượng ngùng lắc đầu. Kiếp trước cô ấy vào nhà máy đều do cha Diệp Chính Hoa sắp xếp, hoàn toàn không cần sơ yếu lý lịch, chẳng biết gì về cách viết CV. Cố Dĩ Nhiên thấy anh ta cúi đầu, mặt đỏ bừng, bỗng cảm thấy vẻ mặt ngượng ngùng này của anh ta rất đáng yêu, không nhịn được cười khẽ. Mê mơ, năm ba cậu có rảnh không? Hay là đến công ty tôi một chuyến trước, tôi dạy cậu cách làm CV. Tôi rảnh, cảm ơn anh Cố.
Trước mắt đã đến đêm giao thừa. Tôi vốn định ra ngoài để tránh mặt cha, không ngờ dì Thẩm lại nhiệt tình mời tôi đến nhà dì ăn Tết. Bạn bè thân thiết lại kéo tôi đi đốt pháo hoa. Điều bất ngờ hơn là, trên đường về nhà, anh Cố lại chủ động giới thiệu cho tôi một công việc. Công ty của chúng tôi tên là Công ty Tân Khoa học Kỹ thuật Cảnh Hồng Giang Thành. Anh sẽ cho em số điện thoại văn phòng. Nếu không tìm thấy thì gọi cho anh. Vâng, anh Cố, anh đưa em đến đây thôi. Bên trong toàn là nhà dân. An toàn lắm, được. Em cẩn thận nhé. Cảm ơn anh Cố. Tạm biệt, sáng sớm mùng 3 Tết. Diệp Linh Thần học xong tiếng Anh lại ôn tập văn ngôn. Thấy thời gian gần tới, liền mang theo giấy tờ tùy thân, lên đường đến công ty của Cố Dĩ Nhiên. Công ty nằm trong khu phát triển mới xây, cách rất xa khu vực sinh hoạt hiện tại. Cô phải chuyển mấy chuyến xe buýt mới đến nơi. Còn 15 phút nữa mới đến 9 giờ hẹn trước. Diệp Linh Thần nhìn qua cửa kính, thấy Cố Dĩ Nhiên đang gọi điện thoại trong văn phòng, liền đứng đợi ở hành lang. Vừa đứng được một lúc, Cố Nhất Phi đã bước ra từ một cánh cửa khác. Sao cô lại ở đây? Tại sao Tết cô không về nhà? Cô có biết không? Chú Diệp và dì Mạnh đã cãi nhau một trận lớn vì cô. Đêm giao thừa, Cố Nhất Phi đến nhà họ Diệp tìm Mạnh, nhưng lại nhìn thấy một cảnh tượng lạnh lẽo tiêu điều. Dì Mạnh một mình ngồi trên ghế sofa, lặng lẽ rơi nước mắt. Mạnh Tử Hàm thì ở bên cạnh nhẹ nhàng an ủi bà. Sau đó, anh biết được từ Mạnh Tử Hàm vì Diệp Linh Thần không về nhà ăn cơm tất niên, Diệp Chính Hoa và Mạnh Tuyết Vân đã cãi nhau. Diệp Chính Hoa còn đập cửa bỏ đi. Họ cãi nhau thì liên quan gì đến tôi? Không liên quan gì đến cô. Chú Diệp và dì Mạnh đối xử tốt với cô như vậy, cô còn chưa hài lòng điều gì? Cứ nhất thiết phải làm mọi chuyện khó coi thế này à? Cái tốt họ dành cho tôi chính là vứt bỏ tôi ở quê 18 năm, đánh tôi, không cho tôi đi học. Nếu như thế gọi là tốt, tôi chúc bạn cũng có được những người cha mẹ như vậy. Hơn nữa, đây là chuyện riêng của tôi. Bạn có tư cách gì mà chỉ trỏ, phê phán tôi không nói chuyện được với kẻ bạc béo như bạn. Cho dù bạn vì lý do gì mà ở công ty của anh tôi, thì ở đây cũng không chào đón bạn, xin bạn lập tức rời đi. Cố Nhất Phi chưa dứt lời, thì nghe thấy tiếng tách nhẹ. Cửa phòng làm việc của Cố Dĩ Nhiên đột nhiên mở ra. Nhất Phi, khi thế ngông cuồng của Cố Nhất Phi lập tức giảm đi một nửa. Cậu ta cứng đờ quay người lại. Xin lỗi Diệp Linh Thần đi, anh không hề biết chuyện gì đã xảy ra. Diệp Giai, anh không quan tâm chuyện gì đã xảy ra. Đây không phải là cách đãi khách của nhà họ Cố. Vâng, em xin lỗi. Đi trước. Xin lỗi, không sao. Tôi không bận tâm cậu ta nói gì. Chúng ta viết sơ yếu lý lịch trước, bắt đầu bằng thông tin cá nhân, tính cách và sở trường. Tiếp theo là kinh nghiệm làm việc. Nếu không có thì bắt đầu từ kinh nghiệm trong trường. Tôi không có kinh nghiệm tương tự, nhưng tôi đã bán phế liệu vào kỳ nghỉ. Tính không? Tính. Nhưng chúng ta cần phải tô điểm một chút. Ví dụ, phát hiện cơ hội thể hiện đầu óc kinh doanh. Tổ chức bạn bè cùng làm nổi bật khả năng lãnh đạo. Quá trình thu mua thể hiện khả năng đàm phán. Diệp Linh Thần không ngờ rằng bán phế liệu lại có nhiều mánh khóe đến vậy. Vừa nghiêm túc viết, vừa không kìm được cảm thán. Tô vẽ thế này, tôi thấy mình cũng khá giỏi đấy. Bạn vốn đã rất giỏi rồi, có dũng khí hơn người, năng lực xuất sắc, lại có nhiều ý tưởng. Tôi tin bạn giành được công việc này không thành vấn đề. Bạn muốn làm công việc quan hệ công chúng theo hướng nào? Tôi muốn tìm quảng cáo tài trợ, không cần phải đến văn phòng, cũng không cần làm việc lâu. Phù hợp với em, mấu chốt để kiếm tài trợ là xác định đúng nhu cầu của đối phương. Kiến thức này là đôi bên cùng có lợi. Cố Dĩ Nhiên chia sẻ kinh nghiệm, anh ấy còn lấy ví dụ về việc công ty bóng rổ sinh viên đại học và giải thích cách thuyết phục đối phương. Diệp Linh Thần chăm chú lắng nghe, cô cảm thấy Cố Cảnh Nhiên khi giảng giải công việc cực kỳ tập trung, khiến người ta vô thức tin tưởng. Quan trọng nhất là em phải tin vào bản thân. Em có hình tượng tốt, khí chất tuyệt vời, lại ăn nói lưu loát, toàn có thể đảm đương công việc này. Diệp Linh Thần nắm chặt tờ giấy ghi đầy ghi chú, trong lồng ngực dâng lên một luồng ấm áp đã lâu không có. Cảm ơn anh Cố, em nhất định sẽ cố gắng. Em cầm quyển sách này đi đọc đi, có vấn đề gì thì cứ hỏi anh. Khoảng thời gian này ngày mai, anh dẫn em đi phỏng vấn. Anh Cố, anh cứ lo việc của mình đi, em tự đi là được rồi. Cũng được, vậy nhé. Anh chờ tin tốt từ em. Diệp Linh Thần cẩn thận bỏ hồ sơ xin việc vào túi. Cảm ơn lần nữa rồi rời khỏi văn phòng. Bước ra khỏi tòa nhà văn phòng, ánh nắng ngày đông chiếu rọi lên người ấm áp. Mọi thứ đều tràn đầy sức sống và hy vọng. Về đến nhà, Diệp Linh Thần đặt túi xuống, lấy ra cuốn sách mà Cố Dĩ Nhiên đã đưa cho và bắt đầu đọc. Thỉnh thoảng cô gạch dưới những đoạn quan trọng, đánh dấu, rồi còn đứng trước gương luyện tập giới thiệu bản thân, cho đến khi có thể hoàn thành trôi chảy và bình tĩnh đối phó với những câu hỏi có thể xảy ra. Sáng hôm sau, Diệp Linh Thần nhìn vào hình ảnh mình đang mỉm cười trong gương. Cô lặp lại lời tự giới thiệu một lần nữa, rồi nắm chặt tay tự cổ vũ. Cố lên, Diệp Linh Thần, đây là một trận chiến quan trọng khác sau khi cô tái sinh. Phải chiến thắng. Đúng 9 giờ, Diệp Linh Thần đến công ty quảng cáo Cầu Vàng. Công ty này trực thuộc Báo Thương mại Giang Thành. Quy mô không lớn, văn phòng nằm ở tầng 3 của tòa nhà thương mại. Có khá nhiều người đến phỏng vấn, hầu hết đến để ứng tuyển vị trí nhân viên chính thức. Cạnh tranh rất khốc liệt, vị trí bán thời gian mà Diệp Linh Thần ứng tuyển thì ít cạnh tranh hơn nhiều. Cô nhanh chóng được vào, Diệp Linh Thần bước vào văn phòng. Bên trong có trưởng phòng Trương, khoảng 30 tuổi, và nhân sự Từ, hơn 20 tuổi. Chào trưởng phòng Trương. Chào chị Từ, hãy giới thiệu về bản thân đi.
Đây là phần Diệp Linh Thần đã luyện tập vô số lần, không cần suy nghĩ đã giới thiệu trôi chảy và rõ ràng. Trưởng phòng Trương cầm hồ sơ, lướt qua nhanh chóng, khẽ cau mày. Cô Diệp, cô vẫn đang học cấp 3 sao? Tuy công ty chúng tôi có tuyển bán thời gian, nhưng cường độ công việc không hề thấp đâu. Vâng, tôi đang học lớp 12, nhưng tôi có thể cân bằng việc học và công việc. Học phí và sinh hoạt phí không thể hoàn toàn dựa vào gia đình. Tôi muốn thích nghi với xã hội sớm hơn và chứng minh mình có khả năng chịu đựng áp lực. Vậy cô nghĩ công ty chúng tôi hiện đang thiếu điều gì nhất? Cô ấy nhanh chóng sắp xếp ngôn ngữ trong đầu, mỉm cười trả lời sau một hồi suy nghĩ. Công ty quảng cáo Kim Kiều hiện có hoạt động kinh doanh ổn định, nhưng thị trường cạnh tranh gay gắt. Điều thiếu nhất có lẽ là lợi thế khác biệt, định vị khách hàng chính xác và chiến lược marketing linh hoạt. Hay đấy, giả sử cô phải đi bán hợp đồng tài trợ cho một thương hiệu thời trang, nhưng đối phương nói rõ là không hứng thú. Cô sẽ làm gì? Tôi sẽ tìm hiểu nguyên nhân từ chối trước. Là họ không thấy giá trị hay là thiếu ngân sách? Ví dụ, nếu đối phương tập trung vào thị trường trẻ, tôi có thể kết hợp sự kiện với việc ra mắt sản phẩm mới, hoặc chương trình khuyến mãi của họ, thiết lập gian hàng tại chỗ. Nếu ngân sách có hạn, cũng có thể hợp tác bằng cách trao đổi tài nguyên. Nếu công ty yêu cầu cô trong vòng 1 tháng kêu gọi được 100.000 tiền tài trợ, cô có làm được không? Không phải tự tin, mà là quyết tâm. Nếu có nguồn lực công ty hỗ trợ, tôi sẽ dốc toàn lực để hoàn thành. Không có thì tôi cũng sẽ tìm cách tạo ra cơ hội thôi. Sáng mai 9 giờ công ty có buổi đào tạo. Hy vọng cô có thể đến tham gia. Cảm ơn Trương Tổng. Khi chị từ bước ra khỏi văn phòng, cô khẽ thở phào nhẹ nhõm. Bước đầu tiên của chặng đường này, cô đã thành công. Ra khỏi công ty, Diệp Linh Thần đi đến bốt điện thoại công cộng bên đường, gọi điện đến văn phòng của Cố Dĩnh Nhiên. Anh Cố, em được nhận rồi. Ngày mai tham gia đào tạo. Chúc mừng, hy vọng mọi việc sau này suôn sẻ. Cảm ơn, cúp điện thoại. Diệp Linh Thần vô cùng xúc động. Cô âm thầm hạ quyết tâm, khi nào tìm được nhà tài trợ, nhất định phải mời Cố Dĩnh Nhiên đi ăn để cảm ơn. Sáng hôm sau, Giám đốc Trương đã tổ chức buổi đào tạo ngắn cho mấy nhân viên mới được tuyển vào. Các cô đừng nghĩ phỏng vấn xong là mọi chuyện ổn thỏa. Phỏng vấn qua chỉ là có được vé vào cửa thôi, còn có thể ở lại và kiếm được tiền hay không hoàn toàn dựa vào năng lực. Điều quan trọng nhất hiện tại chính là cuộc thi người mẫu thời trang ngôi sao Giang Thành này. Đây là dự án trọng điểm của công ty chúng ta năm nay. Tiền thưởng, địa điểm đều dựa vào sự hỗ trợ của các nhà tài trợ. Năm nay, nhà tài trợ danh dự được thêm vào với số tiền tài trợ 100.000, được hưởng quyền đặt tên và nhiều quyền lợi khác. Các nhà tài trợ khác có mức đãi ngộ khác nhau tùy theo số tiền. Đây là nhiệm vụ đầu tiên của các cô, cũng là một thử thách. Nếu không tìm được nhà tài trợ thì không cần phải ở lại nữa. Quảng cáo Kim Kiều luôn là đơn vị tổ chức cuộc thi này trong nhiều năm và đang nắm giữ khá nhiều tài nguyên của các nhà tài trợ trước đây. Những tài nguyên này có được cung cấp cho chúng tôi không ạ? Đúng vậy, những tài liệu này sẽ được cung cấp cho các cô. Nhưng liệu có thể thuyết phục họ tiếp tục tài trợ hay không? Thì phải xem năng lực của chính các cô. Mỗi khi các cô tìm được một khoản tài trợ, công ty sẽ dựa trên số tiền tài trợ để đưa ra mức thưởng hoa hồng nhất định. Tỷ lệ hoa hồng là bao nhiêu ạ? 15% đến 25%, tài trợ thông thường là 15%. Còn nếu tìm được nhà tài trợ danh dự là 25%. 15% đến 25% là rất cao đấy. Nếu tìm được khoản tài trợ 5.000 có thể nhận được 750 hoa hồng, đủ chi trả chi phí sinh hoạt rồi. Nếu tìm được nhà tài trợ chính, 25.000 tiền hoa hồng là đủ chi phí học đại học và sinh hoạt phí rồi. Trương giám đốc nhấn mạnh lại quy tắc công ty, rồi lấy ra một cuốn sổ điện thoại chứa thông tin liên lạc của các doanh nghiệp. Các bạn hãy chọn công ty tiềm năng để đi đàm phán. Nhân viên chính thức sau khi báo cáo hàng ngày có thể tự do sắp xếp công việc làm thêm, ngoại trừ buổi họp sáng thứ 2 hàng tuần. Thời gian còn lại không cần đến công ty. Nói xong, Trương giám đốc liền rời đi. Những người khác lập tức vây quanh, chép lại thông tin trong sổ điện thoại, sợ rằng nguồn tài nguyên sẽ bị cướp mất. Diệp Linh Thần lại không đi tới, mà lại cầm lấy dữ liệu các kỳ thi trước đó bị mọi người bỏ quên ở bên cạnh. Ngày mùng 3 Tết, tôi đã đến công ty của Cố Cảnh Nhiên, không ngờ rằng lại đụng phải tay sai của Mạnh Tử Hàm là Cố Nhất Phi. Sau khi Cố Cảnh Nhiên giải vây, anh ấy còn dạy tôi cách viết. Tôi đến Kim Kiều quảng cáo để phỏng vấn, nhờ chuẩn bị kỹ lưỡng nên đã thuận lợi vượt qua. Ai ngờ trong buổi đào tạo, ngay khi quản lý Trương vừa đi, mọi người tranh nhau điên cuồng cuốn sổ điện thoại. Một mình tôi ngồi trong góc lật xem sấp, báo cáo số liệu tổng hợp các kỳ trước mà không ai thèm ngó ngàng tới. Này anh Lý, đừng chen lấn chứ. Tôi vẫn chưa chép xong mà. Ai bảo cậu chậm chạp làm chi? Đây là tài nguyên đấy. Ai đến trước được trước. Đừng cãi nhau nữa, mau chép đi. Tôi đã chép được hơn 10 cái rồi. Diệp Linh Thần lặng lẽ ngồi trong góc, xem qua các báo cáo số liệu tài trợ của các cuộc thi trước, coi cảnh hỗn loạn trên bục giảng như không có gì. Thời trang Minh Huy năm ngoái tài trợ 50.000 tệ. Tỷ suất lợi nhuận lên đến 240%. Công nghệ tín đạt tài trợ liên tiếp 3 năm, nhưng số tiền giảm dần theo từng năm. Ánh mắt của Diệp Linh Thần lướt qua từng dòng trên tài liệu, đôi lông mày ngày càng nhíu chặt. Không đúng, sao lại khác với trong ký ức thế này? Cô đặt tài liệu trong tay xuống, cố gắng nhớ lại những chi tiết về cuộc thi này ở kiếp trước.
Cô nhớ là cuộc thi này là cúp Thiên Âm mang tầm cỡ quốc gia. Cuộc thi người mẫu, Giang Thành chỉ là một phân khu thi đấu. Nhà tài trợ danh xưng là công ty điện tử Thiên Âm tại địa phương. Doanh nghiệp này có quy mô lớn, rất chịu chi cho quảng cáo. Nhưng tài liệu trong tay lại hiển thị đây chỉ là một cuộc thi mang tính địa phương, lại càng không có bất kỳ hồ sơ hợp tác nào với điện tử Thiên Âm. Một ý nghĩ chợt lóe lên. Phải chăng năm nay cuộc thi chính thức vươn ra toàn quốc? Và điện tử Thiên Âm vẫn chưa quyết định thời điểm mấu chốt để hợp tác. Đây còn là một cơ hội tuyệt vời. Nếu có thể thuyết phục điện tử Thiên Âm tài trợ danh xưng, mình sẽ nhận được một khoản hoa hồng lớn. Diệp Linh Thần lập tức trở nên phấn khích. Thẩm Hạo quyết tâm phải tranh thủ thời gian, chủ động tấn công trước khi đối phương tìm đến cửa. Anh ấy phải chuẩn bị một bản báo cáo chi tiết trước. Buổi chiều sẽ đi bái phòng điện tử Thiên Âm. Chỉ là anh ấy hoàn toàn không biết gì về tình hình thời kỳ đầu của công ty này. Địa chỉ, tên ông chủ, cả triết lý kinh doanh cũng không rõ. Cần phải nghe ngóng cho kỹ mới được. Lý ca, năm ngoái anh đã cướp khách hàng của tôi ở truyền thông Nam Hải. Bây giờ cũng đến lúc trả nợ ân tình này cho tôi rồi. Hồi đầu năm ở quảng cáo Tinh Huy, ai là người đã nâng tay trên vụ tài trợ trung tâm điện máy mà tôi đã thương lượng xong hả? Hay là chúng ta hợp tác một vố đi, tận dụng nguồn lực của chúng ta để cùng kéo tài trợ. Theo quy tắc cũ trong nghề, sau khi nhận được tài trợ, tiền hoa hồng chia đôi. Tôi chết xong rồi. Xin lỗi nhé Mỹ Kỳ, tôi và Lý ca cùng một phong cách. Lưu tổng của bên thương mại thích nhất là đánh cầu lông. Tuần trước tôi mới đi đánh cùng ông ấy xong. Lý ca chỉ cần có chút đầu óc là sẽ chọn tôi thôi, chứ không phải cô. Trần Mỹ Kỳ nghiến răng, quay đầu đi tìm người khác để lập đội. Những người khác thấy vậy cũng lần lượt tụm lại với nhau. Chẳng mấy chốc đã có không ít tổ đội được thành lập. Nhưng những người mới vào nghề thì lại bị lẻ loi. Triệu ca, trong tay em có kênh của nhà máy điện tử. Anh dắt em theo với. Tôi với Tiểu Hứa một nhóm rồi. Hai người là vừa đẹp, nhiều người quá không tiện đâu. Lý Minh đã chú ý thấy ở trong góc. Diệp Linh Thần vẫn đang vùi đầu nghiên cứu dữ liệu, gọi bút chỉ về phía cô gái đó và gợi ý. Tiểu Chu, đằng kia chẳng phải có một người có sẵn ở đó sao? Hợp tác với cô ấy dù sao cũng tốt hơn là anh làm một mình chứ. Cô ta chỉ là một học sinh cấp 3, lại còn làm bán thời gian. Thứ nhất không có quan hệ, thứ hai không có năng lực. Cô ta ngoài việc kéo chân tôi và chia tiền hoa hồng của tôi ra, thì còn có tác dụng gì nữa? Chẳng thà tôi tự làm một mình còn hơn. Tiểu Chu, đừng có nói chắc như đinh đóng cột. Giới trẻ mà, cũng nên cho một cơ hội chứ. Học sinh cấp 3, lại còn có cả học sinh cấp 3 cạnh tranh với chúng ta nữa cơ đấy. Ha ha ha. Trần Mỹ Kỳ mang giày cao gót đi tới trước mặt Diệp Linh Thần. Nhìn cô ấy từ trên cao xuống. Này, mỹ nhân trung học đang nghiên cứu gì vậy? Có việc gì không? Có việc gì không? Ha ha ha. Bọn tôi nãy giờ nói nhiều như vậy. Cô coi bọn tôi là người tàng hình hả? Anh Lý, người ta coi lời anh nói như gió thoảng bên tai kìa. Đừng nói thế, học sinh trung học mà, chưa trải sự đời, làm tiền bối chúng ta phải bao dung nhiều hơn. Em gái nhỏ, có biết làm sao để kéo tài trợ không? Có muốn anh đây dạy cho vài chiêu không? Anh đây là lão làng trong ngành này đấy. Không cần đâu ạ. Em gái nhỏ, làm nghề này của bọn tôi dựa vào quan hệ và tài nguyên. Cô tốt nhất đừng lãng phí thời gian ở đây nữa. Đúng đấy em gái nhỏ. Đây không phải là đi xin kẹo người ta đâu. Cho dù người ta có đưa cho cô thì cũng chẳng có tác dụng gì đâu. Các người quá đáng vừa thôi chứ. Ai mà không đi lên từ lính mới chứ. Tiểu Diệp dù không có kinh nghiệm, các người cũng không cần phải mỉa mai như vậy đâu. Tôi dám cá, cô ta sẽ không kéo nổi một xu tài trợ nào đâu. Cuối cùng chỉ có thể lủi thủi cuốn gói thôi. Nếu kéo được thì sao nào? Cá đi, anh Lý, cá với cô ta thì có gì hay chứ? Chẳng phải rõ ràng là tôi thắng sao? Tôi đã cho cô cơ hội rồi đấy. Cô chỉ cần súng nước với tôi một chút, gọi tôi 2 tiếng Anh trái tốt là xong chuyện rồi. Đừng có mà không biết điều. Ai thắng ai thua còn chưa biết đâu. Cá đi. Anh Lý, anh đừng có nhát thế chứ. Tiểu Diệp đã nhận lời thách đấu của anh rồi đấy. Cá đi, chúng tôi đều làm chứng cho. Ai thắng ai thua cũng không được nuốt lời đâu đấy. Cá thì cá, nếu cô kéo được tài trợ, thậm chí chỉ là mức thấp nhất 5.000 tệ. Coi như cô thắng, tôi sẽ đưa cô 500 tệ. Nhưng nếu cô không kéo được, cô đưa tôi 500 tệ. Thế sao? Tôi cá với anh. Nói suông thì không ai tin đâu. Viết xuống đi. Mọi người vốn dĩ là muốn xem trò cười, không ngờ chuyện lại diễn biến đến mức này. Thế là ai nấy đều thấy hứng. Trần Mỹ khi đưa bản cam kết cá cược cho Lý Minh và Diệp Linh Thần, còn vui hơn cả khi bản thân mình kéo được tài trợ. Có muốn cá thêm một ván nữa không? Cá xem trong hai người bọn họ ai thắng ai thua. Được thôi. Thế là những người trong phòng họp lại bắt đầu tham gia cá cược. Có điều mọi người đều cá là Lý Minh sẽ thắng, chỉ có anh Triệu và 2 nam thanh niên khác là cá Diệp Linh Thần thắng. Tiểu Diệp, tuy rằng tôi cá cô thua, nhưng tôi vẫn sẽ ủng hộ cô về mặt tinh thần. Vậy thì anh đã bỏ lỡ cơ hội kiếm tiền tốt rồi. Trần Mỹ khi nhìn dáng vẻ đầy tự tin của cô ấy, trong lòng đột nhiên thấy hẫng một nhịp, nhưng cô ta cũng chưa kịp suy nghĩ kỹ. Náo nhiệt thế này sao? Đang nói chuyện gì vậy? Tiểu Diệp và anh Lý đang cá cược với nhau đấy ạ. Đừng cá cược nữa, mọi người đến nhận thiết bị đi. Thiết bị? Còn có cả thiết bị nữa sao? Mỗi người một bộ danh thiếp và máy nhắn tin. Máy này là của công ty cho mượn. Nếu làm hỏng hoặc mất thì phải bồi thường theo giá trị máy. Số máy nhắn tin đều được in trên danh thiếp rồi. Mọi người hãy giữ liên lạc để trao đổi thông tin với nhau. Nhận xong đồ là có thể bắt tay vào làm việc rồi. Sáng thứ 2 hàng tuần sẽ có buổi họp sáng. Ai không đến được thì phải xin phép trước. Mọi người tiến lên nhận danh thiếp và máy nhắn tin. Sau đó ký tên vào tờ danh sách. Rồi top 5 top 3 vừa bàn tán vừa rời khỏi phòng họp. Anh Lý đi đến cửa thì dừng bước.
Quay đầu lại giơ bản cam kết cá cược trong tay lên, vẫy vẫy về phía Diệp Linh Thần. Đừng quên 500 tệ đấy, chuẩn bị tiền đi nhé. Tiểu Diệp cố lên. Anh Lý, đợi tôi với. Chờ cho mọi người đi gần hết rồi, Diệp Linh Thần mới tiến lên phía lấy máy nhắn tin và danh thiếp của mình. Tiện tay cầm luôn cuốn danh bạ điện thoại đang để trên bàn họp lên. Chị Su, sức tài liệu và cuốn danh bạ này, có thể cho em mượn mang về dùng được không? Ngày mai em sẽ mang trả lại ngay. Cầm đi đi, nhớ chú ý bảo mật đấy. Diệp Linh Thần gật đầu, mở cuốn danh bạ điện thoại ra, nhưng lại phát hiện mấy trang đã bị xé sạch cả trang. Xem ra thông tin liên lạc của các công ty quan trọng đã bị xé đi rồi. Chị Su, công ty mình có tài liệu về điện tử Thiên Âm không à? Em thấy trong danh sách đối tác trước đây không có công ty này. Công ty Thiên Âm chưa từng hợp tác với họ bao giờ. Làm sao mà có tài liệu của họ được? Quả nhiên giống như Diệp Linh Thần dự đoán. Công ty Thiên Âm là về sau mới tham gia, trở thành nhà tài trợ danh xưng cho cuộc thi người mẫu. Nếu đã như vậy, vậy thì hãy để họ bắt đầu tài trợ danh xưng từ năm nay đi. Điều quan trọng nhất hiện giờ là làm sao để liên lạc được với công ty Thiên Âm. Cô nhớ Nhật báo Kinh tế Giang Thành đã từng đưa tin về công ty Thiên Âm, vậy thì trước đây chắc họ cũng từng lên báo. Chị Su, em muốn tra cứu các tờ báo cũ. Có thể tìm thấy ở đâu à? Là ở thư viện. Việc Tiểu Diệp và Lý Minh cá cược thật sự không cần thiết. Để chị nói giúp em một tiếng để cậu ta bỏ qua nhé. Không sao đâu ạ, coi như đây là sự khích lệ và động lực cho em. Đúng là tuổi trẻ nhiệt huyết. Được rồi, vậy em đi tra tài liệu đi. Ở thư viện còn có hồ sơ chuyên môn, danh bạ điện thoại lưu thông tin liên lạc của doanh nghiệp, chi tiết hơn của chúng ta nhiều. Hy vọng có thể giúp được em. Cảm ơn chị Su. Sau khi rời khỏi chỗ chị Su, Diệp Linh Thần không một phút nghỉ ngơi, đi xe buýt tuyến số 9 đến thư viện thành phố. Xin chào, tôi muốn tra cứu tệp lưu trữ của Nhật báo Kinh tế. Ở phòng đọc báo chí tầng 2, cô tự đi tìm đi. Mê mơn, Diệp Linh Thần đi lên tầng 2. Rất nhanh sau đó trên giá báo, cô đã tìm thấy tệp lưu trữ Nhật báo Kinh tế theo năm. Cô lật tìm tờ báo năm ngoái, nhanh chóng tra thấy thông tin về điện tử Thiên Âm. Là doanh nghiệp tư nhân thành lập năm 1984, bắt đầu từ việc sản xuất radio. Người sáng lập Triệu Chí Minh vô cùng quyết đoán. Trong vòng 10 năm đã phá vỡ sự độc quyền của vốn nước ngoài. Thị phần máy nghe nhạc Walkman từng đạt mức 35%. Năm 1992 đã tung ra mẫu máy học ngoại ngữ đầu tiên có bản quyền trí tuệ độc lập. Bài báo còn kèm theo cả địa chỉ công ty, số điện thoại liên lạc và bài phát biểu của Triệu Chí Minh. Diệp Linh Thần vội vàng ghi chép lại các thông tin quan trọng, lại quyết định thừa thắng xông lên viết báo cáo tài trợ. Cô biết mình không có quan hệ, cũng không khéo ăn nói, chỉ có thể dựa vào dữ liệu chi tiết để thuyết phục đối phương. Đến giữa trưa, bản báo cáo cuối cùng cũng hoàn thành. Diệp Linh Thần lại ghi chép thêm thông tin của mấy hãng và thông tin của các công ty đa ngành. Thấy đã đến giờ cơm trưa, Diệp Linh Thần mua một cái bánh bao ở ven đường, ăn vội 2 miếng rồi xuất phát đến công ty điện tử Thiên Âm. Khi cô đến nơi, hai cô gái trẻ đang thương lượng với nhân viên lễ tân. Diệp Linh Thần nhận ra, họ cũng là nhân viên mới của công ty Kim Kiều. Xin lỗi, quản lý của chúng tôi không có ở đây. Buổi sáng cô nói buổi chiều quản lý sẽ về. Giờ lại nói không có, đùa giỡn chúng tôi à? Không có gì ạ. Bỏ đi, đừng nói nhảm với cô ta nữa. Đi thôi, hai người xoay người định đi. Khi nhìn thấy Diệp Linh Thần ở phía sau. Tiểu Diệp, quản lý của họ không muốn gặp cô đâu. Đừng lãng phí thời gian nữa. Cuộc họp đầu tiên sau khi gia nhập Kim Kiều, tôi bị đồng nghiệp coi thường vì thân phận học sinh cấp 3 làm thêm. Nên tôi dứt khoát nhận lời cá cược với Lý Minh. Tôi vùi đầu vào tìm kiếm tài liệu, xây dựng phương án. Khi vội vàng đến công ty, mục tiêu đầu tiên là điện tử Thiên Âm. Lại tình cờ bắt gặp đồng nghiệp vừa bị từ chối ra về. Xin chào, tôi là Diệp Linh Thần của công ty quảng cáo Kim Kiều. Làm phiền cô truyền bản báo cáo này cho quản lý Triệu giúp tôi. Trong này có chi tiết hoạt động và lợi nhuận dự kiến. Tin rằng ông ấy sẽ thấy hứng thú. Được ạ, tôi sẽ truyền tài liệu của cô cho quản lý Triệu. Sau khi rời khỏi Thiên Âm, Diệp Linh Thần lại vội vã đến kho kỹ Thiên Thành ở tòa nhà Thái Đạt. Cũng vẫn không gặp được người phụ trách, chỉ có thể để lại báo cáo và danh thiếp. Việc bị từ chối như thế này là chuyện thường tình đối với một nhân viên TA không có mối quan hệ, nhưng cô không định bỏ cuộc. Chỉ cần giành được một nơi thôi cũng là thành công rồi. Tiếp đó Diệp Linh Thần đi đến mậu dịch Viễn Đạt ở phía tây thành phố. Xin chào, cho hỏi cô là... Tôi là nhân viên TA của công ty quảng cáo Kim Kiều. Công ty chúng tôi đang tổ chức một cuộc thi người mẫu. Tôi muốn bàn bạc với quý công ty về vấn đề tài trợ. Công ty quảng cáo Kim Kiều sao? Lý Minh của công ty cô đã đến đây rồi. Quản lý nói ông ấy không có hứng thú, sau này cũng không cần tiếp người của công ty cô nữa. Mời về cho, có thể giúp tôi cố gắng thêm một chút nữa không? Không cần đâu, mời đi cho. Nếu không tôi sẽ gọi bảo vệ đấy. Diệp Linh Thần đành phải vội va đến trạm cuối cùng là Phục Sức Nhã Lị. Công ty này có tiềm lực rất hùng hậu, khởi nghiệp từ mảng đồ nữ. Vừa bước vào cửa, cách trang trí lộng lẫy đã khiến cô thấy sáng mắt, cảm thấy nơi này còn hợp làm nhà tài trợ danh xưng hơn cả Thiên Âm. Xin chào, tôi là Diệp Linh Thần của công ty quảng cáo Kim Kiều. Này cô có lịch hẹn trước không? Dạ không, thật xin lỗi. Cô không được vào trong đâu. Có thể giúp tôi linh động một chút được không? Hoặc là tôi nên đặt lịch hẹn như thế nào à? Không có hẹn trước thì không được vào. Có chuyện gì thế? Quản lý Hứa, vị tiểu thư này không có lịch hẹn. Quản lý Hứa nhìn sang Diệp Linh Thần, một gương mặt non nớt nhưng tràn đầy vẻ kỳ vọng. Trong phút chốc anh dường như thấy lại hình ảnh chính mình từng cầm hồ sơ xin việc buôn bán. Cô đến công ty, có việc gì không? Chào anh,
Tôi là Diệp Linh Thần đến từ Giang Thành Thương Báo. Cô là phóng viên sao? Tôi là nhân viên PR của công ty quảng cáo trực thuộc Thương Báo. Quản lý Hứa chăm chú nhìn tấm danh thiếp, gật đầu khi thấy dòng chữ Giang Thành Thương Báo trên địa chỉ. Tôi là người phụ trách bộ phận marketing, vừa hay bây giờ tôi đang rảnh. Cô đi theo tôi đi. Trông cô tuổi đời còn khá trẻ. Sao nhỏ thế này đã đi làm rồi? Không đi học nữa sao? Dạ vẫn đang đi học, nhưng vì điều kiện gia đình không tốt nên tôi muốn tự kiếm tiền đóng học phí. Đây là bản báo cáo đầu tư do tôi soạn. Mời anh xem qua. Quản lý Hứa đón lấy, nghiêm túc lật xem bản báo cáo của cô. Tôi rất thích bản báo cáo này, làm rất tốt, còn tốt hơn cả nhân viên chuyên nghiệp của công ty chúng tôi. Ánh mắt Diệp Linh Thần sáng lên, nhưng những lời tiếp theo của quản lý Hứa lại khiến cô hụt hẫng mất một nửa. Nếu như cô dùng cái này làm viên gạch gõ cửa để ứng tuyển vào bộ phận marketing, tôi rất sẵn lòng nhận cô. Nhưng bảo chúng tôi đầu tư làm nhà tài trợ chính, tôi chỉ có thể từ chối. Tại sao à? Tỷ lệ hoàn vốn của các nhà đầu tư trước đây đều trên 100%. Chỉ cần anh đầu tư để mở rộng tầm ảnh hưởng, việc sinh lời chắc chắn không thành vấn đề. Cũng tốt đấy, nhưng với công ty chúng tôi thì không đáng. Thương hiệu thời trang của chúng tôi đã có tiếng vang rồi. Hơn nữa so với các hình thức quảng cáo khác, tỷ lệ lợi nhuận từ cuộc thi người mẫu quá thấp. Tôi đã nghiên cứu báo cáo tài chính của quý công ty và các bài phỏng vấn người phụ trách. Các anh luôn thiếu những người mẫu phù hợp. Để truyền tải ý tưởng thiết kế cuộc thi người mẫu, vừa hay có thể giúp các anh tiếp cận với nhiều kiểu người mẫu, lại còn có thể quảng bá sản phẩm mới một cách trực quan, hiệu quả hơn hẳn báo chí hay truyền hình. Nghe những lời của Diệp Linh Thần, sự tán thưởng trên gương mặt quản lý Hứa không hề che giấu. Những gì cô nói cũng có lý, báo cáo và danh thiếp tôi sẽ giữ lại. Ngày mai tôi sẽ triệu tập cuộc họp, có kết quả rồi sẽ liên lạc lại với cô. Mặc dù chưa đưa ra câu trả lời chắc chắn cho Diệp Linh Thần, nhưng dù sao cũng không phải là từ chối. Diệp Linh Thần cảm thấy rất vui. Sau khi để lại danh thiếp, cô rời khỏi công ty và buôn ba suốt cả buổi chiều. Lúc này trời đã bắt đầu tối dần. Trong khi đợi xe buýt, máy nhắn tin bên hông đột nhiên kêu tít tít. Diệp Linh Thần cúi đầu, nhìn dãy số đang nhấp nháy trên màn hình máy nhắn tin. Tim cô bỗng đập nhanh lên hồi. Số này mình chưa lưu bao giờ, nhưng có thể khẳng định chắc chắn đây là một trong những công ty mình đã ghé thăm chiều nay. Cô, người mà trưa nay chỉ mới ăn một chiếc bánh bao, vốn dĩ bụng đang đói kêu cồn cào. Lúc này niềm vui đã xua tan đi cảm giác đói. Xin chào, cho hỏi ai đang tìm tôi vậy ạ? Chào cô, tôi là Lưu Kiến Quốc ở Thiên Âm Điện Tử. Bản báo cáo chiều nay cô gửi tôi đã xem qua, tôi thấy rất thú vị. Sáng mai lúc 9 giờ cô có rảnh không? Cô ghé qua công ty chúng tôi một chuyến, chúng ta sẽ gặp nhau để bàn bạc chi tiết. Dạ rảnh, tôi rảnh ạ. 9 giờ sáng mai tôi nhất định sẽ đến đúng giờ. Sau khi cúp máy, Diệp Linh Thần phấn khích đến mức suýt nhảy cẫng lên. Quả nhiên là mình phán đoán không sai. Công ty Thiên Âm rất coi trọng phương diện quảng cáo và tuyên truyền. Diệp Linh Thần từ trong túi sách lấy ra mấy bản hợp đồng mà quản lý Trương đã đưa, cùng với tập quảng cáo sản phẩm, bắt đầu nghiên cứu một cách tỉ mỉ. Cô nhận thấy có không ít chi tiết và điều khoản cần phải xác nhận lại. Cô liền lập tức gửi tin nhắn cho quản lý Trương qua máy nhắn tin, để lại lời nhắn ngắn gọn rằng có công ty đang có ý định hợp tác, muốn nhanh chóng quay lại để tư vấn về việc ký kết. Tiểu Diệp, có tin vui rồi sao? Quản lý Trương, có một công ty hẹn gặp tôi để trao đổi vào ngày mai. Tôi muốn tìm hiểu chi tiết về các quy tắc ký kết của công ty mình. Được, mau vào đây ngồi rồi từ từ nói chuyện. Công ty nào vậy? Là tự cô liên lạc được hay là nhờ vào mối quan hệ nào? Là do tôi tự liên lạc ạ. Chiều nay tôi đã chạy qua mấy công ty liền. Hiện tại đã có một bên phản hồi lại. Không tồi, thật không tồi đâu. Mới chỉ có một buổi chiều thôi mà có được một công ty phản hồi là quá giỏi rồi. Tôi nghe nói cô đã đánh cược với Lý Minh. Phen này túi tiền của cậu ta sắp mất máu nặng rồi đây. Mặc dù Diệp Linh Thần cảm thấy tỷ lệ ký kết thành công lần này là trên 80%, cô ấy vẫn khiêm tốn lắc đầu. Quản lý Trương, chuyện này xin đừng vội lan truyền ra ngoài, đợi tôi ký xong hợp đồng rồi hãy nói. Đương nhiên rồi, quản lý Trương cười đầy vẻ đắc ý. Sau đó lấy tài liệu ra, giải thích từng mục về loại hình tài trợ và các điều khoản hợp đồng. Thế này đi, ngày mai tôi sẽ đi đàm phán cùng cô. Cô là người nói chính, tôi sẽ bổ sung ở bên cạnh. Diệp Linh Thần thầm mừng rỡ. Cô ấy thực sự cũng có ý định này. Cô ấy là người mới, kinh nghiệm còn thiếu sót, nhỡ đâu gặp phải tình huống bất ngờ, hoặc đối phương có yêu cầu đặc biệt nào đó. Nếu cô ấy không thể phản hồi kịp thời, từ đó làm ảnh hưởng đến buổi đàm phán, mất đi cơ hội tốt, thì thật là quá đáng tiếc. Tuyệt quá, nhưng liệu có phiền cho ông quá không? Phiền phức cái gì chứ? Tôi đi cùng cô, có thể giúp cô quán xuyến mọi việc. Yên tâm đi, hoa hồng vẫn là của cô cả thôi. 8 giờ rưỡi sáng mai, chúng ta gặp nhau ở cổng chính Đại học Giang Thành. 8 giờ rưỡi sáng hôm sau, hai người hội quân đúng giờ tại cổng Đại học Giang Thành. Hai người vừa đi, quản lý Trương vừa khích lệ cô ấy. Đừng căng thẳng, cứ coi như một cuộc trò chuyện bình thường thôi. Hãy nhớ kỹ phương án hôm qua chúng ta đã bàn, cứ tùy cơ ứng biến là được. Bước vào công ty điện tử Thiên Âm, nhân viên lễ tân hôm qua vẫn nhận ra Diệp Linh Thần, nhiệt tình dẫn hai người vào phòng họp. Xin vui lòng đợi một chút, quản lý Lưu sẽ đến ngay. Chào ông, tôi là Diệp Linh Thần của công ty quảng cáo Kim Kiều. Đây là quản lý Trương của chúng tôi. Chào cô Diệp. Quản lý Trương, không ngờ cô Diệp lại trẻ tuổi tài cao như vậy, lại còn có cả trợ thủ đắc lực nữa. Lưu kinh lý quá khen rồi, Trương quản lý kinh nghiệm phong phú. Cuộc đàm phán lần này còn phải trông cậy nhiều vào anh ấy. Diệp Linh Thần, cô ấy đã giới thiệu một cách rõ ràng về quy mô của cuộc thi, tầm ảnh hưởng, phương án truyền thông cũng như các loại hình tài trợ và quyền lợi.
và nhấn mạnh vào ưu thế của việc tài trợ độc quyền. Trương quản lý ở bên cạnh bổ sung đúng lúc. Lưu kinh lý nghe rất chăm chú, thỉnh thoảng gật đầu đặt câu hỏi. Phần giải thích của hai vị rất chi tiết, cũng rất có sức thuyết phục. Công ty chúng tôi quả thực rất có hứng thú tài trợ độc quyền cho cuộc thi lần này. Nhưng Lưu kinh lý, ông có điều gì lo ngại sao? Về vấn đề ngân sách của công ty chúng tôi được xác định dựa trên tỷ lệ lợi nhuận đầu tư của các kỳ trước, nên về phần phí tài trợ độc quyền, chúng tôi hy vọng có thể giảm 5%. Diệp Linh thần liếc nhìn Trương quản lý một cái. Trương quản lý khẽ gật đầu. Lưu kinh lý, việc giảm 5% chúng tôi có thể chấp nhận. Nhưng để đảm bảo lợi ích lâu dài của cả hai bên, chúng tôi hy vọng có thể ký kết hợp đồng hợp tác dài hạn. Như vậy, chúng tôi cũng có thể cung cấp dịch vụ tốt hơn cho quý công ty. Việc này tôi không thể tự quyết định. Hai vị đợi một lát, tôi đi thảo luận lại với cấp trên một chút. Lưu kinh lý vừa đi, chỉ còn lại Diệp Linh thần và Trương quản lý ngồi trong phòng họp trống trải. Diệp Linh thần theo quán tính nắm chặt cây bút máy, ngón tay cái bấm bút kêu lạch cạch liên hồi, nhưng lại không hề hay biết. Tiểu Diệp, cô đã làm rất tốt rồi. Phần còn lại phải xem sự cân nhắc của Thiên Âm Điện Tử thôi. Trương quản lý, anh nói đúng. Là tôi nghĩ nhiều quá rồi. Diệp tiểu thư, Trương quản lý, để hai người đợi lâu rồi. Chúng tôi đã thảo luận qua rồi, quyết định sẽ ký tài trợ trước 2 năm. Hai người thấy thế nào? 2 năm, tảng đá trong lòng Diệp Linh thần cuối cùng cũng được trút bỏ. Cô ấy thở phào một cách nhẹ nhõm. Cô ấy đã thành công rồi, đã kéo được gói tài trợ đầu tiên, lại còn là nhà tài trợ độc quyền. Ngoài công ty điện tử Thiên Âm ra, Trương quản lý vốn luôn tỏ ra bình tĩnh, phấn khích vung mạnh nắm đấm lên trời. Không ngờ cô lại là người đầu tiên kéo được tài trợ, lại còn là nhà tài trợ độc quyền trong 2 năm. Quá, vụ cá cược giữa lão Lý và cô. Tôi sẽ làm chứng cho hai người. Anh ta đừng hòng chối cãi. Trái tim của Diệp Linh thần đang đập rộn ràng vì phấn khích, cảm thấy mặt mình nóng bừng lên. Lúc này, chiếc máy nhắn tin rất bên hông lại vang lên. Tôi vừa định về nhà, chiếc máy nhắn tin BB bên hông bỗng nhiên kêu tít tít, không ngờ lại là lời mời từ Thiên Âm Điện Tử. Tôi lập tức tìm Trương quản lý nhờ giúp đỡ, hai người cùng nhau đi đàm phán, cuối cùng cũng ký thành công hợp đồng tài trợ độc quyền 2 năm. Đúng lúc chúng tôi đang vui vẻ quay về, máy nhắn tin BB của tôi lại vang lên. Tiểu Diệp, không lẽ lại có người muốn tài trợ sao? Mau mau gọi lại đi. Chào Diệp tiểu thư, tôi là quản lý Hứa của công ty may mặc Nhã Lệ. Chúng tôi rất quan tâm đến cuộc thi người mẫu lần này, muốn giành quyền tài trợ độc quyền. Khi nào cô có thời gian đến công ty chúng tôi bàn bạc kỹ hơn? Chơi à, công ty Nhã Lệ cũng muốn tài trợ độc quyền. Ngại quá quản lý Hứa, quyền tài trợ độc quyền đã có người nhận rồi. Nhanh vậy sao? Quản lý Hứa, thực ra các vị có thể cân nhắc tài trợ trang phục. Trang phục của cuộc thi lần này do quý công ty cung cấp. Như vậy vừa đạt được hiệu quả quảng bá, chi phí lại thấp hơn, hiệu quả mang lại cao hơn. Thế này đi, 2 giờ chiều mai chúng ta gặp mặt rồi bàn bạc kỹ hơn. Công ty Nhã Lệ muốn tài trợ độc quyền sao? Tiếc là chậm một bước rồi. Đúng là đáng tiếc. Nhã Lệ và Thiên Âm đều thích hợp tài trợ độc quyền. Tiếc là không thể có 2 nhà tài trợ độc quyền. Nhưng Nhã Lệ sẵn lòng tài trợ trang phục cũng rất tốt, vừa hay giải quyết được nhu cầu của chúng ta. Tiểu Diệp, cô có bí quyết gì vậy? Giỏi thật, một buổi chiều mà kéo như là bí mật kinh doanh của công ty đi. Cô bé này còn bày đặt sự bí mật với tôi nữa. Chiều ngày hôm sau, Trương quản lý bèn để Diệp Linh thần một mình đi đến công ty Nhã Lệ, vì phía công ty Nhã Lệ đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Số tiền tài trợ cũng không quá cao, việc ký kết diễn ra vô cùng thuận lợi. Về đến nhà, Diệp Linh thần thở phào nhẹ nhõm. Mọi chuyện xảy ra những ngày qua giống như một giấc mơ, nhưng lại chân thực đến mức đang nắm chắc trong tầm tay. Cô đi đến trước bàn làm việc, tính toán lại 2 khoản tiền hoa hồng của mình. Phí tài trợ độc quyền của Thiên Âm là 95.000 tệ, hoa hồng 25% là 23.750 tệ. Tài trợ trang phục Nhã Lệ là 30.000 tệ, 15% hoa hồng là 4.500 tệ, cộng lại tròn 28.250 tệ. Tay cầm bút của Diệp Linh thần khẽ run lên. Số tiền này đủ để chi trả cho các khoản học phí và sinh hoạt phí sắp tới của cô. Thậm chí còn có thể mua thêm vài món đồ mình đã mong muốn bấy lâu. Diệp Linh thần quyết định không đi kéo tài trợ nữa, tập trung cao độ cho kỳ thi đại học. Ngoài ra cô còn đợi buổi họp sáng thứ 2 để đòi Lý Minh 500 tệ tiền cá cược. Trước mắt đã đến thứ 2, Diệp Linh thần đến công ty từ rất sớm. Tiểu Diệp, đến sớm thế, vào đây ngồi một lát đi. Tiểu Diệp, chị nghe quản lý Trương nói em đã kéo được nhà tài trợ danh hiệu, giỏi quá đi mất. Chị Su, chị quá khen rồi, lần này có thể thành công cũng nhờ sự chỉ dẫn và giúp đỡ của quản lý Trương. Quản lý Trương, trường chúng em sắp bắt đầu học thêm rồi. Các buổi họp sáng tới đây em xin phép vắng mặt. Không vấn đề gì, cứ lo học cho tốt, dốc toàn lực chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Tiểu Diệp, em nhất định sẽ đỗ đại học. Anh tin em, việc em kéo được tài trợ tụi anh chưa nói với ai. Định bụng chờ đến lúc họp sáng mới công bố, để lão Lý bồi thường tiền cá cược cho em ngay tại chỗ. Anh cũng sẽ có mặt ở đó, sẽ không để lão Lý quỵt nợ đâu. Diệp Linh thần nhìn hai người họ hừng hực khí thế, dáng vẻ đúng kiểu xem náo nhiệt không sợ chuyện lớn. Trong lòng thấy buồn cười. Chắc là nhân phẩm của Lý Minh cũng không ra gì, nếu không thì tại sao ai cũng muốn thấy anh ta bị bẽ mặt chứ. Thấy sắp đến giờ làm việc, Diệp Linh thần liền đứng dậy rời khỏi văn phòng quản lý Trương, đi đến phòng họp. Tiểu Diệp, em kéo được tài trợ chưa?
Đừng nói là ngay cả bóng dáng nhà tài trợ cũng chưa thấy nhé. Anh Lý, anh bớt nói vài câu đi. Người ta là con gái, da mặt mỏng, làm sao chịu nổi lời ra tiếng vào của anh chứ? 500 tệ đối với người mới không phải con số nhỏ đâu. Tiểu Diệp, hay là em xuống nước với anh Lý một chút, để anh ấy giơ cao đánh khẽ tha cho em một lần. Tiểu Diệp, nếu thực sự không có tiền, thì gọi một tiếng anh trai ngọt ngào xem nào. Biết đâu món nợ này sẽ được xóa bỏ hoàn toàn. Anh Lý cũng quá đáng quá rồi đó. Rõ ràng là đang bắt nạt người mới mà. Ai bảo người ta có bản lĩnh, doanh số lại tốt chứ. Làm ngành này thì vẫn phải dùng thành tích để nói chuyện thôi. Diệp Linh Thần ngồi tại chỗ của mình, nhìn Lý Minh đang tự biên tự diễn ở phía trên, đúng là cảm thấy nực cười thật. Cô kéo được tài trợ rồi sao? Đợi cô kéo được đi rồi hãy lo cho tôi. Chuyện này có gì khó đâu. Hiện tại có mấy nhà tài trợ đang đổi theo xin tôi nhận tài trợ đây. Chỉ là số tiền quá nhỏ nên tôi không thèm để mắt tới. Tôi chỉ kéo nhà tài trợ độc quyền thôi. Anh Lý à, anh đừng có mơ nữa. Tôi nghe Trương quản lý nói là đã có nhà tài trợ độc quyền rồi. Làm sao có thể chứ? Đến tôi còn chưa kéo được. Ai có thể nhanh hơn tôi được chứ? Có phải là người quen của Trương quản lý không? Là một nhân viên mới vào nghề tự mình kéo được đấy. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Người mới không thể lợi hại như vậy được. Nếu thật sự là người mới, tôi sẽ bái người đó làm sư phụ ngay tại chỗ. Vậy thì hôm nay anh thật sự phải bái sư rồi. Chỉ là không biết người ta có chịu nhận anh làm đồ đệ hay không thôi. Trương quản lý, ai đã kéo được nhà tài trợ độc quyền vậy? Tiết lộ một chút được không? Không vội, chúng ta họp trước đã. Lão Lý, quay về chỗ ngồi đi. Bắt đầu họp. Lý Minh tuy trong lòng nóng như lửa đốt, nhưng cũng chẳng còn cách nào, hậm hực quay trở lại chỗ ngồi của mình. Nội dung cuộc họp tiếp chính là để mọi người báo cáo tình hình khảo sát các xưởng và công ty trong những ngày qua, nêu ra những vấn đề gặp phải. Trương quản lý lần lượt giải đáp, cung cấp các phương án giải quyết. Khó khăn lắm mới đợi được đến lúc cuộc họp kết thúc. Trương quản lý cho phép mọi người đặt câu hỏi. Lý Minh không kiềm chế được mà đứng bật dậy. Trương quản lý, đừng úp úp mở mở nữa. Rốt cuộc là ai đã kéo được nhà tài trợ độc quyền vậy? Người kéo được nhà tài trợ độc quyền lần này chính là đồng nghiệp trẻ tuổi nhất công ty chúng ta, Diệp Linh Thần. Cái gì? Diệp Linh Thần sao? Cô ta chỉ là một học sinh cấp 3, sao có thể kéo được nhà tài trợ độc quyền? Trương quản lý, có phải anh đã móc nối giúp cô ấy không? Đây là do chính Tiểu Diệp tự mình nỗ lực mà có được tài trợ độc quyền từ Thiên Âm Điện tử. Tôi chỉ đi cùng cô ấy để ký hợp đồng thôi. Tận mắt chứng kiến cô ấy đàm phán mà thấy kịch tính vô cùng. Chúng tôi cũng đã từng đến Thiên Âm, nhưng Lễ Tân không thèm tiếp nên chúng tôi đã bỏ đi. Lúc đó có gặp Tiểu Diệp, không ngờ cô ấy lại có thể kiên trì được đến cùng. Trong Thiên Âm Điện tử chắc chắn là có người thân của cô rồi. Dùng quan hệ để kéo tài trợ thì có gì là bản lĩnh đâu. Tôi không có người thân nào như vậy cả. Hơn nữa, các mối quan hệ vốn dĩ cũng là một phần của thực lực. Lý Minh, việc mình làm không được thì lại đi nghi ngờ người khác. Nếu cậu thực sự có bản lĩnh, thì cũng kéo một suất tài trợ về đây cho chúng tôi xem thử đi. Trước mặt bao nhiêu người thế này mà bị Trương quản lý chỉ đích danh khiển trách như vậy. Lý Minh dù ra mặt có dày đến đâu cũng không chống đỡ nổi. Không chỉ có vậy đâu, công ty Nhã Lệ vốn cũng muốn làm nhà tài trợ chính, nhưng đã bị Thiên Âm nhanh chân hơn một bước. Tuy vậy họ vẫn cung cấp không dưới 30.000 tệ khoản tài trợ trang phục. Tôi thích quần áo của hãng đó nhất đấy. Tiểu Diệp, sau này có thể giúp chúng tôi xin chút chiết khấu không? Để mua quần áo được rẻ hơn một chút. Tiểu Diệp, đừng quên tôi nhé. Lão Lý, không phải anh định bái sư sao? Nhanh lên đi chứ. Lý Minh cứng họng không nói được gì, ánh mắt đảo liên tục. Tiểu Diệp, tôi còn nhỏ như thế, sao có thể nhận đồ đệ được? Đừng có đùa nữa mà. Chuyện đó cũng chưa chắc đâu. Biết đâu Tiểu Diệp lại muốn nhận thì sao? Lý ca, tôi không nhận đồ đệ. Chỉ cần thực hiện đúng lời cược là được rồi. Lý Minh không ngờ một câu nói buông cua của mình mà lại khiến bản thân mất trắng 500 tệ. Ngay lập tức hối hận không thôi, bắt đầu giở trò lươn lẹo. Lúc đó tôi chỉ nói đùa thôi mà, sao mọi người lại coi là thật chứ? Trên đây có ghi rõ nội dung đặt cược, còn có cả chữ ký của chúng ta nữa, giấy trắng mực đen rõ ràng thế này. Muốn chối cãi là không được đâu. Trương quản lý, anh xem lão Lý này. Nam tử Hán đại trượng phu, nói một lời là phải giữ lấy lời chứ. Thua thì phải chịu thôi, đừng để người ta xem mình là trò cười. Lý Minh muốn biện minh thêm vài câu, nhưng lại phát hiện ánh mắt của mọi người đều đang đổ dồn vào mình. Nếu bây giờ mà quỵt nợ thì làm sao có thể tiếp tục ở lại công ty được nữa. Lý Minh theo bản năng sờ vào túi mình, bên trong chỉ có hơn 50 tệ. Tiểu Diệp, tôi không mang theo nhiều tiền mặt như vậy, để tôi về lấy tiền rồi hôm khác đưa cho cô có được không? Lý ca, anh định quỵt nợ sao? Lão Lý, nếu ông thực sự không mang theo tôi có thể cho ông mượn trước, lúc nào có thì trả lại tôi sau. Trương quản lý vừa lên tiếng, Lý Minh hoàn toàn hết cách. Gã chỉ đành lôi từ trong túi ra mấy tờ tiền, giấy nhân nhượng, lại mượn thêm từ đồng nghiệp xung quanh và Trương quản lý. Con cho đủ 500 tệ, miễn cưỡng đưa cho Diệp Linh Thần. Mặt Lý Minh nóng, bừng bừng, không thể ở lại thêm được nữa. Gã cúi gằm mặt, lủi thủi rời khỏi phòng họp. Sau một thời gian chiến tranh lạnh, dưới sự hòa giải của con cái, cùng với sự dịu dàng của Mạnh Tuyết, ông Diệp cuối cùng cũng đã nguôi giận. Cái đứa Linh Thần này rốt cuộc là sao chứ? Dọn ra ngoài sống lâu như vậy rồi mà sao vẫn chưa chịu về? Cuộc bầu cử trưởng xưởng sắp bắt đầu rồi, nếu nó còn không về, em là cái ghế này của tôi ngồi không vững nữa. Bà không có việc gì thì năng qua bên đó. Tôi cũng sẽ nói qua chuyện này ở xưởng, để mọi người thấy được thành ý của chúng ta. Linh Thần có quan hệ tốt với Lâm Nam và Lâm Bắc, lại còn là chị em ruột, để chúng nó đi khuyên bảo Linh Thần, biết đâu lại có tác dụng. Đúng vậy, sao tôi lại không nghĩ đến chuyện này nhỉ?
Lâm Nam, Lâm Bắc, hai đứa dạo này năng qua thăm chị gái mình để thăm dò ý tứ trước đã. Nhớ kỹ là phải nói năng cho hẳn, đừng có chọc cho con bé nổi giận. Vừa mới chốt xong với Trương quản lý về hợp đồng tài trợ danh xưng 2 năm của tiếng chuông điện thoại bên hông đột nhiên vang lên. Không ngờ lại là lời mời tài trợ từ thời Trang Nhã Lị. Sau một hồi trao đổi, tôi đã chốt được tài trợ trang tính toán mức hoa hồng hậu hĩnh khiến lòng tôi khấp khởi vui mừng. Cuộc họp định kỳ sáng thứ hai. Lý Minh Kiện, người giành được quyền tài trợ danh xưng ngạo mạn hiện rõ trên khuôn mặt. Anh ta còn cố tình muốn quy kèo mà tôi thì chẳng hề hay biết chuyện này. Nhà họ Diệp đang ngầm tính toán hối thúc tôi về nhà. Ba à, chúng con có đi cũng chẳng ít gì đâu. Không phải là em ấy không muốn chị về, chỉ là cái nhà này đối với chị mà nói chẳng khác nào hang hùm miệng rắn. Chị ở bên ngoài còn tốt hơn là về nhà. Trong nhà còn chẳng có phòng cho chị ấy có về cũng không có chỗ ở. Sao lại không có chứ? Đợi nó về, tôi sẽ mua một cái giường tầng để nó ngủ chung phòng với Tiểu Hàm. Con không muốn ở chung phòng với đồ nhà quê đó đâu. Quần áo trên người Diệp Linh Thần chẳng khác gì mấy chiếc tất thối, toàn là một mùi hôi hám. Nếu để quần áo của con chung tủ với nó, chắc chắn quần áo của con cũng sẽ bị ám mùi hôi. Như vậy thì sao con mặc được nữa? Việc gì phải rắc rối như vậy? Chẳng phải ban công cũng coi như một căn phòng riêng sao? Nhìn xem, chỗ này vừa đủ đặt một chiếc giường nhỏ, ở đây kê thêm cái bàn học, đặt thêm cái ghế, chẳng phải tốt hơn là chen chúc với Tiểu Hàm sao? Có thể đặt một chiếc giường đơn vào đó, rồi ra chợ đồ cũ mua cái bàn học. Rèm cửa thì dùng cái bộ ở phòng thuê của Tiểu Trần ấy. Ban công dầm mưa dãi nắng, mùa hè thì nóng, mùa đông thì lạnh, làm sao mà ở được chứ? Đúng vậy, căn phòng này tốt biết bao, chị mà biết chắc chắn sẽ vui lắm. Tốt như vậy sao em không dọn vào đó mà ở? Nhưng phòng ngủ lại cho chị đi, con sẵn lòng. Chỉ cần chị về, con có thể dọn ra ban công ở. Tiểu Hàm sắp thi đại học rồi, phải tập trung tinh thần vào việc học hành. Dọn đi dọn lại rắc rối lắm. Được rồi, chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Dù sao trong nhà cũng đã có chỗ cho nó rồi. Lát nữa ăn cơm xong hai đứa qua đó đi. Tiểu Bắc, em nói xem liệu chị có lời chúng ta đi không? Trước đây chúng ta từng mắng chị ấy. Đúng vậy, trước đây ở dưới quê, chị ấy đã đối xử với chúng ta tốt như thế. Trước đây mỗi năm bà nội đón sinh nhật, Diệp Chính Hoa chỉ đưa hai anh em họ về. Diệp Linh Thần thấy họ đến thì vô cùng mừng rỡ, dẫn họ lên núi xuống sông bắt cá tôm để dành tất cả những thứ tốt nhất cho họ. Nghĩ đến những điều này, trong lòng Diệp Lâm Bắc dâng lên một nỗi xót xa. Chúng ta phải đối xử tốt với chị ấy hơn, hứa là sau này sẽ luôn tốt với chị ấy. Biết đâu chị ấy sẽ bằng lòng tha thứ cho chúng ta. Được, vậy ăn trưa xong chúng ta đi luôn. Nhớ đi tìm chị của hai đứa, nói chuyện tử tế với nó nhé. Tiểu Bắc đợi chút, em nói cho hai anh biết, tính khí của chị họ không tốt đâu. Hai anh phải nói chuyện nhẹ nhàng với chị ấy. Nếu chị ấy có giận thì hai anh cứ thuận theo một chút, đừng có chấp nhặt với chị ấy. Hai người họ trả lời qua loa vài câu, kiểu như xoay người định đi. Tiểu Bắc, nói với chị con, dọn đi rồi thì nhớ đòi lại tiền thuê nhà, không thể để người ngoài hưởng lợi được. Biết rồi. Hai người họ đi đến khu ký túc xá, tìm đến phòng của Diệp Linh Thần. Gõ cửa hồi lâu nhưng không ai thưa. Hai cậu tìm ai thế? Dì ơi, chúng cháu tìm Diệp Linh Thần. Chúng cháu là em trai chị ấy. Cô ấy đi ra ngoài rồi, không có ở nhà. Không có nhà. Hai anh em đi ra phía ngoài khu ký túc xá, ngồi bên lề đường đợi trong buồn chán. Anh xem kìa, người đó sao trông giống chị vậy? Diệp Lâm Nam nhìn theo hướng mắt cậu ấy. Cô gái này trông giống hệt chị gái Diệp Linh Thần của họ, nhưng cách ăn mặc thì lại một trời một vực. Cả hai đều không dám nhận người. Đây có đúng là bà chị nhà quê cục mịch đó không? Chắc là không phải đâu. Cô gái đó càng lúc càng đi đến gần. Cô thấy bước chân của hai người chậm lại, nhíu mày nhìn chằm chằm họ. Diệp Lâm Bắc có thể khẳng định đây chính là chị của họ, Diệp Linh Thần. Chị về rồi à? Chị, tiền bố đưa cho chị đều đem đi trình diện hết rồi sao? Tôi thích thế đấy, không được sao? Chị, dĩ nhiên là được chứ. Chị của thật nên sắm thêm vài bộ quần áo mới. Chị, em không phải đáng trách chị đâu. Em chỉ lo chị không còn tiền thì sống thế nào thôi. Chị, về nhà với tụi em đi. Tụi em đến để đón chị đây. Chị, bố mẹ nhớ chị lắm. Mẹ còn đặc biệt dọn trống ban công để làm phòng cho chị đấy. Sau này chị sẽ có phòng riêng của mình rồi. Diệp Linh Thần lúc trước chị im lặng nhìn họ mà không nói lời nào. Nghe thấy câu này, đột nhiên cô cười lạnh một tiếng. Ban công à, phải rồi. Có giường, có bàn học, vẫn là rất tốt nhỉ. Tốt như vậy sao các người không đến đó mà ở? Sao có thể chứ? Căn phòng nhỏ như vậy sao tụi em ở được? Cậu ta vừa thốt ra lời đó đã cảm thấy không ổn, ngay lập tức im bặt. Lâm Nam cúi thấp đầu. Đối với các người thì không thể ngủ được, còn đối với tôi thì lại là tốt sao? Chị à, chỉ cần chị chịu quay về, tụi em chắc chắn sẽ bảo chị Hàm dọn ra ngoài, để chị ngủ trong phòng ngủ, để chị ấy ra ban công ở. Bây giờ tôi có phòng riêng độc lập, có thịt ăn, có quần áo mới mặc. Ngược lại là các người đấy, ở nhà bao lâu rồi chưa được ăn thịt, bao lâu rồi chưa mua quần áo. Đừng khuyên nữa, tôi không về đâu. Các người cũng đừng đến đây nữa. Diệp Lâm Nam nhìn theo bóng lưng cô, đột nhiên ngẩn người ra. Đúng vậy, cuộc sống bây giờ của chị ấy tốt hơn ở nhà nhiều. Hai người càng nghĩ càng thấy hối hận. Hôm nay thật sự không nên đồng ý đến khuyên Diệp Linh Thần quay về. Cô ơi, sắp đến giờ chị ấy học thêm rồi, để cháu đến trường tìm chị ấy nhé. Đợi cháu khuyên nhủ chị ấy xem sao, đích thân đưa nó về. Tiểu Hàm, vẫn là cháu hiểu chuyện nhất.
Nó đã đối xử với cháu như vậy rồi, mà cháu vẫn còn nói tốt cho nó. Không giống như cái đồ vô ơn bạc nghĩa kia, nuôi nó bao nhiêu năm nay, chẳng có lấy một chút lương tâm. Ngược lại còn quay lại cắn chúng ta. Ông Diệp, ông cứ yên tâm đi. Chỉ cần ông không đưa tiền cho nó nữa, không quá 2 ngày nó chắc chắn sẽ lủi thủi quay về thôi. Thời gian này cứ để nó ở bên ngoài chịu khổ một chút. Được, cứ để nó nếm mùi cực khổ lần nữa. Đợi đến khi hết tiền rồi sẽ biết đường quay về cầu xin chúng ta thôi. Thời gian trôi qua nhanh chóng. Ngày học thêm của lớp chọn cuối cùng cũng đến. Khi Diệp Linh Thần đi tới cổng trường, liền nhìn thấy nhóm người Mạnh Tử Hàm. Cách họ không xa là Phùng Lâm Lâm, Lâm Tiểu Quyên và vài bạn nữ khác. Linh Thần, tớ còn đang định đi đón cậu đây. Không ngờ cậu đã đến rồi. Lớp học ở tầng 3, tớ dẫn cậu lên nhé. Cảm ơn cậu nhé Lâm Lâm. Đừng khách sáo, đây là Tôn Thiến, đây là Chu Lôi, đây là Ngô Lệ Na. Các cậu ấy đều ở khu ký túc xá, cùng một lớp với chúng ta. Diệp Linh Thần, chào cậu nhé. Tôn Thiến, Chu Lôi và Ngô Lệ Na đều nhiệt tình chào hỏi Diệp Linh Thần. Họ đều đã nghe nói về chuyện của Diệp Linh Thần nên rất đồng cảm với những gì cô ấy đã trải qua. Đồng thời cũng khâm phục lòng dũng cảm và quyết tâm của cô ấy. Dù sao thì ở thời đại bây giờ, một cô gái dám đứng lên chống lại quyền uy của cha mẹ, tự mình dọn ra ngoài sống, điều này cần rất nhiều dũng khí. Quần áo của cậu đẹp thật đấy. Cảm ơn cậu, đây là đồ hiệu nên chắc chắn là đắt lắm. Cũng may là tớ đã tìm được một công việc làm thêm, nên có tiền lương rồi. Linh Thần cậu giỏi quá đi. Cậu đã có thể tự mình nuôi sống bản thân rồi, lại còn có thể mua quần áo đẹp nữa. Thật là đáng nể quá. Đương nhiên rồi, Linh Thần nhà người ta mà. Hiện tại mỗi một đồng tiêu xài đều là tự mình kiếm được, không giống như ai đó chiếm đoạt nhà của người khác, thản nhiên làm kẻ ăn bám. Câu nói này rõ ràng là để cho Mạnh Tử Hàm đang đi sau bọn họ nghe thấy. Mạnh Tử Hàm lúc đầu còn tưởng bộ quần áo này là Diệp Chính Hoa lén mua cho Diệp Linh Thần, đang tính toán làm sao để Mạnh Tuyết Vân đi đòi lại. Bây giờ lại nghe nói bộ đồ này là do Diệp Linh Thần tự đi làm kiếm tiền mua. Diệp Linh Thần vậy mà đã đi làm rồi. Nếu Diệp Linh Thần không dọn đi, tiền kiếm được và bộ đồ này đều sẽ là của mình. Mình mặc vào chắc chắn sẽ đẹp hơn Diệp Linh Thần. Không được, mình nhất định phải tìm cách lấy lại tất cả đống đồ này. Cố Nhất Phi thấy Mạnh Tử Hàm nhìn chằm chằm Diệp Linh Thần, tưởng rằng cô ta bị lời của Lâm Tiểu Quyên làm tổn thương lòng tự trọng. Bác sĩ liền an ủi cô ta. Tử Hàm, đừng nghe cô ta nói bậy. Nhiệm vụ chính của em bây giờ là học tập. Đừng suy nghĩ nhiều quá, đợi em đỗ đại học là tốt rồi. Khi cả nhóm bước vào trường, thời gian vừa quá 7 giờ, còn 10 phút nữa mới đến giờ lên lớp. Đi thôi, chị đưa em đi tìm giáo viên chủ nhiệm. Tiểu Kiệt, các em về lớp trước đi. Thầy Mã đã sớm nghe nói trong lớp sẽ có một học sinh mới chuyển đến có thành, nên khi thấy Diệp Linh Thần cũng không thấy lạ, chỉ đơn giản hỏi qua một vài thông tin cơ bản, rồi đưa cô ấy đến lớp học. Diệp Linh Thần rất tự nhiên thực hiện phần giới thiệu bản thân. Bên cạnh bạn Thẩm Ngạn Lâm vẫn còn chỗ trống. Em cứ ngồi đó trước đi. Chỗ ngồi lớp ta là xoay vòng, mỗi tuần thay đổi một lần. Tuần sau em sẽ ngồi hàng đầu. Giờ tạm thời chịu thiệt ngồi phía sau chắc không ảnh hưởng học tập chứ? Dạ không ạ. Cô ấy cảm thấy cách thay đổi chỗ ngồi này khá công bằng, sẽ không để học sinh ngồi mãi ở phía trên hay phía dưới. Ai cũng có cơ hội được ngồi vị trí tốt. Thầy Mã dặn dò mọi người tập trung tự học buổi sáng, rồi rời khỏi lớp. Diệp Linh Thần đối với những lời bàn tán và ánh mắt xung quanh xem như không thấy. Cô lấy cuốn bài tập mới mua từ trong cặp ra, mở ra và bắt đầu làm bài. Giờ tự học sáng nhanh chóng kết thúc. Lớp học đang yên tĩnh bỗng trở nên ồn ào. Tiểu Trần, sao cậu lại bị xếp ngồi cạnh cô ta vậy? Thế này thì biết làm sao đây? Mê Mưng, sao có vấn đề gì không? Có lẽ cậu chưa biết, cô ta là thành phần cá biệt nổi tiếng trong trường đấy. Cậy mình học giỏi nên chẳng coi ai ra gì. Suốt ngày không đánh nhau thì cũng trốn học. Đúng là vô pháp vô thiên. Phùng Linh Linh, lần sau khi bàn tán về người khác, làm ơn hãy nói nhỏ tiếng lại một chút. Bố mẹ ruột hôm nay phải ngủ trưa ngoài ban công, để lại phòng cho em họ Mạnh Tử Hàm. Hai đứa em trai sinh đôi đến đón tôi về nhà. Thấy tôi mặc quần áo mới thì vô cùng kinh ngạc. Tôi thẳng thừng từ chối đề nghị quay về nhà họ Diệp. Thoáng cái đã đến ngày học phụ đạo của lớp tên lửa. Giáo viên chủ nhiệm xếp tôi ngồi ở hàng cuối cùng, trở thành cái gai, đồng bàn với Thẩm Ngạn Lâm. Phùng Lâm Lâm đang cúi xuống thì thầm lo lắng cho tôi. Khi bị Thẩm Ngạn Lâm đột ngột ngắt lời, không khí trong lớp lập tức căng thẳng. Cậu là bạn cùng bàn mới của tôi à? Chào cậu, tôi là Diệp Linh Thần. Tôi biết cậu, kẻ nhà quê nổi tiếng của nhà chủ nhiệm Diệp. Vừa về nhà đã khiến nhà họ Diệp náo loạn cả lên. Giọng hắn không hề nhỏ, cả lớp đều nghe thấy. Nhao nhao quay lại, xem ra Mạnh Tử Hàm đang ngồi phía trước. Đương nhiên cũng nghe thấy lời Thẩm Ngạn Lâm nói. Trong lòng cô ta lại thầm thấy vui mừng. Thẩm Ngạn Lâm có phải vì thích mình nên mới cố ý làm Diệp Linh Thần xấu mặt, lần trước từ chối mình? Có lẽ chỉ là kẻ muốn bắt phải thả, hoặc là ngại ngùng do giữ thể diện. Mạnh Tử Hàm càng nghĩ càng thấy có khả năng, trong lòng không khỏi có chút kích động. Gia thế của Thẩm Ngạn Lâm còn tốt hơn cả Cố Nhất Phi. Nếu có thể ở bên hắn, dựa vào các mối quan hệ của hắn, chắc chắn sẽ tìm được một công việc tốt.
Mạnh Tử Hàm ở phía trước đang mơ mộng hão huyền, trên mặt không tự chủ được mà lộ ra nụ cười ngọt ngào. Còn Diệp Linh Thần ở phía sau bị Thẩm Ngạn Lâm làm khó, lại không hề có chút bối rối nào. Công an Phùng Lâm Nam đang định lên tiếng bênh vực mình và đáp lại một cách không hề tự ti, kiêu ngạo. Hóa ra tôi nổi tiếng đến thế sao? Nhưng cậu nói sai một điểm rồi. Không phải tôi khiến mọi thứ náo loạn, mà là có những người giấu trong lòng những suy nghĩ bẩn thỉu, không muốn thấy tôi sống tốt. Thật thú vị. Ánh mắt của Thẩm Ngạn Lâm do dự qua lại giữa Diệp Linh Thần và Mạnh Tử Hàm, cuối cùng dừng lại trên người Mạnh Tử Hàm. Tôi còn tưởng rằng con gái nhà chủ nhiệm Diệp đều là loại người trước mặt thì khóc lóc, sau lưng thì giở trò mưu mẹo kích kỷ. Vừa dứt lời, trong lớp học lập tức vang lên những tiếng hít sâu, kinh ngạc. Mạnh Tử Hàm nghe những lời đánh giá không nể nang này, sắc mặt lập tức tái nhợt. Mạnh Tử Hàm quay người lại, ấm ức khóc lên. Thẩm Ngạn Lâm, cậu nói linh tinh gì vậy? Kể cậu ta chứ, đâu lo chuyện bao đồng. Cố Nhất Phi nổi trận lôi đình, siết chặt nắm đấm, định lao tới. Mạnh Tử Hàm sợ bố mẹ Cố Nhất Phi lại tính sổ chuyện này lên đầu mình, như vậy thì thiệt hại quá. Nhất Phi, thôi đi, tôi có mấy bài tập không biết làm, cậu có thể giúp tớ xem được không? Cố Nhất Phi lườm Thẩm Ngạn Lâm một cái thật sắc, sau đó mới miễn cưỡng ngồi xuống, bắt đầu giảng bài cho Mạnh Tử Hàm. Đúng lúc này, chuông vào lớp vang lên. Tiết này là tiết Anh văn, cũng là môn Diệp Linh Thần kém nhất. Sau khi giáo viên Anh văn phát đề, Diệp Linh Thần bắt đầu cắm cúi làm bài. Câu này cậu làm sai rồi, phải chọn đi. Diệp Linh Thần quay đầu lại thì thấy Thẩm Ngạn Lâm đang nhìn chằm chằm vào bài thi Anh văn của cô, xem rất nghiêm túc. Trong khi đó, bài thi Anh văn trước mặt cậu ta thì sạch trơn, không viết lấy một chữ. Câu này cũng sai rồi, phải chọn D. Với thành tích Anh văn như cậu, làm sao cậu thi vào lớp tên lửa được vậy? 15 câu trắc nghiệm mà sai hết 4 câu. Diệp Linh Thần hừ lạnh một tiếng, cầm tập bài tập của mình lên đọc. Chỉ cần cô không để ý đến cậu ta, Thẩm Ngạn Lâm sẽ tự thấy nhàm chán và trả lại bài thi cho cô. Quả nhiên, Thẩm Ngạn Lâm thấy Diệp Linh Thần không để ý đến cậu, cảm thấy mất hứng, bèn trả lại bài thi cho Diệp Linh Thần. Giận à, tôi làm vậy là tốt cho cậu mà. Tiếng Anh không chỉ cần làm bài tập là có thể tiến bộ được. Vậy tôi nên học thế nào? Tiếng Anh rất đơn giản. Tiếng Anh cũng có quy luật và công thức, chỉ cần tìm ra là có thể làm đúng bài. Nghe nói toán và vật lý của cậu rất giỏi. Tạm ổn thôi, hay là thế này đi, vật lý và toán của tôi hơi yếu, còn tiếng Anh của cậu thì không được. Chúng ta lập nhóm học tập hỗ trợ lẫn nhau. Sau khi tan học, cùng nhau kèm cặp đối phương. Diệp Linh Thần cảm thấy cách này không tồi. Điểm tiếng Anh hiện tại của cô ấy quả thực hơi kéo chân lại. Muốn thi đậu đại học tốt, nhất định phải nâng cao tiếng Anh. Được thôi, nhưng vật lý của tôi, môn toán có lẽ không giỏi như cậu nghĩ đâu. Cậu đừng kỳ vọng quá lớn. Không sao, giỏi hơn tôi là được. Vậy đi, chúng ta cứ thử một ngày trước đã. Nếu trình độ của cậu không đạt yêu cầu của tôi, chúng ta lập tức giải tán, tan học gặp nhé. Không đợi Diệp Linh Thần đưa ra ý kiến, Thẩm Ngạn Lâm đã lén lút chuồn khỏi lớp học bằng cửa sau. Mãi đến giờ nghỉ trưa, Thẩm Ngạn Lâm vẫn không xuất hiện nữa. Diệp Linh Thần không nghĩ nhiều, cô ấy lấy hộp cơm ra, chuẩn bị đi căng tin hâm nóng thức ăn. Lúc này, Mạnh Tử Hàm đi tới, chặn đường cô ấy. Làm gì vậy? Buổi học thêm sau giờ học của hai người phải cho tôi tham gia. Thành tích của Thẩm Ngạn Lâm là điều ai cũng thấy rõ. Chỉ có Phùng Lâm Lâm mới có thể cạnh tranh với cậu ấy. Nếu có thể tham gia nhóm học tập của Diệp Linh Thần, với trình độ của Thẩm Ngạn Lâm, thành tích của tôi nhất định sẽ cải thiện đáng kể. Lại còn có thể tăng thời gian tiếp xúc với Thẩm Ngạn Lâm, để cậu ấy phát hiện sự dịu dàng, thông minh của mình. Học thêm cùng chúng tôi à? Tại sao chứ? Cậu là chị họ của tôi. Sao cậu không cho tôi đi cùng? Có phải muốn người khác biết cậu ức hiếp tôi ở nhà không? Đi đi, cứ thoải mái đi đi, xem ai tin cậu. Hơn nữa, chúng tôi là nhóm hỗ trợ học tập. Với thành tích của cậu thì giúp được gì? Dựa vào điểm số 18 của cậu à? Mạnh 18, Diệp Linh Thần kéo dài giọng, trêu chọc Mạnh Tử Hàm. Cô ấy không thèm để ý đến ánh mắt gần như phun lửa của Mạnh Tử Hàm nữa, cầm hộp cơm lách qua cô ấy, đi thẳng về phía cửa lớp. Mạnh Tử Hàm tức đến run rẩy cả người. Cô ta hằn học nhìn chằm chằm vào bóng lưng của cô ấy, mãi cho đến khi trung tan học reo lên. Thẩm Ngạn Lâm vẫn không xuất hiện. Thẩm Ngạn Lâm không đến rồi. Tôi đã nói rồi mà, sao anh ấy có thể coi trọng cô được chứ? Liên quan gì đến cô? Đúng là không liên quan đến tôi. Tôi chỉ tốt bụng nhắc nhở cô thôi. Anh ấy chỉ đang đùa giỡn với cô thôi. Chỉ có loại người nhà quê, chưa thấy sự đời như cô mới hăm hở sáp vào, coi chuyện này là thật. Thật là mất mặt quá đi thôi. Nếu không có suy nghĩ thấp kém thì ai lại làm chuyện không ra gì? Có gì đáng phải mất mặt chứ? Cô nói ai có suy nghĩ thấp kém cơ? Nói ai làm chuyện không ra gì?
Ai có thì nói người đó, cô đừng có tự nhận là mình. Mạnh Tử Hàm đành dậm chân một cái, tức tối trở về chỗ ngồi. Diệp Linh Thần vừa kéo khóa cặp sách xong, định rủ Phùng Lâm Lâm cùng rời khỏi lớp học, thì thấy Thẩm Ngạn Lâm đưa đôi chân dài sải bước từ cửa sau đi vào. Sao vậy, học hành chăm chỉ quá nên không đợi tan học à? Em tưởng anh không đến. Tôi giống loại người nuốt lời sao? Thẩm Ngạn Lâm, anh đừng bắt nạt Diệp Linh Thần. Mê mơn, không, anh ấy không bắt nạt mình. Chúng tôi đã hẹn cùng nhau học tập, lập thành nhóm học tập, tương hỗ bổ túc, nhóm học tập sau giờ học. Ý kiến này không tồi, mình cũng muốn tham gia. Còn có Lâm Tiểu Quyên nữa, cậu ấy học hóa sinh rất tốt, chúng ta có thể học chung. Đương nhiên là được, tôi không có ý kiến. Vậy quyết định thế nhé. Tiểu Quyên thấy thế nào? Có muốn tham gia không? Được thôi, tiếng Anh của mình không tốt, các cậu phải giúp mình đấy. Được rồi, nhóm học tập 4 người chính thức thành lập. Sau khi các thành viên nhóm học tập được xác nhận, 4 người chụm đầu lại với nhau, xôn xao bàn bạc xem nên học ở đâu. Vậy thì đến nhà tôi đi. Tôi sống một mình, dù chỗ hơi nhỏ, nhưng sẽ không làm phiền người khác. Được đấy, tiện thể đến nhà cậu tham quan luôn. Tôi không có ý kiến. Rốt cuộc Thẩm Ngạn Lâm thích cái gì ở con nhà quê đó chứ? Tử Hàm, cậu sao thế? Sao lại không vui vậy? Chị mình lập nhóm học tập với người khác, không chịu cho mình vào. Cậu đâu phải không biết cô ta là một con bạch nhãn lang. Còn hơi đâu mà để ý đến cô ta. Mình cũng không muốn, nhưng cô chú mình đặc biệt nhớ chị ấy. Hy vọng chị ấy có thể quay về. Mình chỉ muốn tham gia nhóm của họ, nói chuyện với chị ấy nhiều hơn. Hóa ra hiểu lầm. Cậu đã cố hết sức là được rồi, đừng quá miễn cưỡng. Xem thử cô ta còn có thể tung tăng bên ngoài được bao lâu. Mạnh Tử Hàm mỉm cười dịu dàng. Cô ấy đã quyết định sẽ về tìm Mạnh Tuyết Vân để nghĩ cách. Diệp Linh Thần trở về nhà, ăn tối đơn giản rồi dọn dẹp phòng, di chuyển bàn học. Cô còn mượn hàng xóm 2 chiếc ghế. Đúng 7 giờ, Phùng Lâm Lâm, Lâm Tiểu Quyên và Thẩm Ngạn Lâm đã đến đúng giờ. Wow, phòng cậu trang trí đẹp quá. Không ngờ cậu sống một mình mà vẫn có thể trang trí căn nhà nhỏ ấm cúng thế này. Cũng ổn, chúng ta bàn bạc về kế hoạch học tập đi. Đúng rồi, phải có kế hoạch, sau này cứ theo kế hoạch mà làm. Diệp Linh Thần lấy ra một cuốn sổ từ ngăn kéo bàn học, lật đến trang trắng, cầm bút chì lên bắt đầu kẻ bảng. 6 môn học, mỗi ngày chúng ta ôn tập 3 môn. Thế nào, được đấy. Tôi thấy ổn. Vậy tối nay chúng ta ôn tập tiếng Anh, ngữ văn và toán nhé. Hay quá, đúng lúc tiếng Anh và văn của tớ tệ nhất. Toán của tớ thì ổn, tớ có thể kèm cho các cậu. Thẩm Ngạn Lâm giỏi nhất môn tiếng Anh. Cậu ấy cầm đề thi, khoanh khoanh vẽ vẽ, giảng giải dễ hiểu và gần gũi. Phùng Lâm Lâm cũng chia sẻ vài phương pháp học tập hữu ích. Diệp Linh Thần lắng nghe rất chăm chú. Cô nhanh chóng ghi chép lại. Chẳng mấy chốc nửa tiếng đã trôi qua. Nghỉ giải lao một lát đi. 4 người cùng nhau bàn bạc nói chuyện. Hiệu suất cao hơn nhiều so với việc tớ tự học một mình. Đúng thế mà. 4 người, mỗi người phụ trách. Phùng Lâm Lâm chưa nói hết câu thì nghe thấy một tràng tiếng gõ cửa dồn dập. Ai vậy, gõ cửa dữ thế? Vừa mới đến lớp chọn, tôi và Thẩm Ngạn Lâm, đại ca nổi tiếng trong lớp, đã trở thành bạn cùng bàn. Không ngờ rằng cậu ấy lại chủ động đề nghị cùng tôi lập nhóm học tập. Em họ Mạnh Tử Hàm một lòng muốn tiếp cận Thẩm Ngạn Lâm. 5 lần 7 lượt tìm cớ đến phá rối và làm phiền. Ban đêm, 4 người chúng tôi đang quây quần bên bàn học, nói chuyện về hiệu của học tập. Đột nhiên ngoài cửa vang lên một hồi tiếng gõ cửa dồn dập và hung hăng. Để mình đi xem thử. Diệp Linh Thần đứng dậy đi ra cửa. Vừa mới mở cửa thì nhìn thấy Mạnh Tuyết Vân đang hầm hầm giận dữ đứng bên ngoài. Diệp Linh Thần, con còn cần mặt mũi không hả? Trai đơn gái trước đóng cửa trong phòng ra cái thể thống gì? Tiểu Hàm lo lắng cho con không biết ơn thì thôi, lại còn mắng con bé, đúng là làm mất mặt nhà họ Diệp chúng ta. Diệp Linh Thần nhíu mày. Cô liếc nhìn nhóm người Thẩm Ngạn Lâm trong phòng. Cô nén sự chán ghét trong lòng. Mẹ căn bản không hiểu rõ tình hình, đừng có ở đây mà la hét om sòm. Sao ta lại không biết chứ? Có phải con đã gọi bạn học nam đến nhà không? Có phải Tiểu Hàm muốn đến mà con không cho không? Thì đã sao? Không được à? Con là con gái mà lại lôi lôi kéo kéo với bạn nam. Đúng là không biết xấu hổ. Là Mạnh Tử Hàm mách lèo với mẹ phải không? Nó có nói với mẹ là chúng con đang học phụ đạo không? Ta hỏi con, đã là học phụ đạo, tại sao không rủ thêm Tiểu Hàm? Ta thấy rõ ràng là con có tật giật mình. Giọng của Mạnh Tuyết Vân ngày càng lớn hơn, khiến hàng xóm láng giềng đều ló đầu ra xem. Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên ở trong phòng cũng không thể nghe tiếp được nữa, đi ra ngoài để thanh minh cho Diệp Linh Thần. Dì ơi, dì nói bậy gì vậy?
Chúng con đều đang học tập ở đây. Sao lại bảo là không trong sáng chứ? Thấy những người bước ra từ trong phòng đều là con gái, Mạnh Tuyết Vân liền sững sờ trong phút chốc. Ngay sau đó lại càng thêm tức giận. Con thà học với người ngoài chứ không chịu giúp đỡ em họ ruột của mình. Con có lương tâm không hả? Giờ mày kiếm được tiền rồi, là định mặc kệ cái nhà này, đồ vô ơn bạc nghĩa. Vừa dứt lời, bà ta lại nhìn thấy Thẩm Ngạn Lâm ở phía sau, trợn tròn mắt, chỉ vào cậu ấy hét lớn. Sao lại không có nam sinh chứ? Đây không phải là nam sinh sao? Đồ không biết xấu hổ. Dì ơi, dì đang mắng cháu và Tiểu Quyên đấy à? 4 người bạn học chúng cháu cùng nhau học bài, sao lại thành không biết xấu hổ rồi? Ở trường có đầy những nhóm học tập tương trợ thế này, nam nữ đều có cả. Nhà trường cũng khuyến khích, chẳng lẽ tất cả đều không biết xấu hổ sao? Dì không có ý đó. Dì chỉ là nhất thời nóng giận nên nói hớ thôi. Dì là giận đứa con cái này của dì. Tại sao nó không chịu giúp đỡ em họ ruột của mình, để con bé cùng học với chứ? Mạnh Tử Hàm yếu ớt liếc nhìn Thẩm Ngạn Lâm một cái, hy vọng dáng vẻ yếu đuối của mình có thể làm Thẩm Ngạn Lâm cảm động. Nếu có thể tạo quan hệ tốt với Thẩm Ngạn Lâm thì sẽ giúp ích cho cô ta rất nhiều. Tôi không đồng ý. Thành tích hạng bét của Mạnh Tử Hàm mà học cùng chúng tôi, không phải là đang kéo chân chúng tôi sao? Cô ơi, đàn đông đừng xem không vì cô ta khóc mà đồng cảm. Họ đều tán thành lời của Thẩm Ngạn Lâm, đều không cùng đẳng cấp. Tại sao cứ nhất thiết phải học chung? Cô em họ này tâm địa không ngay thẳng, thành tích kém là đáng đời. Thành tích của Tiểu Hàm kém chỗ nào chứ? Con bé chắc chắn sẽ thi đậu đại học. Các người thì biết cái gì chứ? Lần thi nào cô ta cũng đứng bét bảng, thế mà còn chưa tính là kém à? Vậy thế nào mới là kém? Thi cuối kỳ môn hóa chỉ được có 18 điểm. Người ta đặt cho biệt danh là Mạnh 18 đấy. Vậy mà còn mơ tưởng thi đậu đại học. Mạnh Tuyết Vân còn muốn biện minh, vừa mới mở miệng đã bị dì Vương hàng xóm ngắt lời. Ba mẹ kế độc ác này sao lại tới hại con bé Diệp nữa rồi? Tôi là mẹ ruột của nó. Mẹ ruột mà lần trước vu khống nó gian lận, lần này lại mắng nó không biết xấu hổ. Làm gì có mẹ ruột nào đối xử với con gái mình như thế. Mẹ, con đã dọn ra khỏi nhà để nhường chỗ cho cô ta rồi. Tại sao mọi người vẫn không chịu buông tha cho con? Nhất định phải hủy hoại sự trong sạch của con để Mạnh Tử Hàm được như ý sao? Tiểu Hàm hiểu chuyện hơn con, khiến mẹ bớt lo hơn con. Mời cả gia sư về dạy kèm mà chỉ thi được 18 điểm. Đó không gọi là bớt lo, mà gọi là ngốc đến phát sầu. Mọi người dẹp ý định đó đi. Con có học cùng với ai thì cũng sẽ không học cùng Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tuyết Vân lập tức quay đầu lại, giơ tay định tát Diệp Linh Thần một cái. Bà dám, tôi đã nói với bà là tôi đã trả hết nợ rồi, không còn nợ bà nữa. Bà đừng hòng động vào một ngón tay của tôi nữa. Gọi điện tìm lãnh đạo nhà máy đi, gọi lãnh đạo đến mà xem. Mụ đàn bà đanh đá này lại đến gây chuyện rồi. Hay là báo cảnh sát, mau báo cảnh sát đi. Lãnh đạo cũng phải gọi, mau để tôi đi gọi điện. Tôi có số điện thoại của chủ tịch Đặng. Mạnh Tuyết Vân vừa nghe thấy chuyện tìm lãnh đạo và báo cảnh sát, sắc mặt thay đổi đột ngột, nhớ lại việc Diệp Chính Hoa đã đặc biệt dặn dò đừng làm lớn chuyện, sẽ ảnh hưởng đến việc ông ta tranh cử quản đốc phân xưởng. Bà ta chỉ đành cắn răng kéo lại. Phùng Lâm Lâm, thật hỗn loạn. Di và Tiểu Trần có chút hiểu lầm nhỏ thôi, nói rõ ra là được rồi. Đừng làm phiền chủ tịch Đặng nghỉ ngơi nữa. Là Di đã trách nhầm hai đứa rồi. Hai đứa cứ tiếp tục học đi, Di không làm phiền hai đứa nữa. Nói xong bà ta kéo Mạnh Tử Hàm lùi thổi rời đi. Tiểu Ngọc à, đừng buồn nhé. Mẹ của cháu đúng là người không biết lý lẽ. Giận dỗi với bà ta làm gì cho mệt. Sau này nếu bà ta còn dám đến bắt nạt cháu cứ việc gọi Dì sẽ mắng lại giúp cháu. Cảm ơn dì Vương. Cháu biết rồi ạ. Được rồi, mau cùng bạn học tiếp đi. Thật quá đáng. Làm gì có người mẹ nào như vậy chứ. Tiểu Trần, cậu đừng buồn nhé. Đừng để tâm đến họ nữa. Cậu học giỏi như vậy, hơn Mạnh Tử Hàm gấp trăm lần. Sau này nhất định phải đỗ đại học nhé. Cảm ơn mọi người. Tôi vốn đã chẳng còn bận tâm đến họ từ lâu rồi. Có điều, tôi đã tìm ra điểm yếu của họ rồi. Chỉ cần nhắc đến lãnh đạo nhà máy là bọn họ lập tức ré ngay. Sau này cứ dựa vào đó mà nắm chóp bọn họ. Chuyện nhỏ thôi mà. Nào, tiếp tục học thôi. Đừng lãng phí thời gian nữa. 4 người lại vùi đầu vào học tập. Trong phòng chỉ còn tiếng lật sách và thỉnh thoảng là tiếng thảo luận. Thấm thoát trôi qua, chiếc đồng hồ báo thức nhỏ trên bàn đã chỉ 9 giờ. Buồn ngủ quá, hôm nay tới đây thôi nhé. Đúng vậy, mình cũng buồn ngủ rồi, được thôi. Nghỉ thôi. Linh Thần, tối mai mình sẽ mang cơm qua. Chúng mình sẽ ăn ở chỗ cậu, đỡ phải chạy đi chạy lại. Có thể học thêm được một lát. Được đó, mình cũng sẽ đến ăn cho vui. Được chứ, hoan nghênh mọi người. Hay là thế này đi, mình và Tiểu Quyên mang thức ăn, cậu nấu cơm thế sao? Diệp Linh Thần trong lòng hiểu rõ, họ đang tìm cách khéo léo để giúp cô tiết kiệm tiền.
Không vấn đề gì, hôm khác mọi người không cần mang gì cả. Mình sẽ nấu cơm mời mọi người ăn. Vậy bọn mình về trước nhé. Hẹn mai gặp lại nhé. Thẩm Ngạn Lâm đi đến cửa, bỗng nhiên dừng bước, quay đầu nhìn Diệp Linh Thần. Trước đây có nghe người ta kể về chuyện của cô, tôi còn tưởng là họ có chút phóng đại. Hôm nay đúng là đã được tận mắt chứng kiến. Cô không giống với tưởng tượng của tôi cho lắm. Sau này cô định thi vào đại học nào? Thi vào một trường đại học ở phương Bắc, càng xa nơi này càng tốt. Thẩm Ngạn Lâm không nói gì thêm, gật đầu rồi quay người rời đi. Còn Mạnh Tuyết Vân và Mạnh Tử Hàm, sau khi rời khỏi con ngõ khu ký túc xá, suốt quãng đường hai người không nói câu nào, chỉ mày miết dạo bước nhanh về phía trước. Tiểu Hàm, sao con không nói với cô là Phùng Lâm Lâm cũng ở đó? Cô ơi, con không biết cô ta có ở đó ạ. Nếu biết thì chắc chắn con đã nói với cô rồi. Con nghe chị cả bàn bạc với Thẩm Ngạn Lâm, thành lập nhóm học tập. Con định đến nhà cậu ta để học. Con chỉ nghĩ nếu chuyện này truyền ra ngoài thì ảnh hưởng không tốt. Không ngờ cái người đó lại là kẻ khốn kiếp không màng tình thân. Cô đừng để ý đến hắn. Con không sao đâu cô, con chịu đựng được. Chúng ta làm ầm lên một trận thế này, nếu chuyện này lan truyền ra ngoài, làm ảnh hưởng đến việc bầu cử của Dượng thì biết làm sao ạ? Cứ nghĩ đến dáng vẻ hung hăng của Diệp Chính Hoa, ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống người ta, bà ấy chẳng còn can đảm để về nhà nữa. Tiểu Hàm, chuyện đã náo loạn thành ra thế này, chắc chắn sẽ có người mách lẻo với Dượng con. Cô ơi, cô sợ cái gì chứ? Cô sợ cái gì? Cô không làm gì sai cả. Cô vì không yên tâm về chị nên mới đến thăm chị ấy. Ai ngờ lại bắt gặp chị ấy ở trong phòng cùng đám con trai. Trong lúc nóng lòng mà mắng vài câu cũng là chuyện thường tình thôi. Ai bước ra trước, cô đã nhìn thấy gì? Chẳng phải đều do chúng ta quyết định sao? Người khác đâu có biết sự thật. Cô cứ nói là lo lắng chị sống chung với đàn ông, nên mới nóng nảy mắng chị ấy. Sau khi biết là hiểu lầm thì cũng đã xin lỗi rồi. Con bảo chị ấy phải cố gắng học tập. Như vậy chẳng phải rất hợp tình hợp lý sao? Lúc đó có bao nhiêu người nhìn thấy như vậy? Đến lúc họ ra làm chứng, chẳng phải sẽ vạch trần lời nói của chúng ta sao? Con đã hỏi thăm rồi. Khu tập thể này đa phần là người tự quê lên thành phố làm thuê, làm công ăn lương, chưa từng thấy sự đời. Lời họ nói thì ai mà tin chứ? Trong lòng Mạnh Tuyết Vân đã có tính toán, bước chân cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Bà ấy xoay bước đi tiếp. Đi thôi, về nhà cứ nói với Dượng con như vậy. Ông ấy tuyệt đối sẽ không trách cô đâu. Chờ đến khi con có năng lực, nhất định con phải thoát khỏi cái lồng giam khiến người ta nghẹt thở này. Không chỉ rời khỏi nhà họ Diệp giống như Diệp Linh Thần, mà còn phải thoát khỏi sự khống chế của Mạnh Tuyết Vân, sống cuộc đời mà con mong muốn. Lúc này tại nhà họ Diệp, Diệp Chính Hoa đang ngồi ở phòng khách xem tivi, sốt ruột chờ bọn họ trở về. Linh Thần đâu rồi? Nó vẫn không chịu về hả mẹ? Chị ấy nói thế nào? Sao vậy? Vẫn không chịu về à? Hesi, đừng nhắc đến nữa. Tôi vừa đến đã cãi nhau với nó một trận. Sao lại cãi nhau nữa rồi? Chẳng phải đã bảo bà nói chuyện hẳn hoi với nó sao? Ảnh hưởng không tốt chút nào. Nếu là ông đi, ông cũng sẽ cãi nhau với nó thôi. Tôi và Từ Hàm đến nhà nó, cửa vừa mở ra đã thấy nó đang đứng cùng với một cậu thanh niên. Lúc đó tôi sững sờ luôn. Linh Thần và một cậu thanh niên, chứ còn gì nữa. Tôi thầm nghĩ bảo sao Linh Thần không chịu về, hóa ra là đang làm ba cái trò này. Nó mới có 18 tuổi, vừa mới từ dưới quê lên, biết đâu đã bị mấy lời đường mật lừa gạt rồi. Lỡ có chuyện gì thì cả đời này coi như hỏng. Tôi nhất thời nóng giận nên đã mắng nó. Đáng mắng, là tôi thì tôi còn tát cho nó mấy cái rồi. Thật không ra thể thống gì. Lâm Nam, Lâm Bắc, đi với bố. Nó không chịu về thì chúng ta bắt trò nó về. Mới bao lâu chứ mà chị đã dẫn con trai về nhà rồi. Nghe có vẻ không ổn chút nào nhỉ. Diệp Lâm Bắc vừa định mở miệng, Mạnh Tuyết Vân liền nắm chặt lấy cánh tay Diệp Chính Hoa. Ông nói à, ông cứ nghe tôi nói hết đã. Tôi đang ở trong phòng thuê tập trung học tập, nhưng ngoài cửa lại truyền đến tiếng mắng chửi của mẹ. Bà ta thậm chí không mắng hàng xóm vây xem, lại còn nói tôi cô nam của nữ đóng cửa trong phòng là không biết xấu hổ. Cho đến khi bọn người Phùng Lâm Lâm ra giải thích, bà ta mới câm nín không nói được lời nào, cuối cùng đành lủi thủi rời đi. Nhưng không ngờ rằng sau khi về nhà bà ta còn đổi trắng thay đen với cha, mô tả tôi như một đứa con bất hiếu. Lúc đó tôi thật sự là tức phát điên rồi, mắng Tiểu Trần vài câu. Con bé liền cãi lại tôi rằng nó đã dọn ra ngoài rồi, tôi không quản được nó. Thật không ra thể thống gì, quá không ra thể thống gì. Sau đó thì chúng tôi đang cãi nhau, Phùng Lâm Lâm và một bạn nữ khác từ trong phòng đi ra. Cái gì? Phùng Lâm Lâm cũng ở đó sao? Con bé Phùng Lâm Lâm đó tuy tuổi còn nhỏ, nhưng ăn nói vừa nhanh vừa thẳng, hoàn toàn không nể mặt ai cả. Diệp Chính Hoa thật sự có chút sợ con bé đó. Cô ấy cũng ở đó sao? Tiểu Trần không phải là ở riêng với một cậu trai sao? Chẳng phải vậy sao? Tôi đúng là đã gây ra một sự hiểu lầm lớn, nhưng tôi làm sao mà biết được chứ? Tiểu Trần cũng không thèm giải thích với tôi. Con bé cứ nhất quyết cãi tay đôi với tôi, nói rằng tôi không quản được nó. Làm sao tôi không cuống lên cho được? Con bé này thật là... Mạnh Tử Hàm thấy vậy,
liền vội vàng tiến lên nhẹ nhàng vỗ lưng Mạnh Tuyết Vân. Cô ơi đừng giận nữa. Mọi chuyện làm rõ là tốt rồi, tôi... Cô xem, đã là đi học phụ đạo. Tại sao không thể mang theo Tiểu Hàm cùng đi chứ? Đúng vậy, đều là bạn cùng lớp cả. Chắc chắn hiệu quả sẽ tốt hơn nhờ sinh viên đại học kèm cặp, lại còn có thể tiết kiệm tiền. Cô hãy nói với Tiểu Trân một tiếng. Tôi đã nói bảo nó mang theo cả Tiểu Hàm rồi. Nhưng con bé đó không chịu. Nó chê Tiểu Hàm thành tích kém. Mạnh Tử Hàm nghe Mạnh Tuyết Vân cứ một câu thành tích kém, lại thêm một câu thành tích kém, thấy xấu hổ tới mức không còn lỗ nẻ nào, nước mắt cứ thế không tự chủ được mà rơi xuống, khóc nức nở đến mức đôi vai run bần bật. Diệp Chính Hoa nhìn Mạnh Tử Hàm người mình nuôi nấng từ nhỏ, khóc thương tâm như thế, trong lòng cũng không dễ chịu gì. Tiểu Hàm đừng khóc nữa, để cô của cháu nói chuyện kỹ lại với nó. Con bé đó nói những lời tuyệt tình thật không ra gì. Ta không kiềm được nên đã mắng vài câu. Mụ đàn bà tranh chua hàng xóm liền xông ra mắng ta. Ta tức quá nên mới cãi nhau với mụ đó. Mụ đàn bà đó bà đừng có để ý tới. Mặc kệ Tiểu Thần đi, chúng ta quản không nổi nữa rồi. Tiểu Hàm cháu cũng đừng buồn nữa, mau quay về học bài đi. Mạnh Tử Hàm cúi đầu đáp một tiếng, lủi thủi đầy uất ức đi về phòng mình. Các con cũng về học đi, đừng có giống như chị con, thật chẳng hiểu chuyện gì cả. Mẹ, chắc chắn là mẹ đã mắng chị con rồi đúng không? Mẹ không nên mắng sao? Lôi lôi kéo kéo với một đứa con trai, mẹ mắng nó có gì sai sao? Chị con lôi kéo gì chứ? Không đóng cửa thì là tiếp xúc chính đáng. Đóng cửa rồi, lúc mở cửa ra còn lôi kéo ngay trước mặt mẹ. Nói thế nào cũng không hợp lý được. Con nói vậy là có ý gì? Đang bảo mẹ nói dối đấy à? Tiểu Bắc, chuyện này không liên quan tới con. Mau về làm bài tập của con đi. Thành tích mà không tốt, chúng ta không có tiền cho các con đi học thêm đâu. Cặp song sinh vừa mới vào lớp 10, thành tích rất tốt, luôn nằm trong nhóm đứng đầu lớp. Về phương diện học tập, cả nhà chưa từng phải lo lắng cho hai đứa. Tụi con mới không cần đâu. Dù thành tích có không tốt thì cũng không cần tốt nghiệp xong là đi làm ngay. Mạnh Tử Hàm ở trong phòng nghe thấy lời của Diệp Lâm Nam, tức đến mức nghiến răng nghiến lợi. Chẳng phải đây là đang mỉa mai cô ta học kém, phải mời gia sư kèm cặp sao? Diệp Lăng Thần, cô cứ đợi đấy. Nhóm học tập của các người kết thúc rồi, tôi đã không thể tham gia, thì các người cũng đừng hòng tiến hành suôn sẻ. Sau khi tan học buổi chiều, Mạnh Tử Hàm chủ động giúp giáo viên chủ nhiệm là thầy Mã sắp xếp bài kiểm tra. Nhân lúc thầy đang họp đã lén lút lục tìm số liên lạc phụ huynh, ghi lại số điện thoại nhà Thẩm Ngạn Lâm. Đến tối, Mạnh Tử Hàm đoán rằng Thẩm Ngạn Lâm chắc là đã đến nhà Diệp Lăng Thần để học phụ đạo, liền lẻn ra khỏi nhà. Cô tìm thấy một bốt điện thoại công cộng bên ngoài khu ký túc xá, gọi vào số điện thoại nhà Thẩm Ngạn Lâm. Hello. Xin chào, cho hỏi đây có phải là phụ huynh của Thẩm Ngạn Lâm không ạ? Mẹ của Thẩm Ngạn Lâm là kế toán phòng tài vụ của nhà máy thép. Bà ấy đã mất vì bệnh từ khi anh còn học cấp 2. Người nghe điện thoại chắc chắn không thể là mẹ anh ấy. Tôi là bảo mẫu. Cháu đợi chút, để tôi đi gọi bác cả của nó. Trưởng phòng Thẩm, có điện thoại. Trưởng phòng Thẩm, đây là chức vụ gì chứ? Trong nhà thế mà còn có cả bảo mẫu. Thẩm Ngạn Lâm chẳng phải giống hệt như một đại thiếu gia sao? Ở nhà chẳng cần phải làm gì cả. Hasi, nếu mình có thể ở bên Thẩm Ngạn Lâm thì tốt biết mấy. Cũng có thể giống như thiếu phu nhân trong phim truyền hình vậy. Mạnh Tử Hàm vừa mới bắt đầu mơ mộng hão huyền thì nghe thấy giọng nói vang lên. Điện thoại đã được nhấc lên. Xin chào, tôi là bác cả của Thẩm Ngạn Lâm. Cho hỏi cháu là ai? Cháu chào bác Thẩm ạ. Cháu là bạn học của Thẩm Ngạn Lâm. Dạo này thành tích của Thẩm Ngạn Lâm sa sút trầm trọng. Thầy cô đều nói anh ấy không thi đỗ đại học được đâu. Anh ấy qua lại rất thân thiết với một nữ sinh mới chuyển trường trong lớp. Nữ sinh đó rất nổi loạn, lại còn thuê phòng ở bên ngoài. Có người nhìn thấy Thẩm Ngạn Lâm sau khi tan học đã đến nhà cô ta, rất muộn mới đi ra. Cháu nói như vậy có bằng chứng không? Tất nhiên là có à, cháu biết địa chỉ của cô gái đó. Bây giờ chắc là Thẩm Ngạn Lâm đang ở nhà cô ta đấy. Cháu đợi chút, dì Trương này, Tiểu Ngạn có ở nhà không? Không có à, ăn cơm tối xong là cậu ấy đi ngay. Mấy ngày nay đều như vậy cả. Từ sau khi khai giảng, tối nào cậu ấy cũng ra ngoài. Cháu còn biết gì nữa không? Mạnh Tử Hàm thấy kế hoạch đã có tác dụng, liền vội vàng thêm mắm dặm muối. Tiểu Yến sao bây giờ lại thành ra thế này? Xem ra thật sự bị đám bạn học xấu làm ảnh hưởng rồi. Hoàn cảnh gia đình của Thẩm Ngạn Lâm khá đặc biệt. Cha của cậu ấy là nghiên cứu viên khoa học làm về vật liệu trong quân đội, rất hiếm khi về nhà. Thế nên sau khi mẹ Thẩm Ngạn Lâm mất, cậu ấy luôn sống nhờ ở nhà bác cả. Bạn học à, cảm ơn cháu đã nói cho bác biết chuyện này. Cháu tên là gì? Cháu không muốn để cậu ấy biết là cháu mách đâu. Cháu thật lòng muốn tốt cho cậu ấy thôi. Sợ cậu ấy bị phân tâm vào giai đoạn cuối của kỳ thi đại học, ảnh hưởng đến tương lai. Chỉ cần giúp được gì là cháu vui rồi ạ. Vậy thì cảm ơn cháu nhé. Bác Thẩm hiểu được nỗi lo lắng của cô bé, nên không hỏi thêm gì nữa. Về đến nhà, lập tức gọi điện thoại cho cha của Thẩm Ngạn Lâm. Tối ngày hôm sau,
Thẩm Phù đã vội vã trở về Giang Thành. Tiểu Yến đâu? Tôi cũng vừa mới về đây. Di Trương nói, Tiểu Yến ăn xong cơm tối là đi ra ngoài rồi. Lại ra ngoài nữa sao? Đứa trẻ này dạo này rốt cuộc là bị làm sao thế? Cứ chạy ra ngoài suốt thôi. Hôm nay giáo viên chủ nhiệm gọi điện tới, nói Tiểu Yến đã mấy ngày không đến trường rồi. Anh à, xem ra đứa trẻ Tiểu Yến này thật sự xảy ra chuyện rồi. Tôi phải đi tìm nó. Anh có địa chỉ của cô bé kia không? Cô bé đó thuê nhà ở bên ngoài. Tiểu Yến rất có thể đang ở chỗ nó. Em đưa địa chỉ cho anh ngay đây. Cha Thẩm cầm lấy địa chỉ, im lặng nhìn hồi lâu không nói gì, rồi quay người bước đi. Anh đến đó rồi, hãy nói chuyện đàng hoàng, đừng nóng này. Tiểu Yến nó ưa ngọt không ưa nặng đâu. Tôi biết rồi. Giờ này rồi mà ai còn đến nhỉ? Có khi nào lại là mẹ cậu không? Để mình ra xem, các cậu cứ tiếp tục đi. Cậu ấy mở cửa ra, lại thấy bên ngoài cửa đứng một người dáng người cao lớn, một người đàn ông trung niên với gương mặt nghiêm nghị. Ông tìm ai à? Thẩm Ngạn Lâm có ở đây không? Thẩm Ngạn Lâm, có người tìm cậu này. Khi nhìn rõ người vừa tới là ai, Thẩm Ngạn Lâm sững sờ mất 2 giây. Ba, Thẩm Phục thấy Thẩm Ngạn Lâm của nhiên ở đây, lập tức lửa giận bốc lên ngùn ngụt. Ông giơ tay tát cậu một cái. Diệp Lăng Thần giật bắn mình, theo bản năng lùi lại một bước. Ba lặn lội đường xa trở về chỉ để đánh con thôi sao? Mày không đáng bị đánh sao? Không lo học hành cho hẳn hoi, lại đi đàn đúm với lũ người không ra gì. Đêm hôm khuya khoắt còn lôi lôi kéo kéo ở nhà người ta. Ra cái thể thống gì nữa? Có chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì thế? Cha Thẩm thấy trong phòng còn có 2 cô gái trẻ. Đầu tiên là sững lại, sau đó càng thêm tức giận. Hoang đường, thế mà còn dám dây dưa không rõ ràng với 3 đứa con gái. Này ông chú, ông nói cho rõ ràng xem, thế nào gọi là không ra gì? Thế nào gọi là không biết liêm sỉ? Chúng cháu đều là học sinh trường con em nhà máy thép, là học sinh lớp 12A1. Sau giờ học cùng nhau ôn tập bài vở, giúp đỡ nhau chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Thì có vấn đề gì? Nó mà học hành cái gì? Giáo viên chủ nhiệm nói nó đã bỏ học mấy ngày nay rồi. Đây mà là dáng vẻ của kẻ muốn học hành à? Diệp Lăng Thần còn muốn phản bác, nhưng lại bị Thẩm Ngạn Lâm ngăn lại. Đúng vậy, con chính là không muốn học đấy. Thì sao nào, ba quản được chắc? Không phải trong lòng ba chỉ có công việc thôi sao? Giờ ba chạy đến trước mặt con giả vờ làm người cha nghiêm khắc cái gì chứ? Đi về với tôi. Chúng ta về nhà rồi nói, để xem tôi có tư cách quản anh không. Lúc này bác của Thẩm Ngạn Lâm vừa tới, nhìn thấy cảnh này, bất lực thở dài một tiếng. Có chuyện gì thì từ từ nói, đừng có động chân động tay. Được rồi, anh cứ mặc kệ đi, để tôi nói chuyện với Tiểu Ngạn. Tiểu Yến, chúng ta về nhà rồi nói sau. Thẩm Ngạn Lâm cũng cảm thấy ở chỗ của Diệp Lăng Thần mà ồn ào thì không tiện lắm. Con đi trước đây. Bác Thẩm, cháu không tiễn. Thẩm Phú rào bước đuổi theo. Thẩm Phú đứng ở ngoài cửa, ánh mắt lướt qua Diệp Lăng Thần, Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên, 3 người bọn họ. Các cháu đều là con gái. Ta không muốn nói lời nặng nề, nhưng Thẩm Ngạn Lâm không giống các cháu. Sau này nó sẽ thi vào trường quân đội, vào ngũ lập nghiệp, không cùng đẳng cấp với các cháu đâu. Sau này các cháu hãy tránh xa Thẩm Ngạn Lâm ra một chút. Còn bám lấy nó mà đàn đúm thì đừng trách ta không khách khí. Thế nào gọi là đàn đúm? Ông nói năng cho tôn trọng một chút. 3 người chúng tôi ai có thành tích kém chứ? Ông cứ đi mà nghe ngóng đi. Chúng tôi đều là con em công nhân nhà máy thép, là con cái nhà gia giáo hẳn hoi. Ông dựa vào cái gì mà nói chúng tôi như vậy? Đúng là hàng đêm chúng tôi tụ tập cùng nhau học tập, giúp đỡ lẫn nhau, sao lại trở thành đàn đúm được? Thưa ông đúng là quá tự cao tự đại rồi đấy. Rốt cuộc chúng tôi đã làm gì sai mà phải chịu sự sỉ nhục này của ông? Nhìn ông ăn mặc đàng hoàng lịch sự, cứ ngỡ là người biết lý lẽ, sao có thể nói ra những lời như thế này? Thẩm Phụ bị 3 người họ mỗi người một câu, nói như bắn liên thanh khiến mặt mày tái mét. Nhất thời không biết phải trả lời thế nào. Ông ta chỉ vào 3 người, âm ợ hồi lâu mới thốt ra được một câu. Sự việc thế nào không phải các cô nói là xong đâu. Ta đã nhận được tin báo từ bạn học, tình hình của Thẩm Ngạn Lâm ta đều nắm rõ cả. Kiếp này người mẹ vừa mở miệng đã vu khống. Tôi dây dưa lôi kéo với con trai, không ngờ người đầu tiên đứng ra chất vấn bà ta lại chính là em trai tôi. Càng không lường tới Mạnh Tử Hàm lại mượn cớ giúp giáo viên làm việc, lén dùng điện thoại nhà Thẩm Ngạn Lâm để đảo lộn trắng đen. Ông Thẩm hầm hầm tức giận tìm đến tận cửa, vừa giơ tay đã tát bạn cùng bàn của tôi một cái, còn mắng 3 đứa con gái chúng tôi vứt mặt không kịp. 3 người vừa nghe là bạn học tố cáo, liền lập tức hiểu ra chắc chắn là do Mạnh Tử Hàm giở trò. Bạn học mà ông nói là ai? Có dám gọi người đó đến đối chất không? Người đó tố cáo nặc danh, đến cái tên còn chẳng dám báo ra. Ông thật tin vào lời đồn thổi vu khống của loại người như thế, cũng không chịu tin tưởng nhân phẩm của con trai mình. Người như ông quả nhiên không xứng đáng làm cha. Tôi có thể cho ông biết tôi tên là Diệp Linh Thần. Ông cứ việc đi mà điều tra xem chân tướng sự việc thế nào. Để lại câu nói đó, cô không cho ông Thẩm cơ hội nói thêm lời nào nữa.
kéo Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên quay về phòng. Ông Thẩm bị nghẹn họng đến tức ngực, mặt xanh nanh vàng rời đi. Tối thứ 6, Diệp Linh Thần nghĩ đến việc hẹn Cố Cảnh Nhiên đến Vị Mỹ Cư ăn cơm, nên đã gọi điện thoại cho Cố Cảnh Nhiên. Hẹn xong thời gian, chiều chủ nhật, Diệp Linh Thần vừa vào Vị Mỹ Cư, đã nhìn thấy Mạnh Tuyết Vân, Mạnh Tử Hàm đang ngồi cùng bàn với mẹ con Lưu Hồng Phương, cả một bàn thức ăn. Lưu Hồng Phương là bạn của Mạnh Tuyết Vân, cũng là người giới thiệu gia sư cho Mạnh Tuyết Vân. Thấy 4 người này, Diệp Linh Thần lập tức mất hết hứng ăn uống, xoay người muốn đi, đợi Cố Cảnh Nhiên đến rồi đổi quán khác. Đó chính là chị họ của mình, ích kỷ tự lợi, còn đi quyến rũ đàn ông khắp nơi. Cậu xem, cô của mình sắp bị chị ta làm cho tức chết rồi. Chị ta thấy bọn mình cũng vờ như không thấy. Vương Tiểu Yến ghét nhất lại chuyện này, lập tức muốn đòi lại công bằng cho hai cô cháu nhà họ Mạnh. Diệp Linh Thần, cô lại đây cho tôi. Diệp Linh Thần lời chẳng buồn để ý, Vương Tiểu Yến bị ngó lơ. Ta bước nhanh vài bước đến trước mặt Diệp Linh Thần. Ăn mặc thì ra vẻ sang trọng, nhưng bên trong thì mục nát hết rồi. Bên ngoài có đẹp đẽ thế nào thì cũng chẳng che được sự thối nát bên trong. Đẹp đến mấy thì có ích gì chứ. Chẳng biết đã quyến rũ bao nhiêu người đàn ông mới đổi lại được. Diệp Linh Thần liếc nhìn Mạnh Tử Hàm đang lấp ló trong góc, lập tức hiểu ra mọi chuyện. Cô chẳng thèm nói nhảm, vung cánh tay lên, giáng cho Vương Tiểu Yến một cái tát này lửa. Cái miệng thật là hôi thối, mở miệng ra là dám nói sằng bậy hủy hoại sự trong sạch của tôi. Hôm nay nếu bà không nói cho rõ ràng thì đừng hòng rời đi. Vương Tiểu Yến không ngờ Diệp Linh Thần dám đánh mình, bị đánh đến mức ngay người ra. Mạnh Tử Hàm và Mạnh Tuyết Vân thấy có xô xát, liền vội vàng cùng Lưu Hồng Phương chạy lại. Con nhỏ này thật không có giáo dục chút nào, dám động tay động chân đánh người, còn không mau xin lỗi đi. Tôi không có cha mẹ dạy dỗ, đương nhiên là không có giáo dục rồi. Hơn nữa tôi đánh là đánh kẻ ăn không nói có, kẻ nhiều chuyện. Lần sau bà ta còn dám nói bậy tôi lại đánh tiếp, rồi không đậu lên trứng không có vết nứt. Nếu cô mà trong sạch thì người ta còn nói cô như vậy không? Chẳng phải do bản thân cô hành xấu không đứng đắn sao? Cô lúc nào cũng khóc lóc kêu không có tiền, trong nhà thì túng thiếu đến mức không có gạo nấu. Sao hôm nay lại có tiền đi ăn tiện thế này? Không phải là do gã đàn ông cô quyến rũ cho tiền đấy chứ? Tôi sẽ đến nhà máy để tố cáo ngay, để Phong bảo vệ điều tra Mạnh Tử Hàm, xem có phải là con riêng của bà không. Con nhỏ thối miệng này, người đang nói bậy bạ gì đó. Mặt Mạnh Tuyết Vân xanh mét lại, bà ta định giơ tay đánh nhưng Diệp Linh Thần đã nhanh nhẹn né được. Linh Thần, có chuyện gì vậy? Vừa mới nói không quyến rũ đàn ông thì nhân tình đã tới rồi kìa. Ai mà biết được có phải chỉ có một người này không? Mạnh Tử Hàm nhận ra Cố Cảnh Nhiên, mặt cô ta sợ đến mức trắng bệch. Nếu anh ta đem chuyện này nói với Cố Nhất Phi thì hình tượng mình dày công xây dựng chẳng phải tan tành hết sao? Dì Lưu, dì hiểu lầm rồi. Vương Tiểu Yến này nhìn anh ta, đột nhiên hiểu ra mọi chuyện. Mạnh Tử Hàm rõ ràng là tự mình trướng mắt Diệp Linh Thần, nên mới mượn tay mình để hành động. Hiểu lầm cái gì chứ? Không phải cô nói Diệp Linh Thần ở bên ngoài lẳng lơ câu dẫn đàn ông sao? Quần áo trên người cô ta chẳng phải đều là đàn ông mua cho hay sao? Cố Cảnh Nhiên nghe vậy, lạnh lùng liếc nhìn Mạnh Tử Hàm một cái. Mạnh Tử Hàm chỉ cảm thấy như bị một chậu nước lạnh dội từ đầu xuống chân, khiến cô ta đờ người tại chỗ. Thật là xui xẻo, chúng ta đổi chỗ khác ăn thôi. Hương Mãn Viên cũng được đấy, chúng ta qua đó ăn đi. Diệp Linh Thần đương nhiên không có ý kiến gì, cùng Cố Cảnh Nhiên quay người rời đi. Đứng lại, đánh người rồi mà muốn bỏ đi sao? Đó là cháu trai của giám đốc Cố đấy. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Có phải cô đã lừa tôi không? Coi tôi như quân cờ để sai khiến hả? Cô cứ đợi đấy cho tôi, sau này sẽ biết tay tôi. Bà ấy cũng không có ngốc, đến cháu trai giám đốc cũng sẵn lòng đi cùng Diệp Linh Thần xuất hiện cùng nhau. Diệp Linh Thần chắc chắn không giống như lời Mạnh Tử Hàm, không hề tệ hại như vậy. Mạnh Tuyết Vân chợt nhận ra có điều không ổn, họ vẫn chưa trả tiền. Thưa bà, vui lòng thanh toán hóa đơn trước. Mạnh Tuyết Vân và Mạnh Tử Hàm vốn dĩ cứ tưởng là Lưu Hồng Phương mời khách, nên đã gọi không ít món. Bây giờ Lưu Hồng Phương đã bỏ chạy rồi, toàn bộ tiền bán thức ăn này Mạnh Tuyết Vân đều phải trả. Hơn 100 tệ lận đó, cái này đắt quá rồi. Sau này có gặp con bé đó, con hãy tránh xa nó ra một chút, đừng gây thêm chuyện nữa. Có thể trách con sao? Rõ ràng là tự Vương Tiểu Yến muốn xông lên mà. Chẳng phải mẹ cũng bảo con đừng xen vào sao? Ở phía bên kia, Diệp Linh Thần và Cố Cảnh Nhiên đã đến quán lẩu Hương Mãn Viên. Hai người vừa ăn vừa trò chuyện. Diệp Linh Thần lấy ra 200 tệ để trả lại cho Cố Cảnh Nhiên. Anh Cố, đây là số tiền anh đã cho tôi mượn. Đa tạ anh nhiều nhé, số tiền này đã giúp tôi rất nhiều. Cô cứ cầm lấy mà dùng đi, sau kỳ thi đại học còn phải chuẩn bị học phí nữa. Tiền hoa hồng của tôi cũng không ít, anh đã giúp tôi đủ nhiều rồi. Tôi không muốn nợ tiền mà không trả, trong lòng sẽ thấy không yên. Vậy được, tôi xin nhận. Có việc gì cần giúp đỡ cô cứ đến tìm tôi. Cảm ơn anh Cố. Sau khi ăn uống no say, Diệp Linh Thần gọi nhân viên phục vụ đến thanh toán.
Cố tổng đã làm thẻ ở đây rồi. Anh ấy đã dặn dò, cứ khấu trừ trực tiếp vào tiền của anh ấy. Anh Cố, rõ ràng đã nói là em mời anh mà. Hôm nay cứ để anh có cơ hội chúc mừng em chốt đơn kiếm được tiền đi. Lần sau em hãy mời anh nhé. Vậy quyết định thế nhé. Lần sau em sẽ mời anh. Đừng có lén lút trả tiền nữa đấy. Hai người quay về khu ký túc xá. Ngay ngoài cổng lớn thì đụng mặt Thẩm Ngạn Lâm. Thẩm Ngạn Lâm cũng nhìn thấy cô ấy. Ánh mắt của cậu ta đảo qua đảo lại giữa hai người. Sắc mặt xa sầm xuống. Diệp Linh Thần, anh ta là ai? Bạn trai cậu hả? Cố Cảnh Nhiên nghe Thẩm Ngạn Lâm hỏi dồn dập một hồi. Đôi mày không tự chủ được mà nhíu lại. Anh bước tới một bước, che chắn cho Diệp Linh Thần nhỏ bé. Sợ cái gì, tôi có ăn thịt người đâu. Chỉ là muốn nói với cô ấy vài câu thôi. Nhìn xem anh căng thẳng chưa kìa. Không sao đâu anh Cố. Cậu ấy là bạn cùng bàn của em, tên là Thẩm Ngạn Lâm. Anh ấy chính là anh trai của Cố Nhất Phi. Anh ấy đã giới thiệu công việc cho em. Em mời anh ấy đi ăn để cảm ơn. Thẩm Ngạn Lâm không có thiện cảm với Cố Nhất Phi. Nhìn gương mặt có phần giống với Cố Nhất Phi kia. Nghĩ đến ánh mắt anh ta nhìn Diệp Linh Thần lúc nãy, trong lòng cảm thấy khó chịu vô cớ. Giả nhân giả nghĩa, ai biết được liệu có tâm địa bất chính giống như em trai cô không? Bạn bè giúp đỡ lẫn nhau, chắc là cậu không hiểu được đâu. Diệp Linh Thần cảm nhận được mùi thuốc súng thoang thoảng giữa hai người. Anh Cố, trời không còn sớm nữa. Anh mau về đi. Hôm nay thực sự cảm ơn anh. Được rồi, em tự mình cẩn thận nhé. Có chuyện gì thì gọi điện cho anh. Em biết rồi anh Cố. Anh đi đường cũng cẩn thận nhé. Nhìn theo Cố Cảnh Nhiên rời đi, Diệp Linh Thần khẽ thở phào nhẹ nhõm. Anh Cố và Cố Nhất Phi không giống nhau. Bạn đừng giận lấy sang anh ấy. Thẩm Ngạn Lâm lúc này mới nói rõ mục đích đến. Cậu ấy đến để xin lỗi. Hôm đó bố mình không đúng, không nên nói các bạn như vậy. Bố bạn là bố bạn. Mình sẽ không giận lấy sang bạn đâu. Đúng rồi, cặp sách của bạn vẫn ở chỗ mình. Bạn cầm về đi. Được, sao bạn lại không đến trường nữa? Bố mình nhốt mình lại rồi. Tại sao chứ? Vì mình muốn học vẽ. Ông ấy muốn mình vào quân ngũ. Thương lượng không xong nên đã động tay động chân. Thẩm Ngạn Lâm kể chi tiết về cuộc xung đột đêm đó. Hóa ra mẹ cậu ấy lúc còn sống rất thích vẽ tranh, nhưng lại bị ép phải từ bỏ. Luôn khuyến khích cậu ấy theo đuổi ước mơ. Giờ đây người cha phản đối kịch liệt, nên cậu ấy đã trốn ra ngoài. Tiếp theo bạn định làm thế nào? Tìm nhà khách ở tạm đã, sau đó sẽ thuê nhà. Tiền mình tiết kiệm đã đủ rồi. Khi nào tìm được chỗ ở thì báo cho mình nhé. Trên này có số điện thoại của mình. Trưởng phòng quan hệ công chúng công ty quảng cáo Kim Kiều, Diệp Linh Thần. Lại còn là trưởng phòng nữa, lợi hại thật. Công ty mình toàn là trưởng phòng thôi, chẳng có nhân viên nào hết. Bạn đừng trêu mình nữa. Các bạn không cần lo cho mình đâu. Qua thời gian này mình sẽ quay lại trường học. Nhìn bóng lưng cậu ấy vội vã rời đi, Diệp Linh Thần biết rằng tất cả đều do một tay Mạnh Tử Hàm bày trò. Đợi đến thứ hai đi học, phải cho cô ta biết mặt một chút mới được. Sáng sớm thứ hai, Thẩm Ngạn Lâm và cha là Thẩm Chí Viễn xuất hiện tại trường, đi thẳng đến văn phòng thầy Mã. Thầy Mã, hôm nay tôi đến đây là muốn xin lỗi 3 em học sinh, trong đó có Diệp Linh Thần. Lần trước tôi đã quá nóng nảy, chưa điều tra rõ ràng đã vội vàng kết luận, gây ra tổn thương cho các em. Tôi sẽ bảo học sinh đi thông báo cho các em ngay, để các em qua đây một chuyến. Rất nhanh sau đó, Diệp Linh Thần, Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên đã đến văn phòng. Cả ba nghi hoặc nhìn Thẩm Chí Viễn và Thẩm Ngạn Lâm, không biết đã xảy ra chuyện gì. Lần trước là do chủ nóng này nhắc đến tin đồn làm tổn thương các cháu. Xin lỗi các cháu, tôi và anh Cố đến Ngụy Mỹ Cầu ăn cơm, bất ngờ đụng phải mẹ và em họ. Vương Tiểu Yến bị xúi giục sỉ nhục tôi trước mặt mọi người. Tôi vung tay tát cô ta một cái. Vương Tiểu Yến nhận ra mình là kẻ thế thân, tức giận bỏ đi. Ai ngờ thứ hai vừa đến trường, bác Thẩm đã đích thân đến cúi đầu xin lỗi ba chúng tôi. Bác Thẩm, bác đang làm gì vậy? Chúng cháu không dám nhận đâu ạ. Bác đừng chấp nhặt chúng cháu, mọi chuyện đều đã qua rồi. Bác Thẩm, cháu cũng đã quá nóng này, đã nói ra những lời không lễ phép. Bác đừng để bụng nhé. Thẩm Chí Viễn thấy họ như vậy, không cúi đầu nữa, cười ha hả. Không sao, không sao, chúng ta cũng coi như không đánh không quen biết. Hơn nữa các cháu là bạn của Tiểu Yến, sau này cũng là bạn của bác. Thẩm Ngạn Lâm đứng bên cạnh nghe vậy, thở hắt ra một hơi như bị đau răng. Cách kết bạn của bố mình thật đúng là độc nhất vô nhị. Nhưng thấy mấy người đều tươi cười, khóe miệng anh cũng không nhịn được mà nhếch lên. Cảm ơn sự thấu hiểu của các cháu, có thể nhận được sự tha thứ của các cháu, bác thật sự rất vui. Còn kẻ tung tin đồn thất thiệt đó chắc chắn sẽ bị lôi ra ánh sáng, bắt kẻ đó phải đích thân đến xin lỗi các cháu. Bên ngoài văn phòng, Mạnh Tử Hàm đang nghe lén, tim đập liên hồi như trống đánh. Cuộc gọi nặc danh không để lại bằng chứng, chỉ cần mình không thừa nhận thì chẳng ai làm gì được mình.
Con nhỏ nhà quê này dựa vào cái gì mà may mắn thế chứ? Khó khăn lắm mới khiến thẩm chí viễn ghét nó. Giờ lại đổ sông đổ biển hết rồi. Lúc này, hai cha con nhà họ Thẩm và ba người Diệp Linh Thần vừa nói vừa cười. Bước ra khỏi văn phòng, Thẩm Ngạn Lâm ánh mắt lạnh lùng quét qua Mạnh Tử Hàn đang đứng trong đám đông. Anh không nói gì, mà đi thẳng luôn. Có phải anh ấy đã nghi ngờ mình rồi không? Tiếng chuông vào lớp vang lên, thấy Mã bước vào lớp. Công bố kết quả bài kiểm tra khảo sát. Trong lớp im phăng phắc. Diệp Linh Thần vẻ ngoài bình thản, nhưng trong lòng cũng có chút hồi hộp. Đây là lần đầu tiên cô ấy kiểm tra ở lớp chọn sau khi trọng sinh. Phùng Lâm Lâm tổng 714 điểm, đứng hạng nhất. Diệp Linh Thần tổng 709 điểm, đứng hạng nhì. Điểm toán tuyệt đối. Tiếp theo là Lâm Tiểu Quyên, tổng điểm cũng trên 700. Mạnh Tử Hàm nghe thấy điểm số của Diệp Linh Thần, không dám tin vào tai mình nữa. Diệp Linh Thần vậy mà lại thi được hạng nhì. Cái đồ nhà quê này sao thành tích lại trở nên tốt như vậy? Mạnh Tử Hàm không có thời gian để nghĩ kỹ, cô ta giữ chặt lồng ngực đang đập thình thịch, nhìn chằm chằm vào thầy Mã, mong chờ sớm được nghe thấy tên mình. Cố Nhất Phi quay đầu lại trao cho cô ta một ánh mắt khích lệ, nhưng cô ta chẳng còn tâm trí để ý tới. Nhịp tim ngày càng nhanh hơn, như muốn vọt ra tận cổ họng. Thầy Mã đọc xong 51 cái tên, thở dài một tiếng rồi nhìn về phía cô ta. Mạnh Tử Hàm, lần thi này em thể hiện không được lý tưởng cho lắm. Tổng điểm 303, em cần phải cố gắng nhiều rồi. Sau đó đọc tiếp điểm từng môn. Hóa học 11 điểm, vật lý 32 điểm, đứng bét lóc. Mạnh Tử Hàm tối sầm mặt mũi, như rơi xuống vực băng. Thành tích không những không tiến bộ, mà còn tệ hơn trước. Cô ta gục xuống bàn khóc nức nở. Thất bại một lần không là gì cả, tìm ra vấn đề thì lần sau sẽ tiến bộ thôi. Nhưng Mạnh Tử Hàm biết rõ, chỉ còn vài tháng nữa là đến kỳ thi đại học. Với thành tích này, muốn đỗ đại học là điều gần như không thể. Tất cả đều tại Diệp Linh Thần. Nếu không phải tại cô ta về làm đảo lộn nhà này, thì Diệp Chính Hoa sao lại cắt gia sư dạy kèm của mình chứ? Sao mình có thể thi tệ đến mức này? Những nhục nhã mình phải chịu đều là do Diệp Linh Thần mang tới. Tất cả những gì tôi phải chịu, nhất định tôi sẽ trả lại gấp bội cho Diệp Linh Thần. Tiếng chuông tan học vừa vang lên, Mạnh Tử Hàm đã không thể chờ đợi thêm mà muốn chạy trốn khỏi lớp học. Cô ta thực sự không thể chịu đựng nổi ánh mắt chế giễu của các bạn cùng lớp. Sau này không được gọi là Mạnh 18 nữa, phải gọi là Mạnh 11 rồi. Diệp Linh Thần, có phải cô đang rất đắc ý không? Tại sao tôi lại không được đắc ý chứ? Tôi đâu có thi được 11 điểm. Cô đừng đắc ý quá sớm. Tổng điểm 3 môn của cô cộng lại còn không cao bằng một môn của tôi. Cái đầu óc ngu ngốc như vậy, chi bằng hãy suy nghĩ kỹ xem nên học hành thế nào đi. Biết đâu nỗ lực một chút, lần sau có thể thi được 20 điểm đấy. Cố lên nhé Mạnh 11. Hãy cố gắng lần sau trở thành Mạnh 20 nhé. Cô cứ đợi đấy cho tôi. Bác của Thẩm Yến Lâm là lãnh đạo lớn ở thành phố đấy. Sẽ sớm tra ra được ai là người đã gọi điện tung tin đồn thôi. Tôi sẽ đợi, để xem cô thu dọn tàn cục này thế nào. Thẩm Yến Lâm ở bên cạnh đặt quyển sách xuống, lạnh lùng nhìn chằm chằm Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm nhìn thấy vẻ mặt này của anh ta, trong lòng càng thêm hoảng loạn, quay đầu bỏ đi luôn. Tiểu Hàm về rồi à? Hôm nay có kết quả thi rồi phải không? Thi cử thế nào rồi? Cũng tạm ạ. Môn hóa chỉ được 11 điểm. Thế này mà gọi là cũng tạm à? 3 môn toán, lý, hóa cộng lại còn chưa tới 100 điểm. 11 điểm sao Tiểu Hàm? Có thật không con? Con chăm chỉ học hành như thế, sao có thể chỉ được 11 điểm chứ? Chắc chắn là giáo viên chấm sai bài rồi. Đi, chúng ta đi tìm giáo viên chấm lại. Cô ơi! Mạnh Tuyết Vân không thể tin nổi nhìn Mạnh Tử Hàm. Cuối cùng cũng đã hiểu ra, đều tại cô làm phiền Tiểu Hàm ôn tập. Mau lấy tiền ra đây. Tôi phải cho con bé đi học thêm, dù có phải bán hết gia sản cũng phải nuôi nó ăn học. Phát điên cái gì thế? Nó căn bản không phải là hạt giống để đi học. Học thêm bao nhiêu cũng chỉ lãng phí tiền bạc thôi. Kỳ thi đại học sắp tới nơi rồi, lấy được bằng tốt nghiệp cấp 3 là có thể sắp xếp việc làm trong nhà máy rồi. Không được, có gì mà không được chứ? Chu cấp đến năm 18 tuổi đã là tận tình tận nghĩa rồi. Nếu thực sự phải tốn số tiền lớn để học thêm thì Tiểu Nam, Tiểu Bắc phải làm sao? Tiền lương của tôi sẽ không chia cho cô thêm đồng nào nữa đâu. Trong lòng Diệp Chính Hoa đang rất phiền não. Phó chủ nhiệm nhân chuyện nhà họ Diệp mà chạy vậy khắp nơi muốn kéo ông ta xuống đài. Đến cả phó xưởng trưởng Lâm cũng lạnh nhạt với ông ta rồi. Nhỡ đâu không trúng cử chức chủ nhiệm, tiền lương sẽ hụt đi một khoản lớn, làm sao đủ nuôi 3 đứa trẻ chứ? Nếu hai người họ cứ yên ổn, đừng gây chuyện, đừng đuổi Linh Thần đi, thì đâu đến mức như thế này. Diệp Chính Hoa nghĩ đến đây, cơn giận lại bùng lên dữ dội. Ông ta mắng Mạnh Tuyết Vân và Mạnh Tử Hàm một trận tơi bời. Mạnh Tử Hàm nghe Diệp Chính Hoa hết câu này chê quá ngốc, lại đến câu kia chê không phải là đứa có tố chất. Ngẩng đầu lên lại thấy cặp song sinh nhà họ Diệp đang nhìn mình với ánh mắt khinh bỉ, ghét bỏ, không chịu đựng nổi nữa liền khóc lóc chạy về phòng. Vài ngày sau, Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm
đã chặn Mạnh Tử Hàm và Cố Nhất Phi lại ở ngay hành lang. Các người lại muốn làm gì nữa đây? Mạnh Tử Hàm, cô giải thích xem nào. Tại sao cô lại gọi điện cho bố của Thẩm Ngạn Lâm? Để vu khống chúng tôi. Chỉ cần mình không thừa nhận thì họ sẽ không tra ra được đâu. Tôi không biết các người đang nói gì cả. Chị à, em biết chị có chút hiểu lầm với em. Nhưng chuyện này thực sự không phải do em làm đâu. Chúng tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Cuộc điện thoại đó được gọi từ bốt điện thoại công cộng bên ngoài khu ký túc xá, đúng không? Tối hôm đó, có người đã nhìn thấy Mạnh Tử Hàm gọi điện ở đó. Không phải tôi không có. Tối hôm đó tôi hoàn toàn không hề ra ngoài. Làm sao có thể là tôi gọi điện được chứ? Cậu nói có người nhìn thấy cô ấy gọi điện. Vậy cậu nói xem người đó tên là gì? Lời của người đó có đáng tin không? Có khi nào là nhìn nhầm không hả? Trưa hôm đó, cô ở trong văn phòng vu khống chúng tôi ăn trộm đề thi. Tối đó cuộc điện thoại đã được gọi đi. Chuyện trộm đề thi ngoài cậu ra không ai biết cả. Trộm đề thi? Trộm đề thi gì cơ? Không phải tôi không biết gì hết. Chỉ dựa vào những thứ này mà các người muốn đổ oan cho tôi sao? Tôi không phục, tôi không sai. Tiểu Hàm không phải hạng người đó. Con bé tuyệt đối không làm chuyện như vậy. Thành thật sẽ được khoan hồng, chống đối sẽ bị nghiêm trị. Nếu cậu vẫn không chịu thừa nhận, tôi sẽ mời bác cả của mình đến để nhận diện giọng nói của cậu. Bác ấy trước đây là lính trinh sát, tai thính lắm đấy. Bây giờ cậu thừa nhận thì cùng lắm chỉ là trò đùa dai. Đợi đến khi bác ấy tới, cậu sẽ không còn đường lui đâu. Mạnh Tử Hàm hoàn toàn sững sờ, sắc mặt trắng bệch như tờ giấy, cơ thể cũng bắt đầu run rẩy không kiểm soát. Bác cả nhà họ Thẩm muốn đến nhận diện giọng của mình sao? Ngộ nhỡ thật sự bị nhận ra thì phải làm sao? Em làm vậy là vì tốt cho anh thôi. Diệp Linh Thần bản tính không đoan chính, anh ở bên cạnh chị ta lâu sẽ bị ảnh hưởng đấy. Mạnh Tử Hàm, cậu thật sự đã làm chuyện này sao? Tại sao cậu lại nói dối không chịu thừa nhận? Không phải tôi không có. Tôi không có ý xấu. Tôi sợ Thẩm Ngạn Lâm phạm sai lầm, tôi mới phải làm như vậy. Sự thật thế nào cậu và tôi đều rõ. Hôm nay nếu cậu không đưa ra được bằng chứng tôi trộm đề thi thì chuyện này chưa xong đâu. Mạnh Tử Hàm đang định phản bác, đột nhiên nghĩ đến việc phải nhờ anh ấy phụ đạo cho mình, lập tức hạ giọng khẩn khoản cầu xin. Chị Cao, em hiểu lầm rồi. Em không có ý xấu, em xin lỗi. Sau này sẽ không thế nữa. Xin lỗi, em thật sự chỉ muốn tốt cho mọi người thôi. Nói nghe nhẹ nhàng nhỉ. Chị đã bỏ lại cả dự án nghiên cứu để chạy về đây, tổn thất lớn biết bao nhiêu. Trừ khi cậu xin lỗi và viết bản kiểm điểm trước cả lớp. Nếu không chuyện này chưa xong đâu. Tôi không muốn. Các người cũng nên biết chừng mực thôi chứ. Mạnh Tử Hàm đã xin lỗi rồi, tại sao còn cứ nắm chặt không buông thế? Cố Nhất Phi, tại sao cậu lại bảo vệ cô ta như vậy? Cậu rốt cuộc có phân biệt được đúng sai không hả? Cậu ấy thật không hiểu nổi tại sao mình lại mù quáng đến mức này, lại đi thích một người tự phụ như cô ta. Đúng là một kẻ ngu ngốc mù quáng. Tớ hiểu Tiểu Hàm, cậu ấy không phải hạng người đó. Chuyện lần này chắc chắn là hiểu lầm thôi. Mạnh Tử Hàm, tôi cho cô hai lựa chọn. Thứ nhất, xin lỗi tôi và Diệp Linh Thần trước mặt cả lớp. Thứ hai, để bác tôi đến trường nhận diện cô. Nếu đúng là cô, chúng ta sẽ đến đồn cảnh sát. Trước giờ học chiều nay nếu không trả lời, tôi sẽ trực tiếp liên lạc với bác tôi. Mạnh Tử Hàm nghe xong mà lòng run rẩy không thôi. Điều kiện khắc nghiệt như vậy, bảo cô ta phải chọn thế nào đây? Đều là lỗi của Diệp Linh Thần. Nếu không phải tại Diệp Linh Thần, sao mình có thể rơi vào bước đường này? Tại sao Diệp Linh Thần lại từ dưới quê trở về chứ? Cố Nhất Phi quay đầu định an ủi cô ta, nhưng lại thấy gương mặt cô ta vặn vẹo, ánh mắt tràn đầy hận thù, khiến cô không khỏi sững sờ. Đây có còn là một Mạnh Tử Hàm dịu dàng, thổ tình đạt lý nữa không? Chẳng lẽ cô ta bấy lâu nay đều là giả vờ sao? Tiểu Hàm, tại sao cậu lại như vậy? Bấm vào chương trình nhỏ ở góc dưới bên trái video game trên trang chủ để có thể xem trước nội dung của các tập tiếp theo. Kết quả bài kiểm tra nhỏ lần đầu tiên đã được công bố. Tôi đứng thứ 2 cả lớp. Môn toán còn đạt điểm tuyệt đối. Tại sao em họ chỉ được 303 điểm? Đứng thứ 2 từ dưới đếm lên. Thậm chí môn hóa chỉ có 11 điểm. Mấy ngày sau, tôi cùng người bạn cùng bàn độc miệng chặn đường em họ Mạnh Tử Hàm ở hành lang, yêu cầu cô ta xin lỗi vì chuyện vu khống. Cố Nhất Phi nhìn bộ dạng ngụy biện của cô ta, hoàn toàn bị chấn động. Nhất Phi, tớ làm vậy là vì muốn tốt cho chị họ và Thẩm Yến thôi. Tớ muốn họ quay đầu là bờ mà. Người khác không tin tớ, nhưng cậu nhất định sẽ tin tớ, đúng không? Tại sao cậu lại chắc chắn Diệp Linh Thần muốn trộm đề thi? Là cô ấy nói với cậu à? Sao chứ, em hiểu chị họ mà. Chị ấy chính là hạng người như vậy. Cậu và chị họ của cậu còn chưa gặp nhau được mấy lần, sao có thể hiểu rõ chị ấy được? Nếu lần trước chị ấy thực sự gian lận, vậy tại sao lần này vẫn có thể thi tốt như thế? Mạnh Tử Hàm ngây người, nhìn Cố Nhất Phi với vẻ không thể tin nổi. Nhất Phi, ngay cả cậu cũng không tin mình nữa sao? Chúng ta cùng nhau lớn lên, mình là người thế nào cậu còn không biết sao? Mình có đang nghi ngờ cậu sao? Cậu phản ứng dữ dội như vậy, có phải đang chột dạ không? Mặt Mạnh Tử Hàm đỏ bừng lên, lại bắt đầu rơi nước mắt. Cố Nhất Phi lần đầu cảm thấy mất kiên nhẫn.
Cứ mỗi khi không còn gì để nói là lại khóc. Cô ấy thở dài, quay người rời đi. Mạnh Tử Hàm đuổi theo gọi mấy tiếng. Cố Nhất Phi không thèm ngoảnh đầu lại. Cuối cùng Mạnh Tử Hàm vẫn chọn xin lỗi Thẩm Ngạn Lâm và Diệp Linh Thần. Sau giờ học buổi chiều, Mạnh Tử Hàm dưới sự chứng kiến của cả lớp và thầy Mã bắt đầu xin lỗi Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm. Xin lỗi, mình đã quá lo lắng cho Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm, sợ họ lầm đường lạc lối nên đã dùng sai phương pháp gây ra rắc rối. Mình hứa sau này có bằng chứng xác thực mới hành động. Lời xin lỗi này có ẩn ý, cô ta chỉ là sai phương pháp, chứ không phải vu khống họ trộm đề thi. Chỉ cần đối phương chấp nhận thì coi như thừa nhận những gì cô ta nói trước đó đều là thật. Diệp Linh Thần suýt chút nữa thì cười lạnh thành tiếng. Đứa trẻ này thật thà quá mà. Như vậy không được, em phải biết linh hoạt một chút. Nếu em đã thành tâm xin lỗi rồi, tin rằng Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm cũng sẵn lòng tha thứ cho em. Thôi được rồi, xuống đi. Sau này đừng phạm sai lầm như vậy nữa. Vâng thưa thầy Mã, em biết rồi ạ. Em sẽ chú ý ạ. Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm chắc vẫn chưa nhận ra vấn đề đâu nhỉ. Thưa thầy Mã, em không đồng ý. Cái gì? Em không đồng ý cái gì? Em không muốn tha thứ cho cô ta, không chấp nhận lời xin lỗi của cô ta. Cái gì mà dùng sai phương pháp? Đây rõ ràng là một kiểu bôi nhọ biến tướng đối với em. Em Diệp Linh Thần, em Mạnh Tử Hàm đã xin lỗi theo đúng yêu cầu của em rồi. Sao em cứ nắm mãi không buông vậy? Giữa các bạn học cần phải đoàn kết yêu thương, bao dung lẫn nhau. Em chẳng cảm thấy chút thành ý nào của cô ta cả. Cô ta cảm thấy bản thân sai ở phương pháp không đúng, chứ hoàn toàn không cảm thấy việc vu khống em và Thẩm Ngạn Lâm là sai. Vẫn cứ cho rằng em và Phùng Lâm Tiểu Quyên là hạng người không ra gì. Theo ý trong lời nói của cô ta thì lần sau sẽ đổi phương pháp khác để vu khống tụi em. Nếu cô ta không nói rõ sự thật, em không thể tha thứ. Không ngờ tính toán của mình lại bị cái đứa ngu ngốc như Diệp Linh Thần nhìn thấu. Xin lỗi. Mình không có ý đó. Mình xin lỗi lại. Chuyện này là mình sai. Mình không nên vu khống bạn Thẩm Ngạn Lâm và Diệp Linh Thần. Mình nhất định sẽ thành tâm hối lỗi. Biết sai mà sửa là điều đáng quý nhất. Thầy tin rằng Mạnh Tử Hàm đã nhận ra lỗi lầm của mình rồi. Thôi đi thầy Mã, em có ý kiến đấy. Em lại làm sao nữa? Lần này tình tiết nghiêm trọng, ảnh hưởng đến danh dự và gia đình của em. Chỉ xin lỗi thôi thì nhẹ quá. Nếu không sau này ai cũng có thể ăn nói hàm hồ, rồi chỉ cần xin lỗi một câu là xong. Đúng vậy thưa thầy, Mạnh Tử Hàm đã nói tụi em là hạng người không ra gì, không lo học hành. Xin lỗi như vậy thì hời hợt quá. Hôm nay Mạnh Tử Hàm bịa đặt về chúng em, ai mà biết được ngày mai cô ta lại bịa đặt về ai nữa. Chẳng lẽ cứ xin lỗi là người khác phải tha thứ cho cô ta sao? Các bạn học đều đồng thanh tán thành. Ai mà muốn tự dưng bị bôi nhọ danh dự chứ? Ồn ào cái gì? Phạt đứng và dọn dẹp vệ sinh thêm một tuần nữa. Hy vọng mọi người hãy lấy đó làm gương. Mạnh Tử Hàm nghiến răng kèn kẹt đến mức sắp vỡ cả răng hàm, chỉ có thể cúi đầu vâng lời ông ta, đi xuống cuối lớp dán bàn kiểm điểm. Dưới vô vàn ánh mắt soi mói, Diệp Linh Thần không hề nghĩ rằng cô ta thực sự đã nhận ra lỗi lầm. Em là vẫn còn đang mưu tính gì đó, nhưng mà không sao. Với chút chỉ số thông minh đó của Mạnh Tử Hàm thì chẳng thể gây ra sóng gió gì đâu. Vừa về đến nhà, Mạnh Tử Hàm bắt đầu suy tính cho tương lai. Thành tích của mình chắc chắn không đậu nổi đại học. Suất sinh viên cử tuyển của nhà máy, cái suất đó có thể giúp mình vào đại học. Chỉ cần lấy được suất đó là mình có thể yên tâm học tập. Đạt được số điểm yêu cầu dành cho sinh viên cử tuyển chắc chắn không thành vấn đề. Nhưng bây giờ Diệp Chính Hoa không thể giúp cô ta giành lấy suất đó nữa. Chỉ có thể dựa vào chính mình. Suy đi tính lại, cô ta nghĩ đến Cố Nhất Phi. Bố của cậu ấy là phó giám đốc nhà máy, chỉ cần nói một tiếng chắc chắn sẽ lấy được suất thôi. Nhưng kể từ lần trước, Cố Nhất Phi cứ luôn lảng tránh cô ta. Nếu đã không thể nói chuyện với Cố Nhất Phi ở trường thì cứ đến tận nhà mà tìm. Chẳng lẽ mình đã tìm đến tận cửa rồi mà Cố Nhất Phi còn trốn không gặp sao? Ăn tối xong, Mạnh Tử Hàm liền đi đến nhà họ Cố. Người ra mở cửa là mẹ Cố. Thấy Mạnh Tử Hàm, nụ cười trên mặt mẹ Cố bỗng cứng đờ. Bà không thích Mạnh Tử Hàm vì cảm thấy cô bé này tâm cơ quá nặng. Tiểu Hàm, có chuyện gì sao? Dì ơi, Nhất Phi có nhà không ạ? Cháu tìm cậu ấy để hỏi bài. Cháu có thể vào trong không ạ? Được, vào đi. Nhất Phi, bạn cùng lớp của con đến tìm này. Ai đến thế à? Là mình đây. Cố Nhất Phi không ngờ Mạnh Tử Hàm lại đến, lập tức cảm thấy có chút gượng gạo. Sao cậu lại đến đây? Nhất Phi, có một câu hỏi mà mình nghĩ mãi không ra. Anh có thể dạy em không? Em đi theo anh đi. Vào trong phòng, Mạnh Tử Hàm lấy ra đề toán đã chuẩn bị từ sớm. Cố Nhất Phi nhìn vào liền sững người. Dạng toán như thế này
Anh đã giảng cho Mạnh Tử Hàm vô số lần rồi. Không hiểu vì sao, Cổ Nhất Phi đột nhiên nghĩ đến Diệp Linh Thần. Cùng là con cái nhà họ Diệp. Diệp Linh Thần ở dưới quê mà vẫn có thể đạt điểm tối đa môn toán. Anh Nhất Phi, Cổ Nhất Phi hoàn hồn lại, rồi bắt đầu giảng giải lại lần nữa. Nhưng anh giảng bài chỉ nói cách làm, chứ không giải thích tại sao. Mạnh Tử Hàm thì đầu óc môn tự nhiên hoàn toàn không thông, nghe xong vẫn là vẻ mặt mịt mờ. Có thật là em đã dồn tâm trí vào việc học không? Hay là giống như Diệp Linh Thần nói, mỗi ngày đều nghĩ cách hại người, nên không có thời gian học tập? Mạnh Tử Hàm ngẩn người. Đây là lần đầu Nhất Phi nói với cô những lời nặng nề như vậy. Viền mắt cô đỏ hoe ngay lập tức. Anh Nhất Phi, đến cả anh cũng nghĩ về em như vậy sao? Chuyện trước kia là em sai rồi, nhưng vì em quá sợ hãi, Diệp Linh Thần nói chị ấy là con gái nhà họ Diệp nên muốn đuổi em đi. Em không có cha mẹ, rời khỏi nhà họ Diệp là em không còn nơi nào để đi nữa. Em muốn được đi học, muốn được vào đại học. Em ở nhà họ Diệp suốt 18 năm, hưởng thụ cuộc đời của Diệp Linh Thần. Cô ấy hận em chẳng lẽ không đúng sao? Em hưởng thụ cuộc đời của Diệp Linh Thần ư? Em hưởng thụ cái gì chứ? Rõ ràng là nhà họ Diệp nợ em. Năm đó chính Mạnh Tuyết Vân đã hứa với ba em là sẽ đối xử tốt với em nếu nhà họ Diệp không làm được. Thì tại sao còn hứa? Anh Nhất Phi, mọi chuyện không phải như vậy đâu. Diệp Linh Thần ở dưới quê có bà nội cưng chiều nên không hề cô đơn. Người cô đơn là em, luôn phải sống nhờ vả, lo sợ nơm nớp. May mà có anh ở bên, vậy mà giờ đến cả anh cũng hiểu lầm em. Em thật sự không biết phải làm sao nữa. Cô chú thì ghét bỏ em, các em trai thì khinh thường em. Nếu ngay cả anh cũng vậy thì em thà chết đi còn hơn. Mạnh Tử Hàm càng nói càng đau lòng, lấy tay che mặt rồi khóc nức nở. Cổ Nhất Phi nghe những lời cô ta nói, luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Nhưng thấy Mạnh Tử Hàm khóc nên cũng chẳng mang được nữa. Tử Hàm, đừng khóc nữa. Không phải anh không quan tâm em, anh chỉ cảm thấy em đã lừa dối anh, nên mới có chút tức giận. Em không có lừa anh mà. Từ nhỏ đến lớn em chưa từng lừa anh điều gì. Em yên tâm, sau này anh sẽ không bỏ mặc em đâu. Anh sẽ mãi là người bạn tốt, ở bên cạnh em. Thật sao? Thật sao? Anh Nhất Phi, có câu này của anh là em yên tâm rồi. Sau này em nhất định sẽ không xen vào chuyện của người khác nữa, chỉ chuyên tâm học hành thôi. Cổ Nhất Phi đã mủi lòng, nhưng trong lòng cứ thấy có gì đó sai sai. Anh Nhất Phi, với thành tích này của em thì đại học chắc không có hy vọng rồi. Em nghe nói trong nhà máy có suất cử tuyển. Anh có thể nhờ bố anh hỏi giúp em một tiếng được không? Nếu như được, đây chính là cơ hội thay đổi cả cuộc đời em. Cái đầu đang hơi mơ màng của Cố Nhất Phi ngay lập tức bị câu nói này làm cho tỉnh táo lại. Đây không phải chỉ là hỏi qua loa là xong, mà cần bố phải nhờ vào quan hệ, nợ ân tình. Chưa kể đến, Mạnh Tử Hàm không hẳn là con em trong nhà máy thép đúng nghĩa. Suất này vốn dĩ đã rất được săn đón, khó tránh khỏi việc có người đem ra bàn tán. Đến lúc đó bố anh có thể bị ảnh hưởng. Chuyện này anh cũng không dám hứa chắc, để lát nữa anh hỏi bố anh xem sao, xem ông ấy nói thế nào. Mạnh Tử Hàm nghe Cố Nhất Phi nói vậy thì lập tức thấy yên tâm hẳn. Dựa trên mức độ cưng chiều của giám đốc nhà máy dành cho Cố Nhất Phi, chỉ cần Cố Nhất Phi mở lời chắc chắn sẽ giúp lo liệu xong xuôi. Cô ta dường như đã thấy bản thân đã là một sinh viên cử tuyển, đang ngồi trong giảng đường đại học rồi, công việc coi như tạm ổn. Mạnh Tử Hàm cũng không muốn lãng phí thêm thời gian ở nhà họ Cố, lại hỏi thêm vài câu đơn giản rồi về, liền đứng dậy cáo từ. Anh Lệ Phi, thời gian cũng không còn sớm nữa, em đi trước đây. Mai gặp lại ở trường. Hẹn mai gặp lại. Không lâu sau khi Mạnh Tử Hàm rời đi, cha họ Cố mới tan làm về nhà. Xưởng sản xuất gặp vấn đề kỹ thuật, ông ấy đã cùng công nhân xử lý đến tận bây giờ. Sao thế, thi cử không tốt à? Sao lại có bộ dạng này, bố? Trong xưởng có phải có suất cử tuyển không? Có, nhưng suất đó rất hiếm, thường là dành cho ai có thành tích không tốt, mới dùng cách này để được gửi vào đại học học tập. Thành tích của con tốt, chắc là không dùng tới đâu. Sao vậy, việc học có vấn đề gì à? Con đừng áp lực quá. Với thành tích của con, thi vào một trường đại học tốt là không thành vấn đề. Hay là gọi anh cả con về để phụ đạo thêm bài vở cho con. Không phải con, là Tiểu Hàm, Tiểu Hàm. Tôi nghe cô em họ Trà Xanh đưa ra lời xin lỗi đầy ẩn ý nhằm đổ tội trước cả lớp, lập tức từ chối tại chỗ. Giáo viên chủ nhiệm bảo tôi hẹp hòi, kết quả là người bạn cùng bàn động mồm cũng đứng dậy từ chối tha thứ. Tôi biết thừa Mạnh Tử Hàm sẽ không bỏ qua. Quả nhiên là như vậy. Nó quay đầu liền đi diễn vẻ đáng thương trước mặt Thanh Mai Trúc Mã, chỉ để kiếm một suất sinh viên cử tuyển của nhà máy thép để vào đại học. Cha mẹ vừa nghe đến cái tên này, vẻ mặt liền trầm xuống. Mạnh Tử Hàm này của đúng là không có việc gì thì không tìm đến cửa, chẳng trách cứ lải nhải tìm đến tận nhà. Hóa ra là muốn chuyện này. Không phải gia đình không muốn giúp, chỉ là thân phận của nó rất khó xử. Để cha con đi lo liệu, là danh không chính ngôn không thuận. Dượng ruột của nó là phó chủ nhiệm phân xưởng, muốn xin suất cử tuyển thì có thể tự mình đến. Bây giờ vẫn còn thời gian trước kỳ thi đại học,
Con nên khuyên nó học hành cho tử tế. Nếu thực sự không được thì tính sau. Đừng mới bắt đầu đã muốn đi đường tắt. Cố Nhất Phi vốn dĩ cũng chỉ hứa giúp Mạnh Tử Hàm hỏi thăm thử. Thấy cha mẹ không đồng ý, cũng không nói thêm gì nữa, chỉ gật đầu một cái. Thoát cái đã đến ngày thi tốt nghiệp. Mạnh Tử Hàm kể từ khi quyết tâm đi theo con đường cử tuyển, cũng thu lại những mưu tính nhỏ nhặt kia, tập trung tâm trí vào việc học. Những môn thế mạnh ban đầu là ngữ văn, tiếng Anh và sinh học dần tìm lại được cảm giác. Toán và vật lý duy trì ở mức cũ. Ngay cả môn hóa đau đầu nhất sau khi học vẹt cũng dường như đã hiểu ra được đôi chút. Khi có kết quả, môn hóa lại đột nhiên đạt điểm trung bình, tổng điểm tăng thêm 2 hạng, không còn đứng bét lớp nữa. Tử Hàm, thời gian qua em tiến bộ rất nhiều. Thi tốt nghiệp làm bài khá lắm. Cứ đà này mà tiến tới, kỳ thi đại học chắc chắn cũng sẽ đạt kết quả tốt. Em tuyệt đối đừng để những chuyện khác làm sao nhãng. Tương lai của bản thân là quan trọng nhất. Vâng, em nhất định sẽ cố gắng. Tôi tin tưởng em là một đứa trẻ thông minh. Chỉ cần nỗ lực thì nhất định sẽ thành công. Sau khi kỳ thi kết thúc, tiếp ngay sau đó chính là việc điền nguyện vọng. Tối hôm nay, Diệp Lâm, Trần Chính cùng Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên đang ăn tối tại nhà. Tiếng chuông điện thoại đặt trên bàn vang lên. Tiểu Trần, anh đã giúp em thu thập một số thông tin về các trường đại học ở phương Bắc. Xem khi nào em tiện, anh sẽ mang qua cho em tham khảo. Cảm ơn Linh Thần, không ngờ những lời nói lúc chia tay với Cố Cảnh Nhiên lần trước, anh ấy vậy mà lại ghi nhớ trong lòng, còn âm thầm giúp mình thu thập tài liệu. Trong lòng bỗng thấy ấm áp. Cảm ơn anh Cố. Đợi em thi đậu đại học rồi, nhất định sẽ mời anh một bữa thật lớn. Được rồi, chúng ta hẹn thời gian đi. Anh mang tài liệu qua cho em, sẵn tiện giới thiệu cho em một chút. Chủ nhật tại quán trà Di Viên, anh mời em uống đồ lạnh. Hai người hẹn xong thời gian gặp mặt, Diệp Linh Thần liền bước chân nhẹ nhàng quay về phòng. 2 giờ chiều chủ nhật, Diệp Linh Thần đã tới cửa quán đồ lạnh Di Viên. Vừa nhìn đã thấy Cố Cảnh Nhiên đã đứng ở đó rồi. Tiểu Trần, Diệp Linh Thần vội vã rảo bước chạy qua đó. Trong lòng có chút vui sướng. Sắc mặt tốt quá nhỉ. Hi hi, dạo này chế độ ăn uống hơi tốt một chút. Đi thôi, vào trong rồi nói, ngoài trời nóng lắm. Hai vị dùng gì à? Cho tôi một phần đá bao. Anh Cố, anh uống gì? Cho tôi trà hoa cúc đi, tôi không thích uống đồ ngọt. Diệp Linh Thần gọi trà hoa cúc, sảng khoái thanh toán tiền. Lần này để em mời. Đợi thi đại học xong, em sẽ mời anh một bữa thật lớn nữa nhé. Anh sẽ đợi, trước tiên chúc em ra quân thuận lợi. Mã đáo thành công, cảm ơn anh. Đây là các trường đại học mà bạn học của anh ở phương Bắc giới thiệu. Anh đã tra cứu trên mạng rồi. Có vài trường đặc biệt phù hợp với em. Sau khi tốt nghiệp tìm việc cũng khá dễ dàng. Mê mơn, anh có muốn nếm thử không? Cố Cảnh Nhiên do dự giây lát, cuối cùng cũng cầm một chiếc thìa nhỏ khác trên bát đá, xúc một miếng nếm thử. Thế nào, có ngon không? Em thấy còn ngon hơn cả kem nữa. Không tệ, có muốn gọi cho anh một phần không? Không cần đâu, tôi vẫn thấy trà hoa cúc hợp với mình hơn. Nếu em nhất định muốn đi phương Bắc, khoa tài chính Đại học Kinh Sư là lựa chọn tốt nhất. Có điều vật giá ở Kinh Sư rất cao, cạnh tranh lớn, mùa đông lại đặc biệt lạnh. Người miền Nam có lẽ sẽ không thích nghi được. Không vấn đề gì, môi trường gian khổ ở dưới quê em còn thích nghi được mà. Thật ra nếu em muốn cách xa nhà họ Diệp, không nhất định phải đi phương Bắc. Ví dụ như Đại học Hải Thành và Đại học Tân Thành đều là những trường đại học nổi tiếng cả nước. Khoa tài chính cũng rất có danh tiếng. Hai thành phố này phát triển nhanh, nhiều cơ hội, nhân tài ngành tài chính đang rất thiếu. Sau khi tốt nghiệp tìm việc cũng dễ, khí hậu cũng tốt hơn phương Bắc. Khoảng cách đến Giang Thành cũng tương đương với Kinh Sư. Hơn nữa còn cởi mở và bao dung hơn. Diệp Linh Thần bừng tỉnh đại ngộ. Trước đây em đã suy nghĩ quá hạn hẹp rồi, chỉ nhìn chằm chằm vào phương Bắc. Thật ra phương Nam cũng có những thành phố xa xôi. Cảm ơn anh Cố. Một câu nói của anh đã làm em thức tỉnh. Không có gì, anh cũng hy vọng em có thêm nhiều lựa chọn. Sau khi bàn bạc, cả hai quyết định nguyện vọng 1 là khoa tài chính Đại học thành phố Thiên Tân, nguyện vọng 2 và 3 điền Đại học Hải Thành và khoa tài chính Đại học Tân Thành. Anh Cố, cảm ơn anh nhiều lắm. Anh thực sự đã ở thời điểm then chốt của cuộc đời em, giúp đỡ em rất nhiều. Đừng khách sáo, chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Sau này có gì không hiểu cứ việc đến hỏi anh. Sắp tới em phải nỗ lực lên nhé, cố gắng đạt thành tích tốt, rồi mời anh ăn một bữa thật thịnh soạn. Không vấn đề gì, bảo đảm sẽ mời anh một bữa linh đình. Sau khi đăng ký nguyện vọng xong, Diệp Linh Thần đã trút bỏ được một gánh nặng lớn trong lòng. Cô tập trung vào việc học hơn. Mạnh Tử Hàm cũng đã điền xong nguyện vọng.
Khác với Diệp Linh Thần, cô ta toàn chọn các trường ở thành phố Giang Thành và đại học ở các thành phố lân cận. Cô ta đâu có ngốc, không chịu hưởng những ngày tháng yên ổn trước mắt, mà lại ra ngoài để phải thích nghi và vật lộn lại từ đầu. Hơn nữa, việc cô ta điền nguyện vọng chỉ là làm cho có lệ. Kế hoạch đào tạo cử tuyển tại chỗ đã được ký kết với Đại học Giang Thành. Sau khi tốt nghiệp sẽ trực tiếp về làm việc tại phòng tự động hóa của nhà máy thép. Đó là một đơn vị nghiên cứu khoa học đấy. Trường đại học mà Diệp Linh Thần nỗ lực thi đậu, liệu có được đãi ngộ tốt như thế này không? Tiểu Hàm, con có biết chị họ còn điền nguyện vọng vào đâu không? Chị ấy toàn điền những nơi cực kỳ xa thành phố chúng ta. Nguyện vọng 1 là Đại học Kinh Thành, thứ 2 là Đại học Hải Thành, thứ 3 là Đại học Tân Thành. Sao nó lại điền xa thế? Nó muốn làm cái gì chứ? Con không biết, chắc là cảm thấy nhà mình quá nhỏ bé, không chứa nổi một vị Phật lớn như chị ấy chăng? Cái con nhỏ này thật là khó khăn là mới nuôi nó khôn lớn, sắp đến lúc được hái của ngọt rồi. Vậy mà nó lại chạy đi xa thế. Ba hầm hừ hừ cái gì thế? Ai lại làm bà giận nữa rồi? Chẳng phải là cô con gái ngoan của ông sao? Nguyện vọng toàn điền ở nơi xa tận chân trời. Đây là muốn vạch rõ ranh giới với chúng ta đây mà. Tôi đã nói với ông từ sớm rồi, ông có đối xử tốt với nó thế nào cũng vô ích thôi. Nó muốn đi thì cứ để nó đi đi. Dựa vào cái gì chứ? Nếu nó đi thật thì sau này tiền nó kiếm được làm gì còn phần của chúng ta nữa. Không được, nhất định phải ngăn nó lại. Chúng ta phải nghĩ cách khiến nó phải thay đổi ý định. Diệp Chính Hòa suy nghĩ một lát, thấy cũng có lý. Cái con nhỏ này lòng dạ sắt đá, không khéo lại làm nên chuyện lớn. Với cái tính khí thối tha của nó, ông bảo nó sửa nguyện vọng, chắc chắn nó sẽ không chịu sửa đâu. Tìm giáo viên chủ nhiệm của nó đi, biết đâu lại có cách đây. Đúng rồi, thầy Mã vốn rất trướng mắt với Diệp Linh Thần. Nếu tôi đi tìm thầy ấy giúp đỡ, chắc chắn thầy ấy sẽ giúp thôi. Buổi trưa hôm sau vừa mới vào học, Mạnh Tuyết Vân đã đến trường. Vào văn phòng tìm gặp thầy Mã. Phụ huynh của Từ Hàm, hôm nay chị đến có việc gì không? Thầy Mã, không giấu gì thầy. Thật sự là có chút việc ạ. Mạnh Tuyết Vân vừa nói, vừa quan sát sắc mặt của thầy Mã, cân nhắc xem nên mở lời thế nào. Có phải là vì Từ Hàm không? Chị yên tâm, gần đây em ấy thể hiện rất tốt. Cứ đà này, khi đi thi phát huy tốt thì đỗ vào cao đẳng chắc không vấn đề gì. Mạnh Từ Hàm nhà bà ta làm sao mà đi học cao đẳng được? Tất nhiên phải là đại học chính quy rồi, mà còn phải là Đại học Giang Thành nữa. Mạnh Từ Hàm đã nói với bà ta rồi, bố của Cố Nhất Phi đã giúp con bé lấy được một suất cử tuyển rồi. Tất nhiên chuyện này không thể nói cho thầy Mã biết. Thầy Mã, hôm nay tôi đến không phải vì Tiểu Hàm, mà là vì con gái tôi, Diệp Linh Thần. Vì Diệp Linh Thần sao? Hesi, thầy không biết đâu. Đứa trẻ này từ nhỏ đã bướng bỉnh. Là người mẹ như tôi thật sự là lo nát cả lòng. Nhưng tôi nghe Tiểu Hàm nói, nguyện vọng của Linh Thần toàn điền các trường ở nơi khác. Nếu thật sự đỗ rồi, một năm mới về được 2 lần, mối quan hệ khó khăn là mới dịu bớt, có khi lại trở nên căng thẳng. Thầy xem, con bé là con gái, mới có 18 tuổi, chạy đến nơi xa xôi như thế thật không an toàn. Làm cha mẹ như chúng tôi sao mà yên tâm cho được. Cứ nghĩ đến chuyện này là tôi lại khó chịu vô cùng. Đại học Giang Thành cũng đâu có tệ, lại còn ở gần nhà. Sao con bé lại không chịu đăng ký vào Đại học Giang Thành chứ? Thầy Mã nghe xong trong lòng cũng thấy không thoải mái. Thầy cũng không tán thành việc Diệp Linh Thần đăng ký vào Đại học Kinh Thành. Với thành tích của Diệp Linh Thần, đỗ vào khoa tài chính Đại học Giang Thành không thành vấn đề. Khoa tài chính vốn nổi tiếng là khó đỗ. Mấy năm qua, cả khối lớp cuối cấp trường mình mới chỉ có 2 học sinh đỗ vào. Mẹ của Diệp Linh Thần à, những điều cô nói tôi đều hiểu cả. Đứa trẻ này thông minh thì có thông minh thật, nhưng lại quá bướng bỉnh. Tôi cũng đã khuyên nhủ con bé, nhưng nó không chịu nghe. Ôi, cô Mã, cô cũng là người làm mẹ, chắc hẳn có thể hiểu được tâm trạng của tôi. Chẳng lẽ mẹ con tôi thật sự phải xa cách nhau cả đời sao? Tôi có thể hiểu được Diệp Linh Thần hiện giờ tuổi còn nhỏ, chưa thể hiểu hết nỗi khổ tâm của cha mẹ. Đợi sau này khi con bé làm mẹ, có con của riêng mình, chắc chắn sẽ hiểu được thôi. Nhưng tôi chỉ sợ con bé đi xa rồi, tình cảm sẽ ngày càng phai nhạt. Tôi đang nghĩ xem liệu có thể sửa nguyện vọng của Tiểu Thần không. Sửa thành Đại học Giang Thành. Nhấn vào ứng dụng nhỏ ở góc dưới bên trái video game trên trang để xem trước nội dung các tập tiếp theo. Nhà họ Cố từ chối giúp cô em họ trà xanh của tôi có được suất tuyển thẳng. Tôi thì dồn hết tâm trí để thi vào một trường đại học ở xa. Để thoát khỏi nhà họ Diệp hoàn toàn, anh Cố không chỉ giúp tôi thu thập tài liệu, mà còn nhắc nhở tôi các trường đại học vùng ven biển phía Nam cũng là lựa chọn tốt. Nhưng tôi không ngờ được rằng mẹ ruột lại dám nảy ra ý đồ xấu, nhắm vào bản đăng ký nguyện vọng của tôi. Không vấn đề gì, cô là mẹ của em ấy, có thể quyết định thay em ấy. Cô Mã rất cảm động. Diệp Linh Thần thờ ơ với nhà họ Diệp như vậy,
Nhưng mẹ cô ấy vẫn sẵn lòng bao dung và cảm hóa con mình, nên giúp họ tọa nguyện. Thế là cô lấy đơn đăng ký nguyện vọng ra, sửa lại toàn bộ nguyện vọng của Diệp Linh Thần. Cô Mã, cô có thể đừng nói chuyện này cho tiểu thần biết được không? Để tránh con bé này sinh tâm lý phản kháng, ảnh hưởng đến kỳ thi đại học. Yên tâm đi, đúng là không thể để em ấy phân tâm vào thời điểm quan trọng này. Mạnh Tuyết Vân đã đạt được tâm nguyện, tâm trạng vô cùng vui vẻ, sải bước nhẹ nhàng trở về nhà. Diệp Linh Thần dù có giỏi giang đến đâu, kiếm được bao nhiêu tiền cũng phải đưa cho mình thôi. Con nhỏ này, muốn thoát khỏi lòng bàn tay mình không dễ thế đâu. Diệp Linh Thần lại không hề biết rằng nguyện vọng của mình đã bị Mạnh Tuyết Vân bí mật sửa đổi. Cô mỗi ngày đều cùng các bạn trong nhóm học tập ôn tập, thành tích tiến bộ đều đặn. Kỳ thi thử cuối cùng, cô đã gần chạm mức điểm chuẩn của khoa Tài chính Đại học Giang Thành. Thời gian trôi qua thật nhanh, trước mắt đã đến ngày thi đại học. Buổi thi đầu tiên, Diệp Linh Thần làm bài rất thoải mái. Các câu hỏi trong đề thi cơ bản đều là nội dung cô đã ôn tập qua, nên làm bài rất trôi chảy. Vào buổi trưa, Diệp Linh Thần nhanh chóng trở về nhà. Để tiết kiệm thời gian, cô định nấu một bát mì đơn giản để chuẩn bị cho buổi thi chiều. Vừa mới chuẩn bị đi nấu mì thì tiếng gõ cửa vang lên. Linh Thần, mở cửa đi. Là mẹ. Mạnh Tuyết Vân rốt cuộc là bị cái gì ám vậy? Lại kiên trì đóng vai người mẹ hiền từ như thế, cứ dăm bữa nửa tháng lại đến làm mình thấy khó chịu. Hesi, Di Vương hàng xóm chẳng lạ gì việc Mạnh Tuyết Vân hay ghé qua, nhưng bà đều chỉ đứng bên cạnh lạnh lùng quan sát. Hôm nay thật sự không nhịn được nữa. Mẹ Linh Thần này, bà lại đến đưa cơ mà. Đúng vậy, hôm nay Linh Thần thi đại học. Tôi đặc biệt nấu canh cá cho con bé, để nó bồi bổ trí não. Di Vương trước đây có ấn tượng không tốt về bà ấy, nhưng suốt bao nhiêu ngày qua, bà cũng có chút mùi lòng. Chỉ là khi nghĩ lại những việc gia đình họ đã làm với Diệp Linh Thần trước đây, lòng bà lại nguội lạnh. Linh Thần à, con phải thi cho tốt nhé. Cẩn thận một chút, làm xong thì kiểm tra lại vài lần. Mẹ chúc con đạt được kết quả tốt. Mẹ đi đây, không làm phiền con nữa. Chị à, em đi đây. Làm phiền chị quan tâm giúp đỡ Linh Thần nhà chúng em nhiều một chút. Cứ yên tâm đi, Tiểu Diệp có chuyện gì tôi nhất định sẽ giúp. Mạnh Tuyết Vân nghĩ đến thái độ trước đây của bà đối với gia đình mình, nhếch mép một cái, không nói thêm gì nữa. Bà đi thẳng luôn. Chờ bà ta đi rồi, Di Vương vội vàng đi tới trước cửa phòng Diệp Linh Thần, gõ cửa phòng cô. Tiểu Diệp, là Di Vương đây. Mẹ cháu đi rồi. Tiểu Diệp à, mẹ cháu mang canh cá đến cho cháu đấy. Sao cháu không uống một chút? Đừng uống. Cháu không dám đâu. Vạn nhất bà ta cho thêm gia vị gì đó vào canh, khiến cháu không thể đi thi thì phải làm sao? Đúng, thời điểm mấu chốt này đúng là phải cẩn thận. Thi cho tốt nhé, dì sẽ cổ vũ cho cháu. Cảm ơn dì Vương ạ. Những môn thi tiếp theo đều diễn ra rất thuận lợi. Sáng ngày hôm sau thi xong, Diệp Linh Thần gặp Phùng Lâm Lâm ở bên ngoài phòng thi. Thế nào, làm bài tốt chứ? Cũng ổn, còn cậu? Mình thấy rất tốt, toàn vào những phần tụi mình đã ôn tập. Cậu không phát hiện hôm nay đi thi thiếu mất một người sao? Thiếu mất một người? Ai cơ? Em họ Quý Hóa Mạnh Từ Hàng của cậu chứ ai? Cô ta không đi thi sao? Mình biết ngay là cậu chưa nghe tin gì mà. Để mình nói cho cậu nghe. Hôm qua nhà họ Diệp không biết đã ăn phải cái gì mà cả nhà đều bị ngộ độc thực phẩm, giờ đều đang nằm viện cả rồi. Mạnh Từ Hàm chắc là hôm nay không lết xuống giường được, nên không đi thi. Ngộ độc thực phẩm? Người cẩn thận như Mạnh Tuyết Vân sao lại để xảy ra chuyện đó chứ? Không lẽ bát canh cá đó có vấn đề? Canh cá gì cơ? Hôm qua Mạnh Tuyết Vân mang canh cá đến cho mình không mở cửa. Bà ta gọi một hồi lâu rồi lại xách nguyên 11 đi về. Có khi nào bà ta mang về cho người nhà uống không, nên mới dẫn đến ngộ độc thực phẩm? Nhưng nếu bát canh đó thực sự có vấn đề, sao cậu ta lại mang về nhà được? Nếu như cậu ta không biết thì sao? Biết đâu là do người khác giở trò. Ý cậu là Mạnh Tử Hàm muốn hại cậu, nhưng kết quả lại tự hại chính mình. Có lẽ vậy, đừng quan tâm đến họ nữa. Cậu lo tập trung chuẩn bị cho môn thi tiếp theo đi. Điểm nguyện vọng ngành y không hề thấp đâu. Buổi thi chiều hôm đó, Mạnh Tử Hàm vẫn tiếp tục vắng mặt. Môn thi cuối cùng kết thúc, các thí sinh như chút được gánh nặng. Diệp Linh Thần bước ra khỏi phòng thi, hít một hơi thật sâu. Tiểu Thuyền, làm bài thế nào rồi? Cũng ổn, còn các cậu thì sao? Rất tốt, lần này cuối cùng cũng có thể chơi xả láng rồi. Thẩm Ngạn Lâm cầm túi bút thong thả, bước ra ngoài, trên mặt cũng nở nụ cười nhẹ. Thẩm Ngạn Lâm, đi thôi. Chúng ta ra ngoài ăn một bữa ăn mừng đi. Không vấn đề gì, mình mời khách. Để mình mời, bố mình có cho tiền. Ông ấy dặn kỹ là thi xong đại học phải mời các cậu ăn cơm. Muốn ăn lẩu thì chúng ta đến Hương Mãn Viên nhé.
Vì là thẩm chí viễn mời khách, ba người liền vui vẻ đồng ý. Sau khi bốn người ngồi xuống, liền không đợi được mà bắt đầu so đáp án. Ước tính điểm số, Diệp Linh Thần thi rất tốt, cảm thấy còn tốt hơn tất cả các kỳ thi thử trước đây cộng lại. Phùng Lâm Lâm cũng phát huy rất xuất sắc, điểm số ước tính không thua kém gì Diệp Linh Thần. Tiểu Thần, cậu giỏi thật đấy. Mấy câu trọng tâm cậu đánh dấu cho tụi mình đều ra trong đề hết. Mình làm được hết luôn. Mình cũng chỉ đoán bừa thôi, không ngờ lại trúng phóc. Vận may cũng không tệ. Bốn người nói cười vui vẻ, người một câu, ta một lời, bắt đầu mơ tưởng về cuộc sống đại học tương lai. Tiểu Thần, sau này được nghỉ, mình và Tiểu Quyên sẽ đến Kim Thành tìm cậu chơi nhé. Mình vẫn chưa từng đến Kim Thành bao giờ. Đúng, mình cũng rất muốn đi. Mùa đông đến đó cảm nhận phong cảnh phương Bắc. Được thôi, các cậu cứ tới đi. Khi các cậu tới, mình sẽ dắt các cậu đi dạo chơi thật vui, đảm bảo sẽ khiến các cậu chơi đùa vui vẻ. Vậy quyết định thế nhé. Từ giờ trở đi, mỗi kỳ chúng ta đều có thể lập kế hoạch đi du lịch, cố gắng đi hết những danh lam thắng cảnh khắp cả nước. Không vấn đề gì, mình cũng đi. Vừa hay có thể vẽ ký họa. Bốn người càng nói càng phấn khích. Họ đã lên kế hoạch cho các kỳ nghỉ trong suốt 4 năm đại học sẽ đi du lịch ở những đâu rồi. Trong khi đó, tại phòng bệnh của bệnh viện nhân dân số 1 thành phố Giang, Mạnh Tử Hàm nằm trên giường bệnh với khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt đỏ hoe trừng trừng nhìn Mạnh Tuyết Vân. Cô ta không thể ngờ được chính mình lại gây ông đập lưng ông bởi liều thuốc tự tay hạ. Vốn dĩ cô ta định nhân lúc Mạnh Tuyết Vân không chú ý đã bỏ thêm gia vị vào bát canh cá, muốn hại Diệp Linh Thần không thể tham gia kỳ thi đại học. Nhưng Mạnh Tuyết Vân lại không nói gì mà đã mang cơm canh về nhà, lại còn để một mình Mạnh Tử Hàm uống hết hơn nửa bát canh cá đó. Kết quả, người bị nôn mửa tiêu chảy lại chính là cô ta, thậm chí còn không thể tham gia môn thi cuối cùng. Cô, có phải cô cố ý không? Có phải cô muốn hại chết con không? Tiểu Hàm, con đang nói gì vậy chứ? Sao cô có thể hại con được? Cô à, hôm nay con không thể tham gia kỳ thi. Bao nhiêu nỗ lực của con đều đổ sông đổ biển hết rồi. Cô thật sự không biết chuyện gì đã xảy ra mà. Cô thật sự không cố ý đâu. Tại sao cô không canh chừng Diệp Linh Thần uống hết bát canh cá đó? Nước mắt Mạnh Tử Hàm không ngừng tuôn rơi. Mạnh Tuyết Vân ngẫm nghĩ lại lời của cô ta một lúc, đột nhiên có chút hiểu ra. Tiểu Hàm, có phải con đã bỏ thứ gì đó vào bát canh cá không? Con chỉ muốn chút giận thay cho cô và chú thôi mà. Sao con không nói với cô? Con sợ cô biết rồi sẽ bị lộ ra mặt. Làm sao con biết được cô lại mang hết thức ăn về chứ? Tại sao cô cũng không nói với con? Sao cô lại ngốc thế chứ? Đúng là tôi ngốc, kể từ khi bố cô gửi cô đến đây. Tôi lẽ ra không nên yêu thương cô như con gái ruột. Đồ ăn ngon, quần áo đẹp đều dành hết cho cô. Mạnh Tuyết Vân ôm mặt khóc nức nở. Ông ta không thể để Mạnh Tuyết Vân phải đau lòng. Học phí diện cử tuyển dù do nhà máy chi trả, nhưng sinh hoạt phí vẫn phải xin từ nhà họ Diệp. Cô ơi, đều tại cháu không tốt, là do cháu quá buồn bã nên nhất thời lỡ lời. Cô đừng để bụng nhé. Cô còn thân thiết với cháu hơn cả mẹ ruột nữa, làm sao cháu có thể thực sự oán trách cô được chứ? Được rồi, đừng khóc nữa. Cô nuôi cháu khôn lớn, cháu là người thế nào chẳng lẽ cô lại không rõ sao? Sao lại khóc nữa rồi? Mọi người cứ khóc lóc sướt mướt mãi, không xuôi cũng thành xuôi mất thôi. Không có gì. Tiểu Hàm không thể tham gia kỳ thi, trong lòng thấy khó chịu thôi. Có gì mà phải khóc? Sức cử tuyển đi đào tạo chẳng phải đã quyết định xong từ sớm rồi sao? Tham gia hay không thì có quan trọng gì đâu. Ba thử nghĩ kỹ lại xem món nào bà nấu có vấn đề. Sao lại nghiêm trọng như thế này? Tôi với Tiểu Hàm đều bị Tào Tháo đuổi đến mức này. Có lẽ là món nào đó chưa xào chín khi đã bắc ra rồi. Hesi, đều tại tôi không chú ý. Thôi bỏ đi, dù sao cũng vậy rồi. Tôi đi nằm một lát đây. Người chẳng còn chút sức lực nào. Mạnh Tuyết Vân thấy ông ấy không truy hỏi thêm, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Ở một diễn biến khác, Diệp Linh Thần cảm thấy việc đỗ vào Đại học Kinh Thành đã nắm chắc trong tầm tay. Nghĩ đến mùa đông ở phương Bắc rất lạnh, nên hẹn Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên đi mua áo phao. Ba người mua xong áo phao thì đến hiệu sách hội ngộ với Thẩm Yến Lâm. Thu hoạch lớn quá nhỉ? Mua được nhiều đồ tốt thế này. Cũng không nhiều lắm đâu, chủ yếu là mấy cái áo phao này chiếm diện tích thôi. Đi thôi, chúng ta vào trong xem thử. Bốn người vừa bước vào hiệu sách, còn chưa kịp nhìn kỹ, Phùng Lâm Lâm đã tính mắt phát hiện ra Mạnh Tử Hàm đang thơ thẩn trong hiệu sách. Các cậu nhìn kìa, đó chẳng phải là Mạnh Tử Hàm sao? Tôi đang tràn đầy niềm vui chuẩn bị hành lý để lên phía Bắc học đại học, nhưng chẳng hề hay biết nguyện vọng đã sớm bị Mạnh Tuyết Vân âm thầm thay đổi. Ngày thứ 2 của kỳ thi đại học, tất cả thành viên nhà họ Diệp đều phải nhập viện, mà ngay trước khi xảy ra chuyện, mẹ còn đưa cho tôi một bát canh cá. Kỳ thi đại học kết thúc suôn sẻ, tôi và bạn bè tụ tập cùng nhau ăn mừng, mơ tưởng về cuộc sống đại học trong tương lai. Không ngờ lại tình cờ gặp Mạnh Tử Hàm ở hiệu sách. Tâm lý của cô ta đúng là vững thật đấy. Nếu là mình mà không thể tham gia kỳ thi đại học
chắc chắn sẽ ở nhà khóc cả tháng mất. Chẳng phải sao, mới có 2 ngày trôi qua mà cô ta trông cứ như không có chuyện gì vậy. Thật sự bái phục cô ta luôn. Chúng ta đi đằng kia xem đi. Đừng để ý đến cô ta nữa. 4 người vừa định đi thì Mạnh Tử Hàm nhận ra tiếng động. Ngoảnh đầu lại nhìn thấy họ. Thấy nhóm Diệp Linh Thần đang xách túi đồ đựng áo lông vũ. Cô ta đột nhiên mỉm cười. Đúng là đồ ngốc. Vẫn chưa biết nguyện vọng của mình đã bị thay đổi nhỉ. Lại còn chuẩn bị cả đồ mùa đông cơ đấy. Mệnh Tuyết Vân đã đăng ký cho cô ta vào khoa tài chính Đại học Giang Thành. Đây là nơi nổi tiếng là khó đỗ. Đề thi năm nay lại khó. Ngay cả Cố Nhất Phi còn nói là làm bài hỏng rồi. Nếu Diệp Linh Thần cũng thi kém thì sẽ bị trượt hết thôi. Chị họ, chị cũng đến mua sách à? Thật là trùng hợp quá. Chị muốn mua sách gì vậy? Chị đang mua sách đại học sao? Giỏi thật đấy. Mới thế này đã bắt đầu chuẩn bị rồi. Nhưng mà chị họ à, liệu chị có thực sự đỗ đại học được không? Chị đã điền nguyện vọng xong chưa? Đừng để đến lúc đó vì điền sai nguyện vọng mà lại không có trường nào để học nhé. Tôi có được đi học hay không không cần cô phải lo. Còn cô, ngày thứ 2 của kỳ thi đã bỏ thi rồi. Chắc chắn là không có trường nào để học đâu. Thay vì rảnh rỗi đi quan tâm tôi, chi bằng mau mua mấy cuốn sách ôn thi lại mà đọc đi. Biết đâu năm sau nỗ lực thêm chút nữa thì đỗ được vào một trường cao đẳng đấy. Nhưng với trình độ của cô, có lẽ chẳng có hy vọng gì đâu. Diệp Chính Hoa chắc cũng chẳng cho cô học lại đâu. Vậy thì cô chỉ có nước đi làm công nhân thôi. Sắc mặt Mạnh Tử Hàm thay đổi vì bị đâm chọc. Ngay sau đó trên mặt lại hiện lên nụ cười dịu dàng. Cho dù tôi không học lại, cũng không lo không có lối thoát. Tôi đã có được một suất sinh viên dự bị rồi. Không cần tham gia thi đại học cũng có thể vào đại học. Không giống như ai đó vất vả học hành suốt 12 năm, cuối cùng lại xôi hỏng bỏng không. Có khi còn chẳng bằng tôi ấy chứ. Diệp Linh Thần đương nhiên biết sinh viên dự bị là gì. Kiếp trước Mạnh Tử Hàm chính là nhờ cái này mà vào được Đại học Giang Thành. Nhưng cô ấy có niềm tin vào thành tích của mình, hoàn toàn không tin là mình sẽ trượt. Mạnh Tử Hàm, cô thật là khéo nằm mơ đấy. Với số điểm đó của cô mà còn muốn đi theo diện sinh viên dự bị à? Sợ là đầu óc có vấn đề mới dám để cô đi học đấy. Cô nên mau về nhà rửa mặt rồi đi ngủ đi. Trong mơ cái gì cũng có. Thật sự chưa thấy ai ra mặt dày hơn cô. Tôi nói cho cô biết, nếu thành tích này của cô mà đỗ đại học nhờ diện dự bị, tôi sẽ là người đầu tiên đi báo cáo. Mạnh Tử Hàm bị bọn họ kẻ tung người hứng chế giễu, tức đến đỏ cả mặt, không còn mang đến việc giả vờ dịu dàng nữa, chỉ tay vào bọn họ mà mắng. Các người thì biết cái gì, cũng giống như đồ nhà quê này, chẳng có chút kiến thức nào. Đừng để đến lúc chỉ có mình tôi được vào đại học, còn các người đều trượt hết. Khóc sướt mướt cho xem. Đừng để ý đến cô ta, giống như con chó điên thấy người là cắn vậy. Chúng ta đi chơi việc của mình đi, đừng để cô ta làm ảnh hưởng đến tâm trạng. Phùng Lâm Lâm cũng tức không nhẹ, nhưng vẫn nghe theo lời Diệp Linh Thần. Bĩu môi nói, cho cắn mình lẽ nào mình còn cắn lại nó sao? Thế thì mất giá quá. Mạnh Tử Hàm muốn cãi lại, nhưng lại không còn đối thủ nữa, tức đến mức dậm chân bình bịch. Các người mới là chó, các người mới là một lũ chó điên. Các người đều sẽ không thi đậu đại học đâu. Một lũ vô dụng. Anh ta không chú ý thấy Cố Nhất Phi và Quan Minh Hạo cũng đã đến hiệu sách, đang há hốc mồm kinh ngạc nhìn anh ta. Anh ta không khỏi bắt đầu hoài nghi, chẳng lẽ trước đây Mạnh Tử Hàm giả vờ đáng thương trước mặt mình, giả vờ yếu đuối thật ra đều là đang lừa dối mình sao? Hàm Hàm thật lợi hại, nhảy dựng lên còn cao hơn cả tôi. Tâm trí Cố Nhất Phi rối như tơ vò, xoay người chạy ngay ra ngoài. Hai người này kẻ trước người sau chạy đi. Quan Minh Hạo rất sáng suốt khi không đuổi theo, chỉ đứng yên tại chỗ, nhìn theo bóng lưng Mạnh Tử Hàm mà khen thêm một câu, Hàm Hàm, em thật kiên cường. Anh Nhất Phi, anh đợi em với. Em có chuyện muốn nói với anh. Khách hàng xung quanh lập tức nhìn về phía hai người họ. Cố Nhất Phi thấy vậy, đành phải dừng bước, xoay người lại nhìn Mạnh Tử Hàm, gương mặt lộ rõ vẻ lúng túng và bối rối. Hàm Hàm, trước đây em luôn nói với anh là Diệp Linh Thần bắt nạt em, nhưng những chuyện xảy ra trong hiệu sách hôm nay, anh đều đã tận mắt chứng kiến hết rồi. Em còn gì để giải thích nữa không? Anh Nhất Phi, em biết, bây giờ em có nói gì anh cũng sẽ không tin em. Nhưng những gì em nói đều là sự thật. Mọi chuyện thật sự không như anh nghĩ đâu. Vậy thì là thế nào? Em nói thử xem. Rốt cuộc là thế nào? Anh biết đấy, em vẫn luôn nỗ lực chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Những ngày qua em làm bài tập thấy dễ dàng hơn nhiều. Em cảm thấy mình chắc chắn có thể đạt được kết quả tốt. Nhưng mà chỉ vì cô em nấu ăn không cẩn thận, khiến em bị ngộ độc thực phẩm, nên không thể tham gia buổi thi ngày thứ 2. Anh Nhất Phi, anh có biết trong lòng em khó chịu thế nào không? Cô ta hiểu rõ Cố Nhất Phi, chỉ cần nói thật, cộng thêm nỗi khổ tâm, rồi khóc một trận nữa, anh ấy sẽ cảm thấy được tin tưởng, rồi sẽ mùi lòng mà tha thứ. Lần này chắc chắn cũng sẽ như vậy. Mạnh Tử Hàm cứ ngỡ lần này Cố Nhất Phi vẫn sẽ mùi lòng, nhưng cô ta đã lầm rồi.
Diệp Linh Thần đã làm gì sai chứ? Cô ấy chỉ tham gia kỳ thi đại học một cách bình thường, mà lại phải chịu sự giận dữ của cô sao? Lại phải để cô mắng chửi sao? Không phải như vậy đâu. Em chỉ là thấy không cam tâm thôi. Thi đỗ đại học là con đường duy nhất của em. Thất bại lần này hoàn toàn không phải lỗi của em. Nhưng Dượng không cho em ôn thi lại. Nói nhà mình không có tiền tru cấp, bắt em đi làm công nhân trực tiếp, đi luyện thép bên lò nung. Anh Nhất Phi, anh nhìn em đi. Em có thể làm công việc như thế sao? Nói đến đây, cô ta ngẩng đầu nhìn Cố Nhất Phi. Trong mắt đột nhiên hiện lên một tia hy vọng, giống như người đang chìm dưới đáy sông, với được cọng rơm cứu mạng vậy. Anh Nhất Phi, may mà em còn có anh để dựa dẫm. May mà anh còn có thể giúp em lo suất cử tuyển. Như vậy em vẫn được học đại học. Như thế em sẽ không bị người khác coi thường. Cố Nhất Phi cau mày chặt hơn. Bản thân anh chưa hề hứa với cô ta chuyện này, càng không có khả năng đó để lo suất cử tuyển cho cô ta. Từ Hàm, có phải em nhầm rồi không? Bố mẹ anh nói không lo được. Em và nhà anh chẳng có chút quan hệ gì cả. Danh bất chính ngôn bất thuận, hoàn toàn không làm được đâu. Em đừng đặt hy vọng vào anh nữa. Mạnh Từ Hàm nghe chính miệng Cố Nhất Phi nói về suất cử tuyển, không lo được, giống như sét đánh ngang tai vậy, khiến cô ta bàng hoàng sững sờ. Không thể nào, chuyện này không thể nào. Chuyện suất cử tuyển không phải đã định đoạt rồi sao? Sao giờ lại thay đổi rồi? Cố Nhất Phi, rốt cuộc anh có ý gì? Chẳng lẽ trước giờ Cố Nhất Phi đều lừa mình? Vậy những lời mình đã khoe khoang trước mặt cô Dượng, cả chuyện cùng nhau ăn mừng mình sắp trở thành sinh viên đại học, thì tính là gì đây? Không thể nào. Cố Nhất Phi chắc chắn chỉ là đang giận dỗi nên nói đùa thôi. Anh Nhất Phi, anh đừng đùa giỡn tôi nữa. Tôi đã đáng thương thế này rồi. Anh đừng trêu chọc tôi nữa có được không? Trong lòng Cố Nhất Phi cảm thấy không dễ chịu gì, nhưng chỉ có thể để cô ta nhìn rõ sự thật. Anh không đùa giỡn em, không trêu chọc em, cũng không lừa dối em. Là tự em nghĩ nhiều quá thôi. Anh chưa bao giờ hứa với em rằng chuyện suất đào tạo ưu tiên sẽ thành công. Em tự mình nghĩ kỹ lại đi xem anh đã bao giờ nói những lời đó chưa? Sao anh lại nhẫn tâm như thế? Em đối với anh tốt như vậy, sao anh có thể lừa em? Anh quá đáng lắm. Em vẫn luôn tin tưởng anh như thế. Cố Nhất Phi nhìn khuôn mặt vặn vẹo của cô ta, trong lòng bỗng cảm thấy chán ghét vô cớ. Mạnh Từ Hàm, anh đã nói rõ với em từ lâu rồi. Hãy lo ôn tập cho tốt trước đi, mọi chuyện đợi thi xong rồi hãy nói. Bây giờ kỳ thi đại học đã kết thúc, kết quả cũng đã có rồi. Anh đoán là không lo được đâu. Chuyện chỉ đơn giản vậy thôi. Nghe xong lời của Cố Nhất Phi, Mạnh Từ Hàm hớt hải trở về nhà. Vừa về đến nhà đã khóc lóc om sòm, đòi Diệp Chính Hoa đưa suất đào tạo ưu tiên cho cô ta. Diệp Chính Hoa thẳng thừng từ chối, muốn giữ lại suất đó cho cặp song sinh. Để phòng hờ vạn nhất, Mạnh Tuyết Vân không đồng ý, hai người cãi vã dữ dội. Thời gian trôi nhanh, cuối cùng cũng đến ngày nhận giấy báo nhập học. Diệp Linh Thần dậy từ sớm và cùng Phùng Lâm Lâm đi đến trường. Ở cổng trường gặp Thẩm Ngạn Lâm. Thẩm Ngạn Lâm, cậu cũng đến nhận giấy báo à? Hy vọng chúng ta đều có thể đạt được nguyện vọng. Chắc chắn rồi, trừ phi mặt trời mọc ở đằng Tây. Cả ba người đều nhất trí chỉ muốn sớm nhận được giấy báo nhập học. Không nói thêm gì nữa, đi thẳng đến văn phòng hành chính. Diệp Linh Thần, các em đến nhận giấy báo phải không? Đều ở chỗ thầy cả đây. Thầy Lý thấu hiểu tâm trạng của họ. Thầy lấy ra từ trong một sấp phong bì, lấy ra giấy báo nhập học của ba người, đưa cho họ theo đúng tên. Chúc mừng các em nhé. Ba người bạn thân đều đã đỗ vào các trường đại học trọng điểm. Các trường ở khá gần nhau. Hai người vào Đại học Giang Thành, một người vào Học viện Mỹ thuật Giang Thành. Chuyên ngành đều rất tốt. Đặc biệt là Diệp Linh Thần. Lần này em đã lập được thành tích lớn đấy, lọt vào top 10 toàn thành phố. Thật sự đã làm rạng danh nhà trường. Các thầy cô cũng mừng cho các em. Sau này đều ở khu đại học, có thể thường xuyên liên lạc. Thầy Lý, có phải thầy nhầm rồi không? Tiểu Trần không ở cùng bọn em đâu. Cậu ấy toàn điền nguyện vọng vào các trường ngoại tỉnh. Sao có thể chứ? Thầy đã nhìn thấy rất rõ ràng. Giấy báo nhập học của cậu ấy là Đại học Giang Thành, lại còn là khoa tài chính nữa. Chuyên ngành này không dễ đỗ đâu. Cả khối chỉ có duy nhất một người trúng tuyển thôi. Sao thầy có thể nhầm được? Tiểu Trần, mau mở ra xem đi. Tim Diệp Linh Thần bỗng đập thình thịch. Tay cô ấy cũng hơi run rẩy, nụ cười trên khuôn mặt bỗng chốc tan biến. Cắn chặt môi, lúng túng mở phong bì thư trong tay ra, rút ra tờ giấy mỏng manh đó. Trên đó ghi rõ ràng là khoa tài chính, Đại học Giang Thành. Tôi cùng đám bạn trốn Mạnh Từ Hàm trong hiệu sách. Chẳng ngờ hắn lại cố tình tới khiêu khích. Càng bất ngờ hơn là Cố Nhất Phi đã nhìn thấu bộ mặt thật của hắn. Đến cả suất đào tạo mà hắn hãnh diện cũng hoàn toàn tan thành mây khói. Nhưng tôi vạn lần không ngờ, cú sốc lớn hơn còn ở phía sau. Ngày đi nhận giấy báo trúng tuyển,
tôi lại nhận được thông báo của Đại học Giang Thành, trong khi rõ ràng tôi chỉ toàn điền trường ngoại tỉnh. Sao có thể như vậy được? Linh Thần rõ ràng toàn điền trường ở tỉnh khác, sao lại bị Đại học Giang Thành nhận chứ? Cô Lý cũng sững sờ. Nếu Diệp Linh Thần không điền Đại học Giang Thành, mà bây giờ lại trúng tuyển, thì chỉ có thể giải thích một điều. Nguyện vọng của con bé bị người ta động tay chân rồi. Tự ý sửa nguyện vọng khi chưa được thí sinh đồng ý. Đây không phải là chuyện nhỏ đâu. Hay là các em nhìn nhầm tên trường rồi? Tuyệt đối không thể. Em điền nguyện vọng cùng với bọn Lăng Vân mà. Em điền trường nào em là người rõ nhất. Chắc chắn không có sai sót gì đâu. Cô ấy luôn coi việc đỗ đại học là cách để rời khỏi Giang Thành, là cơ hội duy nhất để thoát khỏi nhà họ Diệp. Nhưng giờ đây, tờ giấy báo nhập học này lại đập tan mọi hy vọng của cô ấy. Phùng Lâm Lâm thấy Diệp Linh Thần tức đến đỏ cả mặt, vành mắt cũng đỏ hoe, vừa lo lắng lại vừa xót xa. Nguyện vọng rõ ràng không điền Đại học Giang Thành, mà giấy báo trúng tuyển lại ghi là Đại học Giang Thành. Điều này chứng tỏ nguyện vọng của tôi đã bị ai đó sửa rồi. Là ai mà to gan dám đi sửa cả nguyện vọng chứ? Nguyện vọng của bọn em đều nộp chung cho thầy Mã. Thầy ấy là người trực tiếp cầm, nên chuyện này chắc chắn thầy ấy rõ nhất, và cũng là kẻ tình nghi lớn nhất. Sắc mặt cô Lý trở nên tái mét. Cô mím chặt môi, không nói lời nào. Sao thầy ấy có thể hồ đồ đến mức này? Đi sửa nguyện vọng của học sinh, chẳng lẽ thầy không biết mỗi nguyện vọng đều liên quan đến tiền đồ của học sinh sao? Lỡ như lần này Diệp Linh Thần thi không tốt, dẫn đến trượt đại học thì sao? Diệp Linh Thần, em cứ yên tâm. Nếu nguyện vọng của em bị đổi thật, nhà trường chắc chắn sẽ cho em câu trả lời. Tôi sẽ báo cáo ngay với hiệu trưởng Từ. Thầy Lý đứng trước mặt ba người, nhấc điện thoại trên bàn lên, gọi thẳng tới văn phòng hiệu trưởng. Cuộc gọi nhanh chóng được kết nối. Thầy Lý báo cáo ngắn gọn sự việc. Hiệu trưởng Từ rất coi trọng chuyện này, chỉ bảo Diệp Linh Thần tới văn phòng để ông ấy trực tiếp tìm hiểu tình hình. Em và Tiểu Trần sẽ đi cùng. Em có thể làm chứng cho cậu ấy. Nguyện vọng của cậu ấy chắc chắn không có Đại học Giang Thành. Em cũng đi nữa. Em và Phùng Lâm Lâm đều là chứng nhân vụ này. Được, ba em cùng tới văn phòng hiệu trưởng đi. Diệp Linh Thần im lặng. Thầy Lý muốn an ủi Diệp Linh Thần. Thật ra Đại học Giang Thành cũng rất tốt. Thôi thì cứ thoáng ra, đừng buồn quá. Nhưng thấy vẻ mặt đầy phẫn nộ của cô, cuối cùng thầy lại nuốt lời vào trong. Em có suy nghĩ gì cứ nói với hiệu trưởng Từ. Ông ấy là người rất công bằng, sẽ không bao che đâu. Khi Diệp Linh Thần tới văn phòng, hiệu trưởng Từ đang cầm điện thoại, lên tiếng chất vấn điều gì đó rất gay gắt. Thấy họ bước vào, hiệu trưởng Từ ra hiệu cho họ ngồi xuống. Được rồi, chuyện này tôi biết rồi. Cậu cứ xử lý như vậy đi. Tôi đã xác minh với bên viện khảo thí rồi. Thông tin họ phản hồi lại là trên tờ phiếu nguyện vọng em nộp lúc đầu, đúng là chỉ có Đại học Giang Thành. Nói cách khác là ở ngay trong nội bộ trường mình, nguyện vọng của em đã bị ai đó sửa rồi. Tôi đã liên lạc với thầy Mã phụ trách việc này. Thầy ấy đang trên đường tới trường rồi. Diệp Linh Thần gật đầu. Nếu đúng là do thầy Mã sửa, nhất định phải hỏi cho ra lẽ, phải cho mình một lời giải thích thỏa đáng và quyết định xử lý. Thầy Mã cũng sống ở khu tập thể nhà máy thép, nên tới rất nhanh. Hiệu trưởng Từ, ông gọi tôi có việc gì thế? Không lẽ là do khóa học sinh này thi tốt, nên định để tôi dạy tiếp lớp cuối cấp luôn? Hay là đề cử tôi bình chọn gương điển hình? Nguyện vọng của em Diệp Linh Thần là do ông sửa đúng không? Là tôi sửa đấy. Mẹ em ấy tìm đến tôi, khóc lóc thảm thiết hết lời, nói là không muốn con mình đi học xa quá, nên tôi mới đồng ý sửa giúp bà ấy. Sao thế, em Diệp không đỗ à? Không thể nào. Thành tích của em Diệp tốt lắm, không thể nào không đỗ được. Diệp Linh Thần chỉ nhìn chằm chằm ông ta không nói lời nào. Ông ta có tư cách gì mà tùy tiện thay đổi vận mệnh người khác? Bản thân đã nỗ lực lâu như vậy, chỉ để thoát khỏi những người thân như lũ hút máu. Vậy mà giờ đây thầy Mã chỉ cần một câu nhẹ tênh đã khiến mọi nỗ lực của cô đổ sông đổ biển. Không lý nào chứ. Với điểm số của em đỗ Đại học Giang Thành là cái chắc. Cho dù khoa tài chính không được, thì các chuyên ngành khác cũng được mà. Không thể nào không có trường nào nhận. Hiệu trưởng Từ nghe thấy thầy Mã thừa nhận, chính ông ta đã sửa nguyện vọng, tức đến mức mặt mày tái mét, đập bàn một cái rồi hét vào mặt thầy Mã. Bây giờ không phải vấn đề có đỗ hay không, mà là ai cho phép ông tự ý sửa đổi nguyện vọng của học sinh Diệp Linh Thần. Ai cho ông cái quyền đó hả? Vừa nghe thấy Diệp Linh Thần đã đỗ, thầy Mã thấy chuyện cũng chẳng có gì to tát,
Trái tim vừa treo lơ lửng lập tức được thả lỏng. Đỗ rồi thì là chuyện tốt mà. Khoa tài chính Đại học Giang Thành khó đỗ thế nào chứ? Em Diệp Linh Thần đỗ rồi, rất đáng để chúc mừng đó. Và lại tôi cũng không phải tự ý sửa, là tôi đã bàn bạc với mẹ của em ấy. Mẹ em ấy sợ con gái đi học xa nhà quá, ở bên ngoài sẽ phải chịu thiệt thòi. Sau này có chuyện gì xảy ra, người nhà còn có thể lập tức qua chăm nom. Diệp Linh Thần nhìn thấy thầy Mã, chẳng hề thấy bản thân đã làm gì sai trái. Gương mặt còn vẻ lý lẽ hùng hồn, thậm chí còn nói đỡ cho Mạnh Tuyết Vân. Cô tức đến mức muốn bật cười. Mẹ tôi vì tốt cho tôi sao? Dựa vào đâu mà thầy đưa ra kết luận đó? Diệp Linh Thần, tôi đã nói với em bao nhiêu lần rồi. Em đang có hiểu lầm với gia đình mình đấy. Họ đều là muốn tốt cho em thôi. Sao em lại không nghe lọt tai thế hả? Thầy biết hiện tại có thể em đang oán hận thầy. Thấy thầy không nên tự ý đổi nguyện vọng của em. Nhưng đợi đến khi em lên đại học, có thêm kiến thức rồi, em sẽ hiểu được nỗi lòng của thầy và cha mẹ. Thấy thầy Mã càng nói càng đi quá giới hạn, Thẩm Ngạn Lâm thực sự không thể nghe nổi nữa. Thầy Mã, đừng có đánh trống lảng. Chúng ta đang nói về việc đổi nguyện vọng này. Pháp luật đã quy định rõ ràng, bất kỳ ai cũng không được tự ý sửa nguyện vọng thí sinh. Vi phạm nghiêm trọng sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Là giáo viên chủ nhiệm, chắc thầy không thể không biết. Truy cứu trách nhiệm hình sự sao? Trách nhiệm hình sự gì chứ? Tôi làm tất cả đều là vì học sinh thôi mà. Diệp Linh Thần, em không được lấy oán báo ân đâu nhé. Tôi thực sự là vì tốt cho em thôi. Bất kể thầy có là ý tốt hay không, hành động của thầy và Mạnh Tuyết Vân đã trái ý tôi, hoàn toàn không hề nghĩ đến cảm nhận của tôi. Nếu thầy đã thấy mình không có vấn đề gì, vậy thì chúng ta hãy để pháp luật phân xử, để các người phải chịu trách nhiệm pháp lý. Nói xong, mặc kệ thầy Mã đang nói gì, Diệp Linh Thần bật dậy lao khỏi phòng hiệu trưởng. Phùng Lâm Lâm và Thẩm Ngạn Lâm vội vàng đuổi theo. Linh Thần, cậu bình tĩnh lại đi. Đại học Giang Thành cũng đâu có tệ. Nếu cậu đồng ý học ở đó, chúng ta vẫn có thể tiếp tục làm bạn cùng lớp. Còn nếu cậu không muốn mà định thi lại, mình cũng sẽ ủng hộ cậu. Có khó khăn gì cứ tìm mình bất cứ lúc nào, mình chắc chắn sẽ giúp cậu. À, mình không thi lại đâu, nhưng chuyện này không thể cứ thế mà bỏ qua. Cô đã suy nghĩ rất kỹ rồi. Dù có thi lại thêm 1 năm nữa, cô vẫn phải ở lại Giang Thành này, không thoát khỏi sự kiểm soát của Mạnh Tuyết Vân. Thay vì như vậy, chỉ bằng cứ chấp nhận kết quả trúng tuyển vào Đại học Giang Thành mà học. Nhưng cô tuyệt đối không để yên chuyện này, nhất định phải cho Mạnh Tuyết Vân một bài học, để bà ta sau này không dám đến làm phiền mình nữa. Tiểu Thần, Lâm Lâm. Nhìn thấy Cố Nhất Phi, Phùng Lâm Lâm chán ghét bĩu môi. Sao cậu lại gọi anh ta đến đây? Là tình cờ gặp trên đường thôi. Tớ còn chẳng thèm đến xỉa gì đến anh ta, là tự anh ta cứ nhất quyết đòi đi theo đấy. Sao rồi, nhận được giấy báo trúng tuyển chưa? Đều trúng tuyển nguyện vọng một hết chứ? Ái cha, Phùng Lâm Lâm thở dài, nhìn về phía Diệp Linh Thần, lắc đầu. Sao thế, có chuyện gì xảy ra à? Diệp Linh Thần, cậu nhận được giấy báo chưa? Trúng tuyển vào trường nào thế? Diệp Linh Thần, tôi nghe anh trai tôi nhắc về cậu. Anh ấy nói định kiến của tôi về cậu bấy lâu nay đều sai lầm. Vụ tranh chấp giữa cậu và Từ Hà mở tiệm sách, tôi đã chứng kiến từ đầu đến cuối. Tôi biết cậu hận Diệp gia, nhưng hiện tại Diệp gia xảy ra chuyện lớn thế này, cậu là con gái thì nên về xem qua đi. Diệp gia xảy ra chuyện lớn, bố cậu mắc sai lầm nghiêm trọng trong công việc, đã bị cách chức và sa thải rồi. Diệp gia sắp phải dọn khỏi khu tập thể rồi. Diệp Chính Hoa bị sa thải, lại có chuyện tốt như vậy sao? Thế chẳng phải Diệp gia loạn cao cao rồi à? Tôi không ngại về đó quậy thêm chút nữa đâu. Tôi đúng là có việc, cần về đó nói chuyện hẳn hoi với họ. Tiểu Thần, tớ đi cùng cậu. Tiểu Quyên, cậu hỏi anh ta đi, tớ đi cùng Tiểu Thần đây. Các cậu cẩn thận đấy nhé. Yên tâm đi, sẽ không sao đâu. Phùng Lâm Lâm đáp lời rồi đuổi theo Diệp Linh Thần. Chuyện của Diệp gia, Phùng Lâm Lâm vốn đã biết rõ. Cô ấy không muốn Diệp Linh Thần phải bận lòng, nên mới không nói cho cô biết. Trên đường đến Diệp gia, Phùng Lâm Lâm đã kể chi tiết cho Diệp Linh Thần. Lần này Diệp gia gặp rắc rối không nhỏ. Kể từ khi Mạnh Tử Hàm xúi giục Mạnh Tuyết Vân dùng ly hôn để đe dọa, sau khi dùng suất đào tạo ủy thác để đe dọa, Mạnh Tuyết Vân và Mạnh Tử Hàm dọn ra khỏi nhà họ Diệp. Diệp Chính Hoa tâm lực tiều tụy, nhưng khâu kiểm tra an toàn lẽ ra phải làm lại không thực hiện nghiêm túc, nên đã xảy ra sai sót nghiêm trọng. Vì vậy ông ta không chỉ bị cách chức, mà còn bị sa thải luôn. Diệp Chính Hoa mất việc, nhà họ Diệp không còn tư cách ở khu tập thể nữa. Suất đào tạo mà Mạnh Tử Hàm hằng ao ước lại càng hoàn toàn vô vọng. Nghe thấy tin này, cô ta trợn trắng mắt, rồi ngất lịm đi luôn. Mạnh Tuyết Vân hoảng hốt, vội gọi cấp cứu đưa cô ta vào viện, rồi chạy tới phòng phó xưởng trưởng Lâm khóc lóc thảm thiết, xin xưởng đừng sa thải Diệp Chính Hoa.
Phó xưởng trưởng Lâm bị bà ta quấy rầy đến mức đau đầu. Cuối cùng vẫn mùi lòng, đồng ý cho nhà họ Diệp một vị trí công nhân để tiếp tục làm việc và phân cho họ một căn nhà khác để ở. Mấy ngày nay nhà họ Diệp đang bận dọn nhà, còn Mạnh Tử Hàm vẫn đang nằm viện. Nhà cậu bây giờ đang loạn cào cào. Đấy, cậu đợi một chút, để tớ bảo mẹ tớ xuống đi cùng cậu. Nếu họ vẫn còn muốn giữ vị trí công nhân đó thì nể mặt mẹ tớ, chắc họ không dám làm gì quá đáng đâu. Diệp Linh Thần suy nghĩ một hồi rồi gật đầu. Phùng Lâm Lâm bảo Diệp Linh Thần đợi ở dưới lầu, con mình chạy lên lầu gọi chị Từ Ngọc Như. Chị Từ Ngọc Như xuống rất nhanh, thấy Diệp Linh Thần thì có hơi thắc mắc. Linh Thần, sao con lại về đây? Tôi nắm chặt giấy báo nhập học của Đại học Giang Thành, đầu ngón tay lạnh ngắt. Rõ ràng mình đều điền nguyện vọng vào các trường ngoại tỉnh, đối chất tại văn phòng hiệu trưởng. Thầy Mã lại thản nhiên thừa nhận chính ông ta và Mạnh Tuyết Vân đã bắt tay sửa nguyện vọng. Tôi giận bầm gan tím ruột, đang định đến nhà họ Diệp đòi lại công bằng thì Cố Nhất Phi bỗng nhiên chạy đến, nói rằng Diệp Chính Hoa đã bị cách chức sa thải. Nhà họ Diệp hoàn toàn loạn cả rồi mẹ ơi. Linh Thần muốn đến nhà họ Diệp đòi lẽ phải. Mẹ phải giúp cậu ấy đấy. Đi thôi, lên trên nghe là mẹ biết ngay. Tỉnh táo lại đi, đi thôi. Linh Thần, cháu đừng lo, có gì ở đây rồi, sẽ không sao đâu. Từ Ngọc Như lập tức an ủi Diệp Linh Thần, rồi cùng cô ấy đi vào nhà họ Diệp. Lúc này đồ đạc lộn xộn đã được đóng gói lại, bày la liệt khắp sàn nhà. Cặp song sinh đang ngồi xổm ở phòng khách xếp đồ vào thùng. Chị về rồi à? Chị về thăm tụi em sao? Mạnh Tuyết Vân đâu rồi? Cặp song sinh nhìn vẻ mặt của Diệp Linh Thần thì biết ngay hy vọng lại tan thành mây khói. Em là Mạnh Tuyết Vân lại làm chuyện gì thất đức rồi, nên chị mới giận dữ tìm đến tận cửa thế này. Mẹ ở trong phòng ngủ. Cái gì thế hả con danh này? Còn vác mặt về đây làm gì? Cái nhà này bị mày quậy nát bấy ra rồi. Mày còn chưa vừa lòng sao? Mày còn muốn thế nào nữa? Ba dựa vào cái gì mà sửa nguyện vọng của tôi? Sửa nguyện vọng gì cơ? Mạnh Tuyết Vân, bà lại làm cái trò gì rồi? Bây giờ cái nhà này đã bị Mạnh Tử Hàm hủy hoại rồi. Diệp Linh Thần là đứa con có tiền đồ nhất nhà, ông ta chỉ còn trông cậy vào nó để chờ mình thôi. Tôi thì làm sao? Ông tự đi mà hỏi nó điền toàn nguyện vọng đi tỉnh ngoài. Là có tâm địa gì chứ? Tôi sửa hết nguyện vọng của nó về Giang Thành cũng là vì tốt cho cái nhà này thôi. Tôi đã làm gì sai nào? Đã sửa thành Đại học Giang Thành, ông ta chỉ đường cho Mạnh Tuyết Vân thôi. Không ngờ ông ta lại làm được thật. Đây hiếm hoi là mới thấy ông ta làm được việc tốt. Linh Thần à, Đại học Giang Thành tốt lắm. Thành tích tốt như con thì nên học trường xịn thế này. Đại học tốt mà chị Su. Chị nghe thấy rồi đó, chính miệng họ thừa nhận đã sửa nguyện vọng của em nghe rõ rồi. Người nhà họ Diệp sao lại dám làm thế? Chuyện đại sự như nguyện vọng đại học mà họ nói sửa là sửa luôn được sao? Vậy phiền chị đi cùng em đến đồn cảnh sát làm chứng. Đến đồn cảnh sát, đến đó làm gì chứ? Tất nhiên là để kiện các người rồi. Tự ý sửa nguyện vọng của tôi là xáo phạm pháp luật đấy. Các người cứ đợi mà đi bóc lịch đi. Cái gì vậy Linh Thần? Mẹ con cũng là vì muốn tốt cho con thôi, sao có thể gọi là phạm pháp được chứ? Có phải vì không đỗ Đại học Giang Thành không? Hay là để bố chi tiền nhé? Con đi ôn thi lại một năm nữa, sang năm nhất định sẽ đỗ thôi. Mạnh Tuyết Vân nghe xong mà lộn ruột lên tận đầu. Mạnh Tử Hàm học hành không ra gì, bảo ông bỏ tiền cho Tử Hàm học thêm thì không chịu. Giờ con nhỏ này thi trượt thì ông lại có tiền ngay được. Lúc trước Tử Hàm cầu xin ông tiền học thêm, ông bảo là không có tiền. Giờ lại có tiền đưa cho nó rồi đấy. Có tiền thì thả mua việc cho Tử Hàm còn hơn. Bà câm miệng đi, nếu không phải bà tự ý quyết định thì sao Linh Thần lại không đỗ đại học được chứ? Đều tại cái đồ gây chuyện như bà. Nếu không phải tại bà, Tử Hàm cũng không thảm thế này. Đúng, nguyện vọng là do tôi sửa đấy. Tao nuôi mày lớn thế này, mày định rũ bỏ bọn tao sao? Mở đi, mày không xứng đáng được tốt hơn Tử Hàm đâu. Cô Tuyết Vân sao cô có thể nói thế chứ? Linh Thần có thật là con ruột cô không vậy? Việc nhà tôi can dự gì đến chị? Diệp Chính Hoa giáng một cú tác động vật lý cực mạnh, cắt ngang mấy lời nói sằng bậy của Mạnh Tuyết Vân. Bà đủ rồi đấy, bà không cần mặt mũi nhưng tôi cần. Chị Su nói đúng đấy. Đây có phải lời của một người mẹ nên nói không? Mạnh Tuyết Vân sao lại ngu ngốc như vậy chứ? Mấy lời này người nhà đóng cửa bảo nhau thôi, sao có thể để người ngoài nghe thấy được? Chị Su nhìn dáng vẻ điên cuồng của Mạnh Tuyết Vân, thầm nghĩ tuyệt đối không thể tuyển người này vào xưởng. Để bà phải thất vọng rồi. Tôi đã đậu vào khoa tài chính của Đại học Giang Thành. Vinh dự này chẳng liên quan gì đến bà hay nhà họ Diệp cả. Linh Thần, con nói cái gì? Con đậu rồi sao? Con đã là sinh viên của Đại học Giang Thành rồi à? Phải, có liên quan gì đến ông không? Sao lại không liên quan? Cha là cha của con mà. Thế này đi, con đi học đại học, cha sẽ lo học phí cho con. Sau này con học đại học,
Mỗi tháng cha sẽ cho con 100 tệ tiền sinh hoạt. Lúc nhập học cha cũng sẽ đi cùng con. Không cần đâu, chẳng phải từ nhỏ đến lớn tôi vẫn sống như thế sao? Tôi có thể tự mình kiếm tiền. Cái đứa trẻ này sao bướng bỉnh thế nhỉ? Con đậu được trường tốt thế này cũng là nhờ công mẹ con mà. Dù sao chúng ta vẫn là người một nhà, làm gì có thù hằn nào không bỏ qua. Đừng nói chuyện đến đồn cảnh sát nữa nghe không hay chút nào. Biết Diệp Linh Thần đậu đại học, Diệp Chính Hoa đã hết giận dữ. Chỉ thấy tương lai đầy hy vọng. Chỉ cần nó còn học ở Giang Thành, thế nào cũng có cách hàn gắn quan hệ. Sau này còn có thể nhờ nó dưỡng già. Mạnh Tuyết Vân xác nhận Diệp Linh Thần thực sự đã đậu. Mặt bà ta xanh mét vì tức giận. Tại sao con nhỏ này lại có thể đậu được? Tại sao nó lại được sống sung sướng, mà tiểu Hàm của tôi lại phải chịu khổ? Chị tôi đỉnh thật đấy. Vừa đi làm vừa đi học, tự mình chăm sóc bản thân, mà vẫn đậu được Đại học Giang Thành. Đúng là quá lợi hại. Cũng nhờ bà ta, nếu thật sự như bà ta muốn. Đừng nói là thi đại học, đến cấp 3 tôi cũng chẳng được học đâu. Bà nghe cho rõ đây, tôi với mấy người không phải là người một nhà. Ông mà nói thêm câu nữa, tôi kiện luôn cả ông đấy. Bà chính là kẻ chủ mưu. Diệp Linh Thần nói xong, Diệp Linh Thần quay người bước ra khỏi cổng Diệp gia. Chị Từ Ngọc Như và mọi người, Diệp Chính Hoa và Mạnh Tuyết Vân kéo theo Phùng Lâm Lâm cùng rời đi. Làm phiền gì Từ quá rồi ạ? Trong ánh mắt chị Từ nhìn Diệp Linh Thần, chỉ có sự yêu thương và đầy xót xa. Đứa nhỏ này thật sự chịu quá nhiều uất ức rồi. Không vất vả gì đâu, tương lai của cháu mới là đại sự. Tiếp theo cháu định thế nào? Đúng đó Linh Thần, cháu định kiện họ thật sao? Tất nhiên rồi, cháu tuyệt đối không bỏ qua như vậy đâu. Thầy Mã tự ý sửa nguyện vọng của cháu. Lần này là cháu may mắn nên mới đậu. Nhỡ đâu lần sau thí sinh khác không đậu thì sao? Đây là chuyện cả đời người mà. Còn Mạnh Tuyết Vân hết lần này đến lần khác muốn hại cháu. Cháu rất nghi ngờ bát canh cá bà ta mang tới trước kỳ thi liệu có vấn đề gì không? May mà cháu không uống, nếu không người bị ngộ độc thực phẩm có lẽ chính là cháu. Trước kỳ thi bà ta còn đưa canh cho cháu à? Chuyện cả nhà họ Diệp bị ngộ độc, người trong khu tập thể đều nghe nói cả rồi, lại xảy ra đúng lúc thi đại học, nên chuyện mới dùng bang lên như vậy. Đúng à, bà ta gõ cửa mãi cháu không mở nên lại mang đi. Dì Vương hàng xóm có thể làm chứng. Chị Từ nhớ lại những lời Mạnh Tuyết Vân vừa nói, cũng bắt đầu nảy sinh nghi ngờ. Linh Thần, chị ủng hộ cháu báo cảnh sát. Chuyện lớn thế này không thể cứ thế mà bỏ qua được. Cháu yên tâm, chị cũng sẽ giúp cháu. Tiểu Quyên cũng học ở Giang Đại, con bé cũng có thể lên tiếng giúp cháu. Đi thôi Linh Thần, chúng ta đến đồn cảnh sát ngay bây giờ. Thế là ba người cùng nhau đến đồn cảnh sát khu vực. Tuy nhiên Diệp Linh Thần đối với việc bắt giam Mạnh Tuyết Vân cũng không ôm hy vọng quá lớn. Mạnh Tuyết Vân là mẹ ruột của cô, hơn nữa cũng chưa gây ra hậu quả xấu. Cảnh sát đa phần sẽ coi đây là chuyện gia đình, hòa giải sau khi hoàn tất thủ tục báo án. Viên cảnh sát ở đồn lộ vẻ hơi khó xử. Việc sửa nguyện vọng đúng là chuyện lớn, nhưng các trường hợp trước đây đa số là khiếu nại rồi thi lại. Trường hợp của cháu khá đặc biệt. Chúng tôi sẽ điều tra. Nếu đúng như vậy, sẽ cố gắng hỗ trợ khôi phục nguyện vọng hoặc đòi bồi thường. Nhưng ngay cả trường hợp nghiêm trọng nhất, cũng chỉ bồi thường và giáo dục là chính. Rất ít khi bị tạm giam. Còn vấn đề hạ độc mà cháu nói, chúng tôi cũng sẽ xác minh. Nếu đúng sự thật sẽ xử lý theo pháp luật. Những gì cảnh sát nói đều nằm trong dự tính của Diệp Linh Thần. Diệp Linh Thần không có ý kiến gì khác, chỉ khẽ gật đầu. Vậy làm phiền các chú rồi. Chúng tôi đi ngay đây. Đến trường trung học Tử Đệ để tìm hiểu tình hình. Có tiến triển gì sẽ báo cho cháu ngay. Hình phạt nhẹ như vậy đúng là quá hời cho bọn họ rồi. Mâu thuẫn gia đình kiểu này, đồn cảnh sát cũng chỉ có thể hòa giải thôi. Nhưng có thể răn đe được họ thì cũng khá tốt rồi. Dì Trần biết cháu chịu nhiều uất ức, sau này hãy cố gắng học hành thật tốt, như thế mới có khả năng tiến xa hơn. Cháu biết rồi, cảm ơn dì ạ. Đừng giận nữa. Tuy không thể đi tới phương Bắc nhưng Đại học Giang Thành cũng là trường danh tiếng. Sau này chúng ta vẫn có thể làm bạn học. Cũng nhờ cháu kèm Linh Linh học, nó mới đỗ được Đại học Giang Thành đấy. Dì khách sáo quá. Thành tích của Linh Linh tốt hơn cháu mà. Là bạn ấy kèm cháu đó. Với lại bạn ấy còn cho cháu mượn úp mân, nên tiếng Anh của cháu mới tiến bộ nhanh vậy. Tiểu Trần, tuần sau dì tổ chức tiệc mừng cho Linh Linh. Cháu nhất định phải đến nhé. Vâng, cháu nhất định sẽ đến. Ba người nói thêm vài câu. Diệp Linh Thần liền chào tạm biệt họ, trở về phòng trọ của mình. Trong phòng trọ, đống đồ mùa đông mới mua vẫn xếp gọn trên bàn. Diệp Linh Thần ngồi trên giường đầy cảm thán. Cứ ngỡ lần này có thể rời khỏi Giang Thành, thoát khỏi nhà họ Diệp, cuối cùng lại sôi hỏng bỏng không. Nhưng cũng không sao, kiếp trước mình đã luôn muốn học Đại học Giang Thành. Bây giờ đậu vào Đại học Giang Thành cũng coi như hoàn thành tâm nguyện kiếp trước rồi.
Diệp Linh Thần tự an ủi bản thân, tiếp tục thu dọn hành lý. Sau khi khai giảng là hết hạn thuê nhà, không thể ở đây được nữa. 4 năm tới phải tiếp tục ở lại thành phố Giang Thành. Cô quyết định thuê một căn hộ, hơn 20.000 tệ kiếm được lúc trước, giờ vẫn còn hơn 10.000. Đóng học phí xong rồi thuê nhà vẫn hoàn toàn đủ dùng. Dạo này có thể đi xem nhà nhiều hơn. Đang nghĩ thì điện thoại của Diệp Linh Thần vang lên. Cô cầm lên xem, là số của Cố Cảnh Nhiên. Nhấn vào ứng dụng nhỏ ở góc dưới bên trái video game trên trang để xem trước các tập tiếp theo. Tôi cùng dì Từ xông vào nhà họ Diệp đang hỗn loạn, thẳng thắn chất vấn Mạnh Tuyết Vân về việc đổi nguyện vọng. Bà ta lại chẳng hề hối lỗi, còn hùng hồn nói rằng đó là vì tốt cho tôi. Diệp Chính Hoa biết tôi đậu Đại học Giang Thành, lại càng lộ rõ vẻ tham lam, thậm chí còn muốn dựa hơi. Tôi chẳng buồn nói nhảm với họ, quay lưng đi thẳng đến đồn cảnh sát báo án. Về đến nhà, nhìn đống quần áo mùa đông xếp gọn trên bàn, tôi không khỏi cảm thán, cứ ngỡ có thể hoàn toàn thoát khỏi nhà họ Diệp, không ngờ vẫn bị vướng chân lại Giang Thành. Linh Thần, anh nghe Nhất Phi nói nguyện vọng của em bị đổi rồi. Tình hình thế nào rồi? Vẫn ổn chứ? Nghe thấy giọng anh ấy, Diệp Linh Thần bỗng thấy có chút tủi thân, vành mắt cũng hơi cay cay. Trước đó vẫn luôn gồng mình mạnh mẽ đối diện, nhưng giờ cô lại vô thức buông bỏ sự phòng bị. Cũng không đến nỗi quá tệ, dù không đi tỉnh khác được, nhưng vào được khoa tài chính của Đại học Giang Thành cũng rất tốt. Thật sự là quá đáng. Có việc gì anh giúp được em không? Nhà thuê hiện tại chỉ thuê đến khi kết thúc kỳ thi đại học. Em muốn thuê một căn ở quanh khu đại học, môi trường tốt một chút, diện tích rộng rãi một chút, có thể cách xa nhà máy thép một chút. Anh Cố, anh có biết chỗ nào tìm được nguồn phòng như vậy không? Để tôi hỏi giúp em. Hay là thế này đi, chúng ta cùng đi xem xung quanh khu đại học xem sao. Vâng ạ, cảm ơn anh nhiều lắm anh Cố. Chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. 2 giờ chiều Chủ nhật, em đợi tôi ở cổng khu ký túc xá nhé. Tôi sẽ đến đón em. Được, đến Chủ nhật. Cố Cảnh Nhiên lái chiếc xe hơi mới mua, đến khu ký túc xá, cùng Diệp Linh Thần đi xem nhà. Cùng lúc đó, gia đình họ Diệp ở khu tập thể nhà máy thép lại chẳng hề êm ấm. Họ đang bận rộn dọn nhà, thì bỗng nhiên có 2 cảnh sát đến, đưa Mạnh Tuyết Vân đi phối hợp điều tra. Mạnh Tuyết Vân trước giờ chỉ dám hống hách ở nhà, thấy cảnh sát vẻ mặt nghiêm nghị, sợ đến mức không nói nên lời, vừa khóc sướt mướt vừa đi theo. Đến một câu dặn dò với Diệp Chính Hoa cũng chẳng kịp nói. Chẳng lẽ đúng là Diệp Linh Thần báo cảnh sát sao? Vạn nhất Mạnh Tuyết Vân bị kết án đi tù thì biết làm sao? Diệp Chính Hoa sợ đến mức hồn siêu phách lạc. 2 đứa sinh đôi sau khi kinh ngạc thì nhanh chóng trở lại bình thường. Tiếp tục thu dọn hành lý, Diệp Chính Hoa nhìn 2 đứa con trai với vẻ mặt coi như không phải chuyện của mình, cơn giận bốc lên ngùn ngụt. Mẹ các con bị đưa đi rồi, mà các con vẫn còn tâm trí dọn đồ à? Không dọn đồ thì biết làm sao? Hôm nay không dọn xong để chuyển đi, chẳng lẽ đợi ngày mai đồ đã bị quẳng hết ra ngoài à? Diệp Chính Hoa đầy bụng tức giận, nhưng đột nhiên không thể phát tiết ra được. Nhà máy thật là cạn tàu ráo máng, không thể cho thêm mấy ngày để thư thả sao? Chị của các con đúng là có bản lĩnh thật đấy. Không phải chỉ là đổi nguyện vọng thôi sao? Con là Vương Hào đổi nữa chứ, có gì to tát đâu. Đổi nguyện vọng không phải chuyện lớn. Thì cái gì mới lớn? Đại học Tương Thành là trường danh tiếng thế giới, không phải thứ chị ấy muốn thì chính là không được. Giống như bố thích ăn táo, con cứ ép bố phải ăn dưa hấu, xong còn bảo dưa hấu đắt. Bố không ăn thì lại bảo là không biết tốt xấu. Nếu là con bị sửa nguyện vọng thì con cũng sẽ nổi giận. Dưa hấu thì có gì mà không ăn được chứ? Lắm chuyện, 2 đứa bay đúng là ăn cây táo rào cây sung. Đó là chị ruột của con mà, sao lại gọi là hướng ra ngoài được? Ba không nói chuyện nổi với 2 đứa vô ơn này. Ba đi tìm chị các con nói chuyện. Diệp Chính Hoa nói là làm ngay. Trên đường đi, ông ta đã tính kỹ. Hôm nay dù là cầu xin hay đe dọa, cũng phải bắt Diệp Linh Thần rút đơn kiện. Dù sao cũng là người một nhà, làm ầm lên tận đồn cảnh sát thì ra cái gì? Mạnh Tuyết Vân mà có tiền án thì sao mà đến nhà máy báo danh làm công nhân được? Chẳng lẽ bắt tôi đi làm công nhân thật sao? Đang từ quản đốc phân xưởng lại phải xuống làm công nhân, người ta sẽ bàn tán thế nào đây? Vừa đi vừa tính toán, khi Diệp Chính Hoa đi đến cổng khu tập thể thì vừa vặn nhìn thấy Diệp Linh Thần bước xuống từ một chiếc ô tô. Ông ta sững sờ tại chỗ. Ông tô sao? Diệp Linh Thần quay người thế này từ khi nào chứ? Hay là gặp được đại gia rồi? Diệp Chính Hoa mừng thầm trong lòng. Phải biết là bây giờ ngay cả giám đốc nhà máy còn chưa có xe riêng. Nếu có thể làm hòa để Diệp Linh Thần chịu về nhà, có được một chàng rể lợi hại như vậy thì còn lo gì nữa. Linh Thần, con về rồi à? Ba đến thăm con đây. Người vừa rồi là... Không liên quan gì tới ông. Tiểu Thần, đừng đi mà. Ba có chuyện muốn nói với con. Hôm nay cảnh sát đã đến nhà đưa mẹ con đi rồi. Lần này đúng là mẹ con không đúng, nhưng bà ấy dù sao cũng là mẹ ruột của con. Nếu bà ấy có tiền án thì sau này con cũng bị ảnh hưởng. Hay là thế này đi, lần này coi như dạy cho bà ấy bài học để cảnh cáo thôi. Con đi rút đơn kiện có được không? Ông tưởng tôi báo cảnh sát chỉ vì chuyện sửa nguyện vọng thôi sao?
Tại sao trước kỳ thi đại học cả nhà lại bị ngộ độc tập thể? Có phải vì đã uống canh cá không? Diệp Chính Hoa không hiểu tại sao Diệp Linh Thần lại đột nhiên nhắc đến chuyện này. Ông ta vô thức gật đầu. Canh cá thì làm sao? Ông kiến thức rộng rãi thế mà, không nhận ra bát canh cá đó có vấn đề à? Để tôi nói cho ông biết, trước kỳ thi đại học, Mạnh Tuyết Vân có mang cho tôi một phần. Tôi không nhận nên bà ta xách về nhà. Ông nói xem bà ta vô tình không biết hay là cố ý. Tim Diệp Chính Hoa thắt lại, ngay lập tức sâu chuỗi hai sự việc lại với nhau. Trong canh cá có bỏ thứ gì đó, Mạnh Tuyết Vân muốn hủy hoại kỳ thi của Diệp Linh Thần. Cho người nhà ăn là để thoát tội. Linh Thần, con đợi đã. Ông cứ đến đồn cảnh sát hỏi là rõ ngay. Diệp Chính Hoa không làm gì được cô, đành phải đến đồn cảnh sát. Đồng chí cảnh sát, tôi đến thăm vợ tôi, ngày mai phải chuyển nhà rồi. Khi nào bà ấy mới được về nhà? Bà ấy đang bị điều tra, tối nay chắc chắn không về được đâu. Vậy tôi nói với bà ấy vài câu, dặn dò vài việc rồi đi ngay có được không? Được, vào đi. Khi Diệp Chính Hoa bước vào, Mạnh Tuyết Vân đã sợ hãi đến mức chỉ biết khóc. Đợi Diệp Chính Hoa chất vấn, bà ta lập tức khai thật hết. Trong canh cá thật sự không phải tôi bỏ thuốc, là con hàm lén lút bỏ vào. Tôi hoàn toàn không biết gì cả. Chuyện này mãi đến sau khi vỡ lở, con hàm mới nói cho tôi biết. Diệp Chính Hoa hít một ngụm khí lạnh. Không ngờ Mạnh Từ Hàm lại tàn nhẫn đến mức này. Con dám dùng cả chiêu này. Bà đã nói chuyện này với cảnh sát chưa? Bà ta vốn tưởng bị đưa đến đây là để điều tra vụ đổi nguyện vọng, chỉ là không ngờ đến đây toàn bị hỏi chuyện trước kỳ thi đã ăn cái gì. Thái độ họ còn rất nghiêm trọng, liên quan đến cả vấn đề hình sự. Bà ta lập tức nghĩ đến, nếu khai thật về bát canh cá đó thì chính là bà đứng Mạnh Từ Hàm. Mạnh Từ Hàm coi như bay màu, không nói thì bản thân phải gánh tội. Đang tiền thoái lưỡng nan. Diệp Chính Hoa tới rồi. Tôi không thể hại con bé Từ Hàm được. Đây là vụ án hình sự đó, phải đi bóc lịch đấy. Thế còn hai đứa con trai của bà thì sao? Chuyện đã qua lâu như vậy rồi, chưa chắc họ đã tra ra được đâu. Bà tưởng cảnh sát ăn không ngồi rồi chắc. Sao lại hồ đồ như thế? Rốt cuộc bà định bao che cho Mạnh Từ Hàm đến bao giờ? Nó bị bà chiều hư đến mức này rồi đấy. Bây giờ nói mấy lời này cũng vô ích thôi. Tôi là cô của nó, đâu thể mặc kệ nó được. Diệp Chính Hoa chỉ tay thẳng vào trán Mạnh Tuyết Vân, tức đến mức nổ đom đóm mắt. Bà lo cho nó, vậy ai lo cho bà? Tôi nói cho bà biết, nếu bà còn chút tỉnh táo, nhân lúc cảnh sát chưa tra ra quá nhiều, mau chóng khai nhận hết đi. Chúng ta là người bị hại mà, nếu mình bỏ qua thì nó cùng lắm chỉ bị tạm giam vài ngày. Coi như cho nó một bài học nhớ đời. Bà mà cứ dung túng như thế này mãi, sẽ có ngày nó leo lên đầu lên cổ, rơi hại cả gia đình mình luôn đấy. Đầu óc Mạnh Tuyết Vân vốn đang rối như tơ vò, gỡ mãi không ra lối thoát. Nhưng mấy câu nói này của Diệp Chính Hoa lại khiến bà thấy vô cùng có lý. Mai là phải chuyển nhà rồi, trong nhà sao thiếu bà được chứ? Đợi bà ra ngoài, tôi sẽ đưa thêm tiền cho bà. Bà mua ít thịt ngon, cả nhà mình cùng nấu bữa cơm tân gia thật ấm cúng, để xua đuổi vận xui đi. Mạnh Tuyết Vân đã bị thẩm vấn cả ngày, vừa mệt vừa buồn ngủ. Bà cực kỳ muốn được về nhà. Cảnh tượng ấm áp mà Diệp Chính Hoa vẽ ra đã làm bà cảm động. Bà không còn do dự nữa, hét lớn ra bên ngoài. Đồng chí cảnh sát ơi, tôi có chuyện muốn khai báo. Cảnh sát lập tức đi vào, đưa Mạnh Tuyết Vân vào phòng thẩm vấn. Lúc này Mạnh Từ Hàm đang nằm trên giường bệnh, tính toán xem bước tiếp theo phải làm gì. Nhà họ Diệp đang bận rộn dọn nhà, cảnh sát bất ngờ đến tận cửa, trực tiếp giải người đi luôn. Diệp Chính Hoa hoảng loạn cả lên, vội vàng chạy tới tìm tôi đòi rút đơn kiện để khỏi đi gỡ lịch. Thấy tôi bước xuống từ xe hơi, ông ta lập tức đổi sang bộ mặt nịnh bợ, nhưng đã bị tôi vạch trần chiêu trò trong bát canh cá. Đến đồn cảnh sát, Mạnh Tuyết Vân đã sớm sợ đến khóc nức nở. Bị Diệp Chính Hoa chất vấn một hồi, bà ta lập tức khai ra là Mạnh Từ Hàm hạ thuốc, còn thuận theo lời ông ta mà khai hết mọi chuyện với cảnh sát. Cái nhà đó chắc tôi không về được trong thời gian ngắn rồi. Loại người thiếu trách nhiệm như Diệp Chính Hoa chắc chắn sẽ đổ hết mọi lỗi lầm lần này lên đầu tôi. Bây giờ Diệp Chính Hoa đã mất việc, lại mất cả nhà, vừa không thể giúp mình lo chuyện học hành, cũng chẳng thể sắp xếp cho mình một công việc văn phòng. Thật đúng là chẳng được tích sự gì. Tại sao mình phải nhún nhường ông ta chứ? Hắn thầm thấy cực kỳ may mắn. May là trước khi rời đi đã lèn giấu mấy chục tệ còn lại của Mạnh Tuyết Vân. Số tiền này đủ để thuê phòng, không đến nỗi phải lang thang đầu đường xó chợ. Đợi chuyện này qua đi, mình sẽ tìm Mạnh Tuyết Vân đòi tiền để ôn thi lại. Năm sau thi đại học, mình nhất quyết không đi làm, phải học đại học bằng được, để con nở mày nở mặt, tuyệt đối không được thua con khốn Diệp Linh Thần. Sáng sớm hôm sau, Mạnh Từ Hàm đang chuẩn bị rời khỏi bệnh viện thì hai người cảnh sát xuất hiện tại phòng bệnh của cô ta. Mạnh Từ Hàm, cô có liên quan đến một vụ án hình sự, phiền cô đi theo chúng tôi một chuyến. Vụ án hình sự gì chứ? Liên quan gì tới tôi? Lẽ nào Diệp Chính Hoa thật sự đổ lỗi chuyện đó lên đầu mình sao? Nhưng chuyện đó đâu có liên quan đến hình sự. Tôi không biết gì hết. Đều là vấn đề của Diệp Chính Hoa, không liên quan gì tới tôi.
Cô nói là có liên quan đến Diệp Chính Hoa, có bằng chứng gì không? Chuyện này còn cần bằng chứng sao? Nhà máy thép xảy ra sự cố an toàn là do sai sót công việc của ông ta. Muốn bắt thì đi mà bắt ông ta. Không liên quan gì đến tôi hết. Cảnh sát nhìn Mạnh Tử Hàm, trong lòng đầy vẻ khinh bỉ. Trước khi đến đây, họ đã tìm hiểu kỹ chuyện nhà họ Diệp rồi. Thưa chúng tôi điều tra không liên quan đến việc đó. Vậy là chuyện gì? Tôi có làm gì đâu. Các anh không thể bắt tôi. Cảnh sát lời nói nhảm, trực tiếp lao tới khống chế áp giải đi. Mạnh Tử Hàm không phục hét lớn, ánh mắt đầy vẻ hung tợn. Chúng tôi có nhân chứng và vật chứng, chứng minh cô đã bỏ thuốc Diệp Linh Thần. Cô ruột của cô đã khai ra thuốc trong canh cá là do cô bỏ vào. Chủ hiệu thuốc cũng làm chứng. Trước kỳ thi đại học cô từng mua thuốc tiêu chảy. Mạnh Tử Hàm lập tức đứng hình, nhưng nào cô ta nhảy số rất nhanh, lập tức hùng hồn ngụy biện. Mạnh Tuyết Vân vu khống tôi, việc này không liên quan đến tôi. Dù bà ta bảo tôi mua thì cũng là bà ta bỏ. Đều là do bà ta làm hết. Tôi chẳng làm gì cả. Chúng tôi đã thẩm vấn bà ấy. Bà ấy nói là cô lén lút bỏ thuốc, nên bà ấy mới vô tình mang canh cá về cho người nhà họ Diệp ăn. Lời bà ta nói sao mà tin được. Ai chẳng biết Mạnh Tuyết Vân ghét con gái bà ta. Tôi và Diệp Linh Thần không hề có xích mích. Tại sao tôi phải hại nó? Không có xích mích. Chúng tôi điều tra được. Cô đã nhiều lần khiêu khích vu khống cô ấy, hãm hại cô ấy trộm đề thi, vu khống cô ấy gian lận thi cử. Những việc này đều có hồ sơ chứng minh. Tôi đều là do Mạnh Tuyết Vân xúi giục. Bà ta đe dọa nếu tôi không làm theo sẽ đuổi tôi ra khỏi nhà họ Diệp. Tôi sống nhờ nhà người ta nên không còn cách nào khác. Cảnh sát nhìn nhau, lại liên lạc với Mạnh Tuyết Vân. Chào đồng chí cảnh sát, có chuyện gì vậy ạ? Chúng tôi đã hỏi chuyện Mạnh Tử Hàm rồi. Theo lời cô ta nói, việc bỏ thuốc vào canh cá là do Mạnh Tuyết Vân ép buộc, không có liên quan gì đến cô ta cả. Chúng tôi đến để điều tra xem chuyện này có đúng sự thật không. Không đúng sự thật, chuyện đó là không thể nào. Cứ hỏi bất kỳ ai là biết ngay thôi. Vợ tôi thiên vị nhất là đứa cháu gái đó. Làm sao mà bà ấy nỡ lòng nào ép buộc nó chứ? Anh cảnh sát gật đầu. Kết quả điều tra xung quanh của họ cũng hoàn toàn khớp. Sau khi hỏi thêm vài câu đơn giản, họ đứng dậy rời đi. Diệp Chính Hoa tiễn cảnh sát xong, liền quay sang hét vào mặt Mạnh Tuyết Vân. Nhìn xem, đây chính là đứa cháu gái ngoan của bà đấy. Bà còn không nỡ vạch trần nó. Kết quả thì sao? Nó chẳng thèm do dự mà đổ hết tội lên đầu bà. Bà có biết nếu tội này mà thành thật thì bà sẽ phải đi bóc lịch không? Mạnh Tuyết Vân cảm thấy cay đắng trong lòng. Bà ta cứ ngỡ Mạnh Tử Hàm sẽ đứng ra gánh tội, nên bản thân vẫn luôn thấy tự trách. Không ngờ kết cục lại thành ra thế này. Còn Diệp Linh Thần cũng đã nắm được tình hình từ phía cảnh sát. Nguyện vọng đúng là do Mạnh Tuyết Vân sửa. Lý do là vì không nỡ để Diệp Linh Thần đi học quá xa. Dù hành sáu này là không nên, nhưng dựa theo các trường hợp trước đây, cùng lắm cũng chỉ dừng lại ở mức phê bình giáo dục. Nếu Diệp Linh Thần không muốn học Đại học Giang Đằng, họ sẽ hỗ trợ cô làm đơn khiếu nại lên viện khảo thí và xin đăng ký thi lại. Phí thi lại sẽ do nhà họ Diệp chịu trách nhiệm. Linh Thần này, Đại học Giang Thành cũng là một trường tốt. Nếu cháu không quá bài xích nó, thì chú không khuyên cháu nên thi lại đâu. Còn về việc Mạnh Tử Hàm bỏ thuốc vào canh cá, đã có lời khai của Mạnh Tuyết Vân và chủ tiệm thuốc làm chứng. Nhưng dù sao thì cũng là chưa thành. Cuối cùng nạn nhân cũng là người nhà họ Diệp và chính cô ta. Diệp Linh Thần gật đầu. Cô không hề thấy bất ngờ. Đây đã là kết quả xử lý tốt nhất rồi. Nếu còn có lần sau, cô cũng sẽ tuyệt đối không nương tay. Lúc này tại nhà họ Diệp lại đang cái vã nảy lửa về chuyện viết đơn bãi nại. Ông Diệp à, ông giúp Tiểu Hàm đi mà. Nó còn trẻ dại, nếu mà để lại tiền án, sau này biết phải làm sao đây? Giúp nó, tôi giúp kiểu gì? Nó xin nữa thì tống bà vào nhà đá rồi đấy. Bà có biết tâm địa nó thâm hiểm thế nào không? Nó còn nhỏ, gan cũng bé nữa, chỉ là nhất thời hồ đồ. Nhỏ tuổi à, tôi thấy gan nó to bằng trời thì có. Tôi đã nhìn ra nó chẳng phải hạng tốt lành gì từ lâu rồi. Lẽ ra ngay từ đầu không nên rước nó về nhà mình. Mẹ, nó rõ ràng là muốn hại mẹ mà. Mẹ nuôi nó lớn nhường này, vậy mà nó chẳng biết ơn chút nào. Đúng đó mẹ. Mẹ đừng để nó che mắt nữa. Mấy đứa đừng nói nữa. Tiểu Hàm thật sự không có ý xấu đâu. Diệp Chính Hoa nghe bà ta nói vậy, tức đến mức bật dậy, chỉ thẳng mặt Mạnh Tuyết Vân mà mắng. Bà đúng là quá lố lẫn rồi, nên mới để cái lại vô ơn đó, đè đầu cưới cổ bà như vậy. Tóm lại tôi không đồng ý ký đơn bãi nại. Nói xong ông quay người đi vào phòng. Hai anh em song sinh nhìn nhau một cái, cũng đi vào phòng theo. Trong phòng khách chỉ còn lại mình Mạnh Tuyết Vân khóc lóc đau khổ. Lúc này Mạnh Tử Hàm đang bị nhốt trong trại tạm giam, cũng đang vô cùng khổ sở. Cô ta chưa bao giờ phải chịu uất ức thế này.
Mỗi ngày chỉ có thể ở trong một căn phòng nhỏ xíu, ăn những món nuốt không trôi, lại còn phải đối mặt với những ánh mắt lạnh nhạt và mỉa mai từ những người bị giam cầm. Bà cô đúng là máu lạnh vô tình, lại đổ hết mọi tội lỗi lên đầu mình. Mình không muốn ở lại đồn cảnh sát đâu. Mình muốn về nhà. Cô em họ Trà Xanh của tôi vừa làm xong thủ tục xuất viện thì bị cảnh sát đưa đi ngay tại chỗ. Không ngờ sau khi bị bắt, cô ta chẳng hề hối lỗi, ngược lại còn cắn ngược lại Mạnh Tuyết Vân một miếng, đổ hết mọi tội lỗi lên đầu cô ruột của mình. Điều bất ngờ hơn là nhà họ Diệp cãi nhau nảy lửa vì tờ giấy bãi nại này. Không ai chịu nhượng bộ. Cuối cùng Mạnh Tử Hàm vẫn không thể thoát khỏi hình phạt, phải vào trại tạm giam. Sau khi Diệp Linh Thần báo án xong, liền bắt tay vào việc chuyển đến căn phòng thuê ở thành phố Đại Học. Ngay chuyển nhà, Cố Cảnh Nhiên đã đến từ sớm. Tiểu Diệp à, thật giỏi quá, tự mình thi đậu vào trường đại học tốt thế này. Sau này chắc chắn sẽ thành đạt. Đúng vậy, cháu là đứa trẻ giỏi giang nhất mà cô từng thấy. Sau này căn phòng này mà cho thuê tiếp, cô có thể đi khoe với người ta rồi. Tiểu Diệp sau này đừng quên những hàng xóm cũ như bọn cô nhé. Có rảnh thì thường xuyên về thăm nhé. Trên này có thông tin liên lạc của cháu, nhờ cháu thì cứ gọi, có thời gian cháu sẽ về thăm. Ai cha, con là quản lý nữa cơ à? Chỉ là danh hão để lòe người thôi ạ, để ra ngoài làm việc cho tiện thôi. Công ty cháu ai cũng được gọi là quản lý cả. Thế thì khác chứ, nếu là cô đi thì chẳng làm quản lý được đâu. Đúng vậy, cùng lắm chỉ cho cô làm lao công thôi. Nói đùa thôi. Cố Cảnh Nhiên bước vào, mấy gì? Lập tức ngừng câu chuyện lại. Mọi ánh mắt đều đổ dồn vào anh ấy, rồi lại nhìn sang Diệp Linh Thần, trên mặt lộ ra nụ cười đầy ẩn ý. Đây là bạn cháu, đến giúp cháu chuyển nhà. Là bạn của Tiểu Diệp à? Vậy bọn cô cũng phụ giúp một tay. Có mọi người giúp đỡ, chỉ một chuyến là chuyển hết đồ lên xe. Lúc sắp đi, Di Vương lén huých vào tay Diệp Linh Thần. Tiểu Diệp, cậu thanh niên này được đấy, trông sáng sủa lại đáng tin, cháu phải nắm chắc đấy nhé. Cứ thử thách đi, nếu không vấn đề gì thì có thể tìm hiểu. Sinh viên đại học rồi, cũng nên cân nhắc chuyện cá nhân đi. Cháu biết rồi, cháu sẽ chú ý. Dù sao thì cứ tiện miệng đồng ý một câu cũng chẳng sao. Anh Cố, anh giúp em nhiều như vậy, em thực sự không biết phải cảm ơn anh thế nào. Còn khách sáo với anh làm gì, có thể giúp được cho em là trong lòng anh thấy vui rồi. Ánh mắt anh sáng rực, cái nhìn đầy tập trung mang theo chút tình ý mơ hồ. Thấy vậy tim Diệp Linh Thần bỗng đập loạn nhịp, cô vội vàng cúi đầu né tránh ánh nhìn. Sau khi chuyển đồ đến nhà thuê, cả hai cùng nhau dọn dẹp. Chẳng mấy chốc đồ đạc đã được sắp xếp ngăn nắp. Căn phòng đột nhiên mang lại cảm giác của một mái ấm. Hôm nào rảnh em đi xem rồi mua vài bức tranh treo lên, cắm thêm bình hoa tươi để trên bàn, phòng sẽ sinh động hơn. Em cũng nghĩ như vậy. Cố Cảnh Nhiên nhìn thấy vệt hồng nhạt trên mặt cô, trong lòng anh bỗng dâng lên một cảm giác khác lạ. Đợi em nghỉ ngơi 2 ngày, chúng ta cùng đi dạo nhé. Sau khi nói xong, cả hai bỗng chốc rơi vào im lặng. Bầu không khí trở nên có chút xấu dịu. Trong lòng Diệp Linh Thần thấy bồn chồn, cô vội vàng tìm việc để làm. Để em quét dọn một chút. Để anh giúp em. Không cần đâu anh Cố, em tự làm được rồi. Hôm nào em sẽ nấu một bữa cơm thật ngon để cảm ơn anh. Vậy được, anh đi trước đây, em ở lại cẩn thận nhé. Buổi tối nhớ đóng chặt cửa sổ đấy. Biết rồi mà. Cố Cảnh Nhiên cũng cười, thầm nghĩ trong lòng, sao mình bỗng nhiên lại trở nên lải nhải thế này. Em cứ bận đi, anh đi trước đây. Diệp Linh Thần nhìn bóng dáng anh dần xa khuất, trong lòng dâng lên một cảm xúc khó tả. Cô biết Cố Cảnh Nhiên rất tốt với mình, còn bản thân dường như cũng có thiện cảm với anh, nhưng kiếp trước kiếp này cô vẫn chưa từng trải qua chuyện tình cảm bao giờ, nhất thời không biết phải ứng phó ra sao. Thôi thì cứ bắt đầu từ bạn bè, thuận theo tự nhiên vậy. Ở một diễn biến khác, trong trại tạm giam, Mạnh Tử Hàm cuối cùng cũng gặp được Mạnh Tuyết Vân. Cô ơi, Dượng có đồng ý viết đơn bãi nại không? Dượng của con, ông ấy không chịu, con đi mà nói với ông ấy, cầu xin ông ấy đi. Dượng con lần này sắt đá rồi. Cô nói gì ông ấy cũng không nghe, tất cả là tại con. Nếu không phải cô chỉ lo cho bản thân mà khai cháu ra, thì cháu đâu có phải chịu khổ thế này. Nếu cháu bị tạm giam và có tiền án, sau này biết phải làm sao. Cô ta tin chắc rằng nếu lúc đầu Mạnh Tuyết Vân tự mình nhận hết trách nhiệm, nhà họ Diệp chắc chắn sẽ đưa đơn bãi nại, chuyện gì cũng sẽ không xảy ra. Cô ta rơi vào hoàn cảnh này đều là do Mạnh Tuyết Vân hại. Tử Hàm, cô cũng không muốn thế đâu, nhưng cảnh sát hỏi thì cô không thể nói dối được. Nếu là Tiểu Nam hay Tiểu Bắc xảy ra chuyện thì cô đã sớm giúp rồi, chỉ vì cháu không phải con ruột nên cô mặc kệ cháu sao? Cô không được ích kỷ như vậy. Trơ mắt nhìn cháu bị nhập kho sao cô? Cháu nói chuyện phải có lương tâm chút đi.
Thuốc trong canh gà đó lẽ nào là cô bảo cháu bỏ vào sao? Mạnh Tử Hàm thấy không thể thao túng được Mạnh Tuyết Vân, lập tức thu lại vẻ hung dữ, giả bộ đáng thương. Cô ta níu chặt lấy tay Mạnh Tuyết Vân, nước mắt lại chả rơi. Cô ơi, giờ chỉ có cô mới giúp được cháu không muốn bị nhập kho đâu. Cầu xin cô đó. Không phải cô không muốn giúp, cô đã tìm con bé bao nhiêu lần rồi. Có lần nào nhận được kết quả tốt đâu. Cái con bé đó căn bản không thèm nghe lời cô. Ô cô ơi, hay là cô đi đổi lời khai. Đi, cứ bảo là do cô bỏ thuốc. Trước đó đều là nói bừa thôi, cô giúp cháu đi, cháu sợ lắm. Cháu ra muốn cô đi nhận tội thay sao, Mạnh Tử Hàm? Sao cháu có thể đối xử với cô như vậy? Cô hưởng công thương cháu rồi. Cô ơi, cháu sai rồi, cô đừng đi mà cô. Bà nhìn xem, tiểu thần lên báo rồi nè. Mạnh Tuyết Vân cầm lấy tờ báo. Tiêu đề nổi bật viết rằng trường trung học con em nhà máy lại lập thành tích mới, nhiều học sinh ghi danh bảng vàng. Trong ảnh Diệp Linh Thần và Phùng Lâm Lâm đứng cạnh nhau, nụ cười rạng rỡ và tự tin. Ánh mắt Mạnh Tuyết Vân dừng lại trên mặt Diệp Linh Thần. Trong lòng khó chịu vô cùng, nhưng vẫn phải thừa nhận Diệp Linh Thần ở trên báo cực kỳ xuất sắc và nổi bật, trông càng giống bà ấy hơn. Bà nhìn xem, đây mới là con gái bà, lên cả báo rồi. Làm rạng danh nhà máy chúng ta, bà tốt nhất nên nhìn rõ thực tế. Sau này ai mới là chỗ dựa cho bà? Nếu vinh dự này là của Tiểu Hàm thì tốt biết mấy. Tại sao vinh dự này lại rơi vào tay Diệp Linh Thần chứ? Mình đã dồn hết tâm sức vào Tiểu Hàm, chẳng thèm ngó ngàng gì đến Diệp Linh Thần. Tại sao người được vẻ vang lại là nó? Sự tương phản quá lớn này khiến bà ta cảm thấy nghẹn ứ trong lòng. Bà ta đặt tờ báo xuống, cúi đầu ngồi trên sofa không nói một lời. Tiểu Thần thì tốt như vậy, làm cha mẹ như chúng ta cũng phải có chút biểu hiện chứ. Đợi vài ngày nữa dọn dẹp nhà xong, tôi sẽ đi tìm và đưa con bé bao lì xì, rồi bàn chuyện vào học viện bán thăng. Mạnh Tuyết Vân đồng ý ngay lập tức. Bà ta còn trông mong Diệp Chính Hoa ra mặt để làm dịu quan hệ với Diệp Linh Thần, đợi đến khi Mạnh Tử Hàm được ra ngoài để Diệp Linh Thần phụ đạo cho nó. Vài ngày sau, Diệp Chính Hoa và Mạnh Tuyết Vân dọn dẹp nhà cửa, mua trái cây và một ít đồ tầm bổ đến phòng trọ của Diệp Linh Thần. Gõ cửa hồi lâu nhưng không ai đáp lại. Chuyện gì thế này? Linh Thần đi đâu rồi? Diệp Chính Hoa cũng nhíu mày, cảm thấy bất an nên gõ cửa mạnh hơn. Linh Thần, mê mơ, hai người tìm Tiểu Diệp hả? Con bé dọn đi rồi. Dọn đi rồi? Khi nào? Dọn đi đâu? Dọn đi mấy ngày trước rồi. Còn dọn đi đâu thì? Làm cha mẹ mà hai người cũng không biết sao? Làm sao tôi biết được chứ? Diệp Chính Hoa và Mạnh Tuyết Vân ngẩn người. Hai người nhìn nhau, tính toán đủ đường. Không ngờ cuối cùng lại vô hụt. Con bé này sao im hơi lặng tiếng dọn đi rồi? Thôi về đi, giờ nó ở ngoài khó tìm lắm. Đợi đến ngày nhập học, chúng ta cứ đến thẳng trường mà tìm nó. Mạnh Tuyết Vân có vẻ không tình nguyện. Hiện tại bà ta hơi sợ Diệp Linh Thần. Đối mặt với con bé khiến bà ta thấy chột dạ. Hay là ông đi một mình đi, tôi không đi đâu. Vậy bà, con đỗ đại học là hỷ sự lớn như vậy, là mẹ sao có thể không đi, phải cùng đi chứ. Mạnh Tuyết Vân thấy ông kiên quyết nên đành đồng ý. Bà đắc tội với Linh Thần không nhẹ đâu, muốn làm hòa không dễ đâu, đường còn dài. Tốt nhất bà nên chuẩn bị tâm lý sẵn đi, đừng có đến lúc đó lại gây chuyện. Mạnh Tuyết Vân mặt mày ủ rũ, vì tương lai sau này, dù không muốn cũng phải đành liều thôi. Cùng lúc đó, thầy Mã chủ nhiệm cũng đang tìm Diệp Linh Thần. Kết quả xử lý đã có, ông ta bị khai trừ. Thầy Mã thấy mình còn oan hơn cả Đậu Nga. Ông ta tìm hiệu trưởng Từ để xin tha. Hiệu trưởng Từ khẳng định rõ ràng, đây là yêu cầu của học sinh, nếu không khai trừ. Đám sinh viên định đi kiện ông ta đấy. Đến lúc chuyện làm lớn bị xử lý thì còn nhục hơn. Đến nước này ông ta chỉ còn cách hạ mình với Diệp Linh Thần để tranh thủ cơ hội quay lại trường. Thầy Mã tìm được nơi ở của Diệp Linh Thần, vội vàng mua chút đồ rồi tìm đến đó. Đến căn hộ thuê, ông ta gõ cửa mãi mà không ai mở. Diệp Linh Thần không có nhà sao? Hay là thấy mình đến nên cố ý không mở cửa? Diệp Linh Thần có nhà không? Cửa nhà Diệp Linh Thần thì không mở được, ngược lại làm hàng xóm kế bên phải mở cửa. Ông tìm ai? Chị ơi, Diệp Linh Thần ở đây đi đâu rồi? Anh là ai? Tìm Tiểu Diệp có việc gì? Tôi là thầy giáo của con bé, có chút việc cần gặp. À, là thầy Mã sửa nguyện vọng của người ta đó hả? Chị biết con bé đi đâu không? Chuyển đi rồi. Chuyển đi đâu cơ? Chuyện đó sao tôi biết được? Nó cũng chẳng nói với tôi. Còn chuyện sửa nguyện vọng, làm thầy giáo mà hành động như vậy không thấy thất đức sao? Thầy Mã vốn là người có học thức, chưa bao giờ bị ai mắng chửi thẳng mặt như vậy.
Ngay lập tức mặt đỏ bừng vì xấu hổ. Ông ta quay đầu nhìn cánh cửa đóng chặt mà lòng đầy lo lắng. Không ngờ Diệp Linh Thần đã rời đi rồi. Phen này đến chỗ để than khóc cầu xin cũng chẳng còn. Lúc này Diệp Linh Thần đang dọn dẹp đồ đạc ở nhà mới. Cô xem qua giá của máy tính để bàn. Cái hộp vuông cồng kềnh đó toàn tiền triệu. Phải nhanh chóng tìm việc làm thêm thôi, để kiếm tiền mua một chiếc máy tính. Sau này học tập tra cứu tài liệu cũng tiện hơn. Trong trại tạm giam, Mạnh Tử Hàm cuối cùng cũng hết hạn. Cảnh sát giáo huấn vài câu đơn giản, rồi cho cô ta đi. Thời gian qua đối với cô ta đúng là dài như cả thế kỷ. Ăn không ngon ngủ không yên, suốt ngày lo lắng cho tương lai nên đã gầy đi trông thấy. Quần áo nhăn nhúm kèm theo mùi lạ. Bước ra khỏi cổng, cô ta nhìn quanh nhưng cổng trường không một bóng người. Chuyện này là sao? Nhấp vào chương trình nhỏ ở góc trái video game. Có thể xem trước các tập tiếp theo. Tôi lại chuyển nhà một lần nữa. Tiếng trêu chọc của ba người dì vẫn còn vang bên tai. Tình cảm giữa tôi và anh Cố đang âm thầm nảy nở. Cứ ngỡ sẽ được sống những ngày bình yên, ngờ đâu sóng gió lại ập đến quá nhanh. Cô em họ Trà Xanh đã rời khỏi trại tạm giam, lại còn mơ mộng hão huyền định bắt mẹ mình đổi lời khai để đi bóc lịch thay cô ta. Càng không ngờ tới, ngày Mạnh Tử Hàm ra khỏi đó, trước cửa lại chẳng có lấy một bóng người. Mạnh Tuyết Vân đâu rồi? Người nhà họ Diệp đâu? Lẽ nào họ quên mình rồi sao? Mạnh Tử Hàm lập tức hoảng loạn. Ngay sau đó là cảm giác tủi thân và phẫn nộ tột cùng. Chẳng lẽ chỉ vì Diệp Linh Thần đỗ đại học mà cả nhà định gạt bỏ tình cảm mười mấy năm nay sao? Mạnh Tuyết Vân thương mình như vậy, làm sao có chuyện không đến được? Chắc chắn là ở nhà có việc nên bị trễ thôi. Chắc chắn là con danh Diệp Linh Thần lại đang giở trò rồi. Đợi khi về nhà nhất định phải khóc lóc một trận, để Mạnh Tuyết Vân đòi lại công bằng cho mình. Phải nói sao cho bà ấy mủi lòng, để bà ấy biết mình mới là người đáng thương nhất, là người cần được yêu thương nhất. Cô ta đứng ở cổng trại tạm giam hồi lâu, chờ đến mỏi mòn cả cổ. Cuối cùng cũng chắc chắn là Mạnh Tuyết Vân sẽ không đến. Bà không đến đón chứ gì, tôi không tự tìm đến được chắc. Muốn vứt bỏ tôi đâu có dễ thế. Mạnh Tử Hàm lòng đầy căm hận, lảo đảo bước về phía địa chỉ mới của nhà họ Diệp. Cô ta đi quanh khu tập thể mấy vòng, cuối cùng tìm được nhà họ Diệp nhờ sự chỉ dẫn của một bà bác xa lạ, ngắn cách qua cánh cửa. Cô ta có thể nghe thấy rõ ràng tiếng cười nói vui vẻ và mùi thức ăn thơm phức bên trong. Cô ta ở trong trại tạm giam chịu bao uất ức, khó khăn là mới ra được mà chẳng ai đón. Vậy mà ở nhà lại đang rộn ràng gói sủi cảo. Sự tủi thân của Mạnh Tử Hàm không thể kìm nén thêm được nữa, nước mắt trào ra. Cô ta đập cửa thật mạnh. Tiếng gõ cửa đột ngột khiến người trong nhà ngẩn ra. Mạnh Tuyết Vân mở cửa thấy Mạnh Tử Hàm đứng bên ngoài. Bà sững sờ. Tiểu Hàm, sao con lại ra đây rồi? Mạnh Tử Hàm không trả lời, bước thẳng vào nhà. Liếc mắt nhìn về phía bàn ăn. Trên bàn là một đĩa sủi cảo lớn nóng hổi. Bên cạnh chỉ có đúng 4 cái bát nhỏ, hoàn toàn không tính cô ta vào trong đó. Họ đã hoàn toàn quên mất hôm nay cô ta được thả. Cô à, hôm nay còn hết hạn tạm giam. Một ngày quan trọng như thế này, vậy mà cô lại quên không để đón con. Con ở nhà rộn ràng gói sủi cảo. Ngày quan trọng gì chứ? Con muốn cả nhà chúng tôi đi đón cô ra trại nữa à? Chẳng thấy xấu hổ gì cả. Mẹ tôi cứ tưởng ngày mai cô mới ra. Xem ra bà ấy nhớ nhầm ngày rồi. Mạnh Tử Hàm hừ lạnh một tiếng, chẳng thèm tin. Lúc trước khi Diệp Linh Thần mới từ quê lên, chẳng phải cũng bị hắt hủi như vậy sao? Khi đó cô ta còn hả hê, nhưng hiện tại cô ta lại rơi vào cảnh ngộ y hệt Diệp Linh Thần. Không, tuyệt đối không. Tôi sẽ không để ai điều khiển mình như Diệp Linh Thần đâu. Cô ơi, Tiểu Hàm, con chịu khổ rồi, mau rửa tay vào ăn sủi cảo đi. Ăn cho lại sức. Mạnh Tử Hàm đã sớm đói đến mức bụng dán vào lưng. Chẳng mang đến việc rửa tay, cô ta đi thẳng đến bàn cầm đũa ăn ngấu nghiến. Cô ơi, sủi cảo cô gói ngon quá đi mất. Bàn ăn chỉ có vỏn vẹn 4 chiếc ghế. Mạnh Tử Hàm vừa ngồi xuống thì Diệp Lâm Bắc chẳng còn chỗ ngồi. Mạnh Tuyết Vân vội bưng ghế kéo Diệp Lâm Bắc ngồi xuống. Mạnh Tử Hàm chẳng còn vẻ thanh lịch thường ngày, cứ thế nhồi nhét liên tục vào miệng. Chẳng mấy chốc đã ăn hết nửa đĩa. Diệp Chính Hoa nhìn cái đĩa đã vơi đi phần lớn, nhíu mày đặt đũa xuống. Tiểu Hàm, tình hình nhà chú con cũng thấy rồi đó, diện tích thì hẹp, phòng ốc lại ít, không có chỗ thừa cho con ở đâu. Ăn xong, con hãy tự đi tìm chỗ mà ở đi. Ông không muốn cho Mạnh Tử Hàm ở lại nhà chút nào. Nuôi cô ta trong nhà chẳng khác nào tự rước họa vào thân. Không ở nhà thì con biết ở đâu, chẳng lẽ ngủ ngoài đường à? Chú đã nhờ người tìm việc cho con rồi. Nhà máy dệt đang tuyển công nhân, con cứ làm trước đi. Lương tháng 100 tệ, bao ăn bao ở. Ăn xong chú đưa con đi báo danh. Công nhân dệt sao? Dù sao con cũng tốt nghiệp cấp 3 rồi mà. Sao có thể làm công nhân chứ? Con không đi, con muốn học lại. Con muốn thi đại học. Chú bây giờ bị giáng chức, lương cũng bị cắt giảm. Không có tiền nuôi con đi học đâu. Nếu muốn học thì tự đi mà kiếm tiền. Huống hồ con vừa mới từ trại tạm giam ra,
Nếu không phải chú nhờ và người ta nói đỡ, thì nhà máy dệt cũng không thèm nhận con đâu. Nếu con không đi, thì tự đi mà tìm chỗ ở. Dù sao nhà này cũng không nuôi nổi con nữa. Con không đi. Cô ơi, chuyện này không giống những gì cô hứa với con. Dượng nói gì đi chứ? Hứa với cháu cái gì? Tôi chẳng hứa gì cả. Rõ ràng Dượng hứa giúp cháu xuất sinh viên cử tuyển, để cháu được vào Đại học Giang Thành học. Có phải vì Diệp, Linh Thần giỏi giang rồi nên mọi người coi thường cháu, tùy ý trả đạp cháu đúng không? Giờ tôi cũng chỉ là một công nhân quèn. Dẫu trước kia tôi có hứa, thì giờ cũng không thể. Cháu bỏ ý định đó đi. Không đi theo diện cử tuyển thì cháu tự đi học. Tại sao không cho cháu ôn thi lại? Cháu muốn ở nhà. Tại sao Diệp, Lâm Nam và Lâm Bắc được ở, còn cháu thì không? Tụi nó là con trai ruột của tôi, ở nhà là lẽ đương nhiên. Những chuyện cháu đã làm, các nhà khác là họ tống cổ cháu ra đường lâu rồi. Tôi còn tìm việc cho cháu, sắp xếp chỗ ở cho cháu. Cháu còn muốn thế nào nữa? Một là đi làm, hai là tự tìm chỗ mà ở. Gia đình này không nuôi nổi cháu đâu. Mạnh Tuyết Vân quay mặt đi không nói lời nào. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc thản nhiên ăn sủi cảo, coi cô ta như không tồn tại. Khóc lóc cái gì? Muốn khóc thì rời bàn mà khóc, đừng ảnh hưởng bữa cơm. Mạnh Tuyết Vân vẫn không đành lòng, đưa Mạnh Tử Hàm đi thay đồ và rửa mặt. Cô ơi, cô cứ để họ chà đạp cháu như vậy sao? Cô thật sự nhận tâm không quản cháu nữa sao? Giờ cô cũng hết cách rồi. Dượng cháu cũng vừa mới mất việc, nhưng công việc này thật sự là cô chọn cho cháu. Hiện tại là công nhân thời vụ, nhưng chỉ cần làm tốt, vẫn có hy vọng được chuyển lên văn phòng. Xưởng dệt cũng có suất đào tạo cử tuyển. Đến lúc đó cháu hãy tự mình giành lấy. Thế cô không cãi lại Dượng sao? Sống như thế này thì có ý nghĩa gì chứ? Cái nữa là cái nhà này tàn nát thật đấy. Lát nữa cháu ra ngoài xin lỗi Dượng một tiếng, thu xếp đồ đạc rồi đi báo danh ngay đi. Cứ đi làm đi, có lương có chỗ ở, tốt biết mấy. Cũng đừng bỏ bê việc học hành. Đợi vài tháng nữa Dượng nguôi giận, cô sẽ lại cố gắng giúp cháu. Trong nhà thật sự không còn chỗ cho cháu ở. Lỡ Dượng cứ để bụng mãi, chẳng lẽ cháu phải làm công nhân dệt suốt đời sao? Mạnh Tử Hàm chỉ mới nghĩ đến thôi, đã thấy tương lai tăm tối. Cô ta chẳng tin mấy cái con đường thăng tiến đó. Nếu không nguôi giận, cô sẽ đi tìm chị họ con, nó lên đại học chắc chắn. Vì giữ thể diện mà sẽ đưa tiền thôi. Không thì cô sẽ khiến nó học hành không yên. Hàm à, con cứ yên tâm, cô sẽ không bỏ mặc con chịu khổ đâu. Nhất định sẽ nghĩ cách giúp con. Mạnh Tử Hàm cân nhắc hồi lâu rồi gật đầu. Dượng ơi, con sai rồi, vừa nãy con sợ quá nên mới nói năng thiếu suy nghĩ. Dượng đừng trách con. Mê mơ, biết sai là tốt rồi. Đi dọn đồ đi, dọn sạch đi, đừng để sót gì. Lòng Mạnh Tử Hàm như bị kim châm. Đây là muốn vạch rõ ranh giới đây mà. Hừ, giờ ông coi thường tôi, sau này đừng có mà hối hận. Con biết rồi. Dượng ơi, con dọn xong rồi. Đi thôi, Dượng đưa con đến xưởng. Mạnh Tuyết Vân muốn đi tiễn, nhưng bị Diệp Chính Hoa lừa một cái nên im lặng lùi lại. Chị Hàm tạm biệt nhé. Cố lên, chị làm được mà. Tôi đi rồi mấy người vui thế sao? Hai người bắt xe buýt đến xưởng dệt. Diệp Chính Hoa đứng trước cổng gọi điện vài câu, rồi đi lại dặn dò Mạnh Tử Hàm. Mê mơ, con đứng đây đợi đi, lát nữa có người đến đón. Dượng đi trước đây. Mạnh Tử Hàm rất muốn hỏi ông ấy sau này có thật sự bỏ mặc mình không, nhưng nhìn bóng lưng tuyệt tình đó, cô biết chỉ cần cô thành danh thì không cần cầu xin, Diệp Chính Hoa sẽ tự bám lấy thôi. Lúc này trong xưởng, một người phụ nữ trung niên mặc áo sơ mi xanh đi ra, nhìn cô từ trên xuống dưới. Cô tên Mạnh Tử Hàm à? Đây là Cửu Lao Công đến đón mình sao? Con nói là nhờ vào quan hệ gì chứ? Đãi ngộ kiểu này sao? Sao thế? Tôi là Lý Tú Mỹ, chủ nhiệm xưởng sợi, đi theo tôi. Đến xưởng báo danh trước. Chủ nhiệm xưởng mà ăn mặc thế này sao? Thật thấp kém, mình mà làm ở đây tiếp, sau này có thành ra thế này không? Mạnh Tử Hàm dùng mình ớn lạnh. Lý Tú Mỹ đi được vài bước, thấy cô không theo kịp liền quay lại quát lớn. Lên mề cái gì thế? Đi mau lên. Mạnh Tử Hàm giật bắn mình trước tiếng gọi của bà ta, vội vàng đẩy chiếc vali đi. Tôi tới đây. Lý Tú Mai hừ lạnh một tiếng. Bà ta đi thẳng về phía trước, chẳng buồn giúp xách đồ. Mạnh Tử Hàm chỉ đành vất vả đi theo. Sau này cô ở đây, bên trong có 3 người, đều là người mới cả, hãy chung sống hòa thuận. Cô là người mới à? Tên gì thế? Thái độ thật thô lỗ, vừa xấu vừa quê mùa, nói chuyện còn có giọng địa phương, trên người còn có mùi khó chịu, nhìn qua là biết đồ nhà quê mới lên phố. Cùng một ruột với Diệp Linh Thần.
Tôi là Mạnh Tử Hàm, còn cô? Tôi là Chu Tiểu Hồng. Tôi làm ở xưởng kéo sợi thô. Cô trông thanh tú thế này mà cũng đi làm công nhân sao? Thật sự là không nhìn ra luôn. Trông giống sinh viên đại học hơn. Đồ nhà quê, nói câu nào xỏ xiên câu đó. Cái giường cạnh cửa này là của cô. Chu Tiểu Hồng chủ động giúp cô ấy dọn dẹp, giới thiệu thêm 2 người bạn cùng phòng khác, đều là công nhân hợp đồng mới tuyển từ dưới quê lên. Họ làm ca ngày. Sắp tan làm rồi, cô sẽ gặp họ ngay thôi. Đợi 2 người bạn cùng phòng kia về, quả nhiên cũng thô kệch y hệt. Mạnh Tử Hàm chẳng muốn bắt chuyện với họ. 3 người bạn thấy cô ta thờ ơ, nên cũng không sán lại nữa. Đêm đó Mạnh Tử Hàm nằm trên chiếc giường cứng ngắc, nghe tiếng ngáy của 3 người bạn cùng phòng, trằn trọc mãi không ngủ được. Mình phải học đại học, làm nhân viên kỹ thuật, mặc quần áo sạch sẽ, được mọi người nể trọng và ngưỡng mộ. Sáng sớm hôm sau, Mạnh Tử Hàm đi theo Lý Tú Mai đến xưởng dệt. Còn chưa bước vào cửa, tiếng máy gầm rú đinh tai nhức óc đã khiến cô ấy chóng mặt. Cô ấy theo bản năng bịt tai lại, chần chừ không dám bước vào. Ngẩn người ra đó làm gì, vào đi. Mạnh Tử Hàm lúc này mới bấm bụng, đi theo bà ta vào trong xưởng, nhấn vào ứng dụng nhỏ ở góc trái video game trên trang chủ để xem trước nội dung các tập tiếp theo. Trong vô tình gặp 2 em trai song sinh ở cổng trường, còn cúi đầu xin lỗi tôi nữa. Càng không ngờ tới là người cha ích kỷ đó cũng đã đến, giả vờ muốn giúp tôi nhưng thực chất là muốn nhắc nhở. Bị tôi vạch trần nên thẹn quá hóa giận định tác động vật lý với tôi. Cũng may các em trai đã kịp thời lôi ông ta đi, còn khuyên ông ta đối xử tốt với tôi. Tôi đã đến ký túc xá. Bạn cùng phòng nghe thấy tên tôi liền tỏ vẻ ngạc nhiên. Dương của bạn ở ngay cạnh mình nè. Nghe nói bạn là thủ khoa tài chính hả? Sau này học tập cho mình theo với nhé. Sau này phiền cháu quan tâm Tuyết Mai nhiều hơn nhé. Diệp Linh Thần mỉm cười lịch sự, chào hỏi họ một tiếng, rồi xếp hành lý vào bên cạnh giường của mình. Chúng ta cùng chuyên ngành, sau này đi học chung cho tiện. Lâm Tuyết Mai đã dọn dẹp xong giường chiếu. Phụ huynh phải bắt tàu nên đã rời đi trước rồi. Cậu là người Giang Thành à? Sao bố mẹ không đến giúp? Đúng vậy, mình là người Giang Thành. Lâm Tuyết Mai rất tình ý không hỏi thêm gì nữa, chỉ tay về phía chiếc tủ sát tường. Hành lý có thể cất vào trong tủ đó, chìa khóa ở trên cửa. Mình đến sớm nên đã lau dọn hết rồi, cứ việc để vào thôi. Cảm ơn cậu. Khách sáo gì chứ, mình đã cùng bố mẹ đi khảo sát hết rồi. Căng tin cách đây không xa lắm đâu. Đồ ăn ở đó rẻ lắm, món mặn 1 tệ, món chay 5 hào, cơm 5 hào một phần, nhưng phải tự mang theo hộp cơm. Bên cạnh căng tin có cửa hàng tạp hóa, đồ dùng sinh hoạt ở đó cũng rẻ hơn bên ngoài. Đợi cậu dọn dẹp xong, chúng mình cùng đi ăn trưa nhé, nếm thử vị cơm căng tin. Diệp Linh Thần tuy đã dạo quanh trường, nhưng không rảnh rẽ như Lâm Tuyết Mai, nên vui vẻ đồng ý. Vừa hay mình cũng không rành đường, làm phiền cậu dẫn mình đi. Nghe nói sườn xào chua ngọt ở đó ngon lắm. Lâm Tuyết Mai được khen nên rất vui, lại tiếp tục giới thiệu. Diệp Linh Thần vừa nghe, vừa dọn dẹp giường chiếu. Cậu có thể ra tạp hóa mua rèm giường, quay lại là có không gian riêng tư ngay. Mùa đông giữ ấm, mùa hè chống côn trùng, kiểu giống như thế này nè. Diệp Linh Thần thấy cũng ổn, định hỏi giá tiền thì bỗng nghe tiếng rầm, cửa bị đá văng ra, cả hai giật bắn mình. Nhìn về phía cửa, một cô gái sành điệu tóc uốn xoăn bước vào. Theo sau là một chàng trai trẻ mặc quân phục, đang vất vả kéo 2 chiếc vali lớn. Cô gái tóc xoăn vào cửa rồi liếc nhìn một lượt, ánh mắt dừng lại trên người Diệp Linh Thần. Tôi thích vị trí này của cậu. Tôi muốn ở đây, cậu dọn đồ đi, không đổi chắc gì hết. Vị trí này gần cửa sổ thoáng mát và sáng sủa, hợp với tôi hơn. Thế này đi, tôi chi tiền mua lại chỗ của cậu, cứ ra giá đi. 10 vạn, cậu đang đùa cái gì thế? 10 vạn tôi đủ mua đứt một căn hộ rồi. Không lấy ra được thì đừng nói khoác bạn học à. Giường trong ký túc xá đã được phân chia rồi. Trên giường có dán tên phải ở đúng theo tên. Làm bộ làm tịch cái gì, có chỗ ngủ thôi mà cứng nhắc vậy. Trương Đình Đình, giường của cô ở tầng trên. Thấy rồi, nhưng tôi không muốn ở tầng trên, muốn đổi xuống tầng dưới. Trường học có quy định, phải tuân thủ, thủ trưởng đã dặn không được để cô gây chuyện. Một lỗ cổ hủ. Diệp Linh Thần dọn dẹp xong giường chiếu của mình rồi, vừa lúc thấy đói bụng. Tôi xong rồi đi mua hộp cơm trước đã, sau đó cùng đi ăn trưa nhé. Được, mình đi cùng cậu. Trương Đình Đình đó tính tình gắt cao quá, khó gần thật. May mà cô ta không ở tầng trên của mình. Cô ta học ngành thương mại quốc tế khác ngành với chúng ta, cứ ít qua lại là được. Mình đoán cô ta chẳng ở được mấy ngày đâu. Nhìn phong thái đó xem,
giống như con nhà quyền quý trong khu quân đội vậy. Mắt mọc tận trên đỉnh đầu ấy. Chắc là chơi ký túc xá tệ. Sẽ sớm dọn ra ngoài ở thôi. Diệp Linh Thần không đáp lời. Chuyển sang chuyện khác, cả hai vừa nói vừa cười đi đến tiệm tạp hóa. Cậu còn thiếu gì không? Mua hết một lần đi, lát nữa đông người lại phải chen chúc. Có lý đấy. Cả hai xách đồ đến nhà ăn. Người không đông lắm, đều mua được sườn xào chua ngọt. Đồ ăn của mình nhiều này, cậu nếm thử đi. Diệp Linh Thần cắp một miếng rồi cũng đẩy hộp cơm của mình sang. Cậu cũng đếm thử của mình xem. Ăn xong cả hai đi lấy nước nóng rồi mới về ký túc xá. Trương Đình Đình và anh lính không còn ở đó nữa. 3 chiếc giường khác đều đã có người, các cô gái đang dọn dẹp. Người ở tầng dưới của Trương Đình Đình là Vương Lệ Na, ăn mặc rất sành điệu, nụ cười niềm nở. Thấy hai người quay lại, cô ấy cầm túi giấy đưa qua. Chúc quà gặp mặt, sau này mọi người giúp đỡ nhau nhé. Cảm ơn cậu, cảm ơn nhé. Đừng bận nữa, mọi người tự giới thiệu chút đi. Mọi người lần lượt giới thiệu bản thân. Vương Lệ Na là y tá, có gì ở Giang Thành, nên đã đăng ký vào Đại học Giang Thành. Giường trên của Diệp Linh Thần là Lý Hồng Anh, người Thiểm Tây, tính tình điềm đạm, nói chuyện là đỏ mặt. Giường trên của Lâm Tuyết Mai là Chu Tiểu Yến, người Giang Thành. Sau khi Diệp Linh Thần giới thiệu đơn giản, cô về giường lắp rèm, Lâm Tuyết Mai giúp Vương Lệ Na dọn dẹp. Giới thiệu với mọi người, chuyện nhà ăn, thẻ nước nóng, mọi người đều nghe rất chăm chú. Tiểu Mai, cậu đúng là biết tốt đó. Không thành vấn đề, tớ chắc chắn biết gì nói nấy. Diệp Linh Thần nhìn bầu không khí hòa thuận liền thở phào. Xem ra trừ Trương Đình Đình, mọi người đều rất dễ gần. Ở phía bên kia, ký túc xá của Mạnh Tử Hàm đang náo loạn. Một cô gái tên Hà Xuân Hoa bị mất 50 tệ, khóc lóc đòi bắt kẻ trộm. Trong 4 người ở ký túc xá, trừ Mạnh Tử Hàm ra, tất cả đều làm cùng một phân xưởng. Mọi người xôn xao bàn tán phân tích. Mọi nghi ngờ đều đổ dồn vào Mạnh Tử Hàm. Hôm qua chỉ có mình cô ở ký túc xá, chúng tôi đều ở phân xưởng, không phải cô lấy thì còn ai. Đúng thế, bình thường thấy cô toàn dùng đồ xịn, chắc gì đã không phải đồ ăn cắp. Ai thèm mấy đồng bạc đó chứ? Tôi mệt về là ngủ ngay, thời gian đâu mà trộm. Có 50 tệ mà coi như bảo bối, đúng là đồ nhà quê. Mày chửi ai đấy, cái đồ nhân viên thời vụ này. Thật sự coi mình là tiểu thư chắc. Ha ha, dựng tôi là chủ nhiệm nhà máy thép đấy. Tôi chẳng thèm số tiền này đâu, chỉ có mấy người mới coi là báu vật. Cháu gái chủ nhiệm mà lại chạy đến nhà máy dệt này, lừa ai chứ? Tôi thích đấy, một lũ chân lấm tay bùn chạy lên thành phố làm loạn. Tự soi gương xem mình có xứng hay không đi. Hà Xuân Hoa vốn là người nóng tính, nghe cô ta nói vậy thì không thể nhịn thêm được nữa, giơ tay tát Mạnh Tử Hàm một cái. Mạnh Tử Hàm bị đánh đến nổ đom đóm mắt, nước mắt ngay lập tức trào ra. Cô dám đánh tôi sao? Bao nhiêu uất ức và oán hận trong phút chốc bùng phát, cô ta lao vào cổ xé. Tao xử mày, cái đồ mụ điên này. Anh, tao xử lý mày luôn. Hai cô gái bên cạnh đều bị Mạnh Tử Hàm dáng vẻ điên cuồng này làm cho khiếp sợ, cùng nhau xông lên can ngăn. Đừng đánh nữa, mau dừng tay lại. Trong ký túc xá bỗng chốc hỗn loạn như một nồi cháo, tiếng la hét, tiếng khóc lóc, tiếng chửi rủa lẫn lộn vào nhau. Trận thế lớn như vậy, thu hút nữ công nhân ở các phòng khác ngó nghiêng. Có người chạy đi gọi quản đốc phân xưởng Lý Tú Mai tới. Làm cái gì vậy? Cái cỏ cái gì? Hà Xuân Hoa chỉ vào vết cào trên mặt, vừa khóc vừa kể lại sự tình. Hôm qua chỉ có mình cô ở phòng. Chủ nhiệm Lý, tôi thực sự không trộm, họ vu oan cho tôi. Được rồi, nói không rõ thì khám xét. Mạnh Tử Hàm. Bắt đầu từ cô. Mạnh Tử Hàm vì muốn chứng minh trong sạch nên đành đồng ý. Lý Tú Mai dẫn người lục tung hành lý cô ta nhưng không thấy tiền. Thấy chưa, tôi không có trộm. Bây giờ nên khám, họ đi, biết đâu là bọn họ tự giở trò. Dựa vào cái gì mà khám tôi là người mất tiền mà. Để công bằng thì khám hết, tránh việc nói không rõ ràng. Kết quả là lần khám xét này thực sự có vấn đề. Tại cùng phòng ký túc, trên người một cô gái tên là Trịnh Tiểu Phương, không chỉ tìm thấy 50 tệ của Hà Xuân Hoa, mà còn tìm thấy mấy cái kẹp tóc, dây buộc tóc và mấy món đồ lặt vặt khác. Đây là của tôi tìm mãi mà không thấy. Hóa ra là cô trộm. Chủ nhiệm, tôi không cố ý đâu, tại nhà tôi nghèo quá. Thấy đồ của Mạnh Tử Hàm đẹp quá, nên không nhịn được mà trộm. Còn tiền là lúc tôi chạm vào đồ của cô ta, thấy tiền của Xuân Hoa để trên giường, nên tiện tay lấy luôn. Lý Tú Mai trực tiếp đuổi việc Trịnh Tiểu Phương, nhưng Mạnh Tử Hàm vẫn không chịu bỏ qua. Cô ta cảm thấy mình bị oan ức, lại còn bị Hà Xuân Hoa đánh, nên bắt cô ấy phải xin lỗi.
Cô không đánh tôi chắc? Vết thương trên mặt tôi từ đâu ra? Mắt tôi sắp bị cô cào mù rồi mà còn bắt tôi xin lỗi à? Là ai ra tay trước? Cô không động thủ thì tôi đánh cô làm gì? Đánh cô thì sao? Tôi chính là nhìn cô không thuận mắt đấy. Ai bảo cô coi thường người nông thôn? Lần sau còn dám, tôi vẫn sẽ đánh. Mạnh Tử Hàm nhìn khuôn mặt đỏ bầm đầy vết cào của Hà Xuân Hoa. Cơn giận trong lòng không những không tan mà còn thấy bí bách hơn. Tôi đúng là đen đủi hết chỗ nói. Sao lại gặp phải hạng nhà quê ngang ngược thế này chứ? Đúng là bản sao của Diệp Linh Thần mà. Chủ nhiệm, con muốn chuyển ký túc xá. Con không thể ở chung với cô ta được. Lý Tú Mai đang phiền lòng vì chuyện có trộm. Làm gì có thời gian mà quản mấy chuyện này. Thôi đừng khóc nữa, ai bị thương thì đi phòng y tế xử lý. Chuyện của các cô để sau hãy nói. Lần sau còn dám chọc bà thì coi chừng cái da của mày đấy. Mạnh Tử Hàm ướt ức cục xuống giường ôm mặt khóc nức nở. Càng nghĩ càng tức. Cái nơi quái quỷ gì thế này? Việc thì mệt, chỗ ở thì tệ, còn bị vu oan ăn cắp, lại còn bị ăn đòn nữa. Lý Tú Mai chẳng thèm giúp mình. Thật bất công mà. Hu hu, tôi đã đắc tội ai chứ? Cô ấy khóc đến xé lòng. Cảm thấy bản thân như rơi xuống hố đen không đáy, chẳng thấy một chút ánh sáng nào. Nơi này không thể ở lại thêm giây phút nào nữa. Mạnh Tử Hàm sụt sùi đứng dậy thu dọn đồ đạc giá trị, chạy về khu tập thể nhà máy thép ngay trong đêm. Nhưng Diệp Chính Hoa đang ở nhà, cô ấy không dám về, đành ôm đồ đạc ngủ tạm một đêm ở đình hóng mát trong vườn hoa. Đình hóng mát gió lùa từ phía, muỗi vo ve đầy mặt, cắn đến mức cô ấy ngứa ngáy khắp người. Lũ muỗi chết tiệt, đến các người cũng bắt nạt ta. Hu hu, sao số tôi khổ thế này? Đều tại con nhỏ nhà quê Diệp Linh Thần đó. Nó không phải kẻ thù kiếp trước của cô, mà là của con. Nó đến để báo thù con. Ông trời ơi, hãy mở mắt ra mà bắt nó đi đi. Khó khăn là mới đợi được đến sáng, Mạnh Tử Hàm đoán chừng Diệp Chính Hoa và cặp song sinh đã ra ngoài, mới kéo lê những bước chân nặng nề, vừa khóc vừa lên lầu tìm Mạnh Tuyết Vân. Cô ơi, con không muốn làm việc ở nơi quái quỷ đó nữa. Họ bắt nạt con. Hu hu, vừa vào cửa, cô ấy liền xà vào lòng Mạnh Tuyết Vân khóc nức nở. Mạnh Tuyết Vân nhìn Mạnh Tử Hàm, chỉ trong thời gian ngắn mà như già đi 10 tuổi, khuôn mặt vốn trắng trẻo giờ lại đỏ bừng sưng tấy. Mà con sao thế này? Mạnh Tử Hàm mãn hạn tù, trong lòng tràn đầy mong đợi nhà họ Diệp đến đón, nhưng trước cửa lại chẳng có một ai. Cô ta thảm hại tìm đến địa chỉ mới của nhà họ Diệp, lại bắt gặp cả gia đình đang rộn ràng gói sủi cảo. Trên bàn thậm chí còn không chuẩn bị bát đũa cho cô ta. Càng không ngờ Diệp Chính Hoa đã hạ quyết tâm, trực tiếp dập tắt ý định học lại của cô ta, đưa cô ta vào xưởng dệt làm công nhân nữ. Còn chưa bước vào cửa, Mạnh Tử Hàm đã bị tiếng máy móc cầm dù chói tai dọa cho đứng hình tại chỗ. Vừa vào phân xưởng, Mạnh Tử Hàm đã sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Những cỗ máy dệt cao lớn cầm dù vận hành không ngừng. Trong không khí tràn ngập bụi bông và bụi bặm gây sặc. Chị Lưu, đây là Mạnh Tử Hàm mới đến. Chị dẫn dắt cô ấy nhé. Da trắng thịt mềm thế này thì làm được việc gì chứ? Đừng có làm hỏng máy móc đấy. Mạnh Tử Hàm trong lòng không thoải mái, nhưng không dám nói gì. Chị Lưu, em sẽ học hành tử tế ạ. Cô nói cái gì? Nói to lên, Tiểu Mạnh mới tốt nghiệp. Chị đừng có hung dữ quá, em cứ đi theo chị Lưu từ từ mà làm. Ở đây tiếng ồn lớn, nên quen nói to rồi. Đeo mũ và khẩu trang vào trước đi. Làm việc thì phải ra dáng làm việc. Chưa nhận đồ bảo hộ lao động à? Mạnh Tử Hàm bị chị ta quát cho hồn siêu phách lạc, vội vàng lấy đồ bảo hộ ra mặc vào chỉnh tề. Thế này mới ra dáng chứ. Đây là máy kéo sợi con. Em kéo sợi thô thành sợi mảnh. Công việc nhìn thì đơn giản, nhưng cần kỹ năng, phải chú tâm mà học. Chị Lưu giảng dạy phương pháp thao tác và các lưu ý. Mạnh Tử Hàm chưa từng tiếp xúc bao giờ, nghe mà lùng bùng lỗ tai, nhưng vẫn nỗ lực ghi nhớ. Sau khi làm mẫu vài lần, chị Lưu bảo cô tự tay làm thử. Mạnh Tử Hàm run rẩy đi tới trước máy, chân tay lóng ngóng thao tác mãi không xong, cuồng đến mức mồ hôi đầm đìa. Thao tác đơn giản thế này mà cũng không học được. Mày không phải là học sinh cấp 3 sao? Sao mà đần độn thế? Mạnh Tử Hàm bị mắng đến mức nước mắt sắp rơi. Thật sự muốn quay người bỏ đi ngay lập tức, nhưng cô ta đã không còn đường lui, chỉ có thể nhẫn nhịn cơn giận này. Công việc với cường độ cao như thế này, khi về đến ký túc xá, ngay cả cử động cũng không muốn, lấy đâu ra sức lực mà học tập nữa. Tôi phải bằng mọi giá trốn thoát khỏi đây càng sớm càng tốt, để quay lại cuộc sống mà mình hằng mong ước. Diệp Linh Thần nhận được tin Mạnh Tử Hàm vào xưởng cũng đã là một tuần sau đó rồi. Mấy ngày nay cô ấy bận rộn dọn dẹp căn nhà mới thuê. Sau khi đã thu xếp ổn thỏa, cô mời Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên đến chơi. Linh Thần, căn nhà này của cậu thật sự rất tốt, tốt hơn nhiều so với chỗ ở trước đây của cậu. Đúng vậy, còn tốt hơn cả ký túc xá khu cán bộ của bọn tớ. Cậu tuyệt đối đừng để người nhà họ Diệp biết cậu sống ở đây.
Nếu không họ chắc chắn sẽ đến làm phiền cậu không ngớt đâu. Tớ nghe mẹ tớ nói, Mạnh Tử Hàm lần này bị bắt. Nhà họ Diệp vậy mà không đi bảo lãnh cô ta, để cô ta bị nhốt đủ nửa tháng mới được ra. Vừa mới ra ngoài, Diệp Chính Hoa đã đưa cô ta đến xưởng dệt rồi. Con là thợ đứng máy vất vả nhất ở phân xưởng dệt. Một ngày làm việc xong, trên người có thể rũ ra được cả lạng bông vụn. Trước đây nhà họ Diệp cưng chiều Mạnh Tử Hàm như vậy, lần này lại có thể nhẫn tâm đến thế. Tôi đoán chắc chắn là họ thấy bây giờ cậu đã thành đạt rồi, nên muốn vạch rõ ranh giới với Mạnh Tử Hàm. Để con quay sang định bợ cậu đấy, cậu phải cẩn thận một chút. Diệp Linh Thần nghe tin mà cảm thấy thật bùi ngùi. Từ thái độ của nhà họ Diệp đối với Mạnh Tử Hàm có thể thấy gia đình này sống bạc bèo đến mức nào, trở mặt còn nhanh hơn lật sách. Tớ còn nghe mẹ tớ nói, Mạnh Tuyết Vân cầu xin mẹ tớ giúp bà ta tìm việc trong xưởng. Mẹ cậu đồng ý rồi sao? Không đồng ý, mẹ tớ nói Mạnh Tuyết Vân tâm địa bất chính, không thể để bà ta vào xưởng thép làm hư hỏng nền nếp được. Sau đó vẫn là Diệp Chính Hoa đứng ra, nhờ vào quan hệ sắp xếp cho bà ta một công việc quét dọn ở ủy ban phường. Mỗi tháng cũng được tầm 100 tệ. Diệp Linh Thần có chút kinh ngạc. Kiếp trước Mạnh Tuyết Vân làm nội trợ cả đời, không ngờ kiếp này bà ta lại ra ngoài làm việc. Nhưng những chuyện này chẳng còn liên quan gì đến cô nữa. Đừng nhắc đến họ nữa, nói chuyện gì vui vẻ đi. Còn 2 ngày nữa là khai giảng rồi. Các cậu đã chuẩn bị xong hết chưa? Chuẩn bị xong từ lâu rồi, đã kiểm tra lại đến 800 lần rồi đấy. Yên tâm đi, chuẩn bị xong xuôi rồi. Ba cô gái díu dít trò chuyện về những món đồ cần mang khi nhập học, không khí thoải mái hơn hẳn. Ngày báo danh, Diệp Linh Thần xuất phát thẳng từ căn hộ cho thuê. Vì ở gần trường nên chỉ mang theo vali nhỏ đựng quần áo. Vừa đi tới cổng trường, cô liền thấy 2 bóng người quen thuộc đứng đó, Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc. Bọn họ đến đây làm gì nhỉ? Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc như cảm nhận được, quay đầu lại liền nhìn thấy Diệp Linh Thần, gương mặt hiện rõ vẻ vui mừng. Chị ơi, chúc mừng chị đã đỗ vào trường đại học tốt như vậy. Mấy người đến đây làm gì? Là bố đưa bọn em tới đây. Bố đang đợi chị ở khu báo danh phía trước. Bọn em nghĩ chắc chị không muốn gặp ông ấy, nên tôi báo tin cho chị trước. Đó cũng là lý do cặp song sinh không đi vào trong. Họ thấy Diệp Chính Hoa không có ý tốt, giờ họ đã toàn tâm toàn ý hướng về Diệp Linh Thần, nên mới đặc biệt ở lại để báo tin. Ông ta đến thì đến, liên quan gì đến tôi? Chị cảm ơn mấy đứa đã báo tin nhé. Tiểu Bắc, chị không còn giận bọn mình nữa hả? Chị ấy còn nói cảm ơn với mình nữa kìa. Sao em cảm thấy chị ấy đối xử với mình như người lạ ấy? Chẳng thấy thân thiết chút nào. Vậy phải làm sao đây? Họ đến đây là để làm hòa và xây dựng lại quan hệ với chị, không thể dễ dàng bỏ cuộc được. Đi theo xem chị thế nào đi. Chẳng mấy chốc đã đến chỗ báo danh của Học viện Tài chính. Từ đằng xa, Diệp Linh Thần đã nhìn thấy Diệp Chính Hoa đứng đó, đang giáo giác nhìn quanh. Thấy Diệp Linh Thần đi tới, Diệp Chính Hoa vội vàng đón lấy. Linh Thần, con tới rồi à? Hành lý nặng lắm, để bố cầm giúp con cho. Không cần. Nụ cười trên mặt Diệp Chính Hoa bỗng cứng đờ. Ông ta cảm thấy sinh viên và phụ huynh đi ngang qua đều đang nhìn mình. Trong lòng thấy khó chịu, nhưng vẫn cố gượng cười. Cái đứa trẻ này thật là bướng bỉnh. Bố biết con vốn độc lập, nhưng lúc này không cần phải cố quá đâu. Con là trẻ mồ côi không cha không mẹ. Đây là lần đầu Diệp Chính Hoa nghe con bé nói thẳng mặt như vậy, khiến đầu óc ông ta tức đến ong ong. Con nhỏ này có ý gì đây? Định chủ tôi và Mạnh Tuyết Vân à? Diệp Linh Thần, đứng lại đó cho bố, nói cho rõ ràng xem nào. Ông ta muốn xông lên lý sự. Cặp song sinh đi sau thấy tình hình không ổn, vội vàng tiến lên mỗi người một bên kéo ông đi. Bố, hôm nay là ngày trọng đại của chị mà, hà tất phải làm cho chị ấy thấy khó chịu. Đúng đó, bố cứ hầm hầm xông lên như vậy. Người không biết còn tưởng chị ấy đã làm gì có lỗi với bố cơ đấy. Chẳng lẽ không phải sao? Nó dám nói mình là trẻ mồ côi. Tôi rốt cuộc có lỗi gì với nó chứ? Nó giận Mạnh Tử Hàm thì cũng đã đuổi con bé khỏi nhà họ Diệp rồi, nó còn muốn thế nào nữa? Bố, không thể nói như vậy được. Quan hệ không phải ngày một ngày hai mà tệ thế này. Bố chỉ nói vài câu mà muốn chị ấy tha thứ và biết ơn. Làm sao có thể chứ? Đã bao lâu rồi? Từ lúc chị ấy về đến nay cũng nửa năm rồi. Còn chưa đủ sao? Chẳng phải tại mẹ và chị Tử Hàm cứ gây chuyện suốt sao? Sau đó lại xảy ra chuyện lớn như vậy. Chị ấy có oán hận chẳng phải rất bình thường sao? Là con thì con cũng hận thôi. Thật không? Thật mà. Được rồi, vậy đợi chị ấy ra, bố sẽ giúp xách hành lý vào ký túc xá. Không cần đâu, trời nóng quá rồi. Việc nặng nhọc thế này sao có thể để bố làm chứ? Con với anh đi là được rồi. Bố cứ ra cổng trường đợi tụi con, tìm chỗ nào mát mẻ mà ngồi, đừng để bị say nắng nhé. Diệp Chính Hoa nhìn mặt trời chói chang trên đầu. Ông đồng ý, đúng là con trai vẫn tâm lý hơn. Thật không uổng công yêu thương chúng. Đợi Diệp Linh Thần làm xong thủ tục đi ra,
khi chỉ thấy hai anh em sinh đôi. Chị ơi, tụi em khuyên bố về rồi chị ạ. Hôm nay trời nóng quá, để em kéo hành lý giúp chị nhé. Cặp sinh đôi cả kiếp trước lẫn kiếp này đều chưa từng hại Diệp Linh Thần. Đối với cô ấy chỉ là sự xem gia đình vẫn bình yên, Diệp Linh Thần không muốn dính dáng gì đến họ. Nhưng đối mặt với hai đứa em trai, cô cũng không cứng rắn như khi đối xử với Diệp Chính Hoa. Không cần đâu, hai đứa về đi, đừng lãng phí thời gian ở đây với tôi. Sao lại gọi là lãng phí thời gian chứ? Chị là chị của tụi em mà, giúp chị chuyển đồ là chuyện đương nhiên thôi. Đúng vậy, tụi em còn tiện thể tham quan trường nữa chị. Bây giờ chị là thần tượng của tụi em đấy. Nếu không có chị, tụi em đã không nhìn thấu bộ mặt thật của chị họ rồi. Ký túc xá của chị ở đâu? Nhìn cái bộ dạng này của họ, chắc chắn không đưa đến tận phòng là không chịu thôi. Toa số 8. Cặp sinh đôi xách hành lý đi theo biển chỉ dẫn. Suốt dọc đường không ngừng suýt xoa. Quả không hổ danh là trường danh tiếng. Môi trường ở đây tốt thật đấy. Trường này chắc to gấp đôi trường trung học Du Tử Đệ rồi. Còn đẹp hơn cả công viên nữa. Hai chàng trai trẻ giống hệt nhau đi trong sân trường, thu hút không ít ánh nhìn. Họ cũng chẳng thấy ngại ngùng, thấy ai nhìn là lại vẫy tay chào hỏi. Chị ơi, đưa vali cho em. Phòng chị ở tầng mấy vậy? Xách vali lên lầu có mệt không? Mệt hay không cũng chẳng liên quan gì đến hai đứa. Đây là ký túc xá nữ. Các người còn muốn đi lên à? Diệp Lâm Nam nghĩ cũng đúng. Anh ta ra hiệu bằng ánh mắt với Diệp Lâm Bắc. Chị ơi, đây là tiền tiêu vặt, tụi em để dành mua bút máy hiệu anh hùng. Tặng chị làm quà đỗ đại học. Là tiền tự tụi em tiết kiệm, không dùng tiền của bố mẹ đâu. Chẳng lẽ quà không phải bố mẹ tặng thì thôi sao? Chị đi đây, cảm ơn hai đứa xách đồ giúp. Chị ơi, em biết trước đây tụi em làm chưa tốt, cứ mãi bắt nạt chị. Nhưng lúc đó tụi em chưa hiểu chuyện. Giờ tụi em đã biết lỗi rồi. Chị tha thứ cho tụi em được không? Tụi em thật lòng đấy. Diệp Linh Thần liếc nhìn hai người họ, nhếch mép một cái rồi không nói gì, kéo vali đi vào tòa ký túc xá. Hai anh em song sinh nhìn nhau, trong lòng đầy hối tiếc. Cứ từ từ vậy, Thanh Dông không thể xây trong một ngày. Tụi mình đi tìm thôi. Phía kia là ký túc xá nam phải không? Tụi mình qua xem thử đi. Lau mà học hành cho tốt đi. Thi không đỗ thì xem cũng chẳng ích gì. Diệp Lâm Nam lại nhìn về phía ký túc xá nam. Hạ quyết tâm, nhất định phải giống như chị, tự dùng thực lực để thi vào đây. Tại sảnh tầng một ký túc xá nữ có đặt hai chiếc bàn học nhỏ, phía sau là hai cô quản lý ký túc. Diệp Linh Thần xếp hàng 5 phút mới đến lượt. Cô tự tìm tên mình trên tờ danh sách, tìm thấy thì ký nhận, sau đó qua nhận chìa khóa. Diệp Linh Thần tiến lên tìm kiếm. Rất nhanh ở trang thứ 2, cô tìm thấy tên và số phòng mình. Phòng 209 có tổng cộng 6 người, có 4 người cùng khoa tài chính với cô. Xem tên xong, Diệp Linh Thần cầm bút ký vào sổ danh sách. Giường trong phòng đã phân sẵn, tên được dán trên khung giường. Cứ tìm giường theo tên mình. Phòng nước nóng ở tầng 1. Mỗi tầng có một nhà vệ sinh. 10 giờ tôi sẽ ngắt điện. Diệp Linh Thần gật đầu. Cảm ơn dì quản lý ký túc xá xong, cô ấy mới xách hành lý lên lầu. Khi Diệp Linh Thần đến nơi, trong phòng có một cặp vợ chồng và một cô gái đang dọn dẹp giường chiếu. Thấy Diệp Linh Thần đến, cô gái vội vàng chào hỏi. Chào cậu, mình là Lâm Tuyết Mai, tân sinh viên khoa tài chính. Đây là bố mẹ mình. Tụi mình đến từ tỉnh Liêu. Chào cậu, mình là Diệp Linh Thần, cũng là sinh viên khoa tài chính. Cậu chính là Diệp Linh Thần sao? Nhấn vào mini FEP góc dưới video ghi mở trang chủ để xem trước các tập tiếp theo nhé. Đụng mặt hai đứa em trai ngay cổng trường, chúng còn cúi đầu xin lỗi tôi. Càng không ngờ người cha ích kỷ cũng đến, giả vờ muốn giúp đỡ tôi. Sau khi bị vạch trần thì thẹn quá hóa giận định đánh tôi. May mà các em trai kịp thời cản lại, còn khuyên ông ta đối xử tốt với tôi. Tôi về đến ký túc xá, bạn cùng phòng nghe thấy tên tôi liền lộ vẻ kinh ngạc. Giường của cậu ngay cạnh mình nè. Nghe nói cậu là thủ khoa khoa tài chính. Sau này kèm mình học với nhé. Sau này làm phiền cháu chiếu cố Tuyết Mai nhé. Diệp Linh Thần mỉm cười lịch sự, chào hỏi họ một tiếng, rồi để hành lý bên cạnh giường của mình. Tụi mình cùng chuyên ngành, sau này đi học cùng nhau cho tiện. Lâm Tuyết Mai đã dọn xong giường. Phụ huynh phải bắt tàu nên đi trước. Cậu là người Giang Thành à? Bố mẹ không đến giúp sao? Đúng vậy, mình người Giang Thành. Lâm Tuyết Mai rất tình ý không hỏi thêm, chỉ tay về phía chiếc tủ sát tường. Hành lý có thể cất trong tủ, chìa khóa cắm sẵn ở cửa kia. Mình đến sớm nên đã lau dọn hết rồi, cứ trực tiếp cất vào thôi. Cảm ơn cậu, có gì đâu mà khách sáo. Mình đã cùng bố mẹ đi xem quanh đây rồi. Nhà ăn ở ngay gần đây thôi. Cơm nước ở đây rẻ lắm,
Món mặn 1 tệ, món chay 5 hào, cơm 5 hào 1 lạng. Nhưng phải tự mang hộp cơm. Bên cạnh nhà ăn có tiệm tạp hóa. Đồ dùng sinh hoạt cũng rẻ hơn bên ngoài. Đợi cậu dọn dẹp xong, chúng mình cùng đi ăn trưa nhé. Thử xem hương vị nhà ăn thế nào. Dù Diệp Linh Thần đã dạo qua trường, nhưng không rõ bằng Lâm Tuyết Mai. Nghe giải thích xong liền vui vẻ đồng ý. Vừa hay mình không biết đường, phiền cậu dẫn mình đi nhé. Nghe nói món sườn xào chua ngọt ngon lắm. Lâm Tuyết Mai được khen nên rất vui, lại nhiệt tình giới thiệu tiếp. Diệp Linh Thần vừa nghe vừa dọn dẹp giường chiếu. Cậu có thể ra tiệm tạp hóa mua rèm giường. Quay lại là có không gian riêng tư rồi. Mùa đông thì giữ ấm, mùa hè thì chống côn trùng. Giống như thế này này. Diệp Linh Thần thấy cũng hay, đang định hỏi giá tiền, bỗng nhiên rầm một tiếng, cửa bị đá văng ra. Cả hai giật bắn mình, cùng nhìn ra phía cửa. Một thiếu nữ xanh điệu tóc uốn xoăn bước vào. Theo sau là chàng trai trẻ mặc quân phục, đang chật vật kéo 2 chiếc vali lớn. Cô gái tóc xoăn liếc nhìn quanh phòng, ánh mắt dừng lại trên người Diệp Linh Thần. Tôi thích vị trí này của cô. Tôi muốn ở đây. Cô dọn đồ đi chỗ khác đi. Không đổi, chỗ này gần cửa sổ thoáng mát. Học với tôi hơn. Thế này đi, tôi chi tiền mua lại chỗ của cô. Ra giá đi, 10 vạn nhé. Cô đang đùa gì thế? 10 vạn tôi đi mua luôn căn nhà rồi. Không có tiền thì đừng có nói phép. Bạn học à, giường ký túc xá phân cả rồi. Trên giường có dán tên mà. Phải ở đúng theo tên thôi. Giả vờ cái gì, cái giường rách mà cũng cứng nhắc. Trương Đình Đình, giường của cô ở tầng trên. Thấy rồi, mình không muốn ở giường trên đâu. Muốn đổi xuống giường dưới. Trường có quy định phải tuân thủ, cấp trên đã dặn rồi. Không cho phép cậu gây chuyện. Một lỗ cổ hủ. Diệp Linh Thần dọn dẹp giường chiếu. Của mình cũng hòm hòm rồi, vừa hay cũng thấy đói bụng. Mình xong rồi, đi mua hộp cơm trước đã. Rồi tụi mình cùng đi ăn trưa nhé. Mình đi cùng cậu, cái cô Trương Đình Đình đó nóng tính thật. Khó chịu ghê. May mà cô ta không ở giường trên của mình. Cô ta học ngành thương mại quốc tế, không cùng khoa với tụi mình đâu, ít qua lại là được. Mình đoán cô ta chẳng ở đây được mấy ngày đâu. Nhìn phong thái đó chắc là con ông cháu cha khu quân đội rồi. Mắt mọc trên đỉnh đầu mà. Chắc là chê ký túc xá tồi tàn, sớm muộn gì cũng dọn ra ngoài ở thôi. Diệp Linh Thần không đáp lời, mà chuyển sang chuyện khác. Hai người vừa nói vừa cười đi đến tiệm tạp hóa. Cậu còn thiếu gì nữa không? Mua đủ một thẻ đi. Lát nữa đông người, lại phải chen chúc, cũng có lý. Hai người xách đồ đến nhà ăn. Không đông lắm, cả hai đều mua được sườn xào chua ngọt. Thức ăn của mình nhiều nè, cậu nếm thử đi. Diệp Linh Thần gắp một miếng, cũng đẩy hộp cơm của mình qua. Cậu cũng nếm thử của mình xem. Ăn xong, cả hai lấy nước nóng rồi mới về phòng. Trương Đình Đình và quân nhân kia đã đi rồi. 3 chiếc giường còn lại cũng đã có người đến. Các cô gái đang dọn dẹp. Giường dưới của Trương Đình Đình là Vương Lệ Na, ăn mặc rất thời thượng, nụ cười tươi tắn. Thấy hai người quay lại, cô ấy cầm túi giấy đưa sang. Chút quà gặp mặt, sau này mọi người giúp đỡ nhau nhé. Cảm ơn cậu nhiều nhé. Đừng bận rộn nữa, mọi người tự giới thiệu chút đi. Tất cả lần lượt giới thiệu. Vương Lệ Na đến từ Thượng Hải, dì của cô ấy ở Giang Thành, nên cô ấy đã báo danh vào Đại học Giang Thành. Giường trên của Diệp Linh Thần là Lý Hồng Anh, một cô gái thiểm Tây trầm tính và thanh tú, nói chuyện hay đỏ mặt. Giường trên của Lâm Tuyết Mai là Chu Tiểu Yến, là người bản địa Giang Thành. Sau khi Diệp Linh Thần giới thiệu ngắn gọn, cô quay lại giường để treo rèm. Lâm Tuyết Mai giúp Vương Lệ Na dọn dẹp, giới thiệu với mọi người về thẻ nước nóng nhà ăn. Mọi người đều lắng nghe rất chăm chú. Tiểu Mai, cậu đúng là cái gì cũng biết nhỉ? Không vấn đề gì, tớ biết gì sẽ nói đấy. Diệp Linh Thần nhìn bầu không khí hòa thuận, cảm thấy nhẹ lòng. Xem ra ngoại trừ Trương Đình Đình, mọi người đều rất dễ chung sống. Phía bên kia, ký túc xá của Mạnh Từ Hàn đang loạn cào cào. Một cô gái tên Hà Xuân Hoa bị mất 50 tệ, khóc lóc gào thét đòi bắt kẻ trộm. Trong số 4 người ở ký túc xá, trừ Mạnh Từ Hàn ra, tất cả đều cùng một phân xưởng. Mọi người tranh nhau bàn tán phân tích. Mọi sự nghi ngờ đều đổ dồn vào Mạnh Từ Hàn. Hôm qua chỉ có mình cậu ở ký túc xá, chúng tôi đều ở phân xưởng hết rồi. Không phải cậu lấy thì còn ai vào đây nữa? Đúng vậy, bình thường toàn dùng đồ xịn, biết đâu là đồ ăn cắp. Ai thèm mấy đồng bạc lẻ đó chứ? Tôi mệt đến mức về là ngủ ngay. Thời gian đâu mà lấy 50 tệ coi như báu vật chứ. Đồ nhà quê, mày mắng ai đó? Cái đồ công nhân thời vụ mà cứ ngỡ mình là đại tiểu thư à? Ha ha, bác rể tôi là chủ nhiệm nhà máy thép. Tôi chẳng coi số tiền này ra gì, các người mới coi là báu vật. Cho gái chủ nhiệm mà lại chạy đến nhà máy dệt.
Lừa ai chứ, tôi thích thế đấy. Một lỗ chân lấm tay bùn, chạy lên thành phố làm càn, soi gương lại xem mình có xứng hay không đi. Hà Xuân Hoa vốn là một người nóng này. Nghe cô ta nói như vậy, không thể nhẫn nhịn thêm được nữa, giơ tay tát thẳng vào mặt Mạnh Tử Hàm một cái. Mạnh Tử Hàm bị tát đến nổ đom đóm mắt, nước mắt cứ thế trào ra ngay lập tức. Mày dám đánh tao? Những uất ức và oán hận bấy lâu nay bỗng chốc bùng nổ. Cô ta lao vào xô xát cào cấu, phóng khoáng và tinh tế. Cái đồ điên này, tao đánh mày, đánh cho mày đắng sứt luôn. Hai cô gái bên cạnh đều bị Mạnh Tử Hàm làm cho khiếp sợ vì dáng vẻ điên loạn này. Họ cùng tiến lên can ngăn. Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Mau dừng tay. Ký túc xá lập tức loạn như cào cào. Tiếng la hét, tiếng khóc lóc, tiếng chửi rủa lẫn lộn vào nhau. Tiếng động lớn thế này đã khiến nữ công nhân các phòng khác phải ló đầu ra xem. Có người chạy đi gọi chủ nhiệm phân xưởng Lý Tú Mai tới. Làm cái gì vậy? Ồn ào cái gì thế? Hà Xuân Hoa chỉ vào vết cào trên mặt khóc lóc kể lại sự việc. Hôm qua chỉ có mình cô ở trong phòng. Chủ nhiệm Lý, tôi thực sự không trộm. Họ vu oan cho tôi. Được rồi, nói không rõ thì khám xét. Mạnh Tử Hàm. Bắt đầu từ cô trước. Mạnh Tử Hàm vì muốn chứng minh trong sạch, đành phải đồng ý. Lý Tú Mai dẫn người lục tung hành lý của cô ấy, nhưng không tìm thấy tiền. Thấy chưa, tôi không có trộm. Giờ thì phải khám xét họ. Biết đâu là do chính họ tự bày trò. Dựa vào đâu mà khám tôi? Tôi mới là người mất tiền mà. Để công bằng thì khám hết đi, tránh việc nói không rõ ràng. Kết quả là lần khám này thực sự đã xảy ra vấn đề. Trong cùng ký túc xá, trên người một cô gái tên là Trịnh Tiểu Phương, không chỉ tìm thấy 50 tệ của Hà Xuân Hoa, mà còn thấy cả kẹp tóc, dây buộc tóc và mấy thứ đồ lặt vặt khác. Đây là đồ của tôi tìm mãi không thấy. Hóa ra là do cô trộm. Chủ nhiệm, tôi không cố ý đâu. Tại nhà tôi nghèo quá, thấy đồ của Mạnh Tử Hàm đẹp nên tôi mới lấy. Còn tiền thì tôi không kìm lòng được. Lúc tôi đang sờ vào đồ của cô ta thì thấy tiền của Xuân Hoa để trên giường, nên đã tiện tay lấy luôn. Lý Tú Mai trực tiếp đuổi việc Trịnh Tiểu Phương, nhưng Mạnh Tử Hàm vẫn không chịu bỏ qua. Cô ta cảm thấy mình bị oan, lại còn bị Hà Xuân Hoa đánh, nên nhất quyết bắt Hà Xuân Hoa phải xin lỗi. Cô không đánh tôi chắc? Vết thương trên mặt tôi ở đâu ra? Mắt tôi suýt bị cô cào mù rồi mà còn bắt tôi xin lỗi à? Là ai ra tay trước hả? Cô không động thủ thì tôi đánh cô làm gì? Đánh cô thì sao chứ? Tôi nhìn cô thấy ngứa mắt đấy. Ai bảo cô coi thường người nhà quê? Lần sau còn dám tôi lại đánh tiếp. Mạnh Tử Hàm nhìn khuôn mặt đen đỏ đầy vết cào của Hà Xuân Hoa, cơn uất nghẹn trong lòng không những không tan, mà còn thấy bí bách hơn. Đúng là xui xẻo hết mức. Sao lại gặp phải hạng nhà quê ngang ngược thế này? Chẳng khác gì Diệp Linh Thần phiên bản thứ 2. Chủ nhiệm, tôi muốn chuyển ký túc xá. Tôi không thể ở chung với cô ta được. Lý Tú Mai đang phiền não vì vụ trộm cắp, làm gì có thời gian quản mấy việc này. Được rồi, đừng khóc nữa. Ai bị thương thì đi trạm xá xử lý đi. Chuyện này tính sau. Lần sau còn chọc vào tôi thì coi chừng cái da của cô đấy. Mạnh Tử Hàm ấm ức lao lên giường ôm mặt khóc nức nở. Càng nghĩ càng tức. Cái nơi quái quỷ gì thế này? Công việc mệt mỏi, môi trường thì tệ, bị vu khống trộm đồ lại còn bị đánh. Lý Tú Mai căn bản không thèm giúp tôi, thật là quá bất công. Hu hu, tôi đã đắc tội với ai chứ? Cô ta khóc xé lòng xé dạ, cảm thấy như rơi xuống hố đen không đáy, không thấy chút ánh sáng nào. Nơi này không thể ở lại thêm giây phút nào nữa. Mạnh Tử Hàm sụt sùi đứng dậy, thu dọn đồ đạc quý giá, chạy về khu tập thể nhà máy trong đêm. Nhưng Diệp Chính Hoa đang ở nhà, cô ta không dám về, đành phải ôm đồ đạc ngủ tạm một đêm ở đình hóng mát ngoài vườn. Đình bốn bề lộng gió, lũ muỗi cứ vo ve lao thẳng vào mặt, đốt cho cô ta ngứa ngáy khắp người. Lũ muỗi đáng hèo kia, đến cả bọn mày cũng bắt nạt tao. Sao số mình lại khổ thế này? Tất cả là tại con nhỏ nhà quê Diệp Linh Thần kia. Nó không phải kẻ thù kiếp trước của cô đâu, mà nó đến đây là để báo thù mình. Ông trời ơi, ông mở mắt ra mà xem. Hãy tiện nó đi luôn đi. Khó khăn là mới đợi được đến sáng. Mạnh Tử Hàm đợi Diệp Chính Hoa và cặp song sinh đi khỏi, mới lê bước chân nặng nề, vừa khóc vừa lên lầu tìm Mạnh Tuyết Vân. Cô ơi, cháu không muốn làm việc ở cái nơi quỷ quái đó nữa. Bọn họ bắt nạt cháu. Hu hu, vừa vào đến cửa, cô ta liền nhào vào lòng Mạnh Tuyết Vân mà khóc giống lên. Mạnh Tuyết Vân nhìn thấy Mạnh Tử Hàm, chỉ trong thời gian ngắn mà trông như già đi 10 tuổi, khuôn mặt trắng trẻo ban đầu giờ lại đỏ ửng, sưng vù. Mặt cháu bị làm sao thế này? Nhấn vào ứng dụng nhỏ ở góc dưới bên trái video trên trang chủ để xem trước nội dung các tập tiếp theo. Tôi và bạn cùng phòng mới đang tán gẫu chuyện ký túc xá. Đang nói chuyện thì cửa phòng đột nhiên bị đạp tung ra. Thiếu nữ sành điệu Trương Đình Đình xông vào,
Thái độ hống hách đòi cướp chỗ ngủ của tôi. Còn định dùng tiền để giải quyết ổn thỏa. Tôi lập tức bật lại ngay tại chỗ. Nhìn lại Mạnh Tử Hàm, bên phía cô ta đã sớm rối tung cả lên. Bị Vu Oan ăn cắp tiền rồi còn bị ảng tát. Thật sự không chịu nổi cái khổ này nữa. Đã lén chạy về nhà họ Diệp để cầu cứu. Ai bắt nạt cháu thế? Nói cho cô nghe nào. Mạnh Tuyết Vân ôm lấy Mạnh Tử Hàm đang khóc nức nở, vừa lau nước mắt vừa hỏi han. Mạnh Tử Hàm sụt sùi kể lại chuyện bị Vu Oan trộm tiền ở xưởng dệt, bị mọi người cô lập và cả chuyện bị tác động vật lý. Bọn họ toàn là lũ nhà quê, coi thường cháu. Chủ nhiệm Lý cũng chẳng thèm quản, thật là quá bất công. Mạnh Tuyết Vân vừa xót cháu vừa tức giận. Bà vốn muốn cháu gái có một công việc ổn định, không ngờ lại phải chịu uất ức như vậy. Tử Hàm à, công việc bây giờ khó tìm lắm. Hay là cháu cứ quay lại làm việc đi, đợi dượng cháu về, xem có thể điều chuyển vị trí cho cháu không. Mạnh Tử Hàm vừa nghe phải về lại ký túc xá, sợ đến mức người cứ run cầm cập, một tay nắm chặt lấy tay Mạnh Tuyết Vân. Con không muốn quay lại đó đâu, con thả ra vườn hoa ngồi đợi, chứ quyết không về ký túc xá nữa. Con sợ Hà Xuân Hoa lại tác động vật lý con. Được rồi, không về nữa, con đi tắm rửa nghỉ ngơi đi. Cô sẽ nấu món gì đó ngon cho con ăn. Lúc này Mạnh Tử Hàm mới nín khóc mỉm cười, ngoan ngoãn đi tắm rửa. Đến buổi chiều, Diệp Chính Hoa đi làm về, vừa vào cửa đã thấy Mạnh Tử Hàm đang ngồi trên sofa nhà mình xem tivi. Sắc mặt ông ấy lập tức xa sầm. Sao cháu lại về đây rồi? Có phải lại gây chuyện gì rồi không? Mạnh Tuyết Vân vội vàng giải thích, nhấn mạnh việc người ở xưởng dệt bắt nạt Mạnh Tử Hàm ra sao. Chúng ta có lòng tốt giới thiệu con bé vào làm, vậy mà bị Vu Oan trộm tiền còn bị tác động vật lý. Thật là quá coi thường người khác mà. Sắc mặt Diệp Chính Hoa rất khó coi. Sắp xếp cho Mạnh Tử Hàm vào xưởng dệt là nhờ vào quan hệ. Đối xử với nó như vậy chẳng khác nào tát vào mặt ông. Tôi sẽ đưa con bé đến xưởng hỏi cho rõ. Nếu đúng như nó nói thì không làm ở đó nữa. Bắt xưởng phải bồi thường tiền, tìm công việc khác. Được, Tiêu Hàn trông cậy cả vào ông đòi lại công bằng đấy. Thế là Diệp Chính Hoa dẫn theo Mạnh Tử Hàm hầm khí thế đi đến xưởng dệt, tìm gặp Lý Tú Mai. Diệp Chính Hoa còn chưa kịp mở lời, Lý Tú Mai đã nói phủ đầu trước. Anh Diệp, cháu gái anh hôm nay tự ý nghỉ việc, có phải là không muốn làm nữa không? Chủ nhiệm Lý, tôi nghe nói công nhân Vu Oan nói trộm tiền. Chuyện này là sao? Hesi, chuyện này cũng do nó quan hệ với bạn cùng phòng không tốt, nên có biến cố là dễ bị hiểu lầm. Nó lại không chịu giải thích rõ ràng, cứ thế là ầm ĩ lên thôi. Cháu gái anh bảo là học sinh cấp 3, nhưng làm việc không tập trung, toàn sai sót. Nếu không để mặt anh thì tôi đã cho nó bay màu từ lâu rồi. Cháu không có trộm tiền, là bọn họ vu oan cho cháu. Xưởng xe sợi mệt mỏi quá đi mất, con không làm nổi nữa. Công nhân vận hành máy ở xưởng dệt, ông ấy đã đút tiền cho chủ nhiệm Lý, là muốn ông ta giúp Mạnh Tử Hàm sắp xếp một công việc nhẹ nhàng hơn một chút. Kết quả tiền thì lấy mà việc chẳng xong, lại sắp xếp vào cái xưởng mệt nhất, làm những việc nặng nhọc nhất. Chủ nhiệm Lý, có thể điều chuyển công tác cho nó không? Không điều được, giờ chỉ thiếu công nhân vận hành máy thôi. Không muốn làm thì dọn đồ đi đi, để chúng tôi còn tuyển người mới. Lúc đầu đã thỏa thuận rồi sao giờ lại đổi? Phí giới thiệu phải trả lại chứ. Nó tự nghỉ thì mắc mớ gì phải trả tiền. Diệp Chính Hoa tức đến phát nghẹn, liền kéo Mạnh Tử Hàm đi. Đi, ta đưa con về ngay. Chúng ta không thèm chịu nhục thế này. Trên suốt quãng đường, sắc mặt Diệp Chính Hoa u ám đến đáng sợ, giống như một cơn bão sắp ập đến. Con không thể để ta bớt lo được sao? Làm có mấy ngày đã khiến ta mất mặt thế này. Không phải lỗi của con mà. Thôi bỏ đi, để ta nghĩ cách tìm việc khác cho con. Lần này mà không làm tử tế là ta mặc kệ luôn đấy. Mạnh Tử Hàm biết Diệp Chính Hoa đang thực sự nổi giận, nên cũng không dám ho he gì, chỉ biết cúi đầu lặng lặng đi theo sau ông ấy. Nhà họ Diệp hiện giờ chỉ có 2 phòng ngủ. Mạnh Tử Hàm không có phòng riêng. Diệp Chính Hoa bèn khiêng cái giường xếp lúc trước ra, kê tạm ở phòng khách. Ngủ tạm đi, ta sẽ sớm nhờ người tìm việc cho. Mạnh Tử Hàm nhìn cái giường cứng ngắc mà thấy tủi thân vô cùng. Còn Diệp Linh Thần, sau khi hoàn tất thủ tục nhập học vào tối đó, đã tham gia buổi họp lớp đầu tiên của đời sinh viên. Giảng viên hướng dẫn là thầy Vương thông báo nội quy và các kế hoạch sắp tới, đặc biệt nhắc đến việc tuyển thành viên hội sinh viên và câu lạc bộ. Hoạt động ngoại khóa rất phong phú, mọi người hãy tích cực tham gia, còn có cả kỳ quân sự nữa. Địa điểm là tại căn cứ không quân phía đông. Mọi người hãy chuẩn bị tinh thần cho tốt. Vừa dứt lời, các bạn sinh viên bên dưới đã rên rỉ than trời. Rõ ràng là chẳng ai mặn mà gì với chuyện quân sự cả. Tiếp theo là phần tự giới thiệu và bầu ban cán sự lớp. Thầy Vương khuyến khích mọi người hăng hái ứng cử, nhưng lúc đầu chẳng ai hưởng ứng. Các em hãy hăng hái lên một chút. Làm cán bộ lớp không chỉ rèn luyện năng lực, mà còn có thể phục vụ cho các bạn. Một công đôi việc đúng không? Diệp Linh Thần nhìn quanh lớp một lượt. Mọi người đều ngồi yên bất động. Cô dứt khoát đứng dậy. Để tôi, cô phát biểu ngắn gọn, nói mình có thành tích tốt,
có tinh thần trách nhiệm, sẵn lòng phục vụ các bạn. Nhận được những tràng pháo tay, sau đó Lý Hồng Anh và những người khác cũng lần lượt lên đài. Lý Hồng Anh nói mình từng làm cán bộ hồi cấp 3, có kinh nghiệm, cuối cùng Diệp Linh Thần đắc cử lớp trưởng. Lý Hồng Anh làm bí thư chi đoàn. Các chức vụ khác do Trung Y Vân, Tôn Học Dũng và La Viễn Bân đảm nhiệm. Sau khi buổi họp lớp kết thúc, thầy cố vấn Họ Vương cùng các sinh viên khác vừa nói vừa cười rời đi, để lại ban cán sự lớp mới nhậm chức, bàn bạc việc đi chuyển giáo trình vào ngày mai. Mai trước khi đó kích cỡ quân phục, phải lấy sách về rồi phân chia cho xong. Mọi người đo xong là lấy sách luôn, đỡ phải chạy đi chạy lại. Con trai khỏe thì đi bê sách đi. Dựa vào cái gì mà con trai phải bê? Con gái thì không cần à? Con gái sức yếu, bê chậm, con trai mà không động tay thì coi sao được. Ai bảo thế, con gái làng tôi còn làm giỏi hơn đàn ông đấy. Thôi được rồi, mọi người đừng kích động, không đáng để cãi nhau vì chuyện nhỏ này đâu. Đều là bạn học cùng lớp cả, ai làm nhiều làm ít một chút thì có sao đâu. Không cần phải tính toán. Đúng vậy, đều là bạn học. Có gì thì từ từ nói, đừng làm mất hòa khí. Diệp Linh Thần đưa ra ý kiến trung lập, nghĩ ra một cách vẹn cả đôi đường. Thế này đi, con trai phụ trách bê sách, con gái phụ trách chia sách theo đầu người. Như vậy cả nam và nữ đều góp sức. Mọi người thấy thế nào? Chu Dịch Vân và La Viễn Bân đồng ý. Tôn Học Dũng vẫn không bằng lòng. Diệp Linh Thần đề nghị giơ tay biểu quyết. Ngoài Tôn Học Dũng, tất cả đều tán thành. Tôn Học Dũng đành phải thôi, nhưng ánh mắt vẫn không phục. Diệp Linh Thần không thèm để ý, thông báo 8 giờ sáng mai tập trung tại cổng trường. Sau khi tan họp, Diệp Linh Thần và Lý Hồng Anh cùng về ký túc xá. Tôn Học Dũng đúng là hẹp hòi, sau này chắc khó mà chung sống. Đối với người to mồm, làm ý kiến như Tôn Học Dũng, Diệp Linh Thần cũng thấy đau đầu. Cô định khuyên Lý Hồng Anh đừng vì hắn mà tức giận, thì thấy Lâm Tiểu Quyên và Phùng Lâm Lâm đang khoác tay nhau đi tới. Tiểu Thần, đúng là em rồi. Lâm Lâm nhìn thấy em từ đằng xa đấy. Chị còn bảo làm gì mà khéo thế. Bọn chị vừa họp lớp xong, cùng đi dạo đi. Được à, các chị cứ dạo đi, em về ký túc xá dọn đồ trước đã. Diệp Linh Thần chào tạm biệt chị ấy, rồi cùng Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên tiếp tục đi dạo trong sân trường. Đúng rồi Tiểu Thần, khoa tài chính các em có câu lạc bộ nào hay không? Chị nghe cố vấn nói, ngày mốt câu lạc bộ biện luận và mô phỏng Liên Hợp Quốc đều có buổi giới thiệu. Nghe cũng thú vị đấy. Biện luận và mô phỏng Liên Hợp Quốc à? Hay là ngày mốt mình cùng đi xem thử đi. Được thôi. Thấy thời gian cũng sắp muộn rồi. Diệp Linh Thần chào tạm biệt Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên, rồi về ký túc xá. Khi Diệp Linh Thần về tới ký túc xá, thì thấy không khí không ổn. Vương Lệ Na và Lâm Tuyết Mai ngồi im lìm. Lý Hồng Anh và Chu Tiểu Yến thì lộ vẻ lo lắng. Sao thế? Trương Đình Đình lại gây chuyện à? Lớp họ bầu lớp trưởng, cô ta muốn làm mà không được. Tất Na trúng tuyển, thế là cô ta về chút giận lên Lệ Na. Nói năng kiểu mỉa mai, Lệ Na bật lại luôn, nói cô ta cậy sống khu quân đội mà coi thường người khác. Kỳ thực chẳng có năng lực gì, không được chọn là đáng đời. Trương Đình Đình mắng tụi mình là lũ nhà quê. Lệ Na liền đáp trả, nếu cậu mà sành đời thì đã chẳng vào cái trường đại học này. Một là do cậu kém cỏi, hai là bản thân cậu cũng là đồ nhà quê thôi. Hi hi, tớ đâu có cay nghiệt đến thế. Ngầu đét luôn, tiếc là cậu về muộn quá nên không thấy cảnh Trương Đình Đình bị tức tới phát khóc. Sau đó thì sao? Cô ta đi đâu rồi? Chạy đi tìm cố vấn học tập để mách lèo rồi. Nói là tụi mình hùa nhau bắt nạt cô ta, đòi lại công bằng cơ đấy. Vẫn chưa thấy về. Cô ta là con ông cháu cha, có ra thế, ngộ nhỡ cô ta gây khó dễ cho tụi mình thì sao? Sợ gì chứ, cô ta có lý đâu. Có làm lớn chuyện tớ cũng chẳng sợ. Cô ta mà làm càn, tớ tới bên với cô ta luôn. Dù sao cô ta cũng không được chọn, trong lòng chắc đang khó chịu. Cậu nhường nhịn chút đi, đừng để mọi chuyện quá căng. Lúc cô ta mắng tớ sao cậu không khuyên, giờ lại bảo tớ phải chịu thiệt. Tớ chỉ sợ ầm ĩ lên sẽ không tốt cho ai cả. Chuyện này là Trương Đình Đình sai, tụi mình không cần phải sợ. Nếu thật sự vì chuyện này mà bị kỷ luật, tụi mình sẽ khiếu nại lên trên. Bây giờ là thời buổi công bằng, không phải cứ làm quan to là có lý đâu. Đúng thế, nếu tớ không có lý chắc chắn sẽ xin lỗi. Nhưng cô ta dựa vào cái gì mà mắng tớ? Tớ không phải dạng vừa đâu. Đang nói thì Trương Đình Đình hùng hổ quay lại. Phía sau là cố vấn của cô ta. Tôi vốn tưởng rằng ở ký túc xá, đối đầu với kẻ cậy thế ép người như Trương Đình Đình thì chuyện này có thể tạm lắng xuống. Ai ngờ rắc rối cứ ập đến liên tiếp. Phía nhà họ Diệp, Diệp Chính Hoa đã tìm cho Mạnh Tử Hàm công việc dọn dẹp và phụ bếp ở nhà ăn. Nó chê mất mặt nên không chịu đi, thế là bị ăn một cú tác động vật lý đau điếng. Tôi vạn lần không ngờ tới, nó vừa quay đầu đã chạy ngay tới trường của tôi, lại còn đụng trúng Trương Đình Đình nữa chứ. Trước mặt cô ta cứ ra sức nói xấu tôi, âm mưu tính kế hãm hại tôi. Nhưng mà tôi vốn mồ côi cha mẹ,
đang ở nhờ nhà chị họ. Lần này tới đây là vì đắc tội với anh ta. Anh ta liền bảo dưỡng tôi, tìm cho tôi một công việc dọn nhà vệ sinh, để sỉ nhục tôi. Loại việc đó tôi làm không nổi, nên mới đến cầu xin anh ta nương tay. Nếu tôi đứng ra làm chứng, công việc sẽ mất mà còn bị đuổi đi. Đến lúc đó tôi biết phải làm sao, cho nên tôi không dám. Nếu tôi có việc, có chỗ ở, thì tôi sẽ chẳng sợ gì cả, sẽ dám đứng ra chỉ điểm cái tên nhà quê đó. Đúng là sư tử ngoạm, tâm tư cũng sâu sắc gớm. Nhưng nghĩ lại thấy yêu cầu của cô ta cũng không khó với mình. Mạnh Tử Hàm thấy Trương Đình Đình trầm ngâm không nói, cũng lén quan sát biểu cảm của cô ta. Không lẽ cô ta chỉ được cái mã ngoài thôi sao? Nếu không có bản lĩnh thì phải tìm Cố Nhất Phi rồi. Chuyện em nói đều dễ thôi, muốn công việc thế nào cứ nói đi. Em chỉ muốn tìm việc ngồi văn phòng, không cần phải dầm mưa dãi nắng, lương cao một chút và có chỗ ở. Nếu sau này có thể sắp xếp suất đào tạo, cho em đi học tiếp thì càng tốt. Trương Đình Đình đảo mắt, một đứa tốt nghiệp cấp 3, yêu cầu không hề thấp chút nào, nhưng nghĩ đến việc dùng cô ta đối phó Diệp Linh Thần, chỉ cần khiến Diệp Linh Thần thảm hại thì có tốn thêm công sức cũng xứng đáng. Được, chị đồng ý, nhưng phải đợi vài ngày. Chị cần sắp xếp, liên lạc với em thế nào? Ở nhà có điện thoại không? Không có, nhưng dưới lầu có điện thoại công cộng. Cứ gọi đến nói tìm em là được. Cứ về đợi tin đi, chị sẽ sắp xếp sớm nhất có thể. Nếu Trương Đình Đình đã giàu như thế, ăn một bữa cũng mất mấy trăm tệ, thì mình xin cô ta một ít chắc không quá đáng nhỉ. Hiện giờ trên người tôi không có một xu, ngay cả vé xe buýt cũng không mua nổi. Vừa nãy em đi bộ từ nhà máy thép tới đây đấy. Cầm lấy 100 tệ này đi. Mạnh Tử Hàm lập tức cầm lấy tiền, trong lòng sướng rơn. Đại tiểu thư kinh thành này ra tay hào phóng thật, tùy tiện vung tay đã bằng cả tháng lương của mình. Nếu dỗ dành tốt Trương Đình Đình, sau này cần gì phải khổ sở đi học nữa. Mạnh Tử Hàm cất kỹ tiền rồi quay về Diệp gia. Cô ta giờ chẳng còn nơi nào để đi, 100 tệ này cũng không nỡ tiêu, để dành làm vốn phòng thân lúc khẩn cấp. Đến trước cửa nhà họ Diệp, cô ta theo thói quen rút chìa khóa, nhưng sực nhớ ra đây là nhà mới của nhà họ Diệp. Căn bản họ chẳng đưa chìa khóa cho cô ta. Cô ơi, Tử Hàm về rồi à? Đang lo cho con đây, mau vào đi. Không phải nói là không bao giờ quay lại nữa sao? Sao lại nhớ đến cái ổ nghèo nàn này rồi? Đã quay lại rồi thì mau dọn dẹp đi, ngày mai đến căng tin trình diện. Không cần đâu, con tìm được việc rồi. Con bao luôn cả ăn ở. Nhanh vậy sao? Đừng để gặp phải lừa đảo đấy. Chuyện lớn thế này đâu có dễ dàng vậy. Tất nhiên là không rồi, đợi 2 ngày nữa bên đó gọi điện tới là con đi trình diện ngay. Được thôi, nếu cô đã có bản lĩnh thì cứ tự dựa vào bản thân đi, chúng tôi cũng không quản cô nữa. Mạnh Tử Hàm nhìn bộ dạng tiểu nhân của ông ta, trong lòng thầm hạ quyết tâm. Diệp Chính Hoa, ông cứ đợi đấy. Đợi tôi xây dựng quan hệ tốt với Trương Đình Đình, lên làm lãnh đạo rồi, người đầu tiên tôi xử lý chính là ông. Đến lúc đó đừng có mà tới cầu xin tôi. Sau khi Trương Đình Đình và Mạnh Tử Hàm tách ra, cô ấy liền cầm điện thoại gọi về nhà. Đình Đình à, sao rồi con? Mẹ ơi, mẹ giúp con việc này với. Mê Mơn, lại muốn giúp gì nữa đây? Yên tâm, không phải chuyện xấu đâu. Con có một cô em họ của bạn học, người đó tốt lắm, nói chuyện cực kỳ hợp cạ với con. Tội nghiệp, bị người nhà hại thê thảm, không được thi đại học, giờ còn sắp bị đuổi khỏi nhà, không còn nơi nào để đi đâu mẹ. Mẹ xem con có thể giúp cô ấy chút gì không? Hay là mẹ giúp cô ấy tìm một công việc đi. Dù cô ấy không được thi đại học, nhưng vẫn không từ bỏ ước mơ đại học, muốn nỗ lực đi làm rồi sau này thi lại. Mẹ chưa nghe mà xót xa, cũng mừng vì con gái ở nơi xa có người bạn. Chuyện này không khó. Bạn chiến đấu của bố con làm lãnh đạo ở Sở Giáo dục Giang Thành. Dưới tay chú ấy đang có một dự án 22, để mẹ nhờ chú ấy sắp xếp cho con bé vào trường cao đẳng sư phạm, làm trợ giảng trước 2 năm, sau đó học tiếp 2 năm, tốt nghiệp là có bằng đại học chính quy. Vừa có công việc ổn định, lại còn được bao cả chỗ ở. Con thấy thế nào? À mẹ ơi, mẹ của con đỉnh quá, sắp xếp này quá tuyệt vời luôn. Vậy cứ quyết định thế nhé. Mẹ mau nói với chú ấy đi, sắp xếp càng sớm càng tốt ạ. Được rồi, cứ để mẹ lo. Nhưng con ở ngoài kết giao bạn bè là tốt, cũng phải biết nhìn người cho chuẩn, đừng có ai cũng dẫn về nhà. Con biết rồi mà, con đâu có ngốc. Mạnh Tử Hàm à, cô phải cảm ơn tôi cho thật tốt đấy. Công việc này người khác cầu còn không được đâu. Nhưng cô ấy không định báo ngay cho Mạnh Tử Hàm, phải để cô ta chờ vài ngày, để cô ta thấy công việc này không dễ mà có, thì mới tận tâm làm việc cho mình. Mạnh Tử Hàm đợi ở nhà suốt 2 ngày. Phía Trương Đình Đình vẫn bặt vô âm tín. Trong lòng cô ta bắt đầu lo lắng, cứ bồn chồn không yên. Chẳng lẽ cô Trương Đình Đình đó nổ với mình sao?
Coi mình như khỉ à? Hay là cô ta vốn dĩ chẳng có bản lĩnh đó, nên mới không tìm được cửa nẻo nào? Ngay lúc cô ta đang tâm phiền ý loạn, điện thoại công cộng dưới lầu vang lên. Điện thoại của Mạnh Tử Hàm. Cô ta tức tốc chạy xuống lầu, chạy về phía điện thoại công cộng. Hello, tôi là Mạnh Tử Hàm. Tìm được việc ở Học viện Sư phạm Giang Thành rồi. Trước mắt cứ làm trợ giảng 2 năm, sau đó học tiếp 2 năm nữa. Trường bao ăn ở, có trợ cấp tiền ăn, lương tháng 200 tệ. Mau đến báo danh đi. Cứ báo tên tôi là được. Ổn định rồi thì gọi lại cho tôi. Đừng quên chuyện chúng ta đã thỏa thuận. Hắn cứ thế tự nói một mình, chẳng đợi Mạnh Tử Hàm kịp trả lời, đã cúp máy cái rụp. Mạnh Tử Hàm cầm ống nghe kiểu tút tút, trong lòng có chút thất vọng. Tốt nghiệp sư phạm chỉ có thể làm giáo viên, vừa mệt mà lương lại vừa thấp, chẳng bằng công việc sau này của Diệp Linh Thần. Nhưng hiện tại đây đúng là cơ hội tốt nhất rồi. Thôi kệ, cứ bước tiếp rồi tính sau vậy. Sau này nhờ Trương Đình Đình đổi việc tốt hơn. Cô, Dượng, việc làm của cháu xong xuôi rồi ạ? Việc gì thế? Làm ở đâu? Lương lậu thế nào? Làm trợ giảng ở Học viện Sư phạm Giang Thành ạ. 2 năm sau sẽ được đi học tiếp, tốt nghiệp là có bằng cấp hẳn hoi. Trường bao ăn ở ạ. Còn có cả trợ cấp tiền ăn nữa, lương mỗi tháng 200 tệ. Công việc tốt thế sao? Không phải lừa đảo đấy chứ? Cô à, cháu sắp đến trường báo danh rồi. Đây là đại học chính quy mà. Sao mà lừa được ạ? Chuyện tốt như vậy, sao lại đến lượt đứa học sinh có tiền án chứ? Đừng để bị lừa rồi lại về đây đòi tiền đấy. Người quen cũng không chắc đâu. Tiểu Hàm, cô sẽ đi cùng cháu. Nếu thấy tình hình không ổn, cô sẽ đưa cháu về ngay. Nhà này không thiếu miếng cơm cho cháu đâu. Để Mạnh Tuyết Vân đi cùng cũng được, để bà ấy tận mắt thấy mình vẻ vang thế nào, thấy mình bản lĩnh ra sao, cũng để bà ấy hối hận vì trước đây đã đối xử với mình như thế. Vậy thì cùng đi đi. Cả hai cùng nhau đến Học viện Sư phạm Giang Thành. Mạnh Tử Hàm báo tên Trương Đình Đình với bảo vệ. Bảo vệ lập tức gọi điện thoại. Không lâu sau, một cô giáo trung niên họ Tôn chạy đến, vẻ mặt rất nghiêm nghị, quan sát Mạnh Tử Hàm một lượt. Đi theo tôi qua đây. Cô giáo này trông ghê gớm thật, con cẩn thận một chút. Đừng nói nữa, để người ta nghe thấy thì không hay. Đây là ký túc xá của cô. Phòng đơn, dọn dẹp chút là ở được ngay. Phòng đơn thì yên tĩnh thật đấy. Mạnh Tử Hàm trong lòng thấy chê đơn sơ, nhưng cô ta không nói ra. 8 giờ sáng mai mang hộ khẩu đến phòng giáo vụ báo danh. Sau khi đào tạo đạt yêu cầu thì bắt đầu đi làm. Có việc gì có thể hỏi tôi. Em biết rồi thưa cô Tôn. Cô Tôn gật đầu, rồi rời khỏi ký túc xá. Chờ cô Tôn đi rồi, Mạnh Tuyết Vân thở phào nhẹ nhõm một hơi, nắm tay Mạnh Tử Hàm dặn dò cô ấy. Hàm Hàm, con bây giờ thật giỏi giang, làm cho tốt rồi tiết kiệm chút tiền. Sau này sẽ là giảng viên đại học rồi. Công việc giáo viên rất ổn định, lại còn là bác cơm sắt. Ha ha. Mạnh Tử Hàm nghe Mạnh Tuyết Vân khen ngợi, trong lòng không giấu nổi vẻ đắc ý, khóe miệng cũng khẽ nhếch lên. Mạnh Tuyết Vân giúp cô ấy thu dọn đồ đạc, dặn dò thêm vài câu rồi mới rời đi. Vừa về đến nhà, Mạnh Tuyết Vân đã không nhịn được mà cùng với Diệp Chính Hoa chia sẻ tin tốt này. Là thật đấy, trường học rất chính quy, ký túc xá sạch sẽ, Hàm Hàm được ở riêng một phòng. Trường học lớn lắm, sinh viên toàn là người học đại học thôi. Con bé sau này sẽ là giáo viên của họ đó. Nó lấy đâu ra quan hệ thế? Em không rõ nữa. Nó chỉ nói với bảo vệ một cái tên là Trương Đình Đình. Bảo vệ lập tức gọi điện. Rất nhanh đã có giáo viên ra đón. Thái độ của giáo viên đó với nó cực kỳ tốt. Trương Đình Đình đó chắc chắn không phải dạng vừa đâu. Sau này ông nên đối xử tốt với Tiểu Hàm một chút. Đợi khi nó trở thành sinh viên đại học, lại còn làm giáo viên nữa, chúng ta cũng được nở mày nở mặt. Nói không chừng sau này ông còn phải dựa vào nó đấy. Diệp Chính Hoa nhìn chằm chằm vào tivi, nhưng đôi lông mày lại khẽ nhíu lại. Nếu Mạnh Tử Hàm thực sự giỏi mà bám được vào người có thế lực, dựa vào tính cách của nó, thì người đầu tiên nó đối phó chính là tôi. Bà nói xem Trương Đình Đình đó rốt cuộc là ai, mà có thể giới thiệu cả công việc ở đại học. Trương Đình Đình đó chắc là người của Sở Giáo dục. Nghĩ đến đây, ông ấy cũng hơi nhẹ lòng một chút. Người của Sở Giáo dục không vươn tay tới nhà máy thép được. Cứ để Tiểu Hàm duy trì tốt mối quan hệ này, nói không chừng sau này Tiểu Nam Tiểu Bắc cũng nhờ vào được. Diệp Chính Hoa không lên tiếng, nhưng trong lòng lại cảm thấy chua chát. Hai đứa con gái trong nhà đều có tiền đồ, bản thân lại chẳng nhờ vào được chút gì. Cặp song sinh trong phòng nghe lén được lời bố mẹ, âm thầm bàn tán với nhau. Mạnh Tử Hàm trước đây thân với anh Nhất Phi nhất. Liệu Trương Đình Đình có phải người quen nhà anh Nhất Phi không? Nếu là nhà anh Nhất Phi giúp đỡ, thì họ sẽ trực tiếp sắp xếp vào nhà máy luôn, chứ không phải đi vòng qua bên đại học đâu. Bố nói đúng đấy, người đó có lẽ là người của Sở Giáo dục. Nhưng Mạnh Tử Hàm làm sao mà quen được nhỉ? Chẳng lẽ là quen trong trại tạm giam sao?
Mạnh Tử Hàm ghét chị Linh Thần nhất. Nếu người này ở sở giáo dục, liệu có âm thầm gây khó dễ cho chị không? Nhấn vào ứng dụng nhỏ ở góc trái video in trang chủ để xem trước nội dung các tập tiếp theo nhé. Mạnh Tử Hàm không chịu nổi khổ ở xưởng dệt nên chạy về nhà. Mạnh Tuyết Vân xót xa vô cùng. Diệp Chính Hoa lại càng giận dữ, dẫn con bé đến nhà máy đòi lại công bằng, cuối cùng còn cho nó nghỉ việc để về nhà luôn. Con tôi vừa mới được bầu làm lớp trưởng, sống rất hòa thuận với các bạn cùng phòng. Ai ngờ Trương Đình Đình thất bại trong cuộc bầu cử, liền quay sang kiếm chuyện với Vương Lệ Na, dẫn theo cả cố vấn đến tận nơi gây sự, nhất quyết bắt Vương Lệ Na phải xin lỗi. Vương Lệ Na, xin lỗi Trương Đình Đình đi. Thầy Lưu, thầy chưa điều tra mà đã bắt em xin lỗi rồi. Rõ ràng là Trương Đình Đình mắng người trước. Cậu ta mới là người phải xin lỗi em. Các bạn trong phòng lúc đó đều có thể làm chứng. Cố vấn Lưu vốn có quan hệ mật thiết với bố Trương Đình Đình, nên đương nhiên là thiên vị cô ta rồi. Một bàn tay vỗ không nên tiếng. Nếu em không có vấn đề gì thì liệu có cãi nhau được không? Em là cán bộ lớp, phải biết nhường nhịn bạn học, chứ không phải cứ gay gắt đối đầu như vậy. Phải xin lỗi và viết bản kiểm điểm ngay, nếu không thì đừng làm lớp trưởng nữa. Cố vấn Lưu vừa dứt lời, không khí trong ký túc xá lập tức trở nên căng thẳng. Lệ Na, cùng phòng thì nên bao dung cho nhau đi. Mê Mơn, em xin lỗi một chút, cho chuyện này qua đi là xong. Lâm Tuyết Mai tức giận lườm cố vấn. Diệp Linh Thần vừa định mở lời thì bị Trương Đình Đình ngắt lời. Diệp Linh Thần, cậu có ở đó đâu? Không có tư cách để lên tiếng. Diệp Linh Thần không có tư cách. Vậy những người có mặt như chúng tôi chắc là có tư cách chứ. Nếu cứ nhất quyết bắt Vương Lệ Na xin lỗi, thì ngày mai tôi sẽ lên văn phòng viện trưởng để hỏi cho rõ, xem cái học viện này có phải do nhà Trương Đình Đình mở không. Trương Đình Đình bị mắng cho tức nổ đom đóm mắt. Cô ta vốn luôn coi thường Lý Hồng Anh quê mùa, không chỉ vẻ ngoài phèn chua, mà còn tết hai bím tóc vừa to vừa dài quê cạch. Học viện có phải nhà tôi mở hay không thì chưa biết, nhưng chắc chắn không phải loại nhà quê như cô mở được rồi. Cái đồ nghèo hèn như cô mà cũng đòi gặp viện trưởng sao? Trương Đình Đình, cậu nói chuyện quá đáng lắm rồi đó. Ôi, suýt quên là cái giọng địa phương của cô thật buồn nôn. Ở Giang Thành được vài ngày mà đã ngỡ mình là người thành phố rồi sao? Phi, đúng là đồ nhà quê. Được ở cùng phòng với tôi là vinh dự của cô đấy. Thế mà còn dám đấu với tôi à? Diệp Linh Thần nhìn bộ dạng hống hách ngạo mạn của Trương Đình Đình, cơn giận trong lòng bốc lên, nhưng trên mặt vẫn giữ nụ cười nhàn nhạt. Luận về khoản mắng người, cô chưa từng ngán ai. Đúng là tôi đã được mở mang tầm mắt rồi, chưa thấy ai mặt dày như cậu luôn đấy. Vừa đến đã đòi chiếm giường của người khác. Không phải cậu lớn lên trong khu nhà quyền quý sao? Sao quy tắc đến chỗ cậu lại thành đồ trang trí thế? Cứ hở ra là mở mồm chê người khác là đồ nhà quê. Ngoài xuất thân ra cậu còn gì để khoe khoang nữa không? Rồi thế sao đến cái chức cán bộ lớp cũng không bầu nổi? Đại học Kinh Thành không chứa nổi cậu nên mới chạy đến Giang Thành à? Chuyện của tôi liên quan gì đến cậu? Ai cho phép cậu nói chuyện với tôi như thế? Nói thật thì cần gì ai cho phép? Cứ tưởng mình là vua con chắc. Tiếc là cậu sinh nhầm thời rồi. Hay là quay về thời cổ đại mà làm công chúa đi. Chỉ sợ cậu không có cái bản lĩnh đó thôi. Hai người cứ đợi đấy cho tôi. Là bạn học sao không biết bao dung chút đi. Đắc tội cậu ta thì các cậu tự lo lấy thân nhé. Đã bảo đừng có chọc vào cậu ta. Lần này người chịu thiệt là Trương Đình Đình chúng ta rồi. Đến cả cố vấn cũng bênh vực cậu ta. Sau này ngày tháng của chúng ta chắc khó sống đây. Sợ cái gì, đâu phải chỉ có mình cậu ta có chỗ dựa. Có chuyện gì thật tôi sẽ bảo vệ các cậu. Tiểu Trần, nãy cậu ngầu xỉu luôn. Thiên đến đầu cầu tự nhiên thẳng, cậu ta dám làm gì chứ? Chúng ta cũng đâu phải dạng vừa. Ở một diễn biến khác, Diệp Chính Hoa tìm được 2 công việc cho Mạnh Tử Hàm. Lao công trường đại học công nhân nhà máy thép, phụ bếp nhà ăn bãi hàng. Con không đi làm lao công đâu. Con là học sinh cấp 3, sao có thể đi quét dọn chứ? Có việc làm là tốt lắm rồi. Bây giờ khắp nơi đều sa thải nhân viên. Việc này bố phải nhờ vả người ta mãi mới có đấy. Không mệt đâu, chỉ quét hành lang và dọn nhà vệ sinh. Lương 150, dọn nhà vệ sinh thì mất mặt chết đi được. Con không đi, còn việc nào khác không? Nếu không được nữa thì bố cũng hết cách. Việc gì thế à? Phụ bếp nhà ăn, rửa rau, rửa bát, chia cơm. Nhẹ nhàng hơn làm lao công nhiều. Ăn uống xong còn có trợ cấp tiền cơm nữa. Mỗi tháng 180 tệ. Việc này cũng được đấy. Mẹ nghe nói thức ăn thừa còn được mang về nhà nữa. Mọi người đang hại con thì có. Ở nhà an toàn là mấy ông chú bà thím không có học thức thôi. Tôi thà hẹo trừ không thèm hạ mình làm chung với bọn họ. Tiểu Hàm, con cứ làm trước đi. Lần này là ở trong xưởng, không ai dám bắt nạt con đâu. Đợi khi nào có chỉ tiêu tuyển dụng, tuyển con vào xưởng rồi tính chuyện đổi việc sau. Con không làm à? Nếu thấy tốt thì cứ đi đi. Con không đi làm trò cười cho thiên hạ đâu. Ta nói cho con biết,
Hiện tại ta chỉ có khả năng đến thế thôi. Con không đi thì tự mình ra ngoài mà tìm việc. Giờ con tốt nghiệp rồi. Muốn ở nhà thì phải đóng tiền sinh hoạt. Mỗi tháng 50 tệ. Con còn chưa nhận lương mà. Lấy đâu ra tiền mà đóng? Cô ta rơm rớm nước mắt, nhìn Mạnh Tuyết Vân đầy uất ức. Mong cô có thể nói giúp mình một câu. Tiểu Hàm, không phải cô không giúp con tìm việc tốt hơn, nhưng cứ nghe con từng vào trại tạm giam là họ từ chối ngay. Hai công việc này là nhờ dượng con bảo lãnh, hứa con không gây chuyện mới được đấy. Việc của cô còn chẳng bằng con nữa là ngày nào cũng phải cọ to lất mà vẫn phải giáng đây. Con cứ làm đi, tích lũy kinh nghiệm rồi tính sau. Cái loại việc còn con này, có leo cả đời cũng chẳng ngóc đầu lên được. Con không muốn lãng phí thanh xuân. Con dám coi thường giai cấp công nhân à? Bằng cấp không có, năng lực cũng không, mà lại cứ muốn một bước lên mây. Nếu con mà được như Diệp Linh có khả năng học tập như nó, thì dù có bán nhà ta cũng nuôi con ăn học. Mọi người chỉ giỏi khinh thường con. Giờ thấy Diệp Linh Thần có tiền đồ nên quay sang hành hạ con chứ gì. Diệp Chính Hoa không thể nhịn thêm được nữa. Ông vung tay tát thẳng vào mặt Mạnh Tử Hàm một cái đau điếng. Ông đánh tôi, đánh mày vì mày là người nhà đấy. Đúng là không biết trời cao đất dày là gì. Nhà họ Diệp dốc hết lòng vì mày mà mày còn chưa thấy đủ à? Đã coi thường nhà họ Diệp thì cút đi. Cái miếu nhỏ này không chứa nổi vị đại Phật như mày đâu. Đi thì đi, tôi không bao giờ quay lại nữa. Mạnh Tuyết Vân đuổi theo phía sau, gọi tên Mạnh Tử Hàm mấy lần mà cô ta không thèm dừng lại. Bà quay đầu lại oán trách Diệp Chính Hoa. Ông đánh nó làm gì chứ? Trên người đó không có tiền. Lỡ xảy ra chuyện gì thì sao? Nó cần phải bị dạy dỗ. Nó không có gan đó đâu. Lát nữa nó sẽ tự mò về thôi. Đúng là xui xẻo mà. Nuôi ông tay áo, đúng là đồ vô. Sau này chuyện của nó tôi không thèm quản nữa. Mạnh Tử Hàm ôm mặt chạy ra đường, ngơ ngác nhìn quanh. Trong người mình chỉ còn vài đồng bạc, không việc làm, không chỗ ở, biết đi đâu đây? Cô ấy chợt nhớ đến Cố Nhất Phi. Anh ấy ở Đại học Giang Thành. Đến tìm anh ấy giả vờ đáng thương, biết đâu anh ấy có thể giúp mình tìm việc. Bố anh ấy là phó xưởng trưởng, còn giỏi hơn cả Diệp Chính Hoa. Với lại cũng để xem Diệp Linh Thần sống ra sao. Còn có thể nói xấu cô ta trước mặt bạn học nữa. Đến cổng trường, đúng lúc sau giờ ăn, dòng người qua lại tấp nập. Nhìn những sinh viên này, trong lòng Mạnh Tử Hàm thấy bất mãn. Suy chút nữa là mình cũng được ở đây rồi. Tất cả là tại Mạnh Tuyết Vân. Cô ấy đưa mắt ngó nghiêng, không biết tìm Cố Nhất Phi ở đâu. Chỉ biết anh ấy học ngành cơ khí chế tạo. Đang do dự thì có một nữ sinh đi ngang qua. Mạnh Tử Hàm vội vàng tiến tới hỏi đường. Chào bạn, cho mình hỏi chút. Ở đâu ra cái đồ nhà quê này thế? Đến cả trưởng ban mà cũng dám cản đường tôi. Thật là trùng hợp. Mạnh Tử Hàm, người bị chặn lại chính là Trương Đình Đình đang đạp xe đi ăn. Xin lỗi, tôi chỉ muốn tìm người thôi. Tìm ai? Tìm chị họ tôi. Khoa tài chính. Thêm, khoa tài chính à? Chị họ cô tên gì? Diệp Linh Thần, cô có biết không? Hóa ra là cái đồ nhà quê đó. Đúng là cùng một ruột quê mùa như nhau. Mạnh Tử Hàm nghe đối phương mắng mình và Diệp Linh Thần, không hề tức giận, ngược lại còn thầm vui mừng. Cô ấy lập tức làm ra vẻ sợ hãi. Xin cô đừng nói cho chị họ là tôi đến đây. Chị ấy mà biết sẽ nổi trận lôi đình mất. Tôi chỉ lén xem chị ấy sống có tốt không thôi. Thêm, cô sợ chị ta lắm sao? Chị ta thường xuyên bắt nạt cô à? Không, không có. Chỉ là quan hệ không tốt lắm. Thế dấu tắt này là sao? Không phải chị họ đánh đâu. Không phải cô ta, chẳng lẽ cô tự tát mình chơi à? Trương Đình Đình đảo mắt khinh bỉ, cảm thấy rất thiếu kiên nhẫn với Mạnh Tử Hàm, nhưng nghĩ đến việc có thể lợi dụng nên vẫn nén giận gượng cười. Tôi là bạn cùng phòng của chị họ cô. Trương Đình Đình tôi thích nhất là đòi lại công bằng. Có uất ức gì cứ nói với tôi sẽ làm chủ cho cô. Chưa ăn gì đúng không? Tôi mời cô, vừa ăn vừa nói chuyện. Có được không à? Làm phiền chị quá. Tôi bảo được là được. Đi thôi. Trương Đình Đình ra cảnh tốt, chi tiêu rất hào phóng, dẫn Mạnh Tử Hàm đến cung điện Si Sơ. Mạnh Tử Hàm ngước nhìn tấm biển vàng son lộng lẫy, cảm thấy hoa cả mắt. Mạnh Tử Hàm lật thực đơn, mức giá khiến cô ấy hít một hơi lạnh. Món tráng miệng rẻ nhất cũng vài chục tệ. Muốn ăn gì cứ gọi đi. Đừng ngại, tôi không kén ăn đâu. Cô cứ gọi là được. Trương Đình Đình gọi bít tết và nước ép dưa hấu. Lần đầu Mạnh Tử Hàm đến nhà hàng cao cấp thế này, vừa phấn khích vừa lo lắng. Trương Đình Đình giàu thật đấy. Nếu có thể bám lấy chị ta, biết đâu có thể sắp xếp việc làm cho mình. Thế là khi Trương Đình Đình hỏi về Diệp Linh Thần, cô ấy lập tức khai hết sạch sành xanh, tuôn ra hết tất cả mọi chuyện. Cô ta từ nhỏ ở quê đã vô pháp vô thiên, nói dối, trộm tiền, gian lận là chuyện cơm bữa. Về kinh thành rồi vẫn không coi giáo viên ra gì. Cái lời giáo viên khiến chủ nhiệm bị đuổi việc. Đáng hận nhất là cô ta hãm hại tôi.
khiến tôi lỡ kỳ thi đại học, còn bị vào trại tạm giam. Trộm tiền, gian lận, hại giáo viên bị đuổi việc. Trời à, cô ta xấu xa vậy sao? Vừa ăn vừa nói đi, bít tết ở đây cũng tạm tạm. Tuy không bằng nhà hàng ở Kinh Thành, nhưng cũng ăn được. Cô nói tiếp đi, càng chi tiết càng tốt. Mạnh Tử Hàm không ngờ rằng bản thân chỉ đơn giản là tỏ vẻ đáng thương mà có thể đổi lấy một bữa tối thịnh soạn đến vậy. Anh ta vừa ăn ngốn ngấu, vừa càng ra sức thêu dệt nên tội trạng của Diệp Lăng Thần. Lát nữa cậu đi theo tôi về trường, đến chỗ cố vấn học tập nói rõ chuyện này. Nhất định phải khiến chị Bảo của cậu trả giá. Tôi vừa xử lý xong Trương Đình Đình hay cậy thế hiếp người, quay đầu lại đã nghe tin Mạnh Tử Hàm sau khi bị Diệp Chính Hoa tát một cái, lại bán được vào Trương Đình Đình, còn có được công việc tốt làm cố vấn tại trường sư phạm. Cả nhà họ Diệp đều đang đoán xem lai lịch của cô ta. Cặp song sinh càng lo cô ta sẽ âm thầm hại tôi, định lèn đến trường để cảnh báo tôi. Hay là chúng ta đi nói với chị đi, chị thông minh chắc chắn sẽ nhìn thấu chuyện này. Cả hai càng bàn càng thấy có gì đó mờ ám. Quyết định sáng sớm hôm sau đến Đại học Giang Thành tìm Diệp Linh Thần. Ngày hôm sau trường có hoạt động tuyển thành viên câu lạc bộ. Diệp Linh Thần cùng các bạn cùng phòng và Phùng Lâm Lâm, Lâm Tiểu Quyên hẹn nhau cùng đi. Trên đường đi, Vương Lệ Na và Lý Hồng Anh bàn về chuyện câu lạc bộ, tâm trạng vô cùng hào hứng. Linh Thần, cậu muốn tham gia câu lạc bộ nào? Em muốn đến xem Xin Bi biện luận và mô phỏng Liên Hợp Quốc. Một nữ sinh tên Trương Tuyết ở phòng của Lâm Tiểu Quyên nghe xong liền hào hứng hẳn lên. Xin Bi biện luận tốt đó, đội biện luận trường mình năm nào cũng thi quốc gia, thắng còn có thưởng nữa. Mô phỏng Liên Hợp Quốc cũng vậy, mình và Tiểu Quyên cũng muốn đi. Đi cùng đi, mình cũng đi với các cậu. Mình cũng khá hứng thú với mấy câu lạc bộ này. Vương Lệ Na và Lý Hồng Anh thì hứng thú với Xin Bi đọc sách và Xin Bi kịch hơn. Hẹn nhau cùng đi. Ăn sáng xong sẽ chia nhau ra hành động. Tham gia xong quay lại có thể trao đổi kinh nghiệm. Ăn sáng xong, nhóm người vừa ra khỏi nhà ăn thì nghe thấy tiếng ai đó gọi. Chị ơi, Diệp Linh Thần, các em đến đây làm gì? Chị ơi, lúc này tụi em đến ký túc xá không thấy ai nên qua đây. Suy chút nữa là lỡ mất. Đến sớm vậy để làm gì? Đến xem chị thế nào. Chị vẫn ổn không cần xem. Chị ơi, nhà có chuyện lớn rồi. Ở đây không tiện nói. Các cậu đi trước đi, mình sẽ theo sau ngay. Nói đi, có chuyện gì? Mạnh Tử Hàm tìm được việc làm rồi. Cô ta tìm được việc thì liên quan gì đến tôi? Diệp Lâm Bắc kể lại sơ qua mọi chuyện gần đây. Năng lực của Mạnh Tử Hàm thế nào chúng ta đều rõ. Cố vấn đại học là một vị trí béo bở đấy. Lại còn có thể vừa học, vừa lấy bằng cấp. Bọn em nghi cô ta dựa hơi ông lớn nào đó ở Bộ Giáo dục. Không chừng là để đối phó với chị. Hiện tại người cô ta hận nhất chính là chị đấy. Chị phải cẩn thận. Liên quan đến Bộ Giáo dục sao? Diệp Linh Thần thấy thật nực cười. Nhưng phân tích kỹ lại thì đúng là có khả năng. Nhưng kiếp trước không nghe nói Mạnh Tử Hàm quen biết người của Bộ Giáo dục. Được rồi, em chỉ biết có thế thôi chị. Tin này hữu ích chứ chị? Diệp Linh Thần gật đầu. Họ đã cất công đến báo tin cho mình. Cô cũng không muốn mắc nợ họ, liền lấy ra 10 đồng. Ăn sáng chưa? Căn tin ở đây khá ổn. Số tiền còn lại thì bắt xe mà về. Vừa hay em cũng đang đói. Nghe nói đồ ăn Đại học Giang Nam ngon lắm. Tiện thể nếm thử xem sao. Chị ơi, còn một chuyện nữa. Em nghe mẹ nói người đó tên là Trương Đình Đình. Trương Đình Đình, sao Mạnh Tử Hàm lại quen được? Mẹ nói Mạnh Tử Hàm đến trường sư phạm báo danh, đã dùng danh nghĩa của Trương Đình Đình, nên được giảng viên ra đón hẳn hoi, thái độ còn cực kỳ tốt. Hỏi sao mà quen biết, thì cô ta nhất quyết không nói. Quan hệ chắc chắn không tầm thường, nếu không sao lo được công việc tốt thế này. Diệp Linh Thần cũng không nghĩ thông được, nhưng với bối cảnh của Trương Đình Đình, việc sắp xếp chỗ làm của thực không khó. Chị biết rồi, hai đứa đi ăn đi. Bánh bao rau mầm của căn tin ngon lắm đấy. Diệp Linh Thần nhíu mày, trở lại bên cạnh Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên, đem chuyện này kể lại cho họ. Trương Đình Đình này có gia thế đấy, lại còn bắt tay với Mạnh Tử Hàm nữa. Cậu phải cẩn thận. Mình vẫn không hiểu nổi, hai người này vốn dĩ chẳng liên quan gì nhau, sao lại cấu kết với nhau được nhỉ? Mấy tối trước, mình và Vu Lệ Lệ ở trên đường Ngô Đồng, có thấy một người rất giống Mạnh Tử Hàm đang đứng khóc bên cạnh Trương Đình Đình. Lúc đó ánh sáng không tốt nên mình cứ ngỡ là nhìn nhầm. Vu Lệ Lệ là người Kim Thành, cậu ấy biết Trương Đình Đình, vừa thấy cô ta là kéo mình đi thẳng, nói nhà Trương Đình Đình có thế lực lắm, có gây họa lớn cũng chẳng sao cả.
Phùng Lâm Lâm kể lại lời của Vu Lệ Lệ. Trương Đình Đình từ nhỏ đã hay bắt nạt người. Hồi cấp 3 có một vụ ầm ĩ rất lớn. Cấp trên đã cử người xuống điều tra, nhưng cuối cùng cô ta lại chẳng hề hấn gì. Thậm chí còn vào được Đại học Giang Thành. Vu Lệ Lệ nói xui xẻo thật khi lại học cùng trường. Lúc đó cô gái kia chắc chắn là Mạnh Tử Hàm. Nhưng chắc không phải bị bắt nạt đâu, mà là đang bám lấy Trương Đình Đình. Mạnh Tử Hàm và Trương Đình Đình đều hận mình. Trương Đình Đình sẽ không giúp không công đâu. Chắc chắn là muốn hợp sức đối phó mình. Hai kẻ tiểu nhân này đứa nào cũng thâm độc. Cậu tính thế nào? Không cần lo lắng. Mạnh Tử Hàm chỉ có mấy chuyện hồi cấp 3, lại toàn là chuyện thêu dệt. Chỉ cần đối chất là lộ tẩy ngay. Huống hồ Giang Thành là địa bàn của chúng ta. Trương Đình Đình không dám quá lộng hành đâu. Dùng mạnh khó lấn át rắn đầu đất. Cô ta trước đó ở ký túc xá chẳng được lợi gì, chứng tỏ bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng thôi. Sợ cô ta bảo người nhà đến làm khó cậu. Nhà cô ta ở tận Kinh Thành, không với tay tới đây được. Lần này chỉ dám âm thầm cấu kết Mạnh Tử Hàm, cho thấy nhà cô ta ở đây không có thế lực. Dù có bắt tay nhau cũng không phiền phức lắm. Nhưng mình vẫn cứ thấy, được rồi, chuyện vẫn chưa xảy ra mà. Đừng để ảnh hưởng tâm trạng. Hay là nghĩ về hoạt động câu lạc bộ lát nữa đi, biết đâu lại thú vị đấy. Miệng cô ấy nói thoải mái, nhưng lòng thì hiểu rõ phải phòng bị trước. Các cậu cứ đến nhà thi đấu trước đi. Tôi tìm Tiểu Nam, Tiểu Bắc dặn dò chút việc. Diệp Linh Thần quay lại nhà ăn, thấy cặp song sinh đang hào hứng ăn sáng. Chị, ở đây nè. Chị có việc, nhờ hai đứa ở nhà để mắt tới bố mẹ giúp chị, xem họ có liên lạc với Mạnh Tử Hàm không. Có chuyện gì thì gọi số này. Cô ấy đã suy tính rất kỹ. Trương Đình Đình và Mạnh Tử Hàm đều không phải hạng vừa, phải đề phòng người nhà đâm sau lưng. Cặp song sinh đã có lòng tốt thì cứ tận dụng luôn. Cặp song sinh lại thấy mình được tin tưởng, nên trong lòng vui như mở hội. Chị yên tâm, tụi em hứa sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Tụi em chính là nội gián của chị, chắc chắn sẽ canh chừng thật kỹ. Cảm ơn hai đứa, ăn đi. Ăn xong thì về sớm đi. Đi đường cẩn thận nhé. Diệp Linh Thần dặn dò xong thì đi. Nhìn theo bóng lưng của cô ấy, Diệp Lâm Bắc reo lên, anh ơi, chuyến này đi đáng giá thật. Chứ còn gì nữa, bánh bao rau mầm ngon thật đấy. Thật muốn ăn thêm 2 cái nữa. Ăn không hết thì gói mang về, mua mấy cái cho bố mẹ nếm thử. Mua thêm vài cái nữa, chưa lại ăn tiếp. Bố mẹ có hỏi thì bảo là đi tìm chị. Chị ấy vui lắm. Bánh bao này là chị mua cho bố mẹ. Họ nghe xong chắc chắn sẽ vui, sẽ thấy trong lòng chị vẫn còn họ. Nếu Mạnh Tử Hàm thực sự hại chị, cần gia đình đứng ra bênh vực, thì chắc chắn họ sẽ thiên vị chị. Đúng, giờ mẹ sợ bố nên không dám lộ liễu bao che Mạnh Tử Hàm nữa. Hai anh em thấy kế hoạch này thật hoàn hảo. Còn tại Học viện Sư phạm Giang Thành, Mạnh Tử Hàm cũng đã ngủ dậy. Nhìn căn phòng lục sụp, trong lòng đầy ấm ức. Bà đây là vàng cơ mà, sao có thể bị vùi lấp ở cái xó xỉnh này chứ? Phải mau giúp Trương Đình Đình chiếm chỗ Diệp Linh Thần, để được đổi sang chỗ nào xịn hơn. Nghĩ đến đó, bỗng hừng hực ý chí. Đi báo danh. Thủ tục diễn ra suôn sẻ, nhưng khóa đào tạo sau đó khiến rất chật vật. Là người duy nhất trong các trợ giảng không đỗ đại học, lại còn bỏ lỡ các buổi tập huấn trước đó. Điểm kiểm tra đầu vào thảm hại không nỡ nhìn. Chủ nhiệm giáo vụ cầm tờ đề, mặt mày xám xịt chất vấn thầy Tôn. Mạnh Tử Hàm này là thế nào đây? Trình độ kém thế này, sao lọt vào đây được vậy? Mau tổng khứ đi cho tôi. Thưa chủ nhiệm, khó lắm ạ. Cô ta là người được cấp trên gửi gắm đặc cách đấy, còn được xếp vào dự án 2 đến 2 nữa. Cho nghỉ rồi cấp trên trách phạt thì em không gánh nổi đâu. Làm cái gì không biết, hạng mèo mả gà đồng nào cũng nhét vào trường. Học sinh cấp 2 làm còn tốt hơn cô ta. Kiếm cách nào cho cô ta phạm lỗi đi, rồi kỷ luật một trận, để cô ta tự biết đường mà cuốn gói. Chủ nhiệm, không được đâu. Phía cục giáo dục quyền to lắm. Mình mà giở trò là không nể mặt họ rồi. Đến lúc đó có mà mang họa vào thân. Thầy Tôn không chịu nhận việc, chủ nhiệm cũng đành bó tay. Cứ nhìn chằm chằm tờ giấy thi tính kế đuổi Mạnh Tử Hàm đi. Chủ nhiệm bực bội trong lòng. Buổi họp chiều không thèm nể mặt Mạnh Tử Hàm. Đồng chí Tiểu Mạnh, trình độ của cô hơi bị kém đấy. Làm giáo viên thế này chẳng phải hại con em người ta sao? Học viện sư phạm của tôi, sinh viên ra trường đều là những người đưa đò, phải đào tạo ra những nhân tài cho đất nước. Cô nên sớm tính đường khác cho mình đi, để tránh làm lỡ dở cả mình lẫn người khác. Nói thẳng thừng trước mặt bao nhiêu người, hoàn toàn không nể mặt mũi chút nào. Mạnh Tử Hàm đỏ mặt tía tai, chỉ muốn ném cuốn sách vào mặt lão ta rồi quay lưng bỏ đi. Nhưng cô ta đã không còn đường lui, có giận đến mấy cũng phải cắn răng chịu đựng. Thứ hai gọi điện cho Trương Đình Đình ngay,
Kể hết chuyện của Diệp Linh Thần cho cô ta nghe. Sẵn tiện mách lèo lão chủ nhiệm này một trận. Muốn ăn hiếp tôi à? Đừng hòng để lão sống yên ổn. Diệp Linh Thần khó khăn lắm mới chen được đến quầy CNB biện luận. Ở đây đông nghịt người, toàn những người nhắm đến tiền thưởng thôi. Vòng tuyển chọn mô hình Liên Hợp Quốc cũng vào ngày kia. Muốn gia nhập thì chỉ được chọn một trong hai. CNBH có khác, đúng là đẳng cấp, lại còn phải thi tuyển nữa. Linh Thần, cậu chọn cái nào? Chọn CNB biện luận đi. Phùng Lâm Lâm cũng nghĩ vậy, nhưng Lâm Tiểu Quyên lại muốn thử sức ở mô hình Liên Hợp Quốc. Sau khi chọn xong CNB, Diệp Linh Thần muốn về ký túc xá lấy đồ rồi về nhà thuê. Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên muốn đi cùng cô. Hay là mua ít đồ ăn về nhà đi, tối nay nấu cơm ở chỗ mình nhé. Lâu rồi tụi mình chưa ăn một bữa tử tế cùng nhau. Thế món thịt kho tàu cậu nấu quá đi, mấy tháng rồi chưa được ăn. Tối nay làm nhiều chút nhé, để cậu ăn cho đã luôn. Ba người vừa nói vừa cười đi về phía ký túc xá. Vừa bước vào phòng thì thấy Trương Đình Đình đang chống nạnh, sai bảo một nữ sinh lạ mặt dọn dẹp đồ đạc. Đúng là một lũ quê mùa tụ tập, đứa nào trông cũng phè như nhau, chẳng thèm chấp mạng người này. Xem ra cô dọn nhà thì dở, nhưng đâm chọc sau lưng thì giỏi lắm. Mấy bà hàng xóm nhiều chuyện chắc là đang nói cô đấy nhỉ. Nữ sinh đang giúp dọn đồ nghe Diệp Linh Thần mắng Trương Đình Đình. Nhìn lại vẻ mặt sượng chân của Trương Đình Đình, cô ta không nhịn được mà bật cười. Cười cái gì mà cười, cút ra ngoài dọn đồ mau. Cô gái bị đạp ngã bất ngờ, đau đến mức méo cả mặt, nhưng không dám rên gì nửa lời, vội vàng đứng dậy dọn dẹp tiếp. Diệp Linh Thần, giờ cứ đắc ý đi. Đợi vài ngày nữa cô sẽ phải quỳ xuống khóc lóc cầu xin tôi thôi. Vậy thì cứ chờ mà xem, để xem ai mới là người phải khóc. Tôi nghe hai đứa em sinh đôi kể lại, Mạnh Tử Hàm dựa vào quan hệ với Trương Đình Đình để lẻn vào trường sư phạm làm trợ giảng, tham gia câu lạc bộ. Sau khi bầu cử xong thì về ký túc xá thì đụng mặt Trương Đình Đình đang vênh váo. Tôi cười khẩy rồi đáp trả vài câu. Cô ta lập tức nổi đó, giơ tay định tác động vật lý tôi. Xung đột sắp nổ ra. Mãi bên nhau bạn nhé. Muốn tác động tôi à? Không xem lại bản lĩnh mình đến đâu. Trương Đình Đình cố sức rút tay ra, nhưng tay Diệp Linh Thần cứng như kìm sắt, không hề di chuyển. Cổ tay truyền đến từng đợt đau nhức. Buông tôi ra, Diệp Linh Thần. Cô buông ra cho tôi. Đồ dã man. Buông ra, tay tôi sắp gãy rồi. Cô đứng ngay ra đó à? Sao không mau lại giúp tôi? Bạn học ơi, thôi bỏ đi, đừng làm chuyện lớn thêm. Cút đi, đồ vô dụng. Cô cứ đợi đấy. Thấy Trương Đình Đình đi rồi, cô gái đó mới thở phào nhẹ nhõm. Bạn Diệp à, bạn không nên chọc vào cô ta. Gia thế của Trương Đình Đình không vừa đâu, sau này bạn chắc chắn sẽ bị thiệt thòi. Bạn thấy sống như vậy là ổn sao? Bị cô ta tùy ý đánh mắng, không còn chút tự trọng nào. Tôi cũng không còn cách nào. Bố tôi làm việc dưới quyền bố cô ta. Nếu tôi không nghe lời sẽ liên lụy đến bố. Tôi nghe nói bố cô ta có quan hệ rất tốt với người phụ trách căn cứ không quân sắp tới. Lúc đi quân sự bạn hãy cẩn thận. Diệp Linh Thần đoán chắc cô bạn này nghe được tin tức nên mới mạo hiểm đến báo tin. Cảm ơn bạn đã nói cho mình biết. Trời ơi, Trương Đình Đình này hống hách quá. Bộ cô ta là qua sao mà ngang ngược vậy? Linh Thần à, chuyện đi quân sự cô bạn đó nói, cậu vẫn nên cẩn thận thì hơn. Tôi cứ thấy Trương Đình Đình sẽ gây khó dễ cho cậu. Đi quân sự là ở nơi công cộng mà. Cô ta không làm được chuyện gì quá đáng đâu. Hay là hỏi Thẩm Yến Lâm thử xem. Bác của cậu ấy không phải là lãnh đạo thành phố sao? Biết đâu lại nói giúp được vài câu. Chuyện chưa đâu vào đâu sao mà nói được. Mình không muốn làm phiền người khác. Cậu không biết đâu, ánh mắt Trương Đình Đình lúc nãy nhìn cậu cực kỳ độc ác. Cô ta chắc chắn không phải hạng vừa đâu. Thôi mà, đừng để loại người đó làm ảnh hưởng tâm trạng. Khó khăn lắm mới tụ tập được với nhau. Nghĩ xem tối nay ăn gì rồi đi chợ. Dạo quanh một chút nào, mua món gì đó thật ngon. Phùng Lâm Lâm vừa nghe thấy có đồ ăn ngon, lập tức phấn chấn hẳn lên. Mình muốn ăn thịt kho tàu, thèm giò dãi luôn rồi nè. Còn muốn ăn sườn nữa, hầm thật là nhử nhé. Không thành vấn đề, còn tại Học viện Sư phạm Giang Thành, Mạnh Tử Hàm lại đang vô cùng đau khổ. Hôm nay, Trương Đình Đình gọi điện hỏi cô ta dạo này thế nào. Mạnh Tử Hàm cảm thấy cơ hội đã đến, lập tức thêm mắm dặm muối, đem chuyện bị chủ nhiệm giáo dục gây khó dễ kể hết cho Trương Đình Đình nghe, muốn mượn tay cô ta để xử lý ông chủ nhiệm. Rõ ràng biết tôi là người cô giới thiệu, mà ông ta vẫn đối xử với tôi như vậy, đó chẳng phải là không nể mặt cô sao? Đây là chuyện của cô, tôi chỉ lo việc đưa cô vào đó thôi. Có ở lại được không là do bản lĩnh của cô. Đến chút chuyện nhỏ này cũng không giải quyết được thì tôi cũng chẳng giúp gì được cho cô. Cô mau chóng hành động đi, mau nghĩ cách xử lý. Diệp Linh Thần đi, kiên nhẫn của tôi có hạn.
Mạnh Tử Hàm tức đến mức suýt thì ném điện thoại. Cô ta không ngờ được Trương Đình Đình hoàn toàn không để tâm đến chuyện của mình. Xem ra muốn đứng vững ở học viện sư phạm thì phải dựa vào chính mình thôi. Mạnh Tử Hàm nghiến răng, ép bản thân phải bình tĩnh lại. Bất chợt, trong đầu cô ta hiện lên hình bóng một người. Thầy Mã, người bị đuổi việc ở trường trung học Gang Thép. Chỉ cần lôi kéo được cô Mã về làm trợ thủ, chắc chắn có thể giúp Trương Đình Đình lo xong việc. Đến lúc đó nói với Trương Đình Đình một tiếng, nhưng công việc cố vấn cho cô Mã, rồi để cô ấy giúp mình tìm một khởi đầu tốt hơn. Vẹn cả đôi đường. Nghĩ đến đây, Mạnh Tử Hàm lập tức gọi điện đến nhà cô Mã. Hello. Ai đấy? Chào cô Mã à? Em là Mạnh Tử Hàm đây ạ. Cô còn nhớ em không? Mạnh Tử Hàm sao mà cô không nhớ được? Em thế nào rồi? Tìm được việc chưa em? Em tìm được rồi, cảm ơn cô đã quan tâm ạ. Cô Mã, cô có bận không? Em nghe nói cô đã nghỉ ở trường rồi. Cứ muốn tìm cơ hội đến thăm cô mãi. Không cần đâu, không cần đâu. Hiện tại cô hơi bận, không tiện lắm. Cô Mã, cô sao thế à? Có phải đang bận việc không cô? Không phải bận việc, là trong nhà có chút chuyện. Đối mặt với người học trò mình từng yêu quý nhất, cô Mã không hề giấu giếm, đã kể hết mọi chuyện cho cô ấy nghe. Lúc trước sau khi cô Mã bị sa thải, luôn muốn tìm Diệp Linh Thần để xin cô ta đừng truy cứu, nhưng kết quả không tìm thấy. Cha cô đột nhiên bị tai biến, cô đã dốc lòng chăm sóc ở bệnh viện, nhưng chồng cô lại không hài lòng. Cô tất bật ngược xuôi mà chẳng được một lời tử tế. Tài sản của cha mẹ cũng chẳng được chia một xu, đều đưa hết cho em trai cô rồi. Cha tôi sinh ra và nuôi nấng tôi chăm sóc ông ấy chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Sao có thể ham hố tài sản của ông ấy chứ? Chồng tôi nghĩ như vậy thật quá nông cạn và thực dụng. Vì chuyện này mà tôi đã cãi nhau với anh ta mấy lần rồi. Giờ ban ngày tôi vào viện chăm sóc, tối về lại phải lo cho con cái, lại còn phải cãi nhau với anh ta nữa. Cả người tôi sắp suy sụp luôn rồi. Chưa đầy 1 tháng, tóc đã bạc trắng cả rồi, trông ra đi cả chục tuổi. Đúng là đồ đầu gỗ. Chẳng trách bị Diệp Linh Thần dắt mũi, đáng đời lắm. Thầy Mã, chăm sóc người bệnh không nhất thiết phải tự mình làm hết đâu. Bố của thầy bị đột quỵ, giao cho hộ lý chuyên nghiệp làm sẽ hợp lý hơn. Họ có kinh nghiệm, chăm sóc còn tỉ mỉ hơn thầy nhiều. Thầy cũng có thể nhẹ nhõm hơn đôi chút. Thầy nghĩ xem, nếu thầy đi làm lại, dùng tiền lương đó thuê một hộ lý, tiền dư ra còn lo được cho gia đình, chẳng phải một công đôi việc sao? Nói thì nói vậy, nhưng hộ lý dù sao cũng không phải con cái ruột thịt. Liệu họ có thể tận tâm tận lực được không? Lỡ như họ lười biếng rồi đối xử không tốt với bố tôi, thì làm sao tôi thanh thản cho được? Hơn nữa tôi đã bị sa thải, tiếng xấu đồn xa, làm sao tìm được công việc lương cao như thế nữa? Thầy Mã, thực ra lần này em gọi cho thầy, ngoài việc hỏi thăm thầy, em còn muốn bàn với thầy một chuyện. Diệp Linh Thần đã đắc tội với một đại nhân vật. Người đó có gia thế rất đáng gờm, đang muốn cho cô ta nếm mùi đau khổ. Nếu thầy có thể giúp khiến Diệp Linh Thần vu khống thầy, khiến thầy bị đuổi việc một cách oan uổng, sau khi xong việc, em có thể giới thiệu thầy vào Đại học Sư phạm Giang Thành, làm cố vấn học tập tại đó. Công việc này lương rất cao, lại nhàn hạ hơn dạy cấp 3 nhiều. Thầy thấy sao? Có muốn cân nhắc không? Không được, dù tôi có bị sa thải, thì tôi vẫn phải giữ đạo đức nhà giáo. Những việc thất đức như vậy tôi tuyệt đối không làm. Tiểu Hàm, tôi biết bây giờ em có thể gặp khó khăn, nhưng cũng không thể đi vào con đường lầm lạc được. Em trước đây đâu có như vậy, sao bây giờ lại trở nên thế này? Thầy Mã, nếu thầy đã không muốn, thì em cúp máy đây, em còn có việc phải làm. Mạnh Tử Hàm tỏ vẻ khó chịu khi bị ông ấy giáo huấn, cúp điện thoại cái rụp. Đúng là đồ lão già gàn dở, xem ra không trông mong gì được rồi. Mạnh Tử Hàm bắt đầu tính toán bước tiếp theo, xem có cách nào bỏ qua lão Mã không. Việc Diệp Linh Thần lòng lang dạ thú phải được xác thực. Mạnh Tử Hàm đã khổ sở suy nghĩ suốt mấy ngày, chẳng những không nghĩ ra kế hay, mà việc huấn luyện cũng ngày càng tụt hậu. Ngay lúc cô ấy đang phiền não, cô Mã gọi điện tới. Tử Hàm, chuyện trước đây em nói có còn tính không? Mạnh Tử Hàm nghe cô Mã chủ động hỏi han, trong lòng mừng rỡ vô cùng, vốn tưởng là hết cách rồi, không ngờ cô Mã lại tự tìm đến. Vậy chắc chắn là sẵn lòng hợp tác rồi. Còn tính chứ, đương nhiên là còn tính. Cô Mã, chỉ cần cô sẵn lòng, em nhất định sẽ giúp cô nghĩ cách. Cô Mã, sao cô lại đột nhiên đổi ý thế? Có phải gia đình gặp chuyện gì khó khăn không? Hesi, đừng nhắc đến nữa, tôi đúng là xui xẻo hết phần thiên hạ. Cô ấy do dự một lát, rồi kể rõ ngọn ngành cho Mạnh Tử Hàm nghe. Vốn dĩ bố tôi bị liệt nằm giường, giờ lại phát hiện trong não có khối u, phải phẫu thuật càng sớm càng tốt, cần tiêu tốn một khoản tiền lớn. Cậu em trai tôi khẳng định là sẽ không bỏ tiền. Lý do rất đơn giản,
Tài sản này là bố để lại cho cậu ta. Bố không muốn cậu ta phải tốn kém. Bố muốn cô Mã bỏ tiền ra thì cô Mã phải chi thôi. Bố mẹ nuôi cô lớn nhường này, đã đến lúc cô phải báo đáp rồi. Nhưng giờ tôi không việc làm, không thu nhập, gánh nặng gia đình đều đè lên vai chồng tôi. Chồng tôi không có lý tưởng cao cả như vậy. Anh ấy nhất quyết không chịu chi tiền. Anh ấy nói đi đâu cũng vậy. Chẳng có lý nào con trai còn đó mà lại bắt đứa con gái đã đi lấy chồng phải bỏ tiền chữa bệnh cho bố cả. Và lại bố tôi không phải không có tiền, mà là có tiền nhưng không muốn tiêu. Họ đã không muốn thì anh ấy lại càng không muốn chi. Tôi có thể giúp cô vạch trần Diệp Linh Thần, nhưng tôi không cần công việc. Nếu việc thành công, hãy giúp tôi trả phí phẫu thuật cho bố tôi được không? Mạnh Tử Hàm nghe xong thì sững sờ không thốt nên lời. Người này đúng là ngu hết chỗ nói. Gia đình mình còn sắp tan nát đến nơi mà vẫn còn tâm trí lo cho bố. Đúng là hiếu thảo mù quáng. Thầy Mã, thầy đừng vội. Vị đại nhân vật từ thủ đô này giàu lắm. Số tiền này với chúng ta là một khoản khổng lồ, nhưng với ông ấy chắc chỉ là tiền vài bữa ăn. Vung tay một cái là có ngay thôi. Thật sao? Vậy thế này đi, chúng ta hẹn ông ấy ra ngoài, hai người gặp mặt một chút. Thầy cứ trực tiếp bàn bạc với ông ấy xem sao. Sẽ có kết quả ngay thôi. Được, càng sớm càng tốt. Bố tôi không còn nhiều thời gian nữa rồi. Tôi không muốn ông ấy tuổi cao sức yếu mà còn phải chịu cực khổ thế này. Mạnh Tử Hàm hừ lạnh một tiếng khinh thường, rồi cúp máy. Ngay lập tức gọi cho Trương Đình Đình. Chuông reo mấy hồi mới có người bắt máy. Đầu dây bên kia vang lên giọng nói khó chịu của Trương Đình Đình. Hello, Mạnh Tử Hàm, cô lại có chuyện gì nữa đây? Mạnh Tử Hàm không thèm để ý thái độ của cô ta, vội vàng kể chuyện tìm được thầy Mã cho cô ấy. Chính là cái ông thầy Mã bị Diệp Linh Thần hại cho mất việc ấy. Đúng, chính là ông ta. Chị Đình Đình, em nói với ông ấy rồi. Ông ấy đồng ý ra mặt tố cáo Diệp Linh Thần. Tôi nhanh tay khống chế được Trương Đình Đình khi cô ta định ra tay. Cô ta tức giận buông lời đe dọa rồi tháo chạy thảm hại. Cùng lúc đó, Mạnh Tử Hàm đi ăn thì bị mọi người cô lập và gây khó dễ. Cô ta tìm đến thầy Mã, người vừa bị tôi tố cáo mà mất việc. Thầy Mã vì muốn gom tiền phẫu thuật cho người cha đang bệnh nặng, cuối cùng đã đồng ý hợp tác với Trương Đình Đình. Ba người bọn họ âm mưu cùng nhau dàn dựng để hãm hại tôi. Được thôi, thầy Mã phụ trách việc vu oan Diệp Linh Thần, nói ra chuyện cô ta hại ông mất việc. Tôi sẽ ở bên cạnh hỗ trợ, nói hết chuyện cô ta bắt nạt tôi từ nhỏ đến lớn thế nào, ngược đãi tôi ra sao, còn cả những chuyện cô ta bất hiếu với bố mẹ nữa. Phải vạch trần từng việc một, để mọi người biết cô ta là hạng người lang, tâm địa độc ác, đồ ăn chào đá bát. Để xem sau này cô ta còn mặt mũi nào mà ở lại Đại học Giang Thành nữa không. Chuyện này anh làm rất tốt. Vậy đi, 10 giờ sáng mai gặp nhau ở quán cà phê Kim Hải Ngạn tại trung tâm thành phố. Chúng ta sẽ bàn bạc kỹ hơn, làm sao để giải quyết chuyện này thật ổn thỏa. Mạnh Tử Hàm nghe mà run rẩy sợ hãi. Quán cà phê Kim Hải Ngạn, đó là quán cà phê cao cấp nhất Giang Thành. Nghe nói cà phê trong đó, một ly cũng phải 50-60 tệ, bánh ngọt lại càng đắt đỏ cả 100 tệ. Ngày hôm sau Mạnh Tử Hàm không đi học lớp bồi dưỡng. Theo cô ta thấy, chuyện của Trương Đình Đình mới là ưu tiên hàng đầu. Chủ nhiệm đào tạo nhìn thấy chỗ ngồi trống của Mạnh Tử Hàm, sắc mặt trở nên xa sầm. Mạnh Tử Hàm sao lại không đến? Có xin phép không? Không ạ, hay là do không theo kịp tiến độ nên cô ấy không muốn học nữa. Có những người ấy mà, đúng là bùn nhão không chát nổi tường. Cũng may là còn biết tự lượng sức mình, biết khó mà lui. Những giáo viên khác tham gia bồi dưỡng đều nhận ra sự không hài lòng của chủ nhiệm với Mạnh Tử Hàm. Từng người đều khéo léo chọn cách giữ mình. Mạnh Tử Hàm đương nhiên không biết cô ta đã bị cô lập rồi. Cô ta đang hớn hở dẫn thầy Mã đến quán cà phê Kim Hải Ngạn. Chúng tôi là bạn của cô Trương Đình Đình. Cô ấy đã hẹn chúng tôi đến đây. Phục vụ vừa nghe thấy 3 chữ Trương Đình Đình, sắc mặt khẽ thay đổi, liền lấy bộ đàm ra, nói vài câu với quản lý. Không lâu sau, một người quản lý mặc VC đi tới. Hai vị là khách của cô Trương đúng không? Thật sự xin lỗi, vừa rồi là do nhân viên của chúng tôi không hiểu chuyện, đã tiếp đón không chu đáo. Mời đi theo tôi. Không lâu sau Trương Đình Đình cũng đến. Chị Đình Đình, em và thầy Mã đã bàn bạc xong rồi. Ngày mai sẽ trực tiếp đến trường, trước mặt toàn thể giáo viên và sinh viên, vạch trần bộ mặt thật của Diệp Linh Thần, khiến cô ta thân bại danh liệt. Cách này của các người quá ngu ngốc. Tôi có cách tốt hơn. Ý hay gì vậy à? Rất đơn giản, thầy Mã ông hãy viết một cái băng rôn lớn, viết là Diệp Linh Thần hại tôi mất việc gì đó. Sau đó trực tiếp đến cổng viện quản lý tài chính Đại học Giang Thành, gào khóc thật to vào. Có người hỏi thì nói ông làm ơn mắc oán.
Vì thương hại Diệp Linh Thần học giỏi, sợ cô ta bị mai một tài năng, nên mới tự ý sửa lại nguyện vọng không tốt mà cô ta đã điền. Nhờ vậy cô ta mới đỗ được vào Đại học Giang Thành. Kết quả thì sao? Cô ta không những không biết ơn, mà còn lấy oán báo ân, đến trường tố cáo ông, khiến ông bị mất việc. Bây giờ ông không còn nguồn thu nhập, cả gia đình già trẻ lớn bé sắp không sống nổi nữa rồi. Thầy Mã không ngờ lại bắt mình cầm băng rôn lớn như vậy, trên mặt lập tức hiện ra vẻ khó xử. Chuyện này không tốt lắm đâu. Dù sao tôi cũng là một nhà giáo nhân dân, giữa thanh thiên bạch nhật. Thế này thì mất mặt quá. Tôi không làm nổi. Không bỏ con săn sắt sao bắt được con cá rô. Muốn cho Diệp Linh Thần một vố đau thì phải liều mạng thôi. Hơn nữa không phải chỉ là mất chút mặt mũi thôi sao? So với việc mất việc, cái nào quan trọng hơn? Nói thì đúng là như vậy. Nhưng chuyện này mà truyền ra ngoài, sau này tôi còn mặt mũi nào nhìn ai nữa? Ông rốt cuộc có làm hay không? Đừng có lề mề làm mất thời gian ở đây. Chuyện này ảnh hưởng đến tôi quá lớn. Tôi không thể giúp cô không công được. Ông muốn cái gì? Tôi muốn 2 vạn tệ. 2 vạn tệ? Ông đang đùa gì thế? 500 tệ. Tôi chỉ cho ông nhiều nhất là 500 tệ. Làm thì làm, không làm thì thôi. 500 tệ không đủ. Cha tôi có khối u trong não, đang đợi tiền cứu mạng. 500 tệ ngay cả tiền kiểm tra cũng không đủ. Trương Đình Đình ngơ ngác nhìn ông ta, không hiểu chuyện của cha ông ta thì liên quan gì đến mình. Cô ta có mày nhìn sang Mạnh Tử Hàm. Ông ta có ý gì? Thầy Mã, thầy mau nói chuyện gia đình thầy cho chị Đình Đình biết đi. Tại sao thầy lại cần 2 vạn tệ này? Tôi cũng là hết cách rồi. Nếu không phải bị dồn vào đường cùng, tôi cũng không đưa ra yêu cầu như vậy. Ông ta kể lại đầu đuôi chuyện gia đình mình một lượt. Mạnh Tử Hàm vô cảm lắng nghe. Lúc trước cô ta không dám nói chuyện này qua điện thoại, chỉ sợ Trương Đình Đình nghe xong sẽ thấy đầu óc thầy Mã có vấn đề, rồi không chịu gặp ông ta, nên mới để thầy Mã tự đến thương lượng. Trương Đình Đình nghe xong mà muốn đảo mắt lên tận trời. Thầy Mã, đầu óc ông không bị hỏng đấy chứ? Tôi thấy người cần phẫu thuật não không phải cha ông đâu, mà là ông đấy. Cô khinh người quá đáng. Tôi không làm nữa. Không làm thì thôi. 500 tệ tôi ra ngoài thuê đại một người cũng xong việc. Ông tưởng mình là cái rốn của vũ trụ chắc? Nghĩ rằng thiếu ông thì trái đất ngừng quay à? Thầy Mã, thầy bớt giận đi. Chị Đình Đình tính tình thẳng thắn, không có ý xấu đâu. Thầy nghĩ xem, nếu bây giờ thầy bỏ ngang thì tiền phẫu thuật của cha thầy coi như hoàn toàn vô vọng đấy. Có 500 thì hay 500, dù sao cũng còn hơn là không có gì mà. 500 tệ thì có ích gì chứ? Chẳng thấm ở đâu cả. 500 tệ không đủ thì bảo em trai ông đưa đi. Cha của ông đâu phải của mình ông. Em trai ông dựa vào cái gì mà không đưa? Em trai tôi nó không chịu. Cha tôi ông ấy cũng. Đây là trách nhiệm của em trai ông, đâu đến lượt nó không chịu. Được rồi, tôi sẽ tìm cách khiến em trai ông ngoan ngoãn nộp tiền ra để cha ông làm phẫu thuật. Thầy Mã do dự. Chuyện này không tốt lắm đâu. Dù sao đó cũng là tiền của em trai tôi. Hơn nữa cái gì? Giúp ông nghĩ cách mà ông còn chê bai à? Ông muốn cha mình được sống tiếp, hay muốn ông ấy không tiền mà chờ đăng xuất? Nếu ông chê thì coi như tôi chưa nói gì. Ông tự đi mà con tiền không đủ thì chuẩn bị lo hậu sự cho cha ông đi. Dù sao 2 vạn tệ tôi cũng không thể đưa cho ông được. Thầy Mã nghĩ đến người cha già đang nằm trên giường bệnh, đôi chân như không thể nhúc nhích nổi. Có gì thì từ từ thương lượng mà. Được rồi, tôi đồng ý với cô. Vậy còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau viết băng rôn đi chứ. Viết xong rồi chúng ta xuất phát đến trường. Muộn là không kịp xem kịch hay đâu. Không được, đợi tôi nhận được tiền phẫu thuật mới giúp các người làm việc. Trương Đình Đình lửa giận bừng bừng, nhưng để kéo được Diệp Linh Thần xuống nước vẫn phải nén giận. Lấy chiếc điện thoại mới mua ra, đi ra một góc gọi điện nói rất lâu. Tử Hàm, cô nói liệu có thành công không? Yên tâm đi, người đó thường xuyên qua lại với các nhân vật lớn. Nếu anh ta còn không làm được thì chẳng ai làm được đâu. Ông cứ chờ tin tốt đi. Tôi đã sắp xếp xong rồi. Tối nay tiền phẫu thuật của cha ông sẽ vào tài khoản. Sáng mai tôi nhất định phải thấy ông cầm băng rôn xuất hiện trước cổng Đại học Giang Thành. Nếu không thì dù ông có tiền phẫu thuật rồi cũng đừng hòng làm được phẫu thuật. Nói xong cô ta đứng dậy đi ra khỏi quán cà phê. Trước khi đi vẫy tay gọi Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm, cô ra đây với tôi một lát. Tôi có chuyện muốn nói với cô.
Mạnh Tử Hàm cứ ngỡ Trương Đình Đình định cho riêng mình lợi lộc gì, lập tức mừng rỡ ra mặt, vội vàng lon ton chạy theo sau. Kết quả vừa ra khỏi cửa, trên mặt đã ăn trọn một cái tát đau điếng. Đừng tưởng tôi không biết cô đang mưu tính gì. Muốn xem tôi mất mặt đúng không? Tôi nói cho cô biết, nếu cô không làm tốt việc của tôi sẽ khiến cô sống không bằng năng suất. Nhấp vào mini app góc trái video in trên trang chủ để xem trước nội dung các tập tiếp theo. Cô em họ Trà Xanh lại bày mưu kế mới, lại dám câu kết với bạn cùng phòng có mâu thuẫn với tôi, còn lôi kéo cả thầy Mã để cùng hãm hại tôi. Ba người bọn họ âm mưu trong quán cà phê. Thầy Mã vì cứu cha mà đòi 2 vạn tệ. Trương Đình Đình chỉ chịu đưa 500 tệ. Vừa không vừa ý là vả cho Mạnh Tử Hàm một cái. Một âm mưu nhắm vào tôi đang từng bước áp sát. Chị Đình Đình, chị hiểu lầm em rồi. Em cũng không biết thầy Mã lại đòi tận 2 vạn tệ mà. Hừ, bớt giả ngây giả ngô với tôi đi. Dựa vào tên ngu ngốc đó chắc chắn không xong việc được. Ngày mai cô cũng đến trường giám sát cho tôi. Nếu ông ta làm hỏng chuyện thì cô phải nhảy vào thay thế ngay. Nghe rõ chưa? Em biết rồi, em biết rồi. Em nhất định sẽ làm tốt việc này. Thấy bộ dạng khép nép của Mạnh Tử Hàm, sắc mặt Trương Đình Đình mới dịu đi đôi chút. Chỉ cần lần này làm xong việc, khiến Diệp Linh Thần bị đuổi học, tôi chắc chắn sẽ không để cô chịu thiệt đâu. Không phải cô nói tên chủ nhiệm đào tạo đó bắt nạt cô sao? Chỉ cần cô nghe lời, tôi sẽ hạ bệ ông ta rồi cho cô lên làm trước đó. Thế sao? Sau khi ba người bàn bạc xong kế hoạch, thầy Mã đi đến bệnh viện chăm sóc cha. Trời dần tối, ông ta muốn đi hỏi chuyện phẫu thuật. Ngẩng đầu lên thì thấy em trai Mã Kiến Quốc mặt mũi bầm dập đang đứng trước cửa, tay cầm một túi vải căng phòng. Kiến Quốc chú bị làm sao thế này? Ai đánh chú ra nông nỗi này? Chị đừng có mà giả vờ trước mặt tôi. Chị mà lại không biết ai đánh à? Chẳng phải là đồng bọn mà chị tìm đến sao? Chị bây giờ giỏi thật rồi đấy. Vì chút tiền mà đến cả em trai ruột cũng tính kế. Chị có xứng đáng không? Xứng đáng với bố mẹ không? Tôi không có người chị như chị. Tôi không có. Chú hiểu lầm rồi. Chị đừng có ngụy biện nữa. Chị đương nhiên không trực tiếp ra tay. Chẳng trách chị bị đuổi việc. Chị căn bản không xứng làm giáo viên, không xứng làm con gái nhà họ Mã. Mã Kiến Quốc lườm thầy Mã một cái cháy mặt, ném túi vải trên tay xuống đất, rồi tập tễnh bỏ đi. Mạnh Tử Hàm về đến ký túc xá là bắt đầu lật sách. Câu nói của Trương Đình Đình về việc giúp cô ta làm chủ nhiệm đào tạo khiến cô ta cảm thấy công việc này bỗng trở nên vô cùng béo bở. Lần này nếu thực sự làm được chủ nhiệm đào tạo thì tương lai sẽ rộng mở vô cùng. Sáng sớm ngày hôm sau, Mạnh Tử Hàm vẫn không đi học lớp bồi dưỡng, trực tiếp bỏ tiết chạy đến dưới lầu ký túc xá của thầy Mã chờ đợi. Không lâu sau thầy Mã từ trong tòa nhà đi ra. Thầy Mã, cuối cùng thầy cũng ra rồi. Chúng ta mau đi thôi, đừng để lỡ thời gian. Tử Hàm, hay là chúng ta thôi đi. Chuyện hôm qua cô cũng thấy rồi đấy. Trương Đình Đình tuyệt đối không phải hạng người dễ đối phó. Dây dưa với cô ta, sau này không biết sẽ còn xảy ra chuyện gì nữa. Chúng ta dừng lại đi. Cùng lắm thì tôi trả lại tiền cho người ta. Trả tiền? Thầy lấy gì mà trả? Cha thầy vẫn đang nằm trong bệnh viện chờ phẫu thuật kìa. Bây giờ quay đầu đã không kịp nữa rồi. Thầy phải làm theo những gì chúng ta đã nói. Thầy Mã bị cô ta nói vậy thì rụt cổ lại, không dám lên tiếng nữa. Ông ta biết Mạnh Tử Hàm nói đúng. Bây giờ ông ta đã không còn đường lùi. Thầy Mã, thầy yên tâm đi. Có em ở đây sẽ không sao đâu. Chúng ta chỉ nói sự thật thôi mà. Cũng đâu có vu khống cô ta. Sợ cái gì chứ? Dưới sự vừa đấm vừa xoa của Mạnh Tử Hàm, thầy Mã cuối cùng cũng hạ quyết tâm. Cùng Mạnh Tử Hàm cầm theo tấm băng rôn đã viết sẵn, đi về phía Đại học Giang Thành. Ở phía bên kia, Diệp Linh Thần đã dậy từ sớm, cùng Lý Hồng Anh đến thư viện đọc sách. Họ vừa ngồi xuống chưa lâu thì thấy Phùng Lâm Lâm hổn hển chạy tới. Linh Thần không xong rồi. Cậu mau ra cổng viện của cậu mà xem. Xảy ra chuyện lớn rồi. Ra ngoài rồi nói. Linh Thần đợi tớ với. Ba người vội vã rời khỏi thư viện, chạy đến cổng viện quản lý tài chính. Là Trương Đình Đình và Mạnh Tử Hàm đến gây chuyện à? Không phải Trương Đình Đình, là thầy Mã. Thầy Mã ư? Đúng thế. Thầy Mã giơ một tấm băng rôn lớn, cùng với Mạnh Tử Hàm đứng ở cổng viện tố cáo cậu. Trên băng rôn viết cái gì? Diệp Linh Thần trả lại công việc cho tôi. Sau đó thì sao? Thầy Mã thấy người vây quanh ngày càng đông thì bắt đầu kể khổ, nói ra chuyện cậu bị sửa nguyện vọng, còn nói ông ta bị mất việc, cuộc sống lâm vào cảnh khốn cùng.
Đều là vì cậu mà ông ta mới mất việc. Trời à, thầy Mã này cũng thất đức quá đi. Thái độ của những sinh viên đứng xem cũng giống như Lý Hồng Anh. Nghe đến 3 chữ sửa nguyện vọng, mọi người đều thấy chuyện này là sai trái. Nguyện vọng đại học liên quan đến tương lai của mỗi người. Mỗi một nguyện vọng đều là thí sinh đã suy nghĩ rất kỹ mới điền vào. Ông làm thầy giáo kiểu gì sao lại làm cái chuyện lén lút sửa nguyện vọng của người khác như vậy? Nếu là tôi cũng không tha thứ cho ông đâu. Mất việc là còn nhẹ đấy. Đáng lẽ phải đi tù. Mạnh Tử Hàm thấy tình hình như vậy thì cuống quýt dậm chân. Sao mọi người toàn chỉ trích thầy Mã thế, mà chẳng ai lên án Diệp Linh Thần vậy? Lúc này Tôn Học Dũng đi tới. Hắn liếc mắt thấy tấm băng rôn. Diệp Linh Thần làm sao thế? Phạm lỗi gì à? Mạnh Tử Hàm thấy cuối cùng cũng có người chịu nghe mình nói, lập tức khóc lóc kể lể. Diệp Linh Thần quá đáng lắm, vong ân bội nghĩa, nhân phẩm tồi tệ. Được Tôn Học Dũng ủng hộ, cô ta lại lôi chuyện hồi cấp 3 ra, nói Diệp Linh Thần trộm đồ, gian lận, còn bỏ thuốc vào cơm của cô ta, hại cô ta không thể tham gia kỳ thi đại học. Không ngờ lớp trưởng lại là hạng người như vậy. Đáng sợ quá. Không xứng đáng làm cán bộ lớp, không xứng đáng ở lại trường. Tôn Học Dũng nói xong thì chạy biến đến phòng đào tạo. Khi 3 người Diệp Linh Thần đến cổng viện thì thấy ở đó đã vây kín một đám đông, ồn ào náo nhiệt, liên tục có thêm người gia nhập. Diệp Linh Thần liếc mắt nhìn thấy ngay thầy Mã đang cầm tấm băng rôn. Thầy Mã như cảm nhận được ánh mắt của tôi, khẽ sững sờ một lát rồi lại cúi đầu xuống. Mạnh Tử Hàm đứng bên cạnh cũng nhìn thấy Diệp Linh Thần, càng ra sức buộc tội hơn. Đáng lẽ ra tôi cũng phải là sinh viên Đại học Giang Thành. Tất cả đều tại Diệp Linh Thần. Trước kỳ thi đại học cô ta đã bỏ thuốc vào đồ ăn của tôi, khiến tôi bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện. Đến cả phòng thi cũng không vào được. Cô ta đã hủy hoại cả đời tôi. Diệp Linh Thần còn chưa kịp nói gì thì Phùng Lâm Lâm đã không kìm được mà xông lên. Mạnh Tử Hàm, giữa ban ngày ban mặt cậu nói sảng cái gì thế? Cấp 3 cậu thi được có 18 điểm. Người ta đặt biệt danh cho cậu là Mạnh 18 đấy. Sau đó còn thi được có 11 điểm. Chỉ dựa vào chút bản lĩnh này của cậu mà đòi thi đỗ Đại học Giang Thành sao? Với cái điểm số này của cậu, dù có phát huy vượt bậc cũng chẳng bằng một số lẻ của Đại học Giang Thành. Còn cần Diệp Linh Thần phải bỏ thuốc cậu chắc. Cậu cũng biết sát vàng lên mặt mình quá nhỉ? Cậu đừng tưởng ở đây không ai biết cậu, mà có thể ăn không nói có. Có cần tôi giúp cậu nhớ lại không? Hồi cấp 3 cậu đã làm những chuyện tay trời gì để hãm hại Diệp Linh Thần, hại cậu ấy bị đuổi ra khỏi nhà, kết quả đều bị bóc trần hết sạch. Cuối cùng không phải đứng trước mặt cả lớp khóc lóc cầu xin cậu ấy tha thứ sao? Chuyện này cậu quên rồi à? Da mặt cậu còn dày hơn cả Vạn Lý Trường Thành đấy. Làm ra những chuyện như vậy mà không biết xấu hổ, còn dám mò đến tận trường đại học để vu khống cậu ấy. Thấy cô ta khóc thảm thiết như vậy, tôi còn tưởng Diệp Linh Thần bắt nạt cô ta thật chứ. Không ngờ lại là bản thân cô ta có vấn đề. Đúng là biết mặt không biết lòng. Người phụ nữ này tâm địa thâm độc quá. Mạnh Tử Hàm không ngờ Phùng Lâm Lâm lại đột ngột xông ra như vậy, sắc mặt trắng bệch, kinh hãi nhìn về phía đám đông. Cô sống cố chết lắc đầu biện minh. Không phải như thế đâu, mọi người đừng nghe cô ta nói bậy. Hồi cấp 3 cô ta đã thân thiết với Diệp Linh Thần rồi. Họ hợp sức lại để bắt nạt tôi. Bây giờ cô ta đương nhiên là bênh vực Diệp Linh Thần, cố ý thêu dệt sự thật để vu khống tôi. Thầy Mã, em và Mạnh Tử Hàm có tư thù. Cô ta đến đây đổi trắng thay đen để hại em. Em không hề thấy ngạc nhiên. Nhưng thầy là giáo viên, là người làm gương cho học sinh, thầy cũng đồng tình với những lời nói dối mà cô ta bịa ra sao? Thầy Mã nghe xong câu hỏi của Diệp Linh Thần, sắc mặt biến đổi liên tục. Ông ta ngẩng đầu lên định giải thích, nhưng Mạnh Tử Hàm đã nhanh chân bước tới một bước, mang theo ý đe dọa để nhắc nhở ông ta. Thầy Mã, chuyện lúc trước là thế nào? Thầy nghĩ cho kỹ rồi hãy nói. Hãy nghĩ nhiều đến người cha đang chờ phẫu thuật của thầy ấy. Thầy có thể khôi phục lại công việc hay không? Ông ấy có thể làm phẫu thuật hay không? Đều dựa vào việc thầy có thể nói rõ những chuyện này hay không đấy. Diệp Linh Thần nghe xong, lập tức hiểu ra ngay, thầy Mã chắc chắn là vì chuyện phẫu thuật của cha và chuyện công việc mà bị Trương Đình Đình và Mạnh Tử Hàm nắm thóp rồi. Thầy Mã, chuyện phẫu thuật chúng ta có thể cùng nhau nghĩ cách. Thầy có nhiều học sinh như vậy, khi gặp khó khăn họ sẽ giúp thầy thôi. Nhưng nếu lòng người đã hỏng thì coi như hết thuốc chữa rồi. Thầy Mã nhìn Diệp Linh Thần, lại nhìn sang Mạnh Tử Hàm, trong mắt đầy vẻ do dự và đấu tranh. Những gì Mạnh Tử Hàm nói đều là sự thật. Tôi có thể làm chứng. Thấy chưa, tôi đã bảo là sự thật mà. Thầy Mã là giáo viên chủ nhiệm của chúng tôi, thầy ấy có thể làm chứng. Diệp Linh Thần chính là kẻ có tâm địa độc ác. Cô ta lúc nào cũng bắt nạt tôi, không nhận ra được luôn đấy. Đúng là không thể trông mặt mà bắt hình dong. Đúng, cái loại sinh viên nhân phẩm tồi tệ này sao có thể làm cán bộ lớp được chứ? Đúng là làm ông ấy danh tiếng của lớp chúng ta. Đề nghị nhà trường cách chức cô ta ngay lập tức, đổi học luôn đi. Cái ông thầy này tự ý sửa nguyện vọng của học sinh, lời của ông ta có đáng tin không? Dù sao tôi cũng đứng về phía Diệp Linh Thần. Diệp Linh Thần không thèm để ý đến những lời bàn tán xung quanh, chỉ lạnh lùng nhìn thầy Mã. Thầy Mã chạm phải ánh mắt của cô thì toàn thân run bắn lên.
Thầy Mã, Mạnh Tử Hàm, dù các người có bóp méo sự thật thế nào đi chăng nữa, thì chân tướng cũng sẽ không thay đổi. Các người nói suông không bằng chứng, phải đưa ra được chứng cứ. Nếu không thì chính là đang vu khống tôi. Còn tôi thì có bằng chứng đây. Chuyện Mạnh Tử Hàm vu khống tôi hồi cấp 3, bản kiểm điểm cô ta viết tôi vẫn còn giữ. Ở đồn cảnh sát cũng có hồ sơ lưu lại, cô ta vô tình hại người nhà họ Diệp. Uống phải canh cá có thuốc dẫn đến ngộ độc. Vì thế đã bị giam giữ 15 ngày. Cô em họ Trà Xanh bị bạn cùng phòng hống hách của tôi, và trong một bạt tai đau điếng, quay đầu liền lôi kéo thầy Mã, người đã đổi nguyện vọng của tôi, đến hại tôi, vừa tới cổng học viện. Đã thấy thầy Mã giơ biểu ngữ lớn, bôi nhọ tôi trước mặt mọi người. Mạnh Tử Hàm ở bên cạnh khóc lóc thảm thiết, điên cuồng tung tin đồn nhảm. Tôi tại chỗ xé nát bộ mặt giả tạo của ông ta, lạnh lùng chất vấn thầy Mã, rốt cuộc có xứng đáng làm tấm gương sư phạm hay không? Không phải như vậy. Cháu đang nói bậy bạ gì đó. Tôi hoàn toàn không biết gì về chuyện bỏ thuốc. Cho đây là ngậm xi dầu phun người hừ. Có phải tôi nói bậy hay không? Cứ mời các đồng chí cảnh sát ở đồn đến hỏi là rõ. Chẳng lẽ đồn cảnh sát cũng là trợ thủ của tôi sao? Đúng, gọi điện thoại hỏi một chút cũng được. Ai đang nói dối tự nhiên sẽ rõ ràng thôi. Mạnh Tử Hàm thấy chuyện bỏ thuốc không giấu được nữa, liền vội vàng chuyển chủ đề. Tôi bị oan uổng mà. Tôi cũng là nạn nhân. Tôi cũng phải vào bệnh viện. Làm sao tôi có thể tự bỏ thuốc chính mình chứ? Chị ở cấp 3 bắt nạt tôi, làm thầy Mã mất việc. Những chuyện này là thật không thể thật hơn được nữa. Chị đừng hòng trốn tránh trách nhiệm. Về chuyện hồi cấp 3, tôi biết rõ sự thật. Tôi là lớp trưởng lúc đó. Tôi có thể làm chứng. Những gì Mạnh Tử Hàm nói không phải là thật, là cô ta đang nói dối. Diệp Linh Thần quay đầu lại, kinh ngạc phát hiện ra người lên tiếng giúp mình lại là Cố Nhất Phi. Cố Nhất Phi bước ra từ đám đông, ánh mắt phức tạp nhìn lướt qua thầy Mã và Mạnh Tử Hàm, trên mặt đầy vẻ thất vọng. Cô ấy đang chuẩn bị đi ăn sáng, vô tình nghe thấy các bạn đi ngang qua bàn tán về sự việc xảy ra ở học viện, nhắc đến tên của Diệp Linh Thần và chuyện nguyện vọng đại học bị thay đổi. Cô ấy cũng không biết tại sao, đôi chân như không khống chế được, đưa cô ấy đến đây. Sắc mặt Mạnh Tử Hàm trắng bệch, ngây người nhìn Cố Nhất Phi, nửa ngày không nói nên lời. Sao cô ta lại quên mất Cố Nhất Phi cũng học ở Đại học Giang Thành? Bây giờ cô ấy lại định giúp Diệp Linh Thần sao? Phung Lâm Lâm và Diệp Linh Thần quan hệ tốt hồi cấp 3 là thật, nhưng họ tuyệt đối chưa từng bắt nạt Mạnh Tử Hàm. Còn chuyện Diệp Linh Thần gian lận trộm tiền càng là sự vu khống ác ý của Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm còn vì chuyện này mà viết bản kiểm điểm trước mặt cả lớp. Bồi thường xin lỗi, những chuyện này đều không thể làm giả. Không tin có thể hỏi các bạn cùng lớp khác ở Đại học Giang Thành, họ đều có thể làm chứng. Thầy Mã, em vẫn luôn rất tôn trọng thầy, tự hào về thầy, nhưng giờ xem ra sự công bằng vô tư của thầy, quang minh lỗi lạc đều là giả tạo. Trước đây em còn cảm thấy thầy bị sa thải có chút không đáng, nhưng qua chuyện này em mới hiểu ra thầy bị sa thải chẳng oan ức chút nào. Thầy không phân biệt được phải trái thế này, đổi trắng thay đen, hoàn toàn không xứng đáng làm thầy giáo. Thầy Mã bị người học trò mình từng yêu quý nhất chất vấn trước mặt mọi người, phong tuyến tâm lý vốn đã lung lay hoàn toàn sụp đổ. Tôi cũng là bất đắc dĩ thôi. Đều là Mạnh Tử Hàm và Trương Đình Đình đe dọa tôi. Tôi không muốn làm thế này, nhưng họ nói nếu tôi không lo xong chuyện này sẽ không cho bố tôi làm phẫu thuật. Lời của thầy Mã như một tảng đá lớn ném xuống mặt hồ, tức thì dấy lên ngàn tầng sóng. Các sinh viên xôn xao bàn tán, có người bắt đầu phổ biến lai lịch của Trương Đình Đình. Đủ loại tin đồn truyền đi truyền lại, càng truyền càng xa rời thực tế. Mạnh Tử Hàm nhìn thầy Mã đột ngột phản bội, trong lòng hận đến nghiến răng nghiến lợi. Anh Nhất Phi, tại sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Anh rõ ràng biết trước đây tôi đã sống khổ sở thế nào mà. Tại sao anh không đồng cảm với tôi, ngược lại còn giúp kẻ bắt nạt tôi lên tiếng? Chẳng lẽ anh đã quên tình nghĩa chúng ta cùng nhau lớn lên từ nhỏ rồi sao? Cố Nhất Phi thấy Mạnh Tử Hàm lại bắt đầu khóc lóc, trong lòng không hề có một chút dao động, thậm chí còn thấy rất chán ghét. Tôi chỉ nói ra sự thật mà tôi biết, không có chuyện giúp ai cả. Cô đã làm những gì mọi người đều thấy rõ, không liên quan gì đến tình nghĩa. Mạnh Tử Hàm nhìn rõ vẻ chê bai trong mắt cô ấy, biết là không trông chờ gì được vào cô ấy nữa. Thầy Mã sợ ba của Nhất Phi là phó giám đốc nhà máy, nên mới đổi ý thôi. Sự việc hoàn toàn không phải như vậy. Thầy Mã, thầy đừng sợ. Mạnh Tử Hàm, cô còn muốn xảo quyệt biện minh đến bao giờ nữa? Bố tôi dựa vào kỹ thuật và nỗ lực mới lên được vị trí phó giám đốc. Ông ấy chưa bao giờ lấy chức quyền đè người, càng không thể đe dọa thầy Mã. Cô đừng có tạt nước bẩn lên người ông ấy. Tôn Học Dũng thấy Mạnh Tử Hàm đã thất thế, co vòi như chim cút trốn sang một bên, một câu cũng không dám nói. Diệp Linh Thần nghe thấy Mạnh Tử Hàm vẫn còn cứng miệng, trực tiếp nhìn về phía chủ nhiệm giáo dục. Chủ nhiệm, em thấy không cần thiết phải lãng phí thời gian với cô ta nữa.
Cô ta và thầy Mã vô duyên vô cớ đến bôi nhọ em, đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự của em. Tình tiết ác liệt. Em yêu cầu báo cảnh sát, mời các đồng chí cảnh sát đến điều tra làm rõ. Như vậy không chỉ có thể khôi phục sự thật, mà còn tránh lãng phí thêm thời gian. Vừa nghe thấy hai chữ báo cảnh sát, sắc mặt Mạnh Tử Hàm trắng bệch, tim đập liên hồi vì hoảng sợ. Nơi như đồn cảnh sát đó, cả đời này cô ta không muốn bước chân vào thêm nửa bước nào nữa. Tiếc là cô ta chẳng có cơ hội để phát biểu ý kiến. Chủ nhiệm giáo dục đã gọi một bạn sinh viên đi gọi điện báo cảnh sát. Mạnh Tử Hàm thấy tình hình không ổn, muốn thừa lúc hỗn loạn lén chuồn đi. Tiếc là Diệp Linh Thần đã sớm đề phòng cô ta, mắt luôn nhìn chằm chằm vào cô ta. Muốn chạy sao? Chuyện chưa nói rõ ràng mà đã muốn chạy. Không dễ dàng thế đâu. Xem ra bài học lần trước cho cô vẫn chưa đủ sâu sắc. Phải làm lại một lần nữa, để cô thường xuyên ghi nhớ. Lần này cô đừng hòng thoát thân dễ dàng. Lát nữa các đồng chí cảnh sát đến, cô cứ việc than khổ với họ cho thật tốt, nói hết những ấm ức của cô ra. Đúng đó, không phải cô giỏi nói lắm sao? Lát nữa cứ tiếp tục mà nói nhé, kèm thêm tiếng khóc đó làm nhạc đẹp. Biết đâu các đồng chí cảnh sát sẽ bị cô làm cho cảm động, trao cho cô cái giải nhạc cấp đấy. Buông tôi ra Diệp Linh Thần, chị lại bắt nạt tôi. Các người hợp sức lại bắt nạt tôi. Mạnh Tử Hàm càng ra sức vùng vẫy, muốn thoát khỏi sự khống chế. Phùng Lâm Lâm sợ cô ta chạy mất thật, liền xông lên giữ chặt cánh tay kia của cô ta. Cô im lặng một chút đi có được không? Có gan đến tung tin đồn vu khống người khác, mà không có gan đối chất trực tiếp, đúng là đồ hèn nhát. Các đồng chí cảnh sát đến rất nhanh, lập tức khống chế thầy Mã và Mạnh Tử Hàm, đưa đến đồn cảnh sát để thẩm vấn. Tôn Học Dũng thấy mọi chuyện đã an bài, liền muốn lặng lẽ chuồn đi, nhưng gã chưa đi được mấy bước đã bị Diệp Linh Thần gọi lại. Tôn Học Dũng, anh không được đi, phải cùng đến đồn cảnh sát. Anh ta cũng là người có liên quan. Diệp Linh Thần, cô đừng có vu oan cho tôi nhé. Tôi chỉ tùy tiện hỏi thăm tình hình thôi, sau đó giúp đi gọi chủ nhiệm giáo dục ra. Chuyện này không liên quan gì đến tôi cả. Đã là người có liên quan thì phải phối hợp điều tra, đi cùng một chuyến đi. Sắc mặt Tôn Học Dũng tái mét, đôi chân mềm nhũn, đành phải đi theo cảnh sát. Diệp Linh Thần nhìn Tôn Học Dũng, dáng vẻ run rẩy sợ hãi đó, trong lòng cảm thấy một trận sảng khoái. Cô đương nhiên biết, Tôn Học Dũng chỉ bị hỏi vài câu rồi sẽ được thả về thôi. Bây giờ dọa dẫm gã một chút, cũng coi như là cho gã một bài học. Đến đồn cảnh sát, thầy Mã chẳng đợi cảnh sát hỏi câu nào, đã như trút sạch mọi chuyện ra, kể hết đầu đuôi sự việc không sót một chữ. Mạnh Tử Hàm đúng là người từng vào đồn 2 lần. Dù trong lòng rất hoảng, nhưng vẫn nhất quyết không chịu mở miệng, khăng khăng khẳng định mình vô tội. Các đồng chí cảnh sát nghe thầy Mã khai báo xong, lập tức coi trọng sự việc, huy động lực lượng cảnh sát đi tìm Trương Đình Đình. Nắm bắt tình hình vụ án cũng hòm hòm rồi. Các bạn có thể về trường trước chờ tin tức của chúng tôi. Một lát sau Trương Đình Đình đã đến, cùng đi với cô ta còn có luật sư mà nhà họ Trương thuê với giá cao. Diệp Linh Thần nhìn vẻ mặt hống hách ngông cuồng của Trương Đình Đình, trong lòng hiểu rõ, chuyện lần này em là không thực sự làm tổn thương được Trương Đình Đình. Muốn triệt để hạ bệ cô ta, con cần phải tìm được bằng chứng đanh thép hơn. Cô chợt nghĩ đến cô gái đã giúp Trương Đình Đình dọn hành lý ngày hôm đó, có lẽ ở chỗ cô ấy có thể tìm được bước đột phá. Không đợi bao lâu, kết quả xử lý đã có. Đúng như Diệp Linh Thần dự đoán, Trương Đình Đình nhờ vào quan hệ gia đình và sự vận hành của luật sư đã bình an vô sự trở về trường. Trước khi rời khỏi đồn cảnh sát, Trương Đình Đình chủ động đề nghị với cảnh sát muốn gặp Mạnh Tử Hàm một lát. Chị Đình Đình, chị cứu em với. Chị nhất định phải cứu em. Em không muốn ngồi tù đâu. Trương Đình Đình vung tay tát một cái thật kêu, giáng thẳng vào mặt Mạnh Tử Hàm. Chị Đình Đình cứu cô sao? Đồ ngu xuẩn nhà cô. Cô hại tôi chưa đủ thảm hay sao? Bây giờ còn muốn tôi cứu cô? Tôi đã nói với cô từ trước rồi, chuyện này nhất định phải làm cho thật sạch sẽ gọn gàng. Còn cô thì sao? Ngu như lợn vậy. Ngay cả chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong. Loại người ngu dốt như cô, chẳng trách không thi đậu đại học. Nhấn vào mini MVP góc dưới bên trái video game trên trang có thể xem trước nội dung các tập tiếp theo. Cô em họ và thầy Mã người đổi nguyện vọng của tôi bị tôi ép đến đường cùng, bại lộ âm mưu ngay tại chỗ, bị cảnh sát đưa đi. Vốn tưởng chuyện này thế là kết thúc, không ngờ Trương Đình Đình vẫn ngông cuồng như cũ, vừa gặp mặt đã đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Mạnh Tử Hàm, tặng cô ta một bạt tai cực mạnh, để cô ta trở thành kẻ thế thân duy nhất. Những lợi ích chị đã hứa với tôi trước đây thì sao? Không phải chị nói sẽ giúp tôi làm chủ nhiệm giáo dục sao? Chủ nhiệm giáo dục à? Ông cũng không soi gương xem mình có xứng hay không. Trước đây tôi đã nói rất rõ ràng rồi, nếu chuyện này làm không xong, tôi sẽ khiến ông sống không bằng năng suất. Bây giờ, đây chính là kết cục mà ông đáng được hưởng. Em biết lỗi rồi.
Chị Đình Đình, em thật sự biết lỗi rồi. Cầu xin chị cho em thêm một cơ hội nữa đi. Lần sau em nhất định sẽ làm tốt mọi chuyện. Chị bảo gì em cũng nghe theo hết. Không có lần sau đâu. Mạnh Tử Hàm ngây người nhìn bóng lưng cô ta. Mất một lúc lâu mới phản ứng lại được. Lần này cô ta tiêu đời thật rồi. Trương Đình Đình đổ hết mọi tội lỗi lên người cô ta, biến cô ta thành kẻ thế tội. Thế lực của Trương Đình Đình quá lớn. Mạnh Tử Hàm và thầy Mã đều chỉ chứng cô ta là kẻ đứng sau chỉ đạo, nhưng cô ta lại chẳng hề hấn gì. Muốn hạ bệ cô ta không dễ dàng như vậy đâu. Hơn nữa Trương Đình Đình lòng dạ hẹp hòi, thù dai nhớ lâu, lần này chịu thiệt chắc chắn. Vẫn sẽ âm mưu thủ đoạn sau lưng để đối phó với cậu. Vì vậy chúng ta phải ra tay trước để chiếm ưu thế, chủ động tấn công, không thể cho cô ta thêm cơ hội nào nữa. Cậu định làm thế nào? Cậu có còn nhớ cô gái đã giúp Trương Đình Đình soạn hành lý ngày hôm đó không? Tớ muốn tìm cô ấy, nhưng không biết cô ấy thuộc học viện nào. Cô ấy không phải là chân sai vặt của Trương Đình Đình sao? Tìm cô ấy có tác dụng gì chứ? Tớ cảm thấy cô ấy không phải cam tâm tình nguyện bị Trương Đình Đình sai khiến, chỉ là vì lý do gia đình nên không dám phản kháng. Nếu có thể tìm được cô ấy, thuyết phục cô ấy gia nhập với chúng ta, cung cấp những thông tin hữu ích, biết đâu có thể làm tàn rã thế lực của Trương Đình Đình từ bên trong. Ý tưởng này hay đấy. Trương Đình Đình hống hách ngông cuồng, chắc chắn đã đắc tội với không ít người. Nếu có ai đó đứng ra dẫn đầu, chắc chắn sẽ gây ra hiệu ứng dây chuyền, khiến những người bất mãn khác đều đứng ra tố cáo cô ta. Đúng vậy, Trương Đình Đình sở dĩ coi trời bằng vung, không thể thiếu sự chống lưng của bố mẹ cô ta. Chỉ cần chúng ta có thể thu thập được bằng chứng 6 phạm kỷ cương pháp luật của họ, thì có thể trực tiếp tố cáo. Đến lúc đó họ ngã ngựa rồi, Trương Đình Đình không còn chỗ dựa, cả bọn tự nhiên không thể tiếp tục làm sằng làm bậy được nữa. Nhưng cho dù có bằng chứng, thì tố cáo với ai đây? Nhà Trương Đình Đình tận trên kinh thành, thế lực bủa vây. Dù chúng ta giao bằng chứng cho các ban ngành liên quan ở Giang Thành, em là cũng không có tác dụng gì đâu. Đây cũng là một vấn đề. Dù Giang Thành không được, chúng ta còn có thể liên lạc với gia đình cô gái bị hại kia. Họ mới là những nạn nhân thực sự, cũng là người có động lực nhất để đấu tranh với Trương Đình Đình. Chỉ cần họ sẵn sàng ra mặt, chuyện sẽ dễ giải quyết hơn nhiều. Nhưng cách này có khả thi không? Vân Lệ Lệ lớp mình quen cô gái đó, chắc chắn sẽ sẵn lòng giúp liên lạc với người nhà cô ấy. Tớ về sẽ tìm cô ấy để hỏi thăm. Bên này tớ cũng sẽ tranh thủ thời gian đi tìm cô gái đó. Tuy nhiên chúng ta cũng phải chuẩn bị sẵn 2 phương án. Nếu bố mẹ cô gái đó không muốn dính líu vào, hoặc bản thân cô gái đó không muốn giúp chúng ta, thì chúng ta sẽ nghĩ cách khác. Dẫu chặng đường phía trước còn dài và khó khăn, chồng chất nhưng ít nhất họ đã bước được bước đầu tiên. Và hơn nữa, ít nhất thì kẻ tiếp tay Mạnh Tử Hàm đã nhận được hình phạt xứng đáng. Lại một lần nữa vào đồn cảnh sát. Mạnh Tử Hàm đúng là vừa ngu vừa xấu xa, vậy mà còn nghĩ đến chuyện liên thủ với Trương Đình Đình để hại cậu. Kết quả lại là gậy ông đập lưng ông. Đáng đời, nếu cô ta có thể nhờ đó mà rút ra được bài học, đừng có nhảy ra làm người ta buồn nôn nữa, thì cũng coi như là chuyện may mắn. Nghĩ đến cảnh Mạnh Tử Hàm lúc này chắc chắn lại đang sướt mướt trong trại tạm giam, quẹt nước mắt là cậu ấy lại thấy hà dạ. Đi ăn thôi. Ăn món gì ngon ngon để ăn mừng đi. Diệp Linh Thần đang ở ký túc xá đọc sách. Chiếc điện thoại trên bàn bỗng vang lên tít tít. Cô cầm lên xem. Trên màn hình hiển thị số điện thoại của Cố Cảnh Nhiên. Hello, xin chào. Anh Cố, anh đi công tác về rồi à? Mê mông, sáng nay anh mới về. Lần này đi Thần Thị, chuyện làm ăn bàn bạc rất thuận lợi, còn mang về cho em mấy món quà nhỏ nữa. Chủ nhật này em có thời gian không? Anh muốn mời em ra ngoài dùng bữa. Có chứ, đương nhiên là có thời gian rồi. Vậy thì tốt quá, trưa chủ nhật anh sẽ đến trường đón em. Đúng rồi, Nhất Phi hôm nay về nhà, nói với anh là em gặp rắc rối ở trường, có liên quan đến một cô sinh viên tên là Trương Đình Đình. Diệp Linh Thần hơi do dự một chút. Chuyện này vốn dĩ cô không định nói cho Cố Cảnh Nhiên biết. Bây giờ anh ấy đã chủ động hỏi đến, cô cũng không tiện giấu giếm nữa, bèn đem đầu đuôi ngọn ngành câu chuyện kể lại toàn bộ cho anh nghe. Vốn dĩ đây chỉ là chuyện giữa tôi và Trương Đình Đình. Tôi không định truy cứu sâu thêm, nhưng nếu trước đây Trương Đình Đình thực sự đã hại người, mà còn thoát khỏi hình phạt pháp luật, tiếp tục nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật ở Giang Thành, thì đó không còn đơn thuần là tranh chấp giữa hai người chúng tôi nữa. Sắp tới em định làm thế nào? Diệp Linh Thần liền đem kế hoạch đã bàn bạc với Phùng Lâm Lâm kể hết cho anh nghe một lượt. Cách này nghe cũng được đấy. Nhưng em đã bao giờ nghĩ tới chưa? Trương Đình Đình đã có thể thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật, chứng tỏ thế lực của bố mẹ cô ta lớn hơn nhiều so với chúng ta tưởng tượng. Nếu những bằng chứng các em thu thập được cuối cùng lại rơi vào tay bố mẹ thì rất có thể sẽ phản tác dụng, khiến em phải chịu sự trả thù nghiêm trọng hơn. Xem ra tôi đã quá ngây thơ rồi. Đừng lo, anh có cách. Thật không anh Cố? Chuyện này có ảnh hưởng đến việc kinh doanh của anh không?
Không đâu, bọn họ vẫn chưa ảnh hưởng được đến anh đâu. Em cứ yên tâm đi, cứ làm theo ý định của bản thân mình. Có bằng chứng thì nhớ thông báo cho anh. Anh cũng sẽ tìm người giúp thu thập bằng chứng. Cảm ơn anh Cố. Thời gian không còn sớm nữa, em mau về phòng nghỉ ngơi đi. Hãy nhớ cho dù có chuyện gì xảy ra, cũng phải bảo vệ tốt cho bản thân mình. Vâng, em biết rồi. Cúp điện thoại. Tâm trạng của Diệp Linh Thần rất phức tạp. Vừa có sự hân hoan khi hy vọng được thắp lại, niềm vui khi có sự ủng hộ của bạn bè, lại mang theo một chút rung động không tên. Hello, là Cảnh Nhiên đó à? Sao hôm nay lại nghĩ đến chuyện gọi điện về nhà thế này? Có phải là nhớ bố mẹ rồi không? Mẹ, sức khỏe của mẹ và bố thế nào rồi? Công việc có bận không? Sức khỏe vẫn tốt lắm, công việc cũng không bận. Bố con vẫn cứ lẩm bẩm báo Quốc Khánh này sang thăm con đấy. Con thế nào rồi? Công việc có bận không? Phải chú ý sức khỏe nhiều vào. Đừng có bận quá mà quên cả ăn cơm. Đừng để còn trẻ mà đã đau dạ dày. Đúng rồi, đã gặp được cô gái nào ưng ý chưa? Con cũng sắp 29 rồi đấy. Đến lúc phải tính chuyện cá nhân rồi. Cố Cảnh Nhiên do dự một lát, cuối cùng không giấu giếm, nói sơ qua về chuyện của Diệp Linh Thần. Thật sao? Vậy thì tốt quá rồi. Vừa hay Quốc Khánh chúng ta về đó gặp mặt cô bé ấy một chút. Đợi đến Tết rồi con lại đưa cô bé về Kim Thành chơi. Chúng con hiện tại vẫn chưa tiến đến bước đó đâu. Đến lúc đó rồi tính sau ạ. Đúng rồi mẹ, bố mẹ có nghe nói ở Kinh Thành có cô gái nào tên là Trương Đình Đình không? Cái tên Trương Đình Đình này nghe cũng hơi quen tai đấy. Sao thế Cảnh Nhiên? Tại sao con tự nhiên lại hỏi thăm về cô ta? Cố Cảnh Nhiên liền đem những chuyện Diệp Linh Thần nói với mình kể ra hết, bao gồm cả Trương Đình Đình và những hành xáo xấu xa của cô ta hồi cấp 3 và đại học. Mẹ bảo nếu chuyện này là thật, cứ để cô ta nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật ở Giang Thành. Chắc chắn cô ta còn làm những việc khác nữa, những việc xáo phạm kỷ cương pháp luật. Ở Kinh Thành mà lại có chuyện như vậy sao? Hay là tin đồn thất thiệt thôi? Không phải tin đồn đâu ạ. Trong trường không chỉ có một người bàn tán về chuyện đó. Họ còn nói bố của Trương Đình Đình kia hình như là thủ trưởng trong quân đội, ông nội là tư lệnh. Bố mẹ làm việc ở Ủy ban kiểm tra kỷ luật quân đội, chịu trách nhiệm giám sát tác phong quân đội. Nghe đến đây, đôi chân mày khẽ cau lại. Nếu mẹ không nhớ nhầm, trong quân khu có một vị quân trưởng họ Trương, khá giống với những gì con nói. Bố ông ấy trước đây là tư lệnh quân khu địa phương, nghỉ hưu mấy năm rồi, bây giờ đã về Kinh Thành dưỡng già. Nhưng mẹ nhớ là hai ông bà cụ tiếng tăm vẫn luôn rất tốt. Tư lệnh Trương còn là tấm gương cũ trong quân đội. Chuyện này nếu là thật thì đúng là khiến người ta kinh ngạc quá. Thôi được rồi, sáng mai mẹ sẽ đi kiểm tra xem sao. Nếu là tin đồn nhảm thì phải truy cứu trách nhiệm của kẻ tung tin. Chuyện làm hỏng hình ảnh quân đội là tuyệt đối không được dung thứ. Nhưng nếu thật sự có chuyện này thì cũng tuyệt đối không nương tay. Con em nhà binh phạm sai lầm lớn, càng cần phải nghiêm trị không khoan nhượng. Cùng lúc đó, tại nhà họ Diệp, Mạnh Tuyết Vân và Diệp Chính Hoa đang xem tivi. Mạnh Tuyết Vân, điện thoại kìa, mau xuống nghe điện thoại đi. Đến đây. Ai gọi điện cho bà thế? Chắc là Tiểu Hàm rồi. Giờ này chắc chẳng có chuyện gì tốt lành đâu. Ông bớt cái miệng quạ đen lại đi. Ông chỉ toàn không muốn Tiểu Hàm được tốt đẹp thôi. Sư phạm Giang Thành gọi tới là một người phụ nữ, chắc chắn là cháu gái bà rồi. Mạnh Tuyết Vân gặp ai cũng khoe khoang cháu gái có tiền đồ. Làm giảng viên ở sư phạm Giang Thành, cả khu này cơ bản đều biết hết rồi. Cảm ơn ông nhé, Tiểu Hàm à. Sao thế? Alo, xin chào. Cho hỏi có phải là người nhà của Mạnh Tử Hàm không? Tôi là thầy Tôn ở trường sư phạm Giang Thành. Thầy Tôn? Không phải là người đã đón tiếp Mạnh Tử Hàm lúc trước sao? Thầy Tôn à, tôi là cô của Mạnh Tử Hàm. Cho hỏi có chuyện gì thế ạ? Chuyện là thế này. Mạnh Tử Hàm vì xáo phạm nghiêm trọng quy định của trường nên đã bị đuổi học rồi. Ý thế là sao? Bị đuổi học rồi. Đuổi học rồi là có ý gì vậy? Cô em họ mưu mô lại vào đồn cảnh sát một lần nữa, ngược lại còn thành kẻ thế thân cho bạn cùng phòng độc ác. Cố Cảnh Nhiên sau khi biết chuyện của tôi, lập tức gọi điện cho người mẹ đầy quyền lực, còn thừa nhận sự tồn tại của tôi. Bố mẹ nghe xong lập tức quyết định mở cuộc điều tra. Còn về phía Diệp gia, tin tức Mạnh Tử Hàm bị đuổi học làm gương khiến mẹ ruột tôi choáng váng. Thầy Tôn, thầy không nhầm chứ? Tiểu Hàm là đứa trẻ có tiền đồ nhất nhà chúng tôi mà. Sao lại bị đuổi học được? Rất tiếc, Mạnh Tử Hàm liên tục nghỉ việc không phép, nghi ngờ phạm pháp đã bị tạm giữ, rất có thể sẽ bị kết án. Mời bà mau chóng đến trường làm thủ tục. Cái gì? Vào đồn á? Vào nhà kho rồi còn bị kết án sao? Mạnh Tuyết Vân mắt tối sầm lại, phải vịn vào cạnh bàn mới đứng vững. Công việc tốt như vậy, sao lại bị đuổi việc rồi? Lại còn bị kết án nữa.
Elo elo, cô của Mạnh Tử Hàm. Bà còn nghe không? Thầy Tôn, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Thầy có thể nói cho tôi biết con bé làm sao không? Cụ thể tôi cũng không rõ lắm. Tôi chỉ có trách nhiệm thông báo cho bà. Phiền bà mau chóng đến tiếp nhận. Thầy Tôn nói xong liền cúp máy. Tiểu Mạnh, cháu gái bà gặp chuyện rồi kìa, tốt lắm. Ông già ơi, có chuyện lớn rồi. Tiểu Mạnh, bà sao thế? Có chuyện lớn gì vậy? Mẹ sao thế? Tiểu Mạnh, bà không sao chứ? Tiểu Hàm bị đuổi học rồi. Con phải vào nhà kho nữa. Bà ta vốn còn tính toán dựa hơi Mạnh Tử Hàm. Không ngờ con bé lại vào đồn lần thứ hai. Nó lại phạm chuyện gì nữa rồi? Trường học gọi điện nói Tiểu Hàm bị đuổi học rồi. Con còn vào nhà kho nữa. Ông mau nghĩ cách cứu Tiểu Hàm đi. Tôi thì nghĩ được cách gì? Cùng lắm là đi hỏi xem nó bị nhốt ở đâu. Gặp một mặt, vậy ông mau đi gọi điện đi. Mấy giờ rồi chứ? Để mai tính. Không được, lỡ như Tiểu Hàm ở trong đó chịu uất ức thì sao? Nếu ông không gọi, tôi sẽ nhảy xuống đây. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc bị hành động của Mạnh Tuyết Vân làm cho hồn siêu phách lạc, vội vàng lao tới. Diệp Chính Hoa cũng bị hành động của Mạnh Tuyết Vân làm cho giật mình. Được, tôi gọi. Diệp Chính Hoa vừa xuống lầu liền bấm số gọi cho đồn cảnh sát. Biết được vẫn có thể thăm nuôi, liền lập tức chạy tới đó. Dượng ơi cứu cháu với. Sao cháu lại phạm lỗi nữa rồi? Chẳng phải bảo cháu an phận chút sao? Cháu bị oan mà. Là Trương Đình Đình hãm hại cháu. Tại sao cô ta lại hãm hại cháu? Cháu nói thật đi. Ánh mắt Mạnh Tử Hàm né tránh, ngập ngừng không nói. Cháu không nói thật với Dượng thì Dượng giúp cháu thế nào được? Nếu không khai thật với Dượng thì cứ đợi mà ngồi một công đi. Lúc này Mạnh Tử Hàm mới khóc lóc kể lại sự việc, bao gồm việc cô ta tìm thấy mã thế nào, từng bước thiết kế hãm hại Diệp Linh Thần ra sao. Dĩ nhiên cô ta đổ hết trách nhiệm cho Trương Đình Đình, nói bản thân bị lợi dụng. Những chuyện này cháu đã nói với cảnh sát chưa? Nói rồi nhưng họ không tin. Nói cháu vu khống chị họ xong lại quay sang vu khống Trương Đình Đình. Trương Đình Đình đã thuê luật sư, đổ hết tội danh lên đầu cháu rồi. Dượng ơi, Dượng cũng thuê luật sư giúp cháu đi. Cháu có biết thuê luật sư tốn bao nhiêu tiền không? Trong nhà lấy đâu ra số tiền đó? Cháu cứ thành thật ở lại đây đi, hãy rút kinh nghiệm cho tốt vào. Đừng mà Dượng, cháu xin Dượng giúp cháu với. Sau này cháu nhất định sẽ báo đáp Dượng. Báo đáp là cháu đừng có phạm lỗi nữa chính là báo đáp tốt nhất rồi. Đừng mà. Hesi, Diệp Chính Hoa mang một bụng tức giận trở về nhà. Mạnh Tuyết Vân đã đợi ở phòng khách từ sớm, đứng ngồi không yên. Thế nào rồi? Diệp Chính Hoa đem những gì Mạnh Tử Hàm nói ở đồn kể lại cho bà ta, kể lại một lượt không sót chữ nào. Con bé này bị bà nuôi hỏng rồi, được nuông chiều quá mức, làm việc không dùng não, giờ gây họa lớn rồi, không chừng còn liên lụy đến cặp song sinh của chúng ta. Nghe thấy động tĩnh đi ra đều sợ hãi. Không ngờ chị gái đang yên ổn học đại học, chẳng đụng chạm đến ai, cũng bị người ta hãm hại. Tiểu Hàm của tôi ơi, con bé sao mà chịu nổi chứ? Khóc, chỉ biết có khóc thôi. Thôi đi, tất cả là do Mạnh Tử Hàm tự làm tự chịu, để nó ở trong đó nhận bài học đi. 2 ngày nay khi Diệp Linh Thần đi lại trong trường, luôn chú ý quan sát, tìm cô gái đã giúp Trương Đình Đình dọn hành lý. Tiếc là không gặp được. Vu Lệ Lệ nói bằng chứng Trương Đình Đình hại người năm xưa, cô ấy có thể giúp tìm kiếm. Bản tường trình có chữ ký chung của cả lớp, còn có báo cáo giám định thương tích, trước khi kết thúc quân sự sẽ gửi tới. Vậy thì tốt quá rồi. Đợi chuyện thành công, tôi sẽ mời cả ký túc xá các cậu đi ăn một bữa thật ngon, để cảm ơn cậu ấy thật tốt. Hai người vừa bàn bạc kế hoạch tiếp theo, vừa đi đến nhà ăn. Tối hôm đó, Phùng Lâm Lâm dẫn theo Vu Lệ Lệ vội vàng đến tìm Diệp Linh Thần. Có chuyện gì vậy? Nghe Lệ Lệ nói, hình như bên kiểm tra của quân đội bắt đầu điều tra Trương Đình Đình rồi. Bố cô ta và nhà Trương Đình Đình giờ đang như chim sợ cánh cong. 2 ngày nay không khí trong nhà vô cùng căng thẳng. Những người bạn trước đây đồng ý giữ tài liệu bỗng nhiên đổi ý, nói là không thừa nhận việc từng bị bắt nạt. Các bạn khác mà tôi liên lạc cũng đều không thừa nhận nữa. Ngay cả bố tôi cũng cảnh báo tôi đừng nói lung tung. Xin lỗi, tôi thực sự không thể giúp gì thêm được nữa. Không thể làm liên lụy đến bố mẹ tôi được. Lòng Diệp Linh Thần trùng xuống, nhưng cô biết không thể trách cậu ấy. Nhưng tôi có nghe ngóng được một tin, dưới trường bố Trương Đình Đình có một người đồng đội cũ, con gái ông ấy học chuyên ngành liên quan đến bán dẫn tại Đại học Giang Thành, cũng là tân sinh viên năm nay, có thể chính là cô gái mà cậu đang tìm. Nhưng dù có tìm thấy cậu ấy rất có thể sẽ không giúp cậu, thậm chí còn báo tin cho Trương Đình Đình. Cậu phải cẩn thận đấy.
Cảm ơn cậu, tôi sẽ cẩn thận. Chuyên ngành bán dẫn, liệu có ở Viện Khoa học và Kỹ thuật Thông tin không? Tiểu Quyên đang ở viện đó đấy. Vậy chúng ta đi tìm Tiểu Quyên hỏi thử xem. Hai người nói đi là đi ngay. Sau khi tạm biệt Vu Lệ Lệ, lập tức đi về phía tòa ký túc xá của Viện Khoa học và Kỹ thuật Thông tin. Vừa đến dưới lầu, đã thấy Lâm Tiểu Quyên đi đối diện tới. Sao các cậu lại đến đây? Viện các cậu có cô gái nào đến từ Kinh Thành không? Chuyên ngành liên quan đến bán dẫn. Chính là người lần trước giúp Trương Đình Đình dọn hành lý ấy. Tôi chưa từng gặp cô ấy, nhưng viện chúng tôi có chuyên ngành 6 điện tử. Có lẽ có chút liên quan. Chuyên ngành này ít nữ sinh lắm, đều ở chung một tòa nhà. Hỏi thăm rất dễ dàng. Thế thì tốt quá rồi. Có thể giúp bọn tôi hỏi thăm không? Không thành vấn đề, nhưng tôi cảm thấy chắc cô ấy không ở viện chúng tôi đâu. Lúc đi học hay ở ký túc xá tôi đều chưa thấy. Dù sao đi nữa, cảm ơn cậu nhé, bọn tôi cũng sẽ chú ý. Khách sáo gì chứ? Viện chúng tôi có mấy bạn học. Lỡ đắc tội Trương Đình Đình, liền bị cô ta tìm người bắt nạt. Bố cô ta trong quân ngũ khá có thế lực. Các cậu phải cẩn thận. Trương Đình Đình đúng là nhiều năng lượng thật. Bay vở nặng thế này mà vẫn còn sức đi bắt nạt khắp nơi. Chuyên ngành đó của cô ta hình như khá nhẹ nhàng. Thấy Vương Lệ Na rảnh rang lắm. Trương Đình Đình cũng chẳng giống kiểu người ham học. Cũng đúng, mỗi người mỗi khác. Không thể cua đũa cả nắm được. Ba người lại trò chuyện bâng quơ vài câu. Thấy thời gian không còn sớm nữa, Diệp Linh Thần và Phùng Lâm Lâm liền cáo từ. Vừa nói lời tạm biệt xong, Diệp Linh Thần vừa quay đầu lại, đã thấy trên con đường nhỏ một bóng hình quen thuộc đang đi tới đối diện. Mẹ tôi tràn đầy hy vọng dựa vào Mạnh Tử Hàn để gia đình được thơm lây. Ai ngờ con bé không chỉ bị đuổi học, mà còn bị bắt tại trận. Bố vội vàng chạy đến đồn cảnh sát chất vấn. Cô em họ mưu mô khai ra việc hãm hại tôi, nhưng lại đổ hết nước bẩn lên đầu người khác. Tôi đang cùng Phùng Lâm Lâm chốt việc tìm bạn học lấy chứng cứ. Trong lòng hiểu rõ, chỉ có tìm được cô gái đó, người đã giúp Trương Đình Đình dọn hành lý, chúng tôi mới thực sự lật ngược được thế cờ này. Bạn học ơi, đợi một chút. Cậu tìm tôi có việc gì sao? Tôi có vài câu muốn nói với cậu. Có tiện không hừ? Không tiện. Tôi biết cậu có lẽ không muốn dính líu gì đến tôi, nhưng tôi thực sự có chuyện quan trọng. Nếu bây giờ cậu không tiện, có thể cho tôi biết tên không? Khi nào cậu tiện tôi sẽ lại đến tìm cậu. Tôi tên Tô Vũ Tình. Tôi biết tại sao cậu tìm tôi, nhưng tôi không giúp gì được cho cậu đâu. Cậu biết sao? Chuyện như của cậu tôi thấy nhiều rồi. Cậu bị Trương Đình Đình bắt nạt, muốn nhờ tôi đi nói giúp, nhưng tôi trước mặt cô ta chẳng có quyền hạn lớn đến thế đâu. Nói ra chỉ khiến cô ta càng quá đáng hơn với cậu thôi. Cậu hiểu lầm rồi. Tôi không phải vì bị cô ta bắt nạt mà đến tìm cậu. Nói chuyện ở đây không tiện, hay là đến ký túc xá của tôi đi. Cứ nói ở đây đi, tôi không thể nán lại quá lâu. Diệp Linh Thần nhìn hành lang vắng vẻ, vẫn cảm thấy không an toàn cho lắm. Lâm Tiểu Quyên và Phùng Lâm Lâm hiểu ý, đứng hai bên trái phải sau lưng Tô Vũ Tình. Hai người cứ nói đi, bọn tôi canh cho. Tôi nghe nói hồi cấp 3 Trương Đình Đình từng làm hại một nữ sinh. Có thật không? Là thật, cậu theo cô ta từ hồi cấp 3. Bố cậu lại là cấp dưới của bố cô ta. Chắc chắn trong tay cậu nắm giữ không ít bằng chứng. Nếu cậu sẵn lòng giao cho tôi có thể giúp cậu lật đổ cô ta, khiến cậu hoàn toàn thoát khỏi Trương Đình Đình. Vô ích thôi, những người từng nộp bằng chứng sau đó đều bị nhà họ Trương trả thù. Kết cục người sau thảm hơn người trước. Nếu không cậu nghĩ xem, tại sao nhiều nạn nhân như vậy đều chọn cách im lặng? Tôi không giống những người đó. Tôi có con đường riêng, có thể nộp bằng chứng lên một cách an toàn, đảm bảo khiến nhà họ Trương không thể chạy thoát. Đầu óc Tô Vũ Tình xoay chuyển cực nhanh. Dạo gần đây nhà họ Trương đúng là có chuyện, bị bên kiểm tra nhắm tới rồi. Chẳng lẽ thực sự có liên quan đến Diệp Linh Thần? Bây giờ không phải lúc nói chuyện. 7 giờ tối mai cậu đến phòng thí nghiệm 6 điện tử đi. Tôi sẽ nói chi tiết với cậu, được? Quyết định vậy đi. Tô Vũ Tình thực sự sẽ giúp chúng ta sao? Xác suất cao là có. Cậu không thấy mặt bên trái của cậu ấy đỏ thế kia sao? Rõ ràng là bị tát một cái. Chắc chắn là Trương Đình Đình đánh rồi. Cậu ấy bị hành hạ đến mức không chịu nổi nữa rồi. Khó khăn là mới có cơ hội thoát ra. Sẽ không dễ dàng từ bỏ đâu. Lỡ như mai cậu ấy không xuất hiện hoặc phản bội chúng ta thì sao? Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Nếu cậu ấy phản bội, chúng ta lại nghĩ cách khác. Hai người bàn bạc xong mai sẽ cùng đến phòng thí nghiệm, lên ai về ký túc xá nấy. Phía bên kia, bố Trương vừa nghe phong thanh lập tức gọi điện mắng Trương Đình Đình một trận xối xả. Trương Đình Đình trời không sợ đất không sợ.
Di chỉ sợ bố mình. Liên tục hứa sau này sẽ làm người tử tế. Buổi tối Trương Đình Đình vừa về trường. Bạn học Tôn muốn nịnh bợ, đã lập tức tiến lên báo cho cô ta biết việc Tô Vũ Tình và Diệp Linh Thần qua lại với nhau. Sáng ngày hôm sau, Tô Vũ Tình vừa thấy Trương Đình Đình đã bị giáng một bạt tai vào mặt. Cậu ấy ôm mặt, kinh ngạc trố mắt nhìn cô ta. Cô ta lại vung thêm một cái tát nữa tới. Tô Vũ Tình bị đánh đến hoa mắt chóng mặt, tai lùng bùng. Bác giả thần giả quỳ trước mặt tôi đi, nói có phải cậu đã phản bội tôi không? Có phải cậu đã đem những chuyện đó kể cho người khác nghe không? Xong rồi, bị phát hiện rồi sao? Nhưng mình còn chưa làm gì mà không? Trương Đình Đình chắc chắn đang bẫy mình thôi. Đình Đình, cậu đang nói gì vậy? Tôi và cậu cùng nhau lớn lên, là bạn thân nhất mà. Sao tôi có thể phản bội cậu được? Tối hôm qua Diệp Linh Thần tìm cậu làm gì? Phù, Tô Vũ Tình trong lòng nhẹ nhõm hẳn. Quả nhiên cô ta chỉ nghi ngờ, chứ không biết cụ thể đã nói những gì. Thì ra là vì chuyện này. Tôi thực sự bị oan mà. Cô ta đến tìm tôi là muốn hỏi xem làm sao mới có thể khiến cậu đừng làm khó mẹ Mạnh Tử Hàm nữa. Thì cũng sẽ không làm khó cô ta nữa. Tôi liền nói với cô ta rằng cậu đã nói điều kiện với mẹ cô ta rồi, chỉ cần cô ta đến quỳ xuống xin lỗi cậu thì cậu sẽ tha thứ. Rồi sao nữa? Cô ta tức giận, nói tôi sỉ nhục cô ta, rồi hầm hầm bỏ đi. Thật đấy Đình Đình, tôi đối với cậu thế nào cậu còn không rõ sao? Làm sao dám phản bội cậu chứ? Coi như cậu làm việc cũng được đấy. Thôi được rồi, hôm nay về ký túc xá đừng có mang bộ mặt này đi rêu rao khắp nơi. Người ta nhìn thấy lại tưởng tôi bắt nạt người khác. Tô Vũ Tình cúi đầu, ngoan ngoãn đáp một tiếng, cho đến khi không còn trong tầm mắt của cậu ấy mới đột ngột ngẩng đầu lên. Trong mắt tràn đầy căm hận và phẫn nộ. Cậu ấy không muốn sống những ngày tháng thấp thỏm lo âu này nữa. Trương Đình Đình mắt bình tĩnh hơn hẳn mọi khi, chứng tỏ cuộc điều tra của bên kiểm tra là thật, khiến nhà họ Trương hoảng loạn rồi. Cơ hội ngàn năm có một này, mình nhất định phải nắm lấy. Tô Vũ Tình không màng đến vết đau trên mặt, tìm một bốt điện thoại công cộng, bấm số gọi về nhà. Bố ơi, là con, Vũ Tình đây. Vũ Tình, có chuyện gì vậy con? Bố, con quyết định rồi. Con muốn phản kháng. Con đã nghĩ kỹ chưa? Con nghĩ kỹ rồi bố ạ. Bố hãy gửi những bằng chứng đã thu thập được cho con đi. Chúng ta phải liều một phen thôi. Được. Bố ủng hộ con. Bố sẽ gửi thư bảo đảm cho con, đảm bảo an toàn. Cảm ơn bố. Tô Vũ Tình nhìn đồng hồ. Gần đến thời gian đã hẹn rồi, liền xuất phát đến phòng thí nghiệm 6 điện tử. Diệp Linh Thần và Phùng Lâm Lâm đến trước cửa phòng thí nghiệm đợi 10 phút, thấy Tô Vũ Tình đi tới. Diệp Linh Thần vẫy vẫy tay với cậu ấy. Tô Vũ Tình tăng tốc bước chân đi lại gần. Diệp Linh Thần chú ý thấy vết sưng đỏ trên mặt cậu ấy không những không mà còn nghiêm trọng hơn. Đây là lại bị đánh rồi sao? Vào trong nói đi. Đây là tất cả tài liệu mà tôi có thể tìm được về việc Trương Đình Đình bắt nạt bạn học hồi cấp 3. Diệp Linh Thần cẩn thận mở ra. Trên cùng chính là bản tường trình mà có báo cáo giám định thương tích của bạn học bị hại và kết quả điều tra của cảnh sát năm đó. Nội dung chi tiết, kết luận rõ ràng. Bạn học đó kiên cường như vậy, sao có thể nghĩ quẩn ngày trước thềm kỳ thi đại học chứ? Tại sao bạn ấy lại chọn ra đi khi sắp nhìn thấy ánh sáng rạng đông? Vũ Tình, cậu có từng nghĩ tới việc bạn học đó nghĩ quẩn liệu có uẩn khúc gì khác không? Ý cậu là bạn ấy không phải tự mình đăng xuất sao? Tôi không chắc chắn được. Lúc xảy ra chuyện tôi không có mặt ở đó. Còn Trương Đình Đình thì sao? Lúc đó cô ta có ở đó không? Không biết, 2 ngày đó tôi vừa khéo bị cảm sốt. Trương Đình Đình sợ tôi lây cho cô ta, nên bảo tôi tránh xa cô ta ra. Mấy ngày đó tôi đều không ở cùng cô ta. Nhưng lúc đó cảnh sát xác định là tự mình đăng xuất, nên tôi cũng không nghĩ theo hướng khác. Tôi đoán có lẽ bạn ấy muốn dùng cách đăng xuất để làm sự chú ý của các bộ phận liên quan. Diệp Linh Thần rũ mắt xuống, không hỏi thêm nữa. Chuyện đã trôi qua lâu như vậy, không có bằng chứng liên quan, cô không thể chỉ dựa vào suy đoán mà kết luận. Phùng Lâm Lâm cầm tài liệu lật xem từng trang một, vành mắt đỏ hoe. Trương Đình Đình này đúng là tội ác tay trời. Vũ Tình, cậu giỏi quá. Mấy thứ này làm sao cậu tìm được vậy? Nhưng thứ này năm đó nhà họ Trương muốn tiêu hủy, là tôi đã tìm cách giữ lại.
Họ cứ ngỡ đồ đã bị tiêu hủy hoàn toàn rồi, chẳng hề hay biết nó vẫn còn trong tay tôi. Tôi hy vọng khi các cậu nộp tài liệu, tuyệt đối đừng nhắc đến tôi. Nếu thành công, tôi không cần công trạng, chỉ cần có thể lật đổ nhà họ Trương là được. Nếu thất bại, cũng hy vọng các cậu giữ bí mật giúp tôi, đừng làm liên lụy đến tôi và bố tôi. Tôi hứa với cậu sẽ tuyệt đối không làm lộ cậu, tuyệt đối không để cậu và gia đình bị tổn hại. Những thứ này tôi sẽ sớm giao cho bên kiểm tra. Tôi tin rằng chính nghĩa nhất định sẽ chiến thắng gian tà. Tôi tin cậu, cũng tin vào chính nghĩa. Cuối cùng cũng gặp được cô gái đó, gò má cậu ấy sưng đỏ, rõ ràng là đã bị tát. Thấy cậu ấy quay người muốn chạy, tôi lập tức tiến lên ngăn lại. Sau một hồi thương lượng, cuối cùng cậu ấy cũng thừa nhận nắm giữ bằng chứng sắt thép việc Trương Đình Đình. Ngày hôm sau cậu ấy lại bị Trương Đình Đình tác động vật lý. Nỗi sợ hãi đã hoàn toàn đánh gục cậu ấy. Lúc này mới hạ quyết tâm giao tài liệu cho tôi, giúp tôi hoàn toàn lật đổ nhà họ Trương. Trong tay tôi còn có bằng chứng khác về bố cô ta. Nếu số bằng chứng này có thể thuận lợi chuyển tới tay bên kiểm tra, tôi sẽ đưa những bằng chứng đó cùng với bản gốc của những tài liệu này cho cậu. Được, cảm ơn cậu. Vậy tôi đi trước đây. Còn một chuyện nữa, cậu phải cẩn thận những người xung quanh mình. Việc hôm qua cậu đến tìm tôi, Trương Đình Đình đã biết rồi. Nhưng mà chắc cô ta vẫn chưa biết được. Thể chúng tôi đã nói những gì đâu. Trương Đình Đình sao lại biết được nhỉ? Ai nói với cô ta vậy? Đúng thế, ai đã nói cho Trương Đình Đình biết? Hôm qua lúc chúng ta tìm Tô Vũ Tình, tại hiện trường ngoài cậu và tớ ra thì chỉ có Tiểu Quyên. Tớ tin Tiểu Quyên. Cậu ấy tuyệt đối không đi nói với Trương Đình Đình đâu. Vậy thì sẽ là ai? Chẳng lẽ Trương Đình Đình cử người theo dõi cậu sao? Bị người ta giám sát? Chuyện này đáng sợ quá đi mất. Chắc là không đâu. Có thể là ai đó nhìn thấy chúng ta đi rồi nói với Trương Đình Đình. Mắt xích của Trương Đình Đình ở khắp mọi nơi mà. Sau này chúng ta phải cẩn thận hơn chút rồi. Diệp Linh thần sợ để tài liệu ở chỗ mình. Đêm dài lắm mộng, lập tức gọi điện cho Cố Cảnh Nhiên. Chào cô, Tiểu Diệp. Anh Cố, em đã lấy được bằng chứng rồi. Anh xem lúc nào tiện. Em sẽ mang đồ qua cho anh. Anh vừa hay đang có việc gần trường của các em. Bây giờ qua tìm em luôn. Vâng ạ, vậy em đợi anh ở cổng chính của Tiểu Diệp. Lâm Lâm. Em cũng ở đây à? Chào anh Cố à? Công ty anh kinh doanh tốt chứ ạ? Cũng ổn. Diệp Linh Thần đưa túi hồ sơ cho anh ấy, khẽ giải thích. Cố Cảnh Nhiên chăm chú lắng nghe, thỉnh thoảng lại gật đầu. Yên tâm đi, anh sẽ sớm giao những tài liệu này cho bên nhé. Cuối tuần gặp. Khóe miệng Cố Cảnh Nhiên nở một nụ cười dịu dàng, vẫy vẫy tay với Phùng Lâm Lâm, rồi quay người lên xe. Cuối tuần gặp. Cuối tuần các cậu định làm gì thế? Sao tớ lại không biết nhỉ? Không có gì đâu mà. Chẳng làm gì cả. Anh có đi công tác về có mang cho tớ ít đồ. Cuối tuần mang cho tớ cũng chẳng phải chuyện gì to tát. Mang đồ cho cậu sao lại không mang cho tớ? Hai người có tình hình gì thế? Khai mau đi. Có phải đang hẹn hò không? Không có. Cậu đừng nói lung tung. Giữa hai người rõ ràng là có vấn đề. Còn định qua mắt được hỏa nhãn kim tinh của tớ sao? Mau thành thật sẽ được khoan hồng. Được rồi, tớ thừa nhận là có chút thiện cảm với anh Cố. Nhưng hiện tại chúng tớ mới chỉ ở giai đoạn tìm hiểu, vẫn chưa xác định quan hệ đâu. Gì thế này còn nghe được? Tớ thấy anh Cố chắc chắn cũng có ý với cậu. Nếu không sao anh ấy lại tốt với cậu như thế. Nhắc mới nhớ anh Cố cũng chẳng còn nhỏ tuổi gì nữa. Tớ chưa từng nghe nói anh ấy từng hẹn hò với ai bao giờ. Hai người đúng là trai tài gái sắc, chắc chắn sẽ thành đôi thôi. Hai người quen biết được cũng là nhờ tớ xe duyên đấy nhé. Nếu hai người thực sự đến với nhau, tớ phải được coi là bà Mai của hai người. Thấy Phùng Lâm Lâm càng nói càng đi quá xa. Diệp Linh Thần đảo mắt. Cậu nói nhảm nhí cái gì thế? Tớ phải dạy cho cậu một bài học mới được. Ái cha đừng thọc lét nữa. Tớ nói sự thật mà. Hai người chắc chắn sẽ thành đôi. Cố Cảnh Nhiên lấy được bằng chứng, lập tức gọi điện về nhà. Mẹ, chuyện trước đó con nói với bố mẹ. Điều tra đến đâu rồi ạ? Ôi đừng nhắc nữa. Mọi người đã đến trường cấp 3 năm đó và đồn cảnh sát, muốn tra lại hồ sơ vụ án năm xưa. Nhưng nhà trường khăng khăng là chưa từng xảy ra chuyện đó. Nói Trương Đình Đình là học sinh giỏi toàn diện. Phía đồn cảnh sát cũng không có hồ sơ liên quan. Cứ như thể chuyện này chưa từng tồn tại vậy. Nhà họ Trương đã xóa sạch dấu vết rồi.
Rất có khả năng hiện tại dù chúng ta có nghi ngờ, nhưng không có bằng chứng xác thực, thì cuộc điều tra không thể tiến triển thêm. Nhưng cũng không hẳn là không thu hoạch được gì. Trong quá trình điều tra cha của Trương Đình Đình là Trương Quốc Đống, mọi người phát hiện những năm qua ông ta đã lợi để đề bạt vài người đi lính. Trong đó có 2 người có tiền sử bệnh lý nghiêm trọng, hoàn toàn không đủ tiêu chuẩn nhập ngũ. Tạm thời chúng ta chỉ có thể bắt đầu từ chuyện này. Mẹ con đang có thứ mà mọi người cần đây. Báo cáo điều tra vụ bạo lực năm đó của Trương Đình Đình, bản sao cùng rất nhiều báo cáo giám định thương tích và thư tố cáo của các học sinh khác. Tốt quá rồi, đúng là giúp đúng lúc cần thiết. Tập tài liệu này, ngày mai con sẽ đi máy bay mang qua, mọi người phải đảm bảo đồ tuyệt đối không được rơi vào tay nhà họ, cũng không được để liên lụy đến người tố cáo. Con yên tâm, chúng ta đảm bảo sẽ không có sơ hở nào. Con mua vé máy bay xong thì báo thông tin cho mẹ. Ngày mai mẹ ra sân bay đón con. Vâng ạ. Lát nữa con sẽ gửi số hiệu chuyến bay cho mẹ. Cùng lúc đó, mẹ của Trương Đình Đình là Hứa Hồng Mai lập tức đến Giang Thành. Chỉ sợ con gái lại gây thêm họa. Hứa Hồng Mai nghe ngóng được người tố cáo là Diệp Linh Thần, còn cung cấp thêm tài liệu tố cáo mới. Sắc mặt bà ta thay đổi ngay tức khắc. Mẹ, vừa nãy mẹ gọi điện cho ai thế? Diệp Linh Thần là cái gì? Con nhỏ nhà quê đó lại làm cái gì rồi? Con nói cái gì? Đứa nhà quê nào cơ? Thì là Diệp Linh Thần đó, cái đứa luôn đối đầu với con. Không ngờ lại là nó tố cáo con. Con sẽ đi tìm nó đánh cho nó không dám tác quái nữa. Con đi thay quần áo đây. Mẹ, lần này mẹ không được cản con. Cái loại người này không xử lý một trận là không biết trời cao đất dày. Bà ta giáng một cái tát này lửa mạnh bạo vào mặt Trương Đình Đình. Mẹ đánh con sao? Mẹ nên đánh con từ lâu rồi mới phải. Mẹ đã dặn con thế nào? Đến đại học thì phải an phận thủ thường, đừng có gây chuyện thị phi. Đây không phải địa bàn của chúng ta. Trong này biết đâu có những người chúng ta không đụng vào được. Nếu con nghe mẹ lấy một câu, thì gia đình ta đã không rơi vào bước đường như hôm nay. Từ hôm nay trở đi, con phải ở yên trong nhà cho mẹ, không được đi đâu hết. Nếu con dám gây chuyện, mẹ sẽ tống con về nhà ngoại, cho con làm đồ nhà quê cả đời luôn. Hứa Hồng Mai quay người ngồi phịch xuống sofa. Lúc này ngoài cửa vang lên tiếng gõ dồn dập. Trong lòng Hứa Hồng Mai trào dâng một dự cảm bất lành. Căn nhà thuê này chỉ có người thân tín của bà ta biết. Bà ta không hề nói cho ai khác. Trương Đình Đình không nghĩ nhiều đến vậy, đã chạy ra mở cửa. Đợi đã hỏi rõ xem là ai rồi mới mở. Tiếp là đã muộn rồi. Trương Đình Đình đã mở toang cửa phòng. Mấy nhân viên của Ủy ban kiểm tra kỷ luật mặc đồng phục tiến vào. Chúng tôi là người của Ủy ban kiểm tra. Nhận được đơn tố cáo, đồng chí Trương Quốc Đống, Hứa Hồng Mai bị nghi ngờ 6 phạm kỷ luật và Đống đã ở Kinh Thành phối hợp chấp pháp. Mời các chị phối hợp với cuộc điều tra của chúng tôi. Trương Đình Đình trợn tròn mắt, hoảng loạn nhìn về phía Hứa Hồng Mai. Hứa Hồng Mai chậm rãi đứng dậy khỏi sofa, trái tim lập tức chìm xuống đáy vực. Cái gì đến cũng phải đến thôi. Các anh chắc chắn đã nhầm lẫn rồi. Tôi không làm gì sai cả, nhưng tôi sẵn sàng phối hợp điều tra. Tôi tin tổ chức sẽ trả lại sự công bằng cho tôi. Trương Đình Đình lại không được bình tĩnh như vậy. Lao tới níu chặt lấy bà ta. Các người dựa vào đâu mà bắt mẹ tôi? Mẹ tôi không làm gì cả. Cút đi, buông mẹ tôi ra. Đình Đình, mẹ. Sao lại thành ra thế này chứ? Tại sao họ lại bắt mẹ đi? Mẹ con không muốn mẹ đi đâu. Mẹ đừng bỏ rơi con mà. Đình Đình đừng sợ. Mẹ chỉ đi phối hợp điều tra thôi, sẽ nhanh chóng quay về thôi mà. Chuyện này tuyệt đối đừng nói cho ông nội con biết. Ông nội đã cao tuổi rồi, không chịu nổi kích động đâu. Đi thôi, lời còn chưa dứt, Hứa Hồng Mai đã bị nhân viên dẫn đi. Mẹ ơi, Trương Đình Đình khóc lóc thảm thiết. Cô ta vốn luôn sống trong nhung lụa, được cả nhà nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa. Giờ đây cả thế giới của cô ta đã sụp đổ, hoàn toàn không biết phải làm sao. Đúng rồi, mình còn có ông nội. Mẹ vừa nãy đang ám chỉ mình tìm ông nội giúp đỡ. Ông nội là tư lệnh, chắc chắn có thể cứu được bố mẹ. Hello, ai đấy à? Dì Lý à? Là cháu Đình Đình đây. Đình Đình sao? Di Lý hỏi ngược lại một tiếng. Tiếp đó đầu dây bên kia vang lên tiếng cạch. Cuộc gọi bị ngắt trực tiếp. Làm sao đây để đối phó với người bạn cùng phòng hống hách? Tôi đã liên minh với đàn em của cô ta, nhưng mọi chuyện vẫn bị bại lộ. Tôi vội vàng liên lạc với Cố Cảnh Nhiên, giao hết mọi bằng chứng cho anh ấy. Rất nhanh sau đó nhà họ Trương bị Ủy ban kiểm tra điều tra. Bố mẹ Trương Đình Đình bị đưa đi. Trong con đường cùng cô ta gọi điện cho ông nội cầu cứu, nhưng lại bị cúp máy phũ phàng. Trương Đình Đình không tin vào sự thật, lập tức gọi lại lần nữa. Gọi liên tiếp mấy cuộc cũng không có ai bắt máy. Cô ta hoàn toàn sụp đổ, tay buông lỏng ống nghe rơi xuống đất.
Ông nội ông không cần cháu nữa sao? Ông không lo cho mẹ cháu nữa sao? Ông nội cứu cháu với. Một mình cháu phải làm sao đây? Cháu sợ lắm. Buổi tối Trương Đình Đình đang định gọi điện lần nữa. Cửa phòng đột nhiên bị gõ vang. Trong lòng Trương Đình Đình đột nhiên trào dâng một cảm giác đập loạn xạ. Đứng dậy nhìn về phía cửa một cách cảnh giác. Người của đồn cảnh sát đây. Mở cửa kiểm tra hành chính. Sắc mặt Trương Đình Đình bỗng chốc trắng bệch. Đôi chân run rẩy không kiểm soát được. Cửa được mở ra. Vài cảnh sát mặc cảnh phục đứng ở cửa. Chào cô, tôi là cảnh sát của đồn Thành Tây. Chúng tôi nghi ngờ cô có liên quan đến một vụ án mạng. Đây là lệnh bắt giữ. Bây giờ yêu cầu cô đi theo chúng tôi về hỗ trợ. Tôi không có tác động vật lý ai cả. Các anh nhầm rồi. Cứ có tác động hay không chúng tôi sẽ điều tra. Bây giờ mời cô phối hợp làm việc. Buông tôi ra, tôi phải gọi điện cho ông nội. Ông nội tôi là tư lệnh. Các anh không được bắt tôi. Không một ai thèm đến xỉa đến cô ta. Thứ chờ đợi cô ta không còn là đặc quyền hô mưa gọi gió mà là sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật. Mê mơ, Tô Vũ Tình nghe tin từ chỗ bố mình. Nhà họ Trương đã hoàn toàn tiêu đời rồi. Vui mừng khôn xiết. Tảng đá lớn đè nặng trong lòng cô ấy cuối cùng Tiểu Trần tin tốt đây. Nhà họ Trương tiêu rồi. Hoàn toàn tiêu đời rồi. Trương Đình Đình bị bắt rồi. Sẽ không đến trường nữa đâu. Thật sao nhà cô ta xảy ra chuyện gì thế? Sao cô ta cũng bị bắt rồi? Rốt cuộc là có chuyện gì? Cậu từ từ nói xem nào. Đúng đấy, cậu cứ thong thả nói. Trương Đình Đình đã phạm tội gì thế? Tô Vũ Tình kể lại đầu đuôi sự việc một lượt. Hóa ra nữ sinh chuyển trường Lưu Bình nhảy lầu năm đó hoàn toàn không phải tự đăng xuất, mà là bị Trương Đình Đình đẩy xuống. Trương Đình Đình sao lại độc ác đến thế chứ? Trời đất ơi! Chuyện này thật quá đáng sợ, cô ta lại dám tác động vật lý người khác. Lần này chân tướng đã rõ ràng, chắc chắn là không thoát được đâu. Cảnh sát đã thẩm vấn những người khác có mặt lúc đó. Còn có người đưa ra được vật chứng nữa. Trương Đình Đình sẽ bị tuyên án chứ? Nếu bằng chứng xác thực, chắc chắn sẽ bị tuyên án. Tốt quá rồi, hạng người này phải bị trừng trị nghiêm minh. Mấy người trò chuyện thêm một lúc, Tô Vũ Tình liền cáo từ ra về. Tiểu Trần lần này đa tạ cậu đã đứng ra tố cáo. Nếu không làm sao giúp được bọn họ chứ? Tất cả là nhờ tài liệu của nhà các cậu. Các cậu mới là người có công lớn nhất. Là kết quả chiến đấu chung của chúng ta thôi. Dù sao đi nữa, tớ cũng rất vui. Tiếp theo phải học hành cho tử tế thôi. Tớ đã nợ môn khá nhiều rồi. Phải nỗ lực để bắt kịp mới được. Sau khi Trương Đình Đình bị bắt, Mạnh Tử Hàm sau khi bị giam giữ gần 1 tháng cũng đã được thả ra. Sau khi Mạnh Tuyết Vân đón cô ta về nhà, Diệp Chính Hoa lập tức sắp xếp cho cô ta, còn nghiêm túc tuyên bố nếu không đi sẽ đuổi ra khỏi nhà. Mạnh Tử Hàm đành phải chấp nhận. Ở một diễn biến khác, Diệp Linh Thần và Cố Cảnh Nhiên đang dùng bữa ở nhà hàng. Lần này có thể thuận lợi điều tra rõ ràng phạm tội 6 phạm pháp luật của nhà họ Trương. Em với tư cách là người tố cáo đã đóng một vai trò vô cùng quan trọng. Phía Ủy ban kiểm tra rất tán dương hành động dĩ muốn biểu dương công khai, nhưng lo ngại cho sự an toàn của em, nên quyết định khen thưởng kín đáo, ủy thác anh trao phần thưởng cho em. Trong này có một tờ giấy chứng nhận hành động nghĩa hiệp, một bức thư biểu dương cùng 5.000 tệ tiền thưởng. Ngoài ra Ủy ban kiểm tra cam kết, nếu em cần, sau này họ sẽ hỗ trợ nhất định trong vấn đề việc làm. 5.000 tệ sao nhiều thế ạ? Đây chỉ là phần thưởng bước đầu thôi. Đợi vụ án được xét xử xong xuôi, ước chừng cấp trên sẽ còn có phần thưởng nữa. Đây đều là những thứ em xứng đáng được nhận. Em hiểu rồi. Anh Cố nhà họ Trương lần này thực sự ngã ngựa rồi chứ ạ? Sẽ không có chuyện Đông Sơn tái khởi. Không đâu, bọn họ hoàn toàn tiêu rồi. Trương đại tá nhiều năm qua lợi dụng chức vụ, vơ vét tiền của vô tội vạ, liên quan đến nhiều tội danh kinh tế, số tiền cực kỳ lớn, tình tiết nghiêm trọng. Chỉ là vụ án quá lớn và phức tạp, nhiều người bị lôi kéo vào, ước chừng phải một thời gian nữa mới có kết quả cuối cùng. Tốt quá rồi, đúng là ta không thắng nổi chính. Còn ông nội của Trương Đình Đình thì sao ạ? Em nghe nói ông nội cô ta đóng vai trò rất lớn trong chuyện này. Ông ta có bị điều tra không? Tất nhiên rồi. Chỉ cần có liên quan đều phải tiếp nhận điều tra. Ủy ban kiểm tra làm việc sẽ không vì ông ta là ai mà nương tay đâu. Chỉ cần làm những việc xấu phạm đều sẽ phải chịu sự trừng trị nghiêm khắc của pháp luật. Công lao cao đến mấy cũng không thoát được đâu. Diệp Linh thở phào một hơi nhẹ nhõm. Nỗi uất nghẹn trong lòng bấy lâu tan biến sạch sành xanh. Tốt quá rồi, cuối cùng cũng có thể đòi lại công bằng cho Lưu Bình rồi. Cố Cảnh Nhiên lại lấy ra một chiếc hộp nhỏ màu xanh thẫm.
Đây là cái gì ạ? Anh đi công tác ở Thâm Quyến thấy cái này. Nghĩ rằng em đeo sẽ rất đẹp, nên muốn mua tặng em. Cái này, món quà này quý giá quá, em không nhận được đâu. Chiếc đồng hồ này ở Thâm Quyến thực sự không là gì cả. Mỗi ngày em đều phải đi học. Có đồng hồ xem giờ cũng tiện hơn. Lần này em tố cáo nhà họ Trương có công, chứng cứ xác thực, giúp Ủy ban kiểm tra tóm gọn được người nhà họ Trương. Nếu không sau này bọn họ gây ra Ủy ban kiểm tra quân khu cũng sẽ bị liên lụy theo. Mẹ anh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nên mẹ anh đặc biệt dặn dò anh phải tặng em một món quà để bày tỏ lòng cảm ơn. Nếu em không nhận, mẹ anh sẽ trách anh làm việc không nên hồn đấy. Chiếc đồng hồ này đẹp thật đấy. Em thích là tốt rồi. Sau khi quay về nhà họ Diệp, Mạnh Tử Hàm tính tình thay đổi hẳn, cảm thấy tương lai mịt mờ, làm việc ở nhà ăn lúc nào cũng ngủ rũ, hay đến giờ nghỉ chưa rảnh rỗi, cảm giác bơ vơ không nơi nương tựa lại trào dâng. Nước mắt không kìm được mà đong đầy hốc mắt, đang lúc đau buồn. Trước mặt đột nhiên xuất hiện một bàn tay đàn ông, ngón tay trắng trẻo thon dài, đầu ngón tay còn kẹp một chiếc khăn tay. Nào lau nước mắt đi. Mạnh Tử Hàm kinh ngạc ngẩng đầu, phát hiện người đưa khăn giấy là người cô ta biết, phó chủ nhiệm xưởng cơ khí Lưu Minh Hiên, khoảng 26-27 tuổi, cử chỉ toát lên vẻ thư sinh. Trong nhà máy không ít cô gái trẻ đều lén lút rất đập lòng về anh ta. Tiểu Mạnh sao lại trốn ở đây khóc nhè một mình thế này? Gặp phải chuyện gì khó khăn rồi sao? Cứ nói ra xem anh có giúp được gì không? Không có gì, chỉ là mắt bị dính cát thôi. Mắt dính cát sao? Có cần anh thổi giúp em không? Không cần đâu. Đã khỏi rồi à? Tiểu Mạnh sắc mặt em không được tốt lắm, phải chú ý nghỉ ngơi đấy nhé, đừng để hỏng cả sức khỏe. Mạnh Tử Hàm nhìn ánh mắt nồng nhiệt của anh ta, trong lòng khẽ động. Anh ta không phải là có thiện cảm với mình đấy chứ? Lưu Minh Hiên trông cũng bảnh bao, công việc cũng tốt, lại còn là nghiên cứu sinh. Hiện tại tuổi còn trẻ đã làm phó chủ nhiệm, sau này chắc chắn tiền đồ rộng mở. Nếu có thể nắm giữ được anh ta thì còn có ích hơn cái tên Quách Nhất Phi kia nhiều. Chủ nhiệm Lưu à, có khó khăn gì thì cứ nói ra, đừng để trong lòng. Mạnh Tử Hàm cắn môi. Ở đây thực sự không tiện để nói chuyện. Hôm nay có thể gặp em ở đây là duyên phận. Thế này đi, buổi tối cùng đi ăn một bữa. Em cứ thong thả nói cho anh nghe. Thế này đi, tối nay cùng đi ăn một bữa nhé. Có gì cứ từ từ kể tôi nghe. Gia đình phe ác hoàn toàn sụp đổ. Trương Đình Đình bị cảnh sát bắt vì liên quan đến một vụ án mạng. Tôi không chỉ nhận được phần thưởng vì hành động nghĩa hiệp, mà còn nhận được chiếc đồng hồ do Cố Cảnh Nhiên tặng. Còn Mạnh Tử Hàm vừa mới được thả ra thì đang ngồi khóc lóc thảm thiết ở nhà ăn. Không ngờ lại được Lưu Minh Hiên ở xưởng cơ khí chủ động bắt chuyện. Đối phương còn nhân cơ hội hẹn cô ta tối nay đi ăn cơm. Được thôi, Lưu Minh Hiên rất vui mừng. Hắn ta đã chú ý đến Mạnh Tử Hàm từ trước rồi. Trông thanh tú dễ nhìn, lại còn có chút dáng vẻ đáng thương khiến người ta muốn che chở, rất đúng gu của hắn. Cứ ngỡ phải tốn chút công sức, không ngờ lại bắt gặp cô ta đang trốn ở đây khóc. Đây chẳng phải là cơ hội trời cho sao? Vậy 6 giờ rưỡi tối nay nhé. Mỹ Câu, anh mời em đi ăn. Có chuyện gì khó khăn cứ nói với anh. Cô ơi, tối nay phó chủ nhiệm Lưu mời con đi ăn. Con không ăn cơm ở nhà đâu. Phó chủ nhiệm Lưu nào? Còn ai vào đây nữa? Lưu Minh Hiên ở xưởng cơ khí chứ ai. Sao tự nhiên cậu ta lại mời con đi ăn? Điều kiện của cậu ta tốt lắm đấy. Không biết bao nhiêu cô gái muốn tìm hiểu cậu ta đâu. Mau kể cô nghe xem nào. Hai đứa quen nhau từ khi nào thế? Mạnh Tử Hàm bèn kể lại chuyện tình cờ gặp Lưu Minh Hiên một lượt. Cô thấy phó chủ nhiệm Lưu đó 8 phần là có ý với con rồi. Cậu ta đúng là một nhân tài hiếm có, ngoại hình sáng sủa, lại còn là nghiên cứu sinh. Trẻ tuổi thế đã lên chức phó chủ nhiệm rồi. Tương lai sau này rộng mở lắm. Nếu con mà thành đôi với cậu ta thì đúng là chuyện đại hỷ. Hôm nay con về nhà sớm chút, lau mà trang điểm cho thật đẹp, cố gắng để lại ấn tượng tốt cho người ta. Một mình con làm không tiện, để cô giúp con. Hay là chúng ta xin nghỉ sớm một tiếng để về nhà chuẩn bị. Có cần thiết vậy không cô? Làm phức tạp quá liệu có khiến người ta coi thường không? Tất nhiên là cần rồi. Bây giờ là cậu ta chủ động tìm con phải thể hiện thái độ ra chứ. Nếu cứ lơ là đại khái, người ta lại tưởng con không có ý đó, rồi rút lui thì tính sao? Cái này là do con chưa có kinh nghiệm, phải nghe lời cô. Nếu con thực sự gả được cho phó chủ nhiệm Lưu thì cả đời này coi như có chỗ dựa, cô cũng có thể. Yên tâm rồi, cô à. Kìa, cô nói đi đâu thế? Người ta mới mời con đi ăn một bữa thôi mà. Đã đến mức kết hôn đâu cơ chứ. Vạn sự khởi đầu nan, chỉ cần khởi đầu tốt đẹp thì chuyện sau này sẽ dễ dàng thôi.
Cô ơi, cũng sắp đến giờ rồi, con đi trước đây. Tối đó, khi Mạnh Tử Hàm đã sửa soạn xong xuôi, vừa bước ra đến cửa, thì Diệp Chính Hoa đi làm về. Cô định đi đâu đấy? Trang điểm loài lẹt thế này định đi đâu đàn đúng hả? Con bé đi ăn với phó chủ nhiệm Lưu ở nhà máy. Chẳng lẽ không được ăn mặc đẹp một chút sao? Phó chủ nhiệm Lưu nào? Lưu Minh Hiên ấy. Phó chủ nhiệm xưởng sửa chữa ông Tô. Ông không biết cậu ta à? Đó là vị chủ nhiệm trẻ tuổi tài cao nhất nhà máy mình đấy. Tiểu Hàm mà thành đôi với cậu ta thì sau này còn lo lắng gì nữa? Hai người các người bị ngốc à? Lưu Minh Hiên là hạng người gì mà các người cũng dám đâm đầu vào? Cậu ta về nhà máy mấy năm nay đã chiêu hoa ghẹo nguyệt bao nhiêu cô gái rồi. Đã thành với ai đâu? Hắn ta đúng là một tên dâu xanh chính hiệu, dưới danh nghĩa tìm hiểu để giở trò lưu manh thôi. Ông nghe mấy chuyện đó ở đâu thế? Tôi làm ở nhà ăn bao lâu nay, chưa từng nghe ai nói xấu chủ nhiệm Lưu một lời nào. Chắc chắn toàn là chuyện thêu dệt không có thật. Sao lại là chuyện không có thật chứ? Hắn ta là loại người thế nào bà không rõ, nhưng tôi thì rõ mồn một. Tôi tận mắt thấy hắn ta với mấy cô gái trong nhà máy lôi lôi kéo kéo với nhau. Bà làm việc gì cũng phải động não chút đi chứ. Lưu Minh Hiền điều kiện tốt, lại là nghiên cứu sinh. Nếu thực sự là người tử tế đàng hoàng thì sao gần 30 tuổi rồi mà chưa có đối tượng? Người bằng tuổi hắn con cái đã chạy tung tăng khắp nơi rồi. Cái gì mà gần 30? Không phải mới 25 tuổi sao? Ngay cả cậu ta bao nhiêu tuổi cũng không biết mà đã cuống cuồng đòi tìm hiểu rồi. Hắn ta 29 tuổi rồi, sắp 30 đến nơi, chỉ là suốt ngày chạy chút điệu đà, cố tình ăn mặc để trông trẻ ra thôi. Tuổi lớn một chút thì sao chứ? Càng biết chiều chuộng người khác. Hơn nữa người ta còn là nghiên cứu sinh, lại còn đẹp trai. Tiêu chuẩn cao một chút không được à? Tiểu Hàm nhà mình đâu có giống với mấy đứa nữ công nhân bình thường kia. Tôi thấy chuyện này chắc chắn thành công. Đến lúc đó ông có cháu rể là chủ nhiệm xưởng, tha hồ mà nở mày nở mặt, tôi chẳng thèm. Lời nói nhảm với bà. Hai người đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Đến lúc bị người ta chiếm tiện nghi rồi đá sang một bên thì đừng có đến tìm tôi mà khóc. Ông sao lại nói thế hả? Chẳng lẽ không muốn Tiểu Hàm được tốt đẹp một chút sao? Vừa mới bắt đầu mà ông đã chu ẻo nó thế rồi. Được, nó mà gả được cho Lưu Minh Hiên, tôi sẽ đợi uống rượu mừng của nó. Còn Diệp Linh Thần biết chuyện Mạnh Tử Hàm có đối tượng đã là chuyện của một tuần sau đó rồi. Phùng Lâm Lâm vẻ mặt đầy bí hiểm nói, có một tin bắt quái động trời muốn kể cho cô nghe. Chuyện này có liên quan gì đến tôi không? Mê mông, liên quan lớn luôn ấy chứ. Rốt cuộc là chuyện gì? Mạnh Tử Hàm có bồ rồi. Cậu xem có liên quan đến cậu không? Thật sao? Là ai vậy? Cố Nhất Phi à? Nếu là Cố Nhất Phi thì gọi gì là tin bác quái động trời nữa? Không phải Cố Nhất Phi. Không phải Cố Nhất Phi sao? Vậy thì là ai? Không phải người cậu quen đâu. Chỉ là danh tính người đàn ông này, tớ đảm bảo cậu nghe xong không thể ngờ tới. Rốt cuộc là ai hả? Cậu mà không nói nữa là tớ cù lét cậu đấy. Tớ nói mà, chuyện này là mẹ tớ kể cho tớ nghe. Hôm đi mua sắm, bà ấy nhìn thấy Mạnh Tử Hàm đang ôm ấp thắm thiết với một người đàn ông, tình tứ lắm luôn. Nghe nói là một phó chủ nhiệm xưởng ở nhà máy, tên là Lưu Minh Hiên. Lưu Minh Hiên sao? Phó chủ nhiệm xưởng. Bao nhiêu tuổi rồi? Chưa đến 30, cũng gọi là trẻ tuổi tài cao. Nhưng nhân phẩm thì không tốt lắm đâu nhé. Sao lại thế? Nghe mẹ tớ nói Lưu Minh Hiên đó phong lưu lắm. Trước đây còn bắt cá hai tay, cùng lúc quen hai nữ công nhân. Cuối cùng bị phát hiện, hai người phụ nữ đó cãi nhau ầm ĩ cả nhà máy, làm loạn một trận ra trò luôn. Công đoàn phải can thiệp để hòa giải. Mẹ tớ chính là người hòa giải đấy. Thế thì chẳng phải là một tên công tử đào hoa sao? Chứ còn gì nữa. Tớ nói cho cậu nghe, vẫn chưa hết đâu. Nghe nói trước đây hắn còn cầu hôn một cô gái. Mọi người cứ ngỡ họ sắp cưới đến nơi rồi. Kết quả cậu đoán xem thế nào? Tên Lưu Minh Hiền đó đột ngột đòi chia tay. Cô gái kia chưa đầy 2 tháng sau thì phát hiện có thai. Lưu Minh Hiền còn không chịu nhận, bảo là hai người đã chia tay rồi. Nói chung là nhất quyết không thừa nhận đứa bé liên quan đến hắn. Đây chẳng phải là mượn danh nghĩa yêu đương để giở trò lưu manh sao? Đúng là kẻ lừa đảo tình cảm. Nhà họ Diệp không ai còn Mạnh Tử Hàm sao? Dù gì cũng phải khuyên nhủ cô ta chứ. Người ta còn đang hớn hở lắm. Chỉ mong đẩy con bé đi thêm vài bước để sớm kết hôn thôi. Tốt nhất là sang năm có cháu bé luôn. Mẹ tớ cũng thật là hay lo chuyện bao nghĩ, dù sao cũng là hàng xóm lâu năm. Mạnh Tử Hàm lại là đứa trẻ bà nhìn từ nhỏ mà lớn lên, không đỡ để con bé bị lừa, nên mới đi nhắc nhở dì Mạnh, bảo dì ấy đừng có vội vàng quá, nên tìm hiểu kỹ nhân phẩm của Lưu Minh Hiên rồi hãy quyết định. Từ Ngọc Như với tư cách là người hòa giải năm đó nên nắm rất rõ chuyện này. Chị ấy đặc biệt đến nhà ăn tìm Mạnh Tuyết Vân, kể chi tiết những chuyện xấu xa, trăng hoa của Lưu Minh Hiên kể từ khi hắn vào nhà máy đến nay. Chuyện cũ dịch từ đời nào rồi sao chị vẫn còn nhắc lại thế?
Đều là do mấy đứa con cái đó không biết giữ mình. Thấy điều kiện của Tiểu Lưu tốt nên cứ cố tình bám lấy người ta thôi. Làm sao mà trách Tiểu Lưu được chứ? Này cô Mạnh, tôi cũng vì nể tình hàng xóm bao nhiêu năm qua nên mới đến nói với cô những lời này. Tên Lưu Minh Hiên đó thực sự không phải người tốt đâu. Tiểu Hàm đã trải qua nhiều chuyện rồi, đừng để nó lại ngã đau ở chỗ này nữa. Chị Từ à, chuyện của Tiểu Hàm nhà tôi tự biết chừng mực. Tôi sẽ thay nó kiểm soát kỹ càng. Chị không cần phải bận tâm quá nhiều đâu. Hơn nữa, cho dù những chuyện chị nói là thật thì đó cũng là chuyện quá khứ rồi. Đó là vì hắn chưa gặp được Tiểu Hàm nhà chúng tôi. Bây giờ tình hình đã khác rồi. Chỉ cần hiện tại cậu ta thật lòng yêu thương Tiểu Hàm nhà tôi là được. Từ Ngọc Như nghe những lời của Mạnh Tuyết Vân mà tức đến mức phát cười. Được rồi, lời cần nói tôi đã nói rồi. Nghe hay không là tùy cô. Đến lúc xảy ra chuyện thì đừng có trách tôi không nhắc trước. Có thể xảy ra chuyện gì chứ? Tôi biết có không ít người đang ghen tị với Tiểu Hàm nhà tôi. Ghen tị vì nó tìm được người yêu tốt như vậy. Dù sao thì ngay cả khi tốt nghiệp đại học, con cái của một số người cũng chưa chắc đã tìm được đối tượng tốt thế này đâu. Nhấn vào chương trình nhỏ ở góc dưới bên trái video game trên trang để xem trước nội dung các tập tiếp theo. Cô em họ vào làm việc ở nhà ăn, không ngờ lại lọt vào mắt xanh của phó chủ nhiệm Lưu Minh Hiên. Người mẹ vô cùng vui sướng, cảm thấy cháu gái mình đã trèo được cành cao. Từ Ngọc Như tốt bụng nhắc nhở bà ta rằng Lưu Minh Hiên nhân phẩm cực kém, lại còn có tính phong lưu. Mạnh Tuyết Vân lại không thèm để tâm, còn quay sang cắn ngược lại người ta là đang ghen tị. Bà thật đúng là không thể lý giải nổi. Đúng là tôi uống nhầm thuốc rồi, nên mới nghĩ đến việc giúp được một tay thì giúp. Ai ngờ lại bị bà ta làm nhục cho một trận. Thôi kệ đi, cứ để bà ta đắc ý. Dù sao đến lúc đó người khóc cũng không phải là tôi. Thế là cuối tuần khi Phùng Lâm Lâm về nhà, Từ Ngọc Như đã lôi cô ấy ra than vãn hồi lâu. Mẹ tớ còn nói Mạnh Tuyết Vân rất khẳng định với bà ấy rằng Mạnh Tử Hàm và Lưu Minh Hiên đã bắt đầu chuẩn bị kết hôn rồi. Kết hôn? Mạnh Tử Hàm đã đủ tuổi đâu, chứ còn gì nữa. Nhưng Mạnh Tuyết Vân nói họ đã gặp mặt cha mẹ hai bên rồi. Đến lúc tổ chức đám cưới xong là về ở với nhau luôn. Đợi khi nào đủ tuổi thì mới đi đăng ký kết hôn sao? Hai người họ mới ở bên nhau được bao lâu chứ? Đây chẳng phải là chiêu trò cũ mà Lưu Minh Hiên từng dùng sao? Định bổn cũ soạn lại để lừa thêm một người nữa à? Mạnh Tử Hàm đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Chúng ta cứ chống mắt lên mà xem kịch hay thôi. Mặt khác, chính sách mua nhà của nhà máy thép đã được ban hành. Căn nhà phúc lợi của gia đình chỉ cần bỏ tiền ra là có thể mua đất quyền sở hữu, biến nó thành tài sản của riêng mình. Diệp Chính Hoa tìm đến Diệp Linh Thần. Diệp Linh Thần không những không đưa tiền mà còn tống Diệp Chính Hoa vào đồn cảnh sát. Diệp Chính Hoa càng nghĩ càng tức, bèn đổ hết mọi trách nhiệm lên đầu Mạnh Tuyết Vân. Sự oán hận bà ta trong lòng ông ta ngày càng sâu sắc. Khi ông ta đang ngồi hậm hực thì Tiểu Hoàng, một công nhân tạm thời mới đến, mỉm cười đi tới. Bác Diệp, trong cốc của bác hết nước rồi kìa, để cháu đi rót thêm cho bác nhé. Chưa đợi Diệp Chính Hoa kịp phản ứng, Tiểu Hoàng đã nhanh nhẹn cầm lấy tách trà đi rót nước. Tiểu Hoàng là người từ huyện lân cận đến, gần 30 tuổi rồi mà vẫn chưa kết hôn. Diệp Chính Hoa có ấn tượng rất tốt về cô ấy. Chẳng mấy chốc, Tiểu Hoàng tươi cười bưng tách nước quay lại, cẩn thận đặt lên bàn. Nước của bác Diệp đây ạ. Cảm ơn cháu. Bác Diệp, trông bác có vẻ không được vui lắm. Bác có chuyện gì phiền lòng sao? Không có gì, chỉ là gặp chút rắc rối nhỏ trong công việc thôi. Bác ơi, nếu bác có chuyện gì buồn, bất cứ lúc nào bác cũng có thể kể với cháu. Biết đâu nói ra một hồi lại tìm được cách giải quyết thì sao? Tiểu Hoàng mỉm cười trúng chím, rồi quay người rời đi. Diệp Chính Hoa nhìn theo bóng dáng mảnh mai của cô ấy, trong lòng không khỏi xao xuyến. Tiểu Hoàng này chẳng lẽ lại có thiện cảm với mình? Dù mình đã hơn 40 tuổi rồi, nhưng dáng người vẫn cao ráo, phong độ, gương mặt lại chính trực, đĩnh đạc. Tiểu Hoàng từ dưới quay lên, gặp được một người đàn ông ưu tú như mình, bị thu hút cũng là chuyện bình thường thôi. Diệp Chính Hoa hễ nghĩ đến Mạnh Tuyết Vân là lại thấy chán ghét vô cùng, cảm thấy thật sự không thể tiếp tục chung sống với bà ta được nữa. Một ý nghĩ dần nảy sinh trong đầu, có lẽ mình nên đổi vợ khác. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Diệp Chính Hoa quyết định theo đuổi hạnh phúc của nửa đời còn lại, để trái tim mình được tự do một lần. Đời người ngắn ngủi, phải kịp thời hưởng lạc, dũng cảm theo đuổi hạnh phúc. Sau khi đưa ra quyết định này, Diệp Chính Hoa cũng không vội mua nhà nữa. Ông ta đứng trước gương soi tới soi lui, cảm thấy bản thân mình đúng là đẹp trai quá đi mất. Mạnh Tuyết Vân dù trong đầu chỉ toàn nghĩ đến việc làm sao để giúp Mạnh Tử Hàm gả cho Lưu Minh Hiên, nhưng thấy Diệp Chính Hoa đột nhiên trải chút lạ thường thì vẫn cảm thấy có chút kỳ quái. Ông Diệp này, ông ăn mặc tươm tất thế này, là đi làm hay là đi xem mặt đấy? Phải đấy, tôi đang định đi xem mặt đây, để đổi một người vợ khác, vừa trẻ trung xinh đẹp, lại vừa dịu dàng, đảm đang, biết chiều chuộng chồng. Ông cũng từng này tuổi rồi, đứa trẻ đẹp nào thèm để mắt đến ông chứ?
Trừ phi là nó bị mù. Chỉ có tôi là không chê bai gì ông thôi. Ông xui xẻo đến mức này mà tôi vẫn sẵn lòng đi theo ông. Ông lo mà biết điều đi. Diệp Chính Hoa nghe xong cảm thấy rất khó chịu, lạnh lùng hừ một tiếng, không buồn tiếp lời nữa, xách cặp táp lên, rồi đi thẳng. Đàn ông 40 là một đóa hoa. Bên ngoài thiếu gì người có mắt nhìn anh hùng. Cứ đợi đến ngày đó đi, bà sẽ phải hối hận cho mà xem. Trước mắt đã kết thúc kỳ thi cuối kỳ của đại học. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc đứng bên lề đường đợi Diệp Linh Thần. Diệp Linh Thần vừa định lên tiếng chào hỏi, thì Diệp Lâm Bắc nhanh mắt đã nhìn thấy cô. Chị ơi, chẳng phải các em vẫn chưa thi cuối kỳ sao? Sao lại chạy đến đây thế này? Bọn em nghe nói chị thi xong rồi nên đặc biệt đến thăm chị đấy. Diệp Linh Thần nhìn ngắm khuôn mặt của hai đứa, bị gió lạnh thổi cho đỏ ửng cả lên. Trong lòng hai người cảm thấy ấm áp, nhưng ngoài mặt vẫn không lộ chút cảm xúc nào. Chị có gì mà xem chứ? Không ở nhà lo ôn thi cho tử tế. Nếu thi không tốt thì có hối hận cũng muộn rồi. Chị cứ yên tâm đi. Bình thường bọn em học tập rất nghiêm túc, nên đã ôn tập xong từ lâu rồi. Đi thi chắc chắn không có vấn đề gì. Đúng, bọn em là kiểu thi lớn chơi lớn, thi nhỏ chơi nhỏ, không thi không chơi. Tuyệt đối không có chuyện nước đến chân mới nhảy đâu. Được rồi, biết hai đứa giỏi rồi. Ngoài trời khá lạnh. Đi thôi, về nhà chị. Thật sao? Tuyệt quá. Em đã muốn đến tham quan từ lâu rồi. Đến căn nhà thuê của Diệp Linh Thần, hai anh em song sinh lập tức bị cách bài trí trong phòng thu hút. Chị ơi, nhà của chị đẹp thật đấy. Còn đẹp hơn cả nhà mình nữa. Đúng thế. Sau này em kiếm được tiền cũng sẽ thuê một căn nhà như thế này. Người nhà có biết hai đứa đến đây không? Dạ không, bọn em làm bài xong thấy rảnh quá, nên muốn đến thăm chị thôi. Bố mẹ dạo này bận lắm, chẳng có thời gian mà quản bọn em đâu. Thật là quá đáng. Chị đã vất vả thế này rồi mà còn luôn tìm cách bòn rút tiền của chị. Không sao đâu, ông ta đến trường làm loạn một lần rồi, mọi người đều không giúp ông ta. Sau đó cũng không thể đến nữa, cũng không gây ra phiền hà gì cho chị. Có lẽ ông ta không rảnh để đến tìm chị đâu. Chị có biết tình hình hiện tại của bố thế nào không? Mê mơn, tình hình gì thế? Bố hình như đang yêu đương rồi. Cái gì? Yêu đương à? Thật đấy chị ạ. Bố bảo ông ta không định mua nhà nữa, cứ ở thế này thôi. Nhưng theo quan sát của bọn em, dạo này ngày nào ông ta cũng chảy chút bóng bẩy, còn xịt nước hoa lên người nữa. Mùi nồng nặc đến nhức cả mũi. Trước đây ông ta có bao giờ như thế đâu. Hơn nữa, ăn cơm tối xong là không chịu ở nhà, cứ bảo là đi tản bộ. Trời lạnh như thế này, chị bảo ông ta đi tản bộ cái gì chứ? Bọn em thấy chắc chắn là có vấn đề. Em với anh đã bí mật đi theo sau ông ta, muốn xem rốt cuộc ông ta định làm gì. Hai đứa còn theo dõi ông ta nữa à? Chủ yếu là vì biểu hiện gần đây của ông ta quá khả nghi. Kết quả thế nào? Kết quả là bọn em thấy bố đi được một lúc thì gặp một người phụ nữ. Người đó trông khá trẻ trung. Hai người chào hỏi nhau rồi cùng đi tản bộ. Họ vừa đi vừa nói cười vui vẻ, nhưng đứng cách nhau khá xa, chỉ là khoảng cách bình thường thôi, cũng không có cử chỉ thân mật gì cả. Nhưng bọn em cứ cảm thấy có gì đó không ổn. Dù sao thì cái trạng thái đó của ông ta cứ như con công xòe đuôi ấy, phấn khích vô cùng. Không phải yêu đương thì là cái gì chứ? Chẳng lẽ Diệp Chính Hoa muốn ngoại tình, theo đuổi mùa xuân thứ hai sao? Hai đứa đều phát hiện ra ông ta có vấn đề. Chẳng lẽ Mạnh Tuyết Vân lại không nhận ra chút gì sao? Hai người họ dù sao cũng chung sống sớm tối với nhau mà. Đừng nhắc nữa, mẹ bây giờ trong mắt chỉ có Mạnh Tử Hàm thôi, làm gì có thời gian mà quản bố chứ? Đúng thế, mẹ dạo này dồn hết tâm trí vào việc chuẩn bị tuần trăng mật cho Mạnh Tử Hàm. Từ quần áo phụ nữ đến chị hận không thể đem hết đồ tốt cho cô ta. Bọn em cũng không phải là chưa từng nói với bà ấy. Tiểu Bắc đã nói với bà ấy là bố dạo này rất chăm chút vẻ ngoài. Liệu có ý đồ gì khác không? Kết quả chị đoán xem mẹ nói thế nào. Mê mông, bà ấy nói thế nào? Diệp Lâm Bắc lập tức đứng dậy, bĩu môi bắt chước giọng điệu của Mạnh Tuyết Vân. Cái hạng người như bố các anh á, ai mà thèm để mắt đến chứ? Nếu ông ta thực sự có ý đồ gì thì ly hôn luôn cho rồi. Tôi còn mong còn chẳng được nữa là mau cút xéo cho rảnh mắt, rồi sau đó chẳng còn chuyện gì nữa. Dường như bà ấy chẳng hề bận tâm chút nào, nhưng bọn em cứ thấy sắp có chuyện xảy ra. Trạng thái đó của bố rõ ràng là trái tim đang xuống sang rồi. Mẹ không quản thì bọn em cũng chẳng có cách nào. Nhà mình bây giờ chẳng giống ngày xưa chút nào cả, cứ như một nắm cát rời rạc vậy. Có khi Mạnh Tử Hàm dọn đi rồi thì mọi chuyện sẽ tốt lên thôi. Hy vọng là vậy. Từ miệng bạn bè mà biết được cô em họ Mưu Mô Mạnh Tử Hàm cư nhiên lại yêu đương rồi. Điều khiến tôi bất ngờ hơn là cha tôi cũng giống như đón mùa xuân thứ hai, suốt ngày cháu chốt ăn diện, thậm chí còn nảy ra ý định đổi vợ. Sau khi hai anh em sinh đôi bí mật theo dõi cha, đã nhắc nhở mẹ, nhưng Mạnh Tuyết Vân hoàn toàn không tin, chỉ coi đó là lời nói đùa. Đúng rồi, nó yêu đương rồi. Chẳng lẽ là anh chàng phong lưu nào đó trong nhà máy chúng ta sao? Nhưng Mạnh Tử Hàm nói đã một lòng một dạ với anh ta rồi. Hai người họ dự định đi hưởng tuần trăng mật.
Hưởng tuần trăng mật về sẽ chuyển đến nhà Nam Nam ở. Mê mông, mẹ tôi thấy điều kiện của đằng trai tốt quá, sợ của hồi môn quá kém. Mạnh Tử Hàm về nhà chồng bị người ta coi thường. Dù sao thì mẹ tôi bây giờ chỉ muốn dành hết tiền bạc làm của hồi môn cho Mạnh Tử Hàm. Bây giờ chỉ khi Mạnh Tử Hàm ở nhà, mẹ mới nấu thức ăn ngon. Nó không có nhà thì ăn thức ăn thừa mang từ nhà ăn về. Chúng tôi còn không được phàn nàn. Cứ phàn nàn là bà ấy lại bảo Mạnh Tử Hàm không cha không mẹ rất đáng thương. Có Mạnh Tử Hàm ở đây, chúng tôi mới không phải là trẻ mồ côi. Sống chết của con ruột cha mẹ đều không quan tâm. Chúng tôi còn thảm hơn nó nhiều. Thật không biết cha của Mạnh Tử Hàm đi đâu rồi. Nếu ông ta có thể quay về đón nó đi thì tốt biết mấy. Đúng vậy, nếu cha nó quay về, Tổng không thể nào bắt mẹ tôi phải lo lắng chuyện hồi môn chứ. Mê mông, Mạnh Tuyết Vân, bà ta sẽ lo cho Mạnh Tử Hàm. Các em đừng hy vọng quá nhiều. Cha nó năm đó có thể vứt bỏ nó nhỏ như vậy cho bà ta. Chị vừa đi là hơn 10 năm không lộ diện, hoặc là không còn trên đời nữa, hoặc là cực kỳ thiếu trách nhiệm. Nếu thực sự xuất hiện, em là không phải chuyện tốt gì. Đến lúc đó sẽ còn khó đối phó hơn cả Mạnh Tử Hàm. Hai anh em nghe xong, thấy rất có lý, liếc nhìn nhau một cái, đồng thời thở dài. Chị ơi, chúng em bây giờ hoàn toàn không muốn ở nhà nữa. Em và Tiểu Bắc đã bàn bạc kỹ rồi. Thi đại học nhất định phải thi ra ngoại tỉnh, càng xa nhà càng tốt. Chúng em cũng không trông mong họ cho tiền sinh hoạt, học phí. Phải giống như chị, tự mình đi làm thêm, tự nuôi sống bản thân. Diệp Linh Thần không ngờ rằng tình hình nhà họ Diệp đã tồi tệ đến mức ngay cả hai đứa em trai cũng không chịu nổi nữa. Họ tỉnh táo hơn chính mình ở kiếp trước, không còn hy vọng vào cha mẹ, mà bắt đầu lo toan cho tương lai rồi. Thấy thời gian cũng hòm hòm rồi, hai anh em sinh đôi chào tạm biệt để về nhà. Diệp Linh Thần giữ họ lại ăn cơm tối. Không được, hôm nay Mạnh Tử Hàm lại về ăn cơm. Mẹ chắc chắn sẽ nấu món ngon. Chúng em không thể để nó hưởng lợi một mình được. Mẹ bảo chúng em phải nhường nhịn nó. Chúng em nhất quyết không nhường. Dựa vào cái gì chứ? Được rồi, vậy chị không giữ các em nữa. Đợi thi xong chị sẽ mời các em một bữa thật ngon. Cảm ơn chị. Phía bên kia, Mạnh Tử Hàm và Mạnh Tuyết Vân vừa ra khỏi cửa, đã ba chân bốn cẳng chạy thẳng đến công đoàn nhà máy. Hóa ra cách đây không lâu, khi Mạnh Tử Hàm và Lưu Minh Hiên đi du lịch tuần trăng mật ở Hải Thành, đã gặp nhóm người Thẩm Ngạn Lâm và Diệp Linh Thần. Lưu Minh Hiên nảy sinh ý đồ xấu với Diệp Linh Thần, nhưng lại bị nhóm người Diệp Linh Thần đánh cho một trận, còn phải vào đồn cảnh sát. Mạnh Tử Hàm kéo Mạnh Tuyết Vân cũng đang đầy vẻ mệt mỏi. Dáng vẻ hùng hổ của hai người lập tức thu hút sự chú ý của người qua đường. Tiểu Mạnh không phải cùng đối tượng đi Hải Thành rồi sao? Đây là vừa mới về đến nhà phải không? Sao cả dáng vẻ đều thay đổi thế này? Trông như kẻ ăn xin vậy. Đây là bị người ta cướp rồi à? Tôi thấy có khả năng đấy. Tiểu Mạnh, hai người bị làm sao thế này? Có chuyện gì xảy ra vậy? Còn chẳng phải là cái tên Lưu Minh Hiên kia sao? Cô ơi, đừng nói. Mạnh Tử Hàm nhanh tay lẹ mắt, chộp lấy cánh tay của Mạnh Tuyết Vân, cố sức lắc đầu ngăn cản bà ta. Mạnh Tuyết Vân chỉ đành nuốt lời vào trong, cúi đầu bước tiếp. Hai người hớt hải xông vào văn phòng công đoàn. Chị Su, chị phải làm chủ cho em. Sao em lại thành ra nông nỗi này? Là bị cướp ở Hải Thành rồi phải đi xin ăn về đây à? Mạnh Tử Hàm nghe chị ta nói vậy, nghĩ đến nỗi khổ suốt dọc đường đi, nước mắt lã chã rơi xuống, nghẹn ngào không nói nên lời. Chị Vương vội vàng lại gần an ủi cô ta, nhưng chị càng khuyên thì cô ta càng khóc dữ dội hơn. Tiểu Mạnh, Tiểu Hàm sao vậy? Ôi, Mạnh Tuyết Vân thở dài một tiếng. Đến nước này rồi, Mạnh Tử Hàm vẫn còn đang giữ thể diện cho tên cha nam đó. Tư Ngọc Như nhớ lại những lời đồn đại trong nhà máy trước đó, chợt hiểu ra mọi chuyện. Chị liếc nhìn bộ dạng thê thảm của Mạnh Tử Hàm, không có lấy nửa phần đồng cảm. Tôi đã từng khuyên bảo hết lời rồi, họ cứ nhất quyết không nghe. Còn quay lại cắn ngược một cái. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của nhân viên. Có chuyện gì thì cứ nói đi chị Su. Nhưng chị phải làm chủ cho Tiểu Hàm đấy. Nó bị cái thằng khốn Lưu Minh Hiên đó hại thảm rồi. Chị Su, chị giúp em với. Lúc trước khi chị khuyên em, là em bị mỡ lợn làm mờ mắt, không nghe lời chị. Bây giờ em thực sự hối hận chết đi được. Anh ta không phải là con người nữa. Lúc ở bên cạnh em, còn âm thầm theo đuổi bạn cùng phòng của chị họ em. Lần này đi Hải Thành, lại theo dõi chị họ em, muốn theo đuổi chị ấy. Chị họ em đã báo cảnh sát. Anh ta liền đem cơn giận trút lên đầu em. Anh ta bỏ mặc em một mình ở Hải Thành, lấy sạch tiền của em, cũng không trả tiền phòng, còn hủy vé máy bay của em nữa. Em không còn một xu dính túi. Nếu không phải cô gom góp khắp nơi giúp em mua một tấm vé tàu ghế cứng, thì có lẽ em vẫn còn đang kẹt ở Hải Thành rồi. Chuyện đó cũng thôi đi, em còn chưa về tới nơi. Anh ta đã gửi hóa đơn về nhà, tính hết tất cả tiền chi tiêu khi chúng em hẹn hò lên đầu em. Muốn em phải trả tiền. Anh ta còn có phải là đàn ông không hả?
Mạnh Tử Hàm hung hăng lau nước mắt, đưa tờ hóa đơn mà Lưu Minh Hiên gửi tới cho Từ Ngọc Như. Từ Ngọc Như nhận lấy xem qua một lượt, càng xem càng thấy tức giận. Tên Lưu Minh Hiên này thật sự quá đáng quá thể. Đúng là ăn thịt người không nhả xương. Tiểu Hàm, bây giờ em định thế nào? Có yêu cầu gì không? Chị Su nhất định sẽ cố gắng hết sức giúp em. Chị Su, em không có yêu cầu nào khác. Em muốn Lưu Minh Hiên phải chịu trách nhiệm. Lúc trước khi đi du lịch, là anh ta thế non hẹn biển nói muốn kết hôn. Em mới đi theo anh ta. Bây giờ anh ta lật mặt không nhận người. Vậy em là cái gì chứ? Nếu anh ta không cưới em sẽ kiện anh ta tội lưu manh, cho anh ta đi bóc lịch luôn. Tiểu Hàm, ký của em là em vẫn muốn kết hôn với anh ta sao? Tất nhiên rồi, anh ta phải chịu trách nhiệm với em. Từ Ngọc Như không thể tin nổi, trợn tròn mắt, nhìn sang Mạnh Tuyết Vân, muốn xác nhận xem mình có nghe lầm không. Nhưng anh ta đã đối xử với em như vậy rồi, em chắc chắn vẫn muốn gả cho anh ta sao? Hôn nhân là chuyện trọng đại cả đời, không phải là trò đùa. Bây giờ em đã nhìn rõ bộ mặt thật của anh ta rồi, thì nên tránh xa anh ta càng sớm càng tốt. Em không cần phải sợ, nhà máy sẽ giúp em đòi bồi thường. Em còn trẻ, sau này còn nhiều cơ hội để tìm được mối lương duyên tốt hơn mà. Đúng vậy đó Tiểu Hàm, đợi em thi đỗ trường đảng thì cũng là sinh viên đại học rồi. Đến lúc đó tìm một người đàn ông bổn phận, thật thà mà lấy, chẳng phải tốt hơn nhảy vào hố lửa sao? Đừng có ngốc nghếch nữa. Từ Ngọc Như và Mạnh Tuyết Vân cùng nhau khuyên nhủ, hy vọng Mạnh Tử Hàm có thể tỉnh táo lại đôi chút. Nhưng Mạnh Tử Hàm mặc cho hai người khuyên thế nào, vẫn cố chấp muốn gả cho Lưu Minh Hiên. Chị Su, cô ơi, em không còn cách nào khác. Danh tiếng của em đã bị hủy hoại rồi. Mọi người đều biết em sắp kết hôn với Lưu Minh Hiên. Chuyện nên xảy ra và không nên xảy ra đều đã xảy ra hết rồi. Nếu em không gả cho anh ta, sau này làm sao em ngẩng đầu lên nhìn ai được nữa? Người ta sẽ nói em thế nào đây? Em quan tâm người ta nói gì làm gì? Sống tốt cuộc đời của mình mới là quan trọng nhất. Loại chuyện này người ta cũng chỉ bàn tán một lúc thôi, không bao lâu sau mọi người sẽ quên hết ngay. Em vì chút danh tiếng nhất thời này mà đánh đổi cả đời mình, có đáng không? Chị Su, những đạo lý chị nói em đều hiểu, nhưng em không làm được. Em đã quyết định rồi, dù là hố lửa em cũng chấp nhận. Điều cô ta không nói ra chính là cô ta nghĩ rằng sau này sẽ không bao giờ tìm được người nào có điều kiện tốt hơn Lưu Minh Hiền nữa. Anh ta là nghiên cứu sinh đấy, sau này chắc chắn có thể làm giám đốc nhà máy. Cô ta không thể bỏ lỡ cơ hội này được. Thấy Mạnh Tử Hàm kiên trì như vậy, Từ Ngọc Như biết mình có khuyên nữa cũng chỉ là uổng công vô ích, chỉ đành cầm điện thoại trên bàn lên, gọi đến văn phòng xưởng cơ khí. Hello, xưởng cơ khí phải không? Tôi là Từ Ngọc Như ở công đoàn. Làm ơn cho tôi gặp Lưu Minh Hiên nghe máy. Chị Su hả? Lưu Minh Hiên hiện đang bận lắm, không đi được đâu. Cậu nói với anh ta là tôi, bên này có việc gấp, bắt buộc anh ta phải tới nghe điện thoại. Là về chuyện của Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm à, được rồi, tôi sẽ nói với anh ta. Lưu chủ nhiệm, nhanh lên, là chị Su tìm anh nói chuyện của Tiểu Mạnh đấy. Cô ta còn có mặt mũi mà tìm đến công đoàn sao? Hello, chị Su, có chuyện gì? Có việc gì vậy? Tiểu Lưu, cậu mau đến công đoàn một chuyến ngay. Xin lỗi chị Su, bên này tôi bận túi bụi, không có thời gian qua đó đâu. Nếu Mạnh Tử Hàm đến gây chuyện thì bảo cô ta trả lại tiền cho tôi. Ngoài ra tôi và cô ta không còn gì để nói nữa. Nói xong, Lưu Minh Hiền trực tiếp cúp máy. Người thân, em họ và mẹ vội vàng chạy đến công đoàn để kiện cáo. Hóa ra khi hai người đang hưởng tuần trăng mật ở Hải Thành, Lưu Minh Hiên nảy sinh ý đồ xấu với tôi, ngược lại bị chúng tôi dạy cho một trận, còn phải vào đồn cảnh sát. Sau khi về, anh ta cư nhiên lại đổi trắng thay đen, đòi Mạnh Tử Hàm bồi thường tiền. Từ Ngọc Như nghe xong vô cùng tức giận, lập tức gọi điện thoại tìm anh ta để đối chất, nhưng anh ta lại trực tiếp cúp máy. Đồ khốn kiếp, tôi đi xử lý hắn. Bình tĩnh lại đi, bà định chạy đi đâu chứ? Hắn đã bắt nạt Tiểu Hàm như vậy rồi, tôi nhất định phải dạy cho hắn một bài học. Thôi được rồi, tôi sẽ gọi điện lại, bà đợi đó. Hello, chủ nhiệm Lý phải không? Tôi là Từ Ngọc Như ở công đoàn đây. Ở đây có một số việc cần Lưu Minh Hiên phối hợp điều tra. Ông bảo anh ta qua đây ngay lập tức. Trong vòng 10 phút nữa mà tôi không thấy anh ta, tôi sẽ gọi điện cho giám đốc nhà máy. Lời đe dọa này rất có hiệu quả. Không lâu sau, chủ nhiệm Lý bước vào, theo sau là Lưu Minh Hiên với vẻ mặt đầy thiếu kiên nhẫn. Lưu Minh Hiên, anh còn là người không hả? Chủ nhiệm Lý thấy bộ dạng như kẻ ăn xin này của Mạnh Tử Hàm, ánh mắt nhìn Lưu Minh Hiên lộ rõ vẻ khinh bỉ. Một cô gái tốt đẹp như vậy, đưa đi chơi mà lại để ra nông nỗi này. Chị Su, người tôi đưa tới rồi đây. Tôi đi trước nhé. Chủ nhiệm Lý, ông đừng đi vội. Tôi sợ ông vừa đi là anh ta càng coi thường công đoàn hơn đấy. Chị Su, tôi và Mạnh Tử Hàm không còn gì để nói nữa. Chạy qua đây một chuyến đúng là lãng phí thời gian. Không có gì để nói sao?
Hồi đó là ai mặt dày mày dạn theo đuổi người ta, lừa người ta đi du lịch, rồi còn bỏ mặc người ta một mình ở Hải Thành, hủy vé máy bay, lấy hết tiền đi. Anh có còn là đàn ông không vậy? Không có chuyện đó đâu, tôi chưa bao giờ theo đuổi cô ta cả. Là cô ta đơn phương đeo bám tôi. Chúng tôi chỉ là bạn bè bình thường thôi. Hơn nữa tôi là nghiên cứu sinh. Cô ta chỉ có bằng tốt nghiệp cấp 3. Làm sao tôi có thể để mắt tới cô ta được chứ? Nói láo, rõ ràng là anh mặt dày mày dạn theo đuổi tôi. Ngày nào cũng viết thư tình, anh có gì ghê gớm chứ? Tiền tiết kiệm không có, nhà cửa cũng không, chỉ có cái bằng cấp sách. Hồi đó tôi mời anh ăn cơm là vì thấy anh tội nghiệp, vì sao toàn là anh chủ động hẹn tôi. Vậy tờ hóa đơn anh liệt kê cho tôi sao lại gọi là danh sách hẹn hò? Lúc hẹn hò thì giả vờ làm đại gia, quay ngoắt đi là đòi tiền. Lúc anh hôn tôi, ông tôi, một nửa nhân viên trong nhà máy đều đã nhìn thấy. Đây cũng là chuyện bạn bè làm sao? Ai thấy chứ? Cô bảo họ đứng ra đây xem nào. Tôi thấy rồi, ngay trên phố thời trang ấy. Giữa thanh thiên bạch nhật mà lôi lôi kéo kéo. Lưu Minh Hiên, tôi xem anh bây giờ còn chối cãi thế nào. Lúc yêu đương thì giả vờ như đại gia, bây giờ lại đến đòi tiền tôi. Sao anh lại có thể trơ trẽn như vậy? Anh có còn là đàn ông không hả? Tôi đòi tiền cô không đúng sao? Chị họ cô là Diệp Linh Thần đã đánh tôi một trận ở Hải Thành, còn tống tôi vào đồn công an. Tôi không tìm cô ta đòi tiền thuốc men là may lắm rồi. Đồ không biết xấu hổ. Tôi sẽ gọi điện cho Diệp Linh Thần ngay bây giờ để đối chất trực tiếp chủ nhiệm xưởng. Một người đàn bà điên bị tạm giam 2 lần như cô, sao xứng với tôi được chứ? Mạnh Tử Hàm lúc đó bị chọc giận, lý trí lập tức sụp đổ, lao lên đánh nhau với Lưu Minh Hiên. Thôi được rồi, đừng cãi nhau nữa. Lưu Minh Hiên đưa người ta ra ngoại tỉnh rồi bỏ mặc không quan tâm, về rồi còn tìm người ta đòi tiền. Chưa kể chuyện anh quấy rối chị họ người ta nữa. Hôm nay anh phải đưa ra một phương án giải quyết cho rõ ràng. Giải quyết cái gì? Chia tay, trả tiền. Lưu Minh Hiên, cái đồ không có lương tâm này, bắt nạt đứa cháu gái đáng thương của tôi à? Nếu nhà máy mà dung túng cho cái loại cặn bã này thì tôi sẽ đi tìm giám đốc nhà máy để làm loạn cho xem. Chị Mạnh, đừng kích động. Nhà máy nhất định sẽ có lời giải thích thỏa đáng. Mọi người muốn bồi thường thế nào? Không thể chia tay được. Anh ta bắt buộc phải cưới tôi. Cưới cô ư? Nằm mơ đi. Nếu anh không chịu cưới tôi, bây giờ tôi sẽ đến đồn công an kiện anh tội. Đến lúc đó công việc của anh không giữ được, mà còn phải ngồi tù mục xương nữa. Anh hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Cưới tôi có lợi hơn hay là ngồi tù có lợi? Chị Su, tôi không có cưỡng bức cô ta. Là cô ta đe dọa tôi. Lưu Minh Hiên, đây không phải lần đầu tiên anh gây chuyện ở công đoàn vì quan hệ nam nữ. Tôi sẽ kiến nghị với ban lãnh đạo, xử lý nghiêm khắc, đưa ra hình cái gì sa thải sao? Không được, các người không được sa thải. Tôi đã làm việc chăm chỉ ở xưởng bao nhiêu năm nay rồi. Không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Ông không thể trơ mắt nhìn người đàn bà điên này vu khống tôi, hủy hoại tiền đồ của tôi được. Tiểu Lưu, chuyện của cậu và Tiểu Mạnh, các đồng chí ở đồn công an đến điều tra, tôi sẽ báo cáo sự việc này đúng như sự thật. Lưu Minh Hiên hoàn toàn hoảng loạn. Anh ta gục đầu suy nghĩ một lát. Tôi cưới Mạnh Tử Hàm. Tử Hàm, trước đây đều do anh không tốt. Em tha thứ cho anh lần này đi. Anh có biết em đã sợ hãi thế nào ở Hải Thành không? 10 ghế cứng 3 ngày 3 đêm vất vả biết bao nhiêu. Em yêu anh như vậy, sao anh lại nỡ lòng nào? Đều là lỗi của anh. Sau này anh sẽ một lòng một dạ với em. Được rồi, sau này phải xem biểu hiện của anh lại làm hòa ngay trước mặt mọi người. Đợi đến khi Diệp Chính Hoa tan làm về nhà, thấy trong phòng khách chất đống mấy kiện hàng. Mạnh Tử Hàm và Mạnh Tuyết Vân đang thu dọn quần áo. Thế này là sao? Sắp chuyển nhà à, ông Diệp? Chúng ta đã làm xong việc lớn. Lưu Minh Hiên đã đồng ý cưới Tiểu Hàm rồi. Tiểu Hàm sẽ chuyển qua đó ở luôn. Dượng, đợi cháu ổn định xong sẽ mời mọi người qua chơi. Mẹ mừng, không cần đâu. Hai vợ chồng bay cứ sống cho tử tế là được rồi. Đừng có gây thêm rắc rối gì nữa là cháu đi đây. Đã trời đất lắm rồi. Sau này có rảnh cháu sẽ lại về thăm mọi người. Đi đi, lần này chuyển đi rồi thì đừng có quay lại nữa. Yên tâm đi. Cho dù Dượng có đến cầu xin cháu cũng sẽ không bao giờ quay lại đây nữa đâu. Dượng tưởng cháu thiết tha cái nơi rách nát này. Khi Diệp Linh Thần nghe được tin này thì đã sắp đến Tết rồi. Linh Linh, trời lạnh thế này, sao cậu lại chạy đến đây? Sắp Tết rồi, đến thăm cậu mà. Có một tin bát quái chấn động đây. Về Mạnh Tử Hàm và Lưu Minh Hiên đấy. Họ làm sao vậy? Mạnh Tử Hàm đã phải chịu khổ cực lớn ở Hải Thành, bị Lưu Minh Hiên vứt bỏ ở đó, vất vả lắm mới về được để ép anh ta cưới mình, tự mình dọn đến nhà anh ta ở. Quá trình khó coi như vậy mà vẫn còn muốn gả. Đúng là tự mình nhảy vào hố phân mà. Bây giờ lại có biến rồi. Lưu Minh Hiên bị nhà máy ghi lỗi lớn, chức phó chủ nhiệm cũng bị bãi nhiệm rồi. Căn hộ dành cho nhân tài cũng không được ở nữa. Hi hi, đáng đời.
Lúc mới dọn vào hai người họ ngày nào cũng cãi nhau đánh nhau. Bây giờ lại đảo ngược rồi. Mạnh Tử Hàm muốn chia tay không đồng ý. Ngày nào cũng bám lấy cô ta cầu xin cô ta đừng đi. Sao Lưu Minh Hiên lại không đồng ý chứ? Anh ta sắp 30 tuổi rồi. Lại là công nhân bình thường. Danh tiếng thì thối nát. Bỏ Mạnh Tử Hàm ra thì ai thèm. Hơn nữa Mạnh Tử Hàm lo hết việc nhà. Anh ta sống sung sướng như ông tướng. Không nỡ bỏ nên lại cãi nhau lên đến công đoàn rồi. Chẳng phải sao, mẹ tớ ngày nào cũng phải đi hòa giải. Bây giờ trạng thái của hai người họ cực kỳ tệ. Lưu Minh Hiên trông già đi 10 tuổi. Mạnh Tử Hàm thì suốt ngày khóc lóc sướt mướt. Họ chưa đăng ký kết hôn mà. Mạnh Tử Hàm muốn chia tay thì cứ trực tiếp dọn đi là được rồi mà. Cô ta còn có ý định khác nữa. Cô ta đòi 2.000 tệ tiền bồi thường thanh xuân. Nói nếu không đưa thì sẽ kiện Lưu Minh Hiên tội kiện cưỡng bức sao? Họ đã chung sống với nhau lâu như vậy rồi. Đồn công an liệu có giải quyết không? Chẳng phải thế sao? Lưu Minh Hiên cũng cứng lắm. Nói là một xu cũng không cho. Vì cô ta muốn kiện thế nào thì kiện. Bây giờ trong nhà máy nhiều người đang đánh cược lắm. Xem ai sẽ thắng ai đây. Tối hôm sau, Diệp Linh Thần đang đi dưới ánh đèn đường lờ mờ. Đột nhiên một bàn tay mạnh bạo chộp Diệp Linh Thần giật bắn mình, theo phản xạ vung nắm đấm tới. Chị họ. Đừng đánh, là em đây. Mạnh Tử Hàm, cô làm cái gì? Chị Su ở công đoàn đã tốn bao nhiêu công sức để giúp Mạnh Tử Hàm đó. Cô ta thì hay rồi. Tôi cứ ngỡ màn kịch hài hước này cuối cùng cũng có thể hạ màn. Không ngờ đêm nay cô ta cứ nhiên lại đột một chộp lấy cánh tay tôi. Tôi liền tung ra một cú đấm trả đũa. Chị họ, em cầu xin chị hãy cứu lấy em. Cái thằng khốn Lưu Minh Hiên đó không cần em nữa rồi. Bây giờ em không còn gì cả. Chuyện của cô không liên quan gì đến tôi hết. Sao lại không liên quan chứ? Chúng ta là chị em họ mà. Chị không thể thấy chết mà không cứu được. Lúc cô cấu kết với Trương Đình Đình để hại tôi, sao không nghĩ đến việc chúng ta là chị em họ đi? Lúc cô vu khống tôi bỏ thuốc, sao không nghĩ tới? Lúc cô chạy đến cổng trường Giang biểu ngữ rêu rao, sao cô không nghĩ tới? Khóc đủ rồi thì biến về đi. Chị họ, em biết lỗi rồi. Em thực sự biết lỗi rồi mà. Chị tha thứ cho em lần này thôi đi. Mạnh Tử Hàm, tôi cảnh cáo cô lần cuối, hãy cút xa tôi ra một chút. Nếu không thì đừng trách tôi không khách sáo. Mạnh Tử Hàm nhìn theo bóng lưng Diệp Linh Thần đi xa dần, hận đến mức nghiến răng nghiến lợi. Cô ta lảo đảo bước đi, biến mất vào trong màn đêm. Cô ta không có nơi nào để đi cả. Trên người chỉ còn lại mấy chục tệ. Cô ta không dám quay về nhà họ Diệp, lang thang trên đường suốt cả một đêm. Khi trời hửng sáng, cô ta thấy mình đang đứng trước cửa một trung tâm thương mại. Bụng đói kêu lên sùng sục, mùi thơm bay ra. Dạ dày cô ta còn thắt lại từng cơn. Cô ta sờ sờ số tiền trong túi áo, chỉ đủ để ăn một bát mì. Nhưng ăn hết bát mì này rồi, ngày mai phải làm sao đây? Một ý nghĩ độc ác lóe lên trong đầu. Cô ta sẽ không để Diệp Linh Thần sống yên ổn. Dù có chết cũng phải kéo cô ta theo cùng. Anh thấy có người để túi xách trên ghế, xoay người đi lấy đồ ăn. Mạnh Tử Hàm như ma xui quỷ khiến tiến lại gần, giơ tay cầm lấy chiếc túi đó. Cô làm gì thế? Tôi không có trộm. Tôi lấy nhầm thôi. Mau báo cảnh sát bắt kẻ trộm. Tôi không có trộm đồ. Cầu xin mọi người đừng báo cảnh sát. Báo cảnh sát là tôi tiêu đời rồi. Cảnh sát nhanh chóng đến nơi, đưa Mạnh Tử Hàm về đồn cảnh sát. Lại là cô, đây là lần thứ mấy rồi? Mạnh Tử Hàm cúi gằm mặt, toàn thân run rẩy. Lần này cô ta phải đối mặt với án tù giam. Khi tin tức truyền đến tai Mạnh Tuyết Vân, bà ấy đang lau bàn trong nhà ăn. Tiểu Vân, chị mau đi xem đi. Nghe nói cháu gái chị lại vào đồn rồi. Lần trộm đồ này nghe nói phải bóc lịch mấy năm đấy. Không thể nào. Từ Hàn đang ở chỗ Lưu Minh Sơn rất tốt mà. Sao có thể phạm tội được? Lên báo cả rồi sao mà không thể chứ? Chị nhìn xem. Miếng dĩa lao trong tay Mạnh Tuyết Vân rơi xuống đất. Sắc mặt trắng bệch, bà ấy loạng choạng chạy khỏi nhà ăn, chạy đi tìm Diệp Chính Hoa. Lão Diệp, có chuyện lớn rồi. Lại chuyện gì nữa? Lão Diệp, Từ Hàm gặp chuyện rồi. Nó trộm đồ bị bắt rồi. Ông nghĩ cách cứu nó với. Cứu nó? Tôi lấy gì mà cứu nó? Tự mình chuốc họa thì trách được ai? Tôi đã không còn quan hệ gì với nó rồi. Sao ông lại nhẫn tâm như thế? Dù sao Từ Hàm cũng là do ông nhìn nó lớn lên mà. Nhìn nó lớn lên? Tôi nhìn nó quậy phá khiến cái nhà này gà bay chó chạy thì có. Sau này chuyện của nó đừng có đến tìm tôi. Ông thật là vô lương tâm. Mạnh Tuyết Vân đứng sững tại chỗ, toàn thân run rẩy. Bà ấy một mình đi đến đồn công an, muốn gặp Mạnh Tử Hàm. Nhưng Mạnh Tử Hàm liên quan đến số tiền khá lớn.
lại còn là kẻ tái phạm, tạm thời không được phép thăm gặp. Mạnh Tuyết Vân lo lắng đến phát bệnh, mắt tối sầm lại, ngất xỉu ngay tại đồn công an. Lúc Diệp Linh Thần nhận được điện thoại, đang đọc sách trong thư viện. Xin hỏi có phải cô Diệp Linh Thần không? Mẹ của cô là bà Mạnh Tuyết Vân bị ngất, đã được đưa vào viện. Cần người nhà đến một chuyến. Bà ấy không phải mẹ tôi, nhưng tôi sẽ đến. Khi cô đến bệnh viện, Mạnh Tuyết Vân đã tỉnh, đang nằm trên giường bệnh, sắc mặt vàng vọt, môi trắng bệch. Thấy Diệp Linh Thần đi vào, nước mắt bà ấy lập tức trào ra. Linh Thần, con đến rồi. Bác sĩ nói sức khỏe của bà rất kém, cần phải nằm viện theo dõi. Linh Thần, con giúp Từ Hàm với. Nó bị bắt vào trong đó rồi, sắp bị kết án rồi. Con quen Cố Cảnh Nhiên đó mà. Anh ta có quan hệ rộng. Có thể nào? Nó trộm đồ bị bắt, là do nó tự làm tự chịu. Con sẽ không giúp nó. Sao con lại nhẫn tâm như thế? Nó là em họ của con mà. Lúc trước khi nó vu khống con bỏ thuốc, sao nó không nghĩ con là chị họ của nó? Lúc nó chạy đến cổng trường dán tờ rơi bôi nhọ con, sao nó không nghĩ đến mẹ từ nhỏ đã thiên vị nó, nuông chiều nó thành ra thế này. Bây giờ nó gặp chuyện, mẹ lại bắt con đi dọn bãi chiến trường sao? Mạnh Tuyết Vân bị nói cho cứng họng, chỉ biết ôm mặt khóc. Ở đây có 3.000 tệ, đủ cho bà nằm viện một thời gian. Tiền viện phí con sẽ thanh toán hết. Bắt chuyện của Mạnh Từ Hàm con sẽ không xen vào. Linh Thần, đây là lần cuối con giúp bà. Sau này bà hãy tự lo cho mình đi. 1 tháng sau khi Mạnh Tuyết Vân xuất viện, bà ấy càng làm việc nỗ lực hơn, thời gian nghỉ ngơi cũng ngày càng ít đi. Ái chà, chị Vân, chị vẫn chưa biết à? Lão nhà chị ấy với cái cô Hoàng nhân viên thời vụ mới đến ấy, thân mật lắm đấy nhé. Trong xưởng nhiều người nhìn thấy lắm rồi. Hai người họ ở nhà ăn nước mắt đưa tình với nhau. Cô nói cái gì? Cô Hoàng nào cơ? Thì cái người tầm 27, 28 tuổi đó, trông cũng trắng trẻo sạch sẽ lắm. Tháng trước tôi còn thấy lão Diệp mua bữa sáng cho cô ta nữa. Cái vẻ ân cần đó cứ như mấy cậu trai trẻ vậy. Chiều hôm đó, Mạnh Tuyết Vân xin nghỉ sớm, chạy đến bên ngoài xưởng của Diệp Chính Hoa chờ đợi. Đúng 5 giờ, Diệp Chính Hoa đi ra. Lúc này có một người phụ nữ trẻ trung xinh đẹp đứng đó, mỉm cười vẫy tay với ông ta. Diệp Chính Hoa dạo bước đi tới. Hai người vừa nói vừa cười đi về phía trước. Mạnh Tuyết Vân nhìn bóng lưng của bọn họ, tay run lên bần bật. Bà ấy nhận ra người phụ nữ đó, lần trước còn từng chào hỏi bà ấy. Lúc đó bà ấy còn thấy cô gái này khá chăm chỉ, miệng lưỡi lại ngọt ngào, giờ nghĩ lại toàn là mỉa mai. Bà ấy không xông lên, mà xoay người đi về nhà, ngồi trong phòng khách trống rỗng. Bà ấy càng nghĩ càng giận, càng nghĩ càng thấy tủi thân. Buổi tối hơn 9 giờ Diệp Chính Hoa mới về. Tối nay ông đi đâu thế? Tăng ca, dạo này trong xưởng bận lắm. Tăng ca cái gì? Chiều nay tôi đã đến xưởng của ông rồi. 5 giờ ông đã đi rồi. Ông đi ăn cơm với cái cô Hoàng đó đúng không? Ông với, tôi không mảy may quan tâm đến lời van xin thảm thiết của Mạnh Từ Hàm. Cứ thế mà bước đi thẳng, bà ta sợ mất mặt không dám về nhà ngoại, lại dám định trộm tiền để kiếm cái ăn. Kết quả bị cảnh sát bế đi luôn, lại một lần nữa vào bóc lịch. Điều khiến tôi bất ngờ hơn là mẹ tôi vì quá uất nghẹn mà phải nhập viện. Tôi để lại tiền viện phí rồi quay lưng bỏ đi. Còn Mạnh Tuyết Vân cuối cùng cũng bắt quả tang chuyện vụng trộm giữa Diệp Chính Hoa và Tiểu Hoàng. Nếu tôi không theo dõi ông thì làm sao biết được những việc tốt ông làm chứ? Diệp Chính Hoa, ông có xứng với tôi không? Tôi đã cùng ông chịu khổ bấy nhiêu năm nay, bây giờ ông lại, thôi đi. Tôi với Tiểu Hoàng chỉ là đồng nghiệp bình thường, ăn cái bữa cơm thì có làm sao? Bà đừng có mà suy diễn lung tung. Đồng nghiệp bình thường mà cả xưởng đều đồn ầm lên rồi, nói hai người ngày nào cũng dính lấy nhau. Ông tưởng tôi mù chắc? Tôi đã bảo là đồng nghiệp bình thường rồi, bà tin hay không tùy. Diệp Chính Hoa không thèm nói gì nữa, bước vào phòng ngủ, giơ một cái đóng sầm cửa lại. Mạnh Tuyết Vân đứng ở phòng khách, khóc lóc nức nở không ra hơi. Những ngày tiếp theo, hai người chiến tranh lạnh. Diệp Chính Hoa không thèm để ý đến bà ta, cũng chẳng thèm ngó ngàng đến Diệp Chính Hoa vẫn ra ngoài và về muộn như thường lệ, có khi còn không về ăn cơm. Mạnh Tuyết Vân không thể chịu đựng thêm được nữa, lại đi tìm chị Vương. Đúng là tan cửa nát nhà mà. Chị Vương, cái cô Tiểu Hoàng đó là hạng người thế nào? Sao lại có thể để mắt đến lão Diệp nhà tôi chứ? Ôi Tiểu Mạnh à, tôi nói thật cho cô biết nhé, cái đứa Tiểu Hoàng đó căn bản chẳng phải hạng tốt lành gì đâu. Nó cặp kè với lão Diệp chẳng qua là vì tiền của ông ta thôi. Lão Diệp bây giờ tuy không còn chức quyền gì, nhưng dù sao cũng có một căn nhà, lại còn có công việc ổn định. Tiểu Hoàng là người từ dưới quê lên,
Chỉ vì muốn tìm một người thành phố để nhập hộ khẩu thôi, nên cô mau đi làm hòa với lão Diệp đi. Đừng tạo cơ hội cho nó nữa. Mạnh Tuyết Vân nghe xong mà lòng nguội lạnh. Bà ta đi tìm Diệp Chính Hoa để nói chuyện rõ ràng. Hai người cãi nhau long trời lở đất ở phòng khách. Diệp Chính Hoa, ông rốt cuộc muốn thế nào? Ông muốn cái con hồ ly tinh đó, hay là muốn cái gia đình này? Cái cô Tiểu Hoàng đó chỉ muốn tiền của ông thôi. Vớ vẩn, Tiểu Hoàng đối với tôi là thật lòng, tôi đối với Tiểu Hoàng cũng vậy. Nể tình tôi đã nuôi bà bao nhiêu năm nay, hết tình còn nghĩa, chia tay em đẹp đi. Ông nói cái gì? Tôi nói ly hôn, không sống nổi nữa rồi. Ly hôn rồi tốt cho cả bà lẫn tôi. Diệp Chính Hoa, ông đồ không có lương tâm. Tôi đã theo ông bao nhiêu năm trời, mà giờ ông lại đòi ly hôn vì cái loại hồ ly tinh đó sao? Không liên quan gì đến Tiểu Hoàng hết. Giữa chúng ta vốn đã có vấn đề từ lâu rồi. Trong lòng bà chỉ có Mạnh Từ Hàm. Có bao giờ bà thật sự quan tâm đến tôi không? Thỏa thuận ly hôn tôi viết xong rồi. Bà xem đi, nhà thuộc về tôi, tiền tiết kiệm chia đôi, hai đứa con trai theo tôi. Mạnh Tuyết Vân nhìn tờ giấy đó, cả người run rẩy. Bà ta cầm bút lên, tay run bần bật ký tên vào. Ly hôn thì ly hôn, ông đừng có mà hối hận. Diệp Chính Hoa không nói gì, cất kỹ tờ thỏa thuận, quay người bước vào phòng ngủ. Ngày hôm sau hai người đến cục dân chính làm thủ tục. Lúc đi ra không ai thèm liếc nhìn ai lấy một cái. Mạnh Tuyết Vân dọn ra khỏi nhà họ Diệp. Bà ta thuê một căn phòng nhỏ, một tháng 150 tệ, vừa nhỏ vừa ẩm thấp. Bà ta dọn cả đồ đạc của Mạnh Từ Hàm qua đó, nghĩ rằng đợi nó ra tù sẽ có chỗ để ở. Còn ở phía bên kia, Diệp Chính Hoa tưởng mình đã được giải thoát, hớn hở đi tìm Tiểu Hoàng. Tiểu Hoàng ơi, anh ly hôn với mụ vợ già đó rồi, giờ anh độc thân rồi nhé, em xem hai đứa mình có phải là... Tiểu Hoàng, anh ta là ai vậy? Thầy Diệp, ông nói với tôi chuyện này làm gì? Tôi với ông chỉ là quan hệ đồng nghiệp thôi. Ông đừng có mà mơ mộng hão huyền. Không phải em có ý với anh sao? Tôi có ý với ông á. Thầy Diệp, ông đừng có đùa nữa. Ông bao nhiêu tuổi rồi chứ? Tôi tìm đối tượng, dù sao cũng phải tìm người trẻ trung một chút chứ. Không phải em vẫn luôn đối với anh, đó là do ông tự đa tình thôi. Tôi thấy ông thui thủi một mình tội nghiệp, nên mới nói với ông vài câu. Ông lại tưởng thật là tôi thích ông à? Ông cũng nên soi gương lại xem mình là ai đi. Diệp Chính Hoa đứng sững tại chỗ, cả người như bị sét đánh ngang tai. Lúc này ông ta mới hiểu ra, Tiểu Hoàng chưa bao giờ thích ông ta cả, chỉ là vì tiền thôi. Mà bây giờ cô ta đã tìm được người giàu hơn, còn ông ta lại coi sự lịch thiệp đó thành tình yêu. Chuyện này nhanh chóng đồn khắp xưởng. Mọi người đều coi ông ta là trò cười, nói ông ta là đúa mốc mà đòi tròi mâm son. Diệp Chính Hoa không thể ở lại xưởng được nữa, chủ động xin chuyển đến một phân xưởng xa xôi nhất. Ngày nào cũng đi sớm về khuya, cố gắng tránh né đám đông. Về đến nhà, căn nhà trống hùa trống hoác chỉ có mình ông ta. Ông ta ngồi trên sofa mở tivi lên, mở tiếng thật lớn, chỉ vì muốn nghe chút âm thanh cho đỡ. Trên bàn trà đặt nửa chai rượu trắng. Ông ta cầm chai rượu lên ngửa cổ uống một ngụm lớn. Cả đời này sao lại ra nông nỗi này chứ? Tôi cũng không ngờ được rằng bố mẹ lại đi đến bước đường ly hôn. Bố vừa làm xong thủ tục đã hớn hở đi tìm Tiểu Hoàng, ngược lại còn bị đối phương làm nhục và trêu đùa trước mặt mọi người, trở thành trò cười cho cả xưởng. Giờ đây chỉ còn mình ông ta giữ căn nhà trống vắng, mượn rượu giải sầu, hối hận vì quãng thời gian nực cười đến cực điểm này của mình. Vụ án của Mạnh Từ Hàm đã ra tòa, số tiền trộm cắp của cô ta khá lớn, lại còn là kẻ tái phạm nên bị tuyên án 3 năm tù có thời hạn. Tại tòa cô ta khóc lóc thảm thiết, hét lên đòi kháng cáo, nhưng chẳng có ai giúp cô ta cả. Tiểu Hàm ơi, cô xin lỗi con. Lúc Mạnh Từ Hàm bị đưa đi, ngoảnh đầu lại nhìn một cái, trong ánh mắt tràn ngập sự oán hận. Mạnh Từ Hàm bị đưa vào trại giam. Chị họ, em biết mình không xứng đáng cầu xin chị tha thứ, nhưng em thật sự biết lỗi rồi. Chị có thể đến thăm em được không? Ở đây em chẳng có một ai cả, em cô đơn lắm. Bức thư gửi đi như đá chìm đáy bể. Cô ta đợi 2 tháng trời mà không nhận được bất kỳ hồi âm nào. Thế là cô ta lại viết thư cho Mạnh Tuyết Vân. Cô ơi, cô đến thăm con đi, con nhớ cô lắm. Mạnh Tuyết Vân nhận được thư thì khóc suốt cả đêm. Bà ta đi tìm Diệp Chính Hoa để mượn tiền. Diệp Chính Hoa còn chẳng thèm mở cửa. Lão Diệp, là tôi đây, Tuyết Vân đây mà. Chúng ta ly hôn rồi, bà đừng đến tìm tôi nữa. Chuyện của Mạnh Từ Hàm không liên quan gì đến tôi hết. Sức khỏe của Mạnh Tuyết Vân ngày càng tệ đi. Bà ta vốn đã bị bệnh gan, cộng thêm thời gian này lao lực và đau lòng quá độ, bệnh tình chuyển biến xấu nhanh chóng. Tiểu Mạnh, cô nên đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe đi. Sức khỏe là quan trọng nhất. Không có tiền thì đi bệnh viện làm gì? Mạnh Tuyết Vân lại một lần nữa được đưa vào bệnh viện. Bác sĩ nói là xơ gan giai đoạn cuối, cần phải nhập viện vi trị. Bà ta không có tiền tiết kiệm, không có nhà cửa, chẳng có cái gì cả. Bà ta nằm trên giường bệnh nhìn lên trần nhà, nước mắt không tự chủ được mà lăn dài. Y tá hỏi bà ta có người nhà không. Bà ta do dự hồi lâu mới đọc ra cái tên Diệp Linh Thần.
Diệp Linh Thần khi nhận được điện thoại, lập tức chạy đến bệnh viện. Linh Thần, con đến rồi à? Bác sĩ nói mẹ cần phải nhập viện vi trị. Linh Thần, mẹ biết mẹ sai rồi. Trước kia là mẹ Vi quá hồ đồ, luôn thiên vi tiểu hàm, để con phải chịu ấm ức. Mẹ xin lỗi con. Thôi, chuyện đã qua rồi thì đừng nhắc lại nữa. Mẹ lo mà dưỡng bệnh đi, tiền viện phí con sẽ lo. Linh Thần, con đúng là một đứa trẻ ngoan, là mẹ không có phúc phận. Nhưng con sẽ không tha thứ cho mẹ đâu. Có những tổn thương, không phải chỉ một câu xin lỗi là có thể xóa sạch được. Con đến đây là vì nể tình mẹ đã nuôi nấng con vài năm. Chỉ thế thôi. Ha ha ha. Diệp Linh Thần đi đóng tiền viện phí, lại để lại một ít tiền sinh hoạt, rồi rời đi. Mạnh Tuyết Vân nằm một mình trên giường bệnh, trong lòng cảm thấy vô cùng thê lương. Bà ta nhớ lại dáng vẻ của Diệp Linh Thần lúc còn nhỏ. Thời gian trôi qua thật nhanh, thoáng cái đã đến lúc Diệp Linh Thần tốt nghiệp. Diệp Linh Thần dựa vào kiến thức học được và số tiền tiết kiệm, mở một công ty nhỏ. Linh Thần, tớ thật sự mừng cho cậu. Cậu là người thành đạt nhất trong số chúng ta đấy. Thành đạt gì chứ? Chỉ là may mắn thôi. May mắn cũng là một phần của thực lực mà. Nào, cạn ly vi trường đại học của chúng ta. Anh Cố này, Linh Thần đều tốt nghiệp rồi, anh vẫn chưa có biểu hiện gì sao? Lâm Lâm, không được nói lung tung. Sẽ có mà, anh nhất định sẽ cho Linh Thần một câu trả lời thỏa đáng. Sau khi ăn xong và chia tay nhau, Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên cùng nhau đi về nhà. Linh Thần, có chuyện gì vậy? Anh Cố, Linh Thần, gả cho anh nhé. Được, Cố Cảnh Nhiên đeo nhẫn vào tay cô ấy. Đứng dậy ôm cô ấy vào lòng. Đám cưới được định vào mùa thu. Diệp Linh Thần chỉ mời vài người bạn thân và người nhà của Cố Cảnh Nhiên. Linh Thần, tớ đã bảo hai người sẽ thành đôi mà. Tớ chính là bà Mai của hai người đấy. Hôm nay nhất định phải ngồi mâm bà Mai nhé. Được, nhất định để cậu ngồi. Linh Thần, cậu nhất định phải hạnh phúc đấy. Tớ sẽ hạnh phúc, cậu cũng phải hạnh phúc nhé. Linh Thần, sau này con chính là người một nhà với chúng ta rồi. Cảnh Nhiên mà dám bắt nạt con cứ bảo mẹ sẽ không tha cho nó đâu. Di ơi, anh ấy đối xử với con rất tốt, vẫn còn gọi là gì sao? Đến lúc đổi cách xưng hô rồi. Ba mẹ ạ. Ngoan lắm, trong đám cưới, Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc cũng đến. Hai anh em nhìn thấy chị mình mặc váy cưới, mắt đều đỏ hoe. Chị ơi, chị đẹp quá. Hai đứa cũng phải chăm chỉ học hành đấy, tương lai tìm một công việc thật tốt. Chị yên tâm đi, chúng em nhất định sẽ không làm chị thất vọng đâu. Sau khi đám cưới kết thúc, Diệp Linh Thần và Cố Cảnh Nhiên đi hưởng tuần trăng mật. Họ đi đến bờ biển, ngay ngày ngắm bình minh và hoàng hôn, cuộc sống trôi qua giản đơn mà hạnh phúc. Ở phía bên kia, Mạnh Tuyết Vân đã nằm viện được 3 tháng. Y tá nói với bà ta, có người đến thăm bà ta kìa. Mạnh Tuyết Vân cứ ngỡ là Diệp Linh Thần, ánh mắt bỗng chốc sáng rực lên, nhưng người bước vào lại là Diệp Chính Hoa. Diệp Chính Hoa đứng bên giường nhìn bà ta, im lặng hồi lâu. Mạnh Tuyết Vân cũng nhìn ông ta, cả hai đều không nói lời nào. Bà vẫn khỏe chứ? Ông đến để xem trò cười của tôi à? Không, tôi chỉ muốn đến thăm bà thôi. Mạnh Tuyết Vân nhìn mái tóc bạc trắng của ông ta, trong lòng không biết là vi vị gì. Người đàn ông này, bà ta đã yêu nửa đời người, cũng đã hận nửa đời người, đến cuối cùng cũng chỉ là một kẻ đáng thương. Lão Diệp này, ông nói xem cả đời này chúng ta sao lại sống thành ra thế này. Vài ngày sau, Mạnh Tuyết Vân đã ra đi. Diệp Linh Thần khi nhận được tin, đang làm việc ở công ty. Cô đặt điện thoại xuống, im lặng rất lâu. Hậu sự của mẹ cứ để con chi tiền lo liệu. Tang lễ diễn ra rất đơn giản, người đến không nhiều. Diệp Linh Thần đứng trước mộ, nhìn tấm ảnh của Mạnh Tuyết Vân trên bia mộ, trong lòng không biết là cảm giác gì. Cô không còn hận Mạnh Tuyết Vân nữa, nhưng cũng không yêu bà ta, người này đã từng là mẹ của cô, sau đó lại trở thành người lạ. Giờ đây bà ấy đã ra đi rồi, mọi chuyện đều kết thúc rồi. Mạnh Tử Hàm ở trong tù, nghe tin Mạnh Tuyết Vân qua đời, khóc lóc thảm thiết. Đừng đi mà, cô đã ra đi rồi, con còn chưa được gặp mặt cô lần cuối. Em biết em không xứng đáng cầu xin chị tha thứ, nhưng chị có thể đến thăm em một lần được không? Ở đây em chẳng có lấy một người thân, em cô đơn quá. Diệp Linh Thần đọc xong thư thì im lặng hồi lâu. Vợ ơi, em có muốn đi thăm cô ta một chút không? Không đi nữa, em không hận cô ta, cũng sẽ không tha thứ cho cô ta. Cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. May mắn là em đã gặp được anh. Anh cũng rất vui vì được gặp em. Mạnh Tử Hàm đợi suốt 3 tháng, không nhận được bất kỳ hồi âm nào. Cô ta cuối cùng cũng hiểu ra, Diệp Linh Thần sẽ vĩnh viễn không tha thứ cho cô ta, cũng sẽ vĩnh viễn không đến thăm cô ta. Cô ta ngồi trong phòng giam, nhìn bầu trời ngoài khung cửa sắt, cuối cùng không kìm được mà khóc nức nở.